happen. Very survivor sided, and hunters have basically kind of have to play goalie at this point, play defender, play the tie game, not to give the survivors, because the survivors have been the ones to get a lot of points lately in the tournaments like IJL and IVL. So who knows? Maybe Southeast Asia is going to change things up. Yeah, for sure. And right now you can also see another character that has been making its appearance a lot in the Southeast Asia scene. Not just Southeast Asia scene as well, but this is the Enchantress we are seeing. A lot being picked simply to counter Pollen, just proving to be a very efficient harasser / support. So a lot of these new metas emerging, and we're seeing a lot of different picks here going on in and out. I just have to say, who do you look forward to looking the most? The most unexpected one, you want to say? Oh, I mean, I've been watching some IJL. I mean, I want to see some wildlings come out, but you know, I gotta show my love for some Enchantress there. But with ZT though, I mean, when we were watching the tournaments, right? Both of them went to the grand finals in IVL. Ok, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng mọi người đến với ngày thi đấu đầu tiên vòng sơ loại của IBC 2022 khu vực Đông Nam Á. Một năm đã trôi qua và IBC chúng ta đến với năm 2022. Đây là kỳ IBC có lẽ là thứ 3 hay thứ 4 gì đó, thứ 3 hay sao ấy, của khu vực Đông Nam Á chúng ta. Và 2020 quán quân là OSM, 2021 quán quân là GS, và đây năm nay 2022 chúng ta sẽ lại làm một cuộc đua mới, một hành trình mới cho các đội của khu vực Đông Nam Á họ có thể vươn lên vị trí đứng đầu khu vực. Và hôm nay là ngày vòng gọi là vòng sơ loại. Các bạn phải hiểu là cái luật thi đấu của IBC nó sẽ có một cái vòng sơ loại như thế này, là vòng mà họ chọn ra 12 đội để đến với cái vòng bảng. Đấy là cái vòng thi đấu tiếp theo. Thì trong 16 đội tiến vào thi đấu của cái vòng sơ loại này thì sẽ chọn ra 12 đội, sẽ có 4 đội bị loại. Ok, thì 12 đội tiến vào vòng trong. Thì tuyển chọn như thế nào? Đầu tiên là IBC họ sẽ có 8 bảng đấu. Đấy, 8 bảng đấu, mỗi bảng sẽ chọn ra một cái đội chiến thắng và tiến vào vòng bảng. Sau đó 4 đội nữa sẽ được lựa chọn từ 8 đội thua. Đấy, 8 đội thắng là vào đúng không? 8 đội thua sẽ đấu thêm một vòng nữa, gọi là vòng wild card, để họ chọn ra thêm một đội, 4 đội để có thể tiến vào vòng bảng, tổng cộng là 12. Rồi. Và ngày thi đấu sơ loại đầu tiên này chúng ta sẽ có 4 cặp đấu. Cặp đấu đầu tiên là của team ZT02 đối đầu với team Riffernoon. Không biết vì sao năm nay mà team của Riffernoon lại đặt lên luôn tên là Riffernoon đấy. Đấy là cặp thi đấu của bảng A. Bảng B sẽ là cặp đấu của team GS, đương kim vô địch của IBC, đối đầu với một team mới, đó là team SKG. Tôi không có thông tin gì về team này cả. Và cặp đấu thứ ba là của một team Việt Nam, một team đó là team Sugar, đối đầu với một đại diện gọi là cũng khá là nổi tiếng ở khu vực Đông Nam Á, đó là Noi. Đấy, và cặp đấu cuối cùng là cặp đấu của một team cũng là của Việt Nam luôn, team LUV đối đầu với team Rename, và bây giờ thì đổi tên thành team Ryu. Ok, và chúng ta sẽ đến với cặp đấu đầu tiên, cặp đấu của team ZT đối đầu với team Riffernoon. Chắc là để tôi move cái cam ra chỗ khác nha, che mất một số. Không biết là bây giờ để cam ở đây thì có bị vấn đề gì trong trận không? Chắc là không đâu nhỉ? Chắc là không vướng cái gì trong trận đâu. Đây, để cam ở đây chắc không vướng cái gì đâu các bạn nhỉ? Rồi, cái màn hình ban pick này là của IBC năm ngoái bên Nhật mọi người nhé. Cái màn hình ban pick các bạn đang được xem đây là màn hình ban pick năm ngoái, là IBC 2021 của bên Nhật. Nói chung là chúng ta dùng lại đồ cũng khá là xịn, bởi vì bên Nhật thiết kế cái này khá là đẹp luôn. Rồi, Korodak sẽ là Hunter ra trận của bên phía Riffernoon. Anh ta cấm đi đó là nữ chủ tế, lính đánh thuê và đánh bóng ở trong cái round đấu đầu tiên này. Map thi đấu ở đâu ta? Map thi đấu kia là phố người Hoa, đúng không? Phố người Hoa mà cấm nữ chủ tế, lính đánh thuê và đánh bóng. Thế là product này có thể là muốn đánh gala hoặc bonbon.
Tiên tri cùng với tiền đạo là hai lựa chọn đầu tiên mà bên phía ZT đưa ra. Tiếp đó là diễn viên tạp kỹ. Đây đều là những lựa chọn cay mạnh. Và cuối cùng khi đánh bóng bị cấm thì ZT sẽ đưa ra lựa chọn nào đây? Ủa, cái lựa chọn cuối rồi, nhà côn trùng học. Thế thì tiên tri cho Bagua. Tiên tri cho Bagua. Tiền đạo có lẽ sẽ dành cho vị trí Uga, Shadow, Rus. Shadow thì có lẽ sẽ đánh nhà côn trùng học. Tôi tin anh ta sẽ đánh nhà côn trùng học. Shadow thì đã thi đấu khoảng một năm trở lại, một năm trước đó rồi. Trong IBC 2021 anh ta đánh cho BL. Và thật ra cái vòng loại khu vực của Đông Nam Á và The Show A5 thì Shadow cũng đánh cho BL luôn. Và bây giờ thì team của anh ta có lẽ đã đủ tuổi đánh hết rồi. Trước đó Shadow không tham gia, Shadow đánh ở cho BL có lẽ là do team của anh ta chưa đủ tuổi các bạn ạ. Team của anh ta chưa đủ tuổi để thi đấu. Rồi, Polun mới là lựa chọn mà Korodak đưa ra. Thả cho đối phương cả tiền đạo lẫn tiên tri nhưng mà lại đánh Polun thế này thì Korodak chắc là định chấp kèo à? Tôi nói thật với các bạn luôn là thả con tiền đạo và con tiên tri ra, hai lựa chọn khắc chế mạnh nhất của Polun. Sau đó đánh cái kèo này, thế thì bây giờ đánh cái con Polun này thì bây giờ gọi là chấp kèo bên kia. Định chấp kèo bên kia à? ZT là team mạnh nhất ở khu vực Đông Nam Á thì hiện tại, mạnh hơn cả GH, cả GS đương kim vô địch. Vì họ đã đánh bại GS trong một giải đấu gần đây. Đó là giải đấu IVA của Nelomelo tổ chức. Thì họ đánh bại GS trong một cặp đấu BO5. Và điều đó khẳng định cái vị thế đứng số 1 khu vực hiện tại. Một năm trước có thể là GS đang là đội đứng đầu. Nhưng mà một năm qua đi, thế lực mới đã tới. Và đó chính là Zeo2. Họ chiến thắng GS trong một cặp BO5 trong một giải đấu khác. Và việc mà họ có thể chiến thắng luôn cái IBC lần này là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Đây là một tập hợp những tài năng trẻ các bạn ạ. Đây là một tập hợp những tài năng trẻ. Rồi Kuga sẽ là người đánh tạp kỹ, Shadow đánh nhà côn trùng học, Yus sẽ đánh tiền đạo và cuối cùng là Bagua. Tôi cũng không biết tên anh ta đặt như thế nào, đặt như thế thì côn như thế nào cho đúng, nhưng mà tôi sẽ gọi là Bagua đi. Đó là tiên tri, nó sử dụng tiên tri đối đầu với Korodak sử dụng một con Polun, một kèo chấp đến từ Korodak. Một kèo cực kỳ chấp đến từ Korodak. Polun thả tiền đạo và tiên tri. Ones and twos, pressing the ones and twos and buttons also there, voices in our head. And also, yeah, give some love to each and every person that's in the chat right now. We're about to head in our first DO1 IVC. Bagua đấy là Mic à? Ok em. Trận đấu sẽ được bắt đầu với Polun của Korodak. Anh ta lăn về đây. Rồi. Đây là MX chứ đâu có phải là... rồi, Kuga là MX đúng không? Người cầm tạp kỹ. Có vẻ một tình huống lấy gai đầu tốt đến từ vị trí của Korodak và lấy luôn được máu của MX luôn rồi. Vừa mới vào game thôi mà đã có luôn một tình huống lấy được máu, lấy được hẳn 0,75 máu của MX. Và bây giờ chìa kiếm ra để làm gì đây? Chìa kiếm quá sớm, chưa lấy được gai thứ hai. Và bên không biết là bên kia họ có thể sổ cái bảng ra cho chúng ta nhìn được không nhỉ? Tự nhiên đang đuổi người lại nhảy sang ông Shadow để làm gì không biết nữa. Trời ơi, bên kia làm cái gì thế này? Bên ban tổ chức làm gì này? Cho tôi màn hình của Hunter chứ. Ủa, hạ gục MX rồi kìa. Bắt người sớm này, 2 máy 50, một máy 25% cho ZT. Tầm này là bắt người quá sớm luôn rồi. Có lẽ chuyển màn hình sang đây là để chỉnh màn hình bên Hunter thôi. Rồi bây giờ thì lại màn hình sang nhà côn trùng học. Tôi cũng không hiểu là đang xem cái gì nữa. Bên ban tổ chức làm này. Một cái cam của tôi sang đây. Hợp lý. Ok rồi đúng không các bạn? Không bị che bất cứ cái gì đúng không? Và có vẻ như là bên trọng tài cũng không biết rằng cái chế độ ban pick mới nó đã có cái tiến độ máy ở bên trong mà không cần phải, và bạn thì không cần phải các bạn thì sẽ không cần phải có cái thanh tiến độ kia nữa. Họ làm ra hơi thừa. Thôi không sao. Chúng ta đã được xem những màn decode rất ấn tượng đến từ Bagua. Anh ta decode cực kỳ nhanh với nhân vật tiên tri. Cứ thế là giải máy thôi mà chưa có cái hiệu chuẩn là không. Chúng ta cũng không nhìn được là có hiệu chuẩn hay không. Máy của Bagua bây giờ đang được đập tốc độ khá là nhanh. Chúng ta được nhìn những động tác đập máy cực kỳ điêu luyện của nhân vật nhà tiên tri. Và đây rồi, cuối cùng là cũng được sang màn hình của Hunter.
Và chúng ta sẽ không phải xem những tình huống đập máy điêu luyện của Bagua nữa, mà sẽ được xem những tình huống lái Polun của Korodak. Anh ta đã bị đối phương giải cứu một lần rồi, và bây giờ thì sao? MX đang cai tốt, MX đang cai tốt. Anh ta ra ghế lần 1 và sau đó có một cái cửa sổ cho mình để cai. Ciphers still remaining. We do see that the forward is just in that area, like you said, Nell, just to provide a little bit of harassment and support. Also, the bees. 3 máy còn lại được đập rất nhanh và có vẻ như Korodak không làm gì được đối phương. Đây rồi, từ từ cơ hội lấy gai đây, cơ hội lấy gai MX. 2 gai đây rồi, húc đến từ Just, giật gai hạ gục được MX và giữ được cho mình cái phấn khích không cần dùng đến. Mờ quá ta, mẹ 1060 rồi mà, 060 rồi mà mờ quá ta. Đây có chất lượng của ấy rồi, chất lượng của cái stream bên Thái rồi. Mờ vãi đái luôn các bạn ạ. Cái này không phải do tôi đâu, đây là do bên Thái á. Tôi đang để 1080 những bạn xem luôn rồi đấy. Rồi 2 gai trên người của Just sẽ xách được người, Căn bản pha này là không thể hút được, nhưng thời gian cai 2 của MX nó đủ rồi. Thời gian cai 2 của MX là đủ và Just chỉ cần cứu được thêm một lần nữa thôi. Anh ta đang bị soi luôn, hơi đen cho Just một chút. Đây là anh ta bị soi trong tình huống này. Hunter giật gai không thành công. Trời ơi. Này là do chất lượng của bên stream giải ấy, chứ không phải là do tôi đâu. Tôi để 1080 các bạn ạ. Đổi dạng. Có gai húc bóng đến, bật phấn kích lên đến từ Korodak. Cháp được đặt dưới chân, đấm gục được Just rồi, nhưng mà tiên tri trong tay Bagua cứu được người. Ông đang đẩy Korodak đi rất xa và bây giờ MX sẽ phải cố gắng cai khi mà chỉ có một người đập máy thôi. Cái máy ở đây 60%. Tiên tri là người xử lý chiếc máy này. Muốn cam máy luôn đến từ vị trí Korodak. Anh ta đổi dạng rồi, 2 gai trên người của Bagua. Korodak xách tiền đạo lên không? Anh ta không xách tiền đạo, anh ta muốn đuổi vào tiên tri rồi. Cháp sẽ được quăng ra. Bagua, anh ta gục mất rồi. Vậy là Just sẽ có thời gian để tự dậy và một máy cuối cho bên phía ZT mà tôi Shadow vừa hoàn thành xong máy của anh ta và có thể đi bốc máy mới hoặc là di chuyển đi cứu trong tình huống này. Từ từ nha, Just có bóng, húc vào cứu luôn thì sao? Không, anh ta sẽ đập máy. Cái máy này không thể cố được, máy mới 60% thôi. Cố giờ này là quá nguy hiểm. Cố máy giờ này là quá nguy hiểm. Cái Cháp không chặn được đường ra vào rồi và Just sẽ đâm bóng đi. Anh ta đã mất tự dậy. Hunter biết điều đó và nhảy xuống không thể nào đánh trúng của đối phương. Từ vị trí Korodak đấm trượt, bắt đầu đối phương đâm bóng đi. Tiếp tục là một đánh xuyên ván nhưng không thành công. Và bây giờ ZT họ có người bốc máy mới rồi. ZT có người bốc máy mới và máy cũ này vẫn đang có 2 thành viên của ZT áp lực vào. Bagua đang có cơ hội để hit cú. Tiền đạo đang tự gỡ gai, anh ta không còn bao nhiêu lượng bóng nữa. Just sẽ bị nhắm đến trong tình huống này. 2 gai trên người, giật một cái và sau đó quay trở lại máy. Nhưng máy mới đang được đập đến 50% cho ZT. 50% máy rồi. Bây giờ Korodak đổi dạng. Ok, anh ta lăn sang MX. MX còn bóng đỏ nhá. Tầm mày chơi được, còn bóng đỏ tầm mày chơi được. Một gai. Chưa có tỏa gai cho vị trí Korodak. Chưa có tỏa gai. 3 máy luôn rồi. Rồi lăn đi một cái là máy xong luôn. MX ngồi ghế lần cuối. Ok, Korodak quả này toang rồi. Anh ta nhắm sang, anh ta lại muốn kiểm soát trận đấu. Có mắt đỏ dành cho vị trí Korodak, vậy là không có đổi phép. 9 giờ không mắt đỏ. À xin lỗi, 9 giờ không đổi phép chứ. Một gai trên người của Bagua, anh ta lướt né tỏa gai của đối phương. Nhưng mà Hunter mắt đỏ mà, bạn lướt né tỏa gai làm cái gì đâu. Một gai hay 2 gai hay 3 gai thì cũng một hit chết. Hunter cầm mắt đỏ mà, Bagua sẽ gục, anh ta đang tự dậy. Đây là một thành viên chưa hề mất tự dậy của bên phía ZT. Korodak đang muốn trận đấu này đến kết quả hòa khi mà liên tục muốn đuổi vào các thành viên khác nhau và không treo người. Cháp không tốt. Tiền đạo của Just đang làm rất ổn. Bên kia Bagua tự dậy rồi. Bây giờ mà không giữ được một người nào là có khi thua 4 này. Đấm được, có Tero Sóc và đây là một tình huống bò qua ván của Just. And now it seems like they might have to actually go for a windowed area because the wheel is back in motion. And Shadow and the Seer moving away from that exit gate. Now he spots out Shadow. This is going to be so important. One exit gate is only at 36%. Có gai trên người của Shadow. 2 gai. Vẫn đang muốn kiểm soát trận đấu này. Cổng chưa được mở cho ZT. Shadow gục rồi. Biết đối phương có 12. Korodak biết đối phương có nhánh 12. Anh ta câu cho Shadow lướt 12 xong rồi mới đấm đòn đánh ra và vẫn đấm trúng trong tình huống này. Bên kia Just mất tự dậy rồi, Shadow bị treo.
Zeti chưa xong đâu. Zeti chưa xong đâu. Hunter có thể đổi dạng và lăn kịp đến khu vực mà hai thành viên của Zeti đang hồi máu cho nhau. MX bị soi. MX bị soi, anh ta lên khu vực khách sạn. Crodax không nên nhắm vào MX, anh ta nên nhắm vào cổng. Bagua đang ở đây. Bagua mất tự dậy rồi, nhưng anh ta là một tiên tri và hoàn toàn có khả năng có cú trong tình huống này. Crodax không biết được đối phương có cú hay không, anh ta lăn về ghế của Shadow. Just đang vòng đến. Just đang vòng đến ghế, không, anh ta đã vòng đến cổng. Cổng trước xong rồi. MX đang ở đây. Một gai, hai gai MX. Chắp chính xác là MX đi luôn. MX còn banh, anh ta nhảy banh rồi. Thôi, bật phấn khích đi qua quả bóng. Đi qua quả bóng đỏ của đối phương. Chắp chính xác, MX gục, MX ngồi ghế lần cuối. MX ngồi ghế lần cuối. Treo luôn không? Crodax đổi dạng. Anh ta lùa sang Bagua. Bagua chỉ có nửa máu thôi, anh ta có một con cú. Anh ta có thể câu giờ cho đồng đội của mình. Rồi, đi. Từ từ nhá. Không được rồi. Thoát 3 cho bên phía Zeti. Bên kia cổng đang được mở. Hunter không kịp can thiệp rồi. Đây sẽ là một trận đấu thoát 3 cho Zeti. Bất lợi ngay ở round đấu đầu tiên cho bên phía Rifanun. Casualty for ZT, but again, what a great start to game number one first half, Posh. That was absolutely incredible. I don't think the ZT has disappointed. And also Crocoduck, you have to give it Cái này đánh cái server thường các bạn đấy. actually a tie. That I want to highlight the discipline he had, right? He didn't really fully commit. Này đang đánh cái server thường. Có nhánh 12 rồi. And he was Được sử dụng nhánh 12, không được sử dụng giáo sư, không được sử dụng tiểu thuyết gia. Ok chưa các bạn? Đánh nhá. Of everyone there really bought so much time for all the ciphers to be primed. So I'm gonna throw it to you, Nell. Any highlights that you want to talk about? Because there's a lot in that match. Yeah, but first I'm just gonna start off by saying that Crocoduck has done an amazing job simply through the band face. Mà xem đau mắt quá các bạn ạ. Thật, xem đau mắt. Đau mắt. Xem giải mà xem 1080 mà xem đau mắt quá. But not as much success because there's excitement on Crocoduck. The highlights though, the 3-point shoots there and getting the trap, forcing the forward to vault back and getting that terror shock. I have to say that's one of the like landing. Hình như là Crocoduck này là The Last Human hay sao ấy các bạn ạ. Crocoduck này là The Last Human hay sao ấy. When it came to the highlights, I mean, just MX is just beautiful when it comes to his kiting ability. I would say even though the screens were a little well, it wasn't really focusing on the rescue. It would be the forward's rescue on that seer because that was so close. If it was a microsecond later, the MX would have been out of there. So it's just the timing. I would say the rotations of ZT and the way they're able to move as one unit makes it a tough night for anyone. And honestly, Crocoduck, one of the best out there to do it. Các bạn ạ, 2 giờ chiều mới đánh giải này và đây là một cái server thường là nó không thể tránh được những cái việc lag, disconnect các kiểu con là điều. Thế nên là tôi cứ phải nói trước cho các bạn là chuẩn bị sẵn cho mình một cái đệm êm, xong rồi một ít đồ ăn, không phải một ít đâu, rất nhiều đồ ăn bởi vì nó có thể kéo dài đến 12 giờ đêm như năm ngoái chẳng hạn, thậm chí là nhiều hơn 12 giờ đêm. Thế nên hãy cố gắng nhá, hãy cố gắng chuẩn bị cho mình nếu mà các bạn muốn xem hết cái giải IBCC ngày hôm nay và ngày mai luôn thì các bạn nên chuẩn bị cho mình những đồ đạc như tôi bảo, chăn ấm nệm êm gì đó, xong rồi rất nhiều đồ ăn nữa không? Các bạn nằm một mạch các bạn mẹ 10 tiếng đồng hồ luôn á. Đây tôi update luật đánh ở IBC cho các bạn nhé, là tất cả các nhân vật đều được sử dụng trừ giáo sư cùng với tiểu thuyết gia, được chưa? Sau đó là nhánh 12, nhánh khóa máy, nhánh 9 chống đẩy lui và làm chậm cũng đã được update, cũng được sử dụng một cách bình thường. Chứ vậy không dùng bình thường thì làm sao mà người ta đánh được, đúng không? Coi đến 12 giờ xong coi điểm luôn à. Cảm ơn em nhé, cảm ơn Huy nhá. Team mình ngày mai đánh, thì mình có lịch đánh vào ngày mai. Thì mình đánh với team Icon. Nói chung là vừa mới chỉ là cái bắt đầu của IBC năm nay thôi mà rất nhiều vấn đề đã xảy ra rồi các bạn ạ. Đầu tiên năm nay có mấy team có thành viên Hàn Nhật, thế là bị ban tổ chức nhận được report rất nhiều từ các team là chúng nó vào đánh nên ping cao vãi lồn. Thế là bây giờ nhưng mà admin cũng không giải quyết được. Bây giờ họ đang bắt là những cái đứa đánh ở Hàn Nhật các kiểu là phải VPN về khu vực Đông Nam Á
Đấy, nhưng mà không biết là bây giờ bọn nó có chịu VPN không ấy. Not only does he play, you Nó can sẽ see làm that cho tất cả các thành viên của các, does play. He nghĩa là ví dụ nhá, only bạn là Hunter đến từ Nhật I would mà refer to bạn him as vào the mắt đánh với cả khu vực Đông Nam Á, you can see that he was là even though he was cái very ping của mấy người chơi khu vực Đông Nam Á sẽ rất là he cao played bởi vì with bị kéo fire. sang Nhật. Ultimately, was- Crocodile got him down. He's Các bạn like, hiểu không? you know what, you play with the Các bạn fire, hiểu không? get smashed. Nó khác nhau ở khu vực ấy, khu vực Đông Nam Á của mình và khu vực Nhật Bản là hai khu vực khác nhau. Nếu mà bây giờ người người Nhật ở Nhật hoặc là thậm chí là người nước nào ở Nhật xong rồi vào game từ Nhật thì cũng sẽ kéo cái server đến khu vực Nhật Bản. Đó, thế nên là khu vực Đông Nam Á gặp rất là nhiều bất lợi ở một cái như vậy là họ bị kéo ra khu vực Nhật đánh và ping sẽ cực kỳ cao. Thế nên là bây giờ đang ban tổ kiểu trong luật nó cũng không ghi rõ ràng là bây giờ người Hàn, người Nhật, người nước khác có được tham gia vào cái giải đấu này không. Nói chung là nó cũng không có luật rõ ràng là như vậy. Thành ra là bây giờ các đội tuyển người Nhật, người Hàn vào xong rồi bây giờ đánh là bị ping cao. Thế nên là bây giờ ít nhất là tôi phải biết là team SKG chuẩn bị đánh với GS là có người nước ngoài này, có người khác khu vực Đông Nam Á này. Team Noi cũng có người khác khu vực Đông Nam Á này. Xong rồi team gì nữa ấy? Team BL hình như có người không phải khu vực Đông Nam Á luôn hay sao ấy. Nói chung đang có rất nhiều cái khiếu nại lên ban tổ chức mà nó thì đang đưa ra hướng giải quyết là bây giờ bắt mấy cái thằng đánh từ khu vực khác phải VPN về Đông Nam Á. Còn vào server thi đấu thì cái server được chọn sẽ là server Singapore rồi, thành ra là lúc này nó sẽ không có bất lợi về cái khu vực nữa. Đúng rồi. Cái này nó chứng tỏ rõ ràng nhất là cái đợt lạc server nhé, mọi người nhé. Cái này nó chứng tỏ rõ ràng nhất ở cái đợt lạc server ấy là các bạn lạc sang Nhật xong các bạn bị ping cực kỳ cao á. Đó. Cảm ơn Kira nha em. We've seen Crocoduck use other characters like Dreamwitch, like all that, but he's still like his breaking wheel was on point. Was on point. It's just that it's very unfortunate. Có người Nhật trong các team nhiều lắm rồi đấy. Thì bây giờ nó xảy ra tình trạng là bây giờ một thằng Nhật vào thôi tất cả mọi người bị lag. Bây giờ survival lag thì còn chơi cố được, Hunter lag đánh khó lắm. Các người anh em ạ. Bây giờ kiểu các bạn bảo là survival nhiều khi không bị Hunter đuổi thì với cái ping cao là còn cố đi cốt được đúng không? Hunter là người liên tục phải đuổi và ping bị cao thì họ đánh làm sao được. Nên là hiện giờ đang có rất nhiều kiến nghị ban tổ chức mà thì họ bắt đấy. Như tôi nói đấy, bắt mấy người kia chuyển VPN nhưng mà về nó đéo chuyển thì các ông làm được gì nó cứ bảo nó chuyển rồi đấy. Xong rồi nó vẫn ping cao thì làm sao mà các ông làm gì được đúng không? Was gone by the time he reached that second floor, and he was already out of wheel form, so you can't chase an acrobat without that wheel form. So that's why he decided to change target, and he kind of left the forward to kind of. Ngày mai team mình đánh, team mình ngày mai có lịch đánh với team Aikun. Team mình đánh cặp cuối luôn nên các bạn cứ chờ khoảng 12 giờ đêm rồi có khi team mình mới được đánh. Sudden the ciphers are popping. There are two survivors here trying to rescue. Like, what is going on? Yeah, I think he was counting on using the excitement against the forward. Hình như cái ông Korodak này là The Last Human ấy. Hình như thế. The Last Human đánh cái này thì bây giờ đánh giá là The Last mình hơi gãy nha. Nếu mà The Last Human là cái ông Korodak này là đánh giá The Last Human giờ đánh hơi gãy. You couldn't really shift once you're in excitement. That's it. You can't really shift. And yeah, I just have to say they were already prepared 100% to face Breaking Wheel in that situation, and just very unfortunate that Crocodile didn't manage to secure it despite the early downs because too many supports coming in. IVL tôi bù sau nha các bạn nhé. IVL tôi bù ở các cái ngày sau nhé. Chứ còn tôi cũng nói luôn mọi người rồi, từ xưa đến giờ là tôi ưu tiên các giải của khu vực mình hơn. Ví dụ kiểu có IVC của Đông Nam Á là tôi sẽ ưu tiên các IVC trước, sau đó là mới cắt đến các cái giải của khu vực khác. Tại vì dù gì chúng ta cũng là mẹ người của khu vực Đông Nam Á mà, đúng không? Em giải khu vực khác thì xem lúc nào cũng được, nhưng mà Đông Nam Á thì một năm mới có một giải thôi. Không tính cái COA thì một năm mới có một giải ở Đông Nam Á thôi. So, yeah, he tried to be a step ahead, but ZT making the right adjustments, being just a little bit a step ahead. So hopefully Crocoduck can bounce back in round number 2. Before that, though, you want to give any shout outs? I saw you kind of looking at the chat a little bit. Is anyone giving their support out there?
I'm looking for someone calling me Nello. Tại sao giải IVC có người Nhật á? Thì bây giờ trong luật thi đấu mà nó không ghi rõ ràng thì bọn kia nó lách luật được mà bạn. Okay, that's not appropriate, guys. Ở C bây giờ đánh giá cao đội đầu nhất này, chính là đội đang đánh các bạn. Zero Two này, tôi còn nói với các bạn rồi mà, Zero Two chính là ứng cử viên vô địch của mùa giải này á. Họ còn mạnh hơn cả GH á. GH là đương kim vô địch đúng không? Thì GH là đội vô địch của năm ngoái, họ là đương kim vô địch đúng không? Nhưng mà năm nay là Zero Two còn đánh bại GH ở một số giải khác rồi. Thành ra là họ chính là đương kim vô địch. Xin lỗi, họ chính là ứng cử viên vô địch cho cái mùa 2022 IBC 2022 này. Chat, as always, is being so positive, which is why we are always trying to make some time to give you guys shout out simply because like Pastor, Easy, Ace. Không hiểu tại sao lại cấm tiểu thuyết gia á. Lý do là bởi vì tiểu thuyết gia nó một là chưa cân bằng, hai là nhiều bug nha. Một là chưa cân bằng, hai là nhiều bug. Còn giáo sư bị cấm là do giáo sư hình như là con su mới nhất, cho nên là nó chưa được vào. Bạn ạ. So let's talk about the switch up now. We're gonna switch things over to ZT's Hunter as well as Rifernun's Survivors, which again they're pretty well known, but I mean the Hunter of ZT, I would say ZT's Hunters, they have a lot of hunters, right? They can keep up with the Survivors. That's what's so scary going up against ZT, because usually like, oh yeah, you know what, this is a Survivor side team, this is a Hunter sided team. But I don't know. Nhưng mà cái IVT của Nhật, Hàn với cả Hồng Kông ấy, tôi bảo thật với các bạn là nó rất là dễ. Các bạn biết vì sao tôi nói thế không? Là bởi vì ba khu vực đấy nó đánh cùng server Nhật mà. Hàn Quốc, Nhật Bản, Hồng Kông, Macau, Đài Loan, mấy cái khu vực đấy nó đánh cùng Nhật Bản hết. Nghĩa là bạn đánh ở Hồng Kông ấy, bạn ở Hồng Kông bạn login game identity lên là bạn đánh ở server Nhật. Thế nên là nó rất là dễ, là người nước ngoài có thể tham gia được. Ví dụ team Hàn có thể có 3 người Nhật, 4 người Hàn, 3 người Nhật là được. Hoặc là team Nhật có thể có 4 người Nhật, 3 người Hàn cũng được. Hoặc là team Hồng Kông rồi 4 người Hồng Kông, 3 người Nhật vào vẫn được. Mọi người hiểu chưa? Nhưng mà nó đánh cùng một khu vực nên rất là dễ. Nhưng mà ví dụ như khu vực mình thì nó lại là một cái khía cạnh khác, bởi vì khu vực mình nó khác server với cả Nhật. Nếu bây giờ người Nhật tham gia vào là mình bị kéo server sang Nhật đánh là mình bị lag, còn người Nhật chả bị làm sao cả. Các bạn hiểu chưa? Bây giờ có một người Nhật, có một người ở Nhật, không cần là người Nhật, người Việt nhưng ở Nhật mà login game lên đánh cùng các bạn thôi là các bạn bị kéo sang server Nhật là các bạn đã bị lag rồi. Team Việt Nam là team nào á? Giải này có 4 team Việt Nam đánh nhé, đông hơn cả IVC năm ngoái nhé. Team Sugar này là hôm nay đánh hôm nay này, team Loop đánh hôm nay này, team Merson đánh ngày mai này, là team mình đó. 4 team người Việt. Tính là người Việt đông hơn người nước ngoài nhé. Hoặc là thuần Việt. Đấy, thấy không? I just love seeing emerging playstyles, and I feel like Southeast Asia is really on the cusp of being at the height of its power. So you guys are witnessing history here, the third IVA, so IVC, my bad. Yeah. Before this, we already have our former champions of IVC before. Like before this was BL representing, and we also have GH representing. But right now, when all of them are come into the mix, it just feels so hard because there's no clear cut. That just shows how much the level has risen. The level has risen, and that's what we want to see. We don't want to see one-sided games. Oh yeah. We want to see fierce fights. Ok. Chúng ta sẽ đến luôn với ban pick của round đầu 1B. Bây giờ thì bên phía ZT nó dẫn trước với tỷ số là 3-1 sau trận thắng của bên Survival rồi. Kuga sẽ là... Ủa sao lúc nãy Kuga là người đánh Survival giờ lại là... ban tổ chức nhầm tên các bạn ạ. Ban tổ chức nhầm tên. Má. Thế hóa ra là lúc nãy là cái ông đánh tạp kỹ là ông MX thì họ để tên là ông Kuga. Bây giờ ông Kuga đánh Hunter, chắc là sẽ là Kuga thật đấy, đúng không? Rồi Kuga cấm tiên tri ở bản đồ thi đấu này, và nữ chủ tế cộng với tiền đạo đang được thả ra. Lập tức bên phía Rifernun họ lấy hai nhân vật này. The owl support itself is so good. Even against, like you can see in the previous game, the owl support was given to the forward to make sure that the rescue happens in time. So I just have to say, banning it is a perfect decision. Kuga banning the acrobat as well. I have to say, a mirror match probably. Could be. I mean, he could also bring out. Rồi, cấm tạp kỹ đến từ Kuga trong lựa chọn cấm thứ hai, và bệnh nhân là lựa chọn mà bên phía Rifernun đưa ra. Và cấm nốt thì bác sĩ tâm lý. Ủa, cấm bác sĩ tâm lý từ Kuga à? Cấm con tâm lý, tôi đang nghĩ anh ta đánh Polun cơ. Nhưng mà
Nếu mà cấm tâm lý thì chưa chắc đã là Polun đâu này. Còn một lựa chọn cuối cùng cho bên phía Rifonul. Mercenary is still up for grabs, and usually he is the priority pick. So if he does pick them, I feel like that's the strong pick. But Bây giờ còn đưa thư, còn nhà côn trùng học, tôi nghĩ đấy là lựa chọn khả dĩ nhất. Đưa thư nó sẽ tăng khả năng đi cốt của team này lên tối đa. Khi mà thư của đưa thư gửi đến tiền đạo là cả team đập máy nhanh. Còn nếu mà là nhà côn trùng học thì nó có thêm khả năng support cho đồng đội. Các bạn có thể thấy là con ong của trận trước nó khó chịu đến thế nào. Và đây là nhà côn trùng học cho bên phía Rifonul. Lựa chọn khá là hợp lý. Hunter thì sao? Mộng phù thủy dành cho Kuga chứ không phải là Polun. Vậy là cấm bác sĩ tâm lý để anh ta đánh mộng phù thủy. Nhưng mộng phù thủy không phải là một lựa chọn khá là dễ dàng ở trong map thi đấu này nha. Could been a mirror match, but we do have that forward and that entomologist. So now, yeah, just a lot of all, if not all, just can create that distance. And in a map like this, you really want to be able to position that main body where, like a neural link to everything. So it's gonna be tough for Kuga, but we've seen Kuga perform great things from tough situations. And honestly, Kuga just needs to tie, and he'd actually give ZT that moral boost that they need. Yeah, he needs to tie, but knowing ZT, they're definitely an aggressive team. I have to say, they don't play scared. So exactly. If they can secure a lead, a comfortable lead here, it's gonna make things much more easier for them in round number 2. But as for Rift, mà bên ZT không định thả Karin ra đánh à? Tôi nhớ trong đội hình của ZT có Karin luôn mà. Karin là một Hunter từng đạt mức sao trong rank hình như là cao nhất khu vực luôn, thì phải như là rồng 100 sao sao ấy. Survival bạn lên 100 sao thì nó không khó lắm. Ra là vẫn khó nhưng mà kiểu nói chung là vẫn lên được ấy. Nhưng mà Hunter và lên 100 sao là rất là khó, bởi vì đầu tiên là số trận của Hunter nó ít hơn. Bạn đánh Survival rank cao chắc là trận Survival sẽ nhiều hơn một chút. Nhưng mà Hunter thì họ chờ trận khá là lâu luôn á. Hunter tầm cao một tí thôi là đã chờ trận rất lâu rồi, chứ đừng nói là cao hẳn lên vọt lên như vậy. Trừ khi là bạn sang Nhật đánh thì bạn còn có game, chứ còn nếu mà đánh Đông Nam Á gần như chắc là một buổi chờ chắc là đánh được khoảng 2 đến 3 trận rank 120 phút. Justic á, Justic về với vòng tay của anh có dây rồi nhá. Justic Justic không nghỉ em ơi, Justic không nghỉ. Justic chỉ về với vòng tay của anh có dây thôi, được chưa? Các bạn đợi lát nữa đến cặp của GS đánh các bạn sẽ được thấy một sự bất ngờ. À không biết là họ có thả cái ra không. Karin là bạn đánh cho BL đợt theo năm, đúng rồi. Karin có trong team của ZT mà địt mẹ mình, chất lượng hình ảnh nó vẫn thế mà chẳng có gì tăng lên cả. Buồn thật sự luôn. IVC gì mẹ để cái chất lượng hình ảnh kém vãi trưởng ra. Mẹ hình như là họ xem bằng máy yếu hay sao ấy. Mẹ cái hình ảnh xấu vãi trưởng ạ. Rồi. Má để hình ảnh như này chấp nhận luôn. Mờ thực sự luôn ạ. À, chủ thể đi qua được rồi, đúng rồi. Trong server thường của chúng ta là chủ thể đi qua được vòng rồi các bạn ạ. Mộng phù thủy không còn quá lo ngại con nữ chủ tế, nó mặc dù đi qua vẫn bị choáng, nhưng mà gọi là đi qua được rồi. Và đó là một cái tình huống giúp cho những người chơi mộng phù thủy đỡ hơn rất là nhiều trong những map thi đấu lớn như thế này. Thả chó được vị trí nữ chủ tế và mất máu rồi, không chạy đi đâu được cả. Sẽ là một đòn đánh khá là dễ dàng cho vị trí của Kuga. Một chó đầu tiên thả tốt, con chó thứ hai sẽ là chó đến từ chủ thể, hoặc là Kuga sẽ phải điều 2 con đệ làm thế nào đó để mà bắt được vị trí của nữ chủ tế. Tôi còn không nhìn được tên của ông này. Miso à? Ok, Miso đang cai trên tầng 2 của cái khu vực nhà đôi này. Đục vòng xuống khá là ok. Bên này ra được ván, có ong đẩy đến hộ cho luôn, nhưng mà ong đẩy sai hướng rồi. À đây, con ong chặn một con đệ còn lại. Ok, Miso đang cai tốt. Anh ta có ván ở đây, lật ván xuống lại. À, thả chó. Lật ván xuống là anh ta có thể bị dồn ép ở khu vực đó. Nhưng mà không sao, Hunter thì cũng không quyết định dồn ép mà lại quyết định thả luôn chó ra cơ. Đơ mẹ luôn màn hình rồi ban tổ chức ơi. À đây rồi. Đẹp rồi các bạn ơi, màn hình đẹp rồi. Ok, cuối cùng cũng có một cái máy ra hội bò qua ván. Trời ơi, rất nhiều những mù mắt, rất nhiều những tình huống mù mắt.
Miso hết chó rồi thì phải. Tôi không nhầm là pha này hết chó rồi. Nhưng mà anh ta không nhảy cửa sổ trong pha đó và ăn một đòn đánh đến từ ấn ký sinh. 3 máy gần xong cho bên phía của Riffernun. Tuy nhiên đây là một tình huống họ đánh với Mộng Phù Thủy. Mộng Phù Thủy còn phải cai nhiều hơn bình thường nữa. Hoặc là trừ khi bây giờ Miso ra ghế xong phải được support làm thế nào để cai được lâu nhất. Ôi, hết mù mắt rồi. Hết phải mù mắt rồi các bạn ạ. Cuối cùng màn hình cũng đẹp rồi. Hết bị mù rồi. Chơi game không bị mù nữa rồi. Rồi, tiền đạo của Melo 20 sẽ là người di chuyển đến cứu. Anh ta đã có một hút bóng vào nhưng không thành công. Sắp quá nửa Miso rồi. Quả này Tero sốc cái... Rồi, quá nửa 51%. Tero sốc. Thôi, xong rồi, vào ghế muộn. Rồi, ông này đi. Vâng, Riffernun đi round này rồi. Vào cứu muộn, bị thả chó. Sau đó là ăn tẹt. Sau đó là 51% luôn. Chịu rồi. Thôi, Riffernun đi 4. Riffernun đi 4. Quả này đi 4 rồi. Miso không ai cứu được. Tiền đạo lên ghế luôn. Tầm này bệnh nhân đi cứu cũng khó khăn này. Máy mới chỉ xong 3 chiếc cho bên phía của Riffernun mà thôi. Họ có 2 máy mới. Nhưng mà cái thanh tiến độ các bạn có thể nhìn là nó không thực sự là nhiều cho bên phía Riffernun. 19-22. Bây giờ Playhome đi cứu thì một máy nó sẽ không được đập. Và tiền đạo ra ghế tầm này bắt buộc phải cài được thì may ra mới có trận hòa cho bên phía Riffernun. Cứu tốt. Ít nhất là như vậy. Bây giờ thì đổi tốc biến bắt Playhome luôn là thôi này. Bắn móc sớm đi. Không bắn móc sớm là bên kia đổi tốc biến xong. Và bây giờ vẫn có thể đổi tốc biến được cơ. Tốc biến được đổi rồi. Thôi Playhome không có cách nào để chạy khỏi tình huống này cả. Đối phương đánh quá củ chắc luôn. Dí sát vào người rồi mới tốc biến. Thế thì chịu. Không cho đối phương một cơ hội nào để né tốc biến luôn mà dí sát vào người rồi sau đó mới tốc biến đánh. Bên này Noob Game, anh ta đặt tên là Noob Game và anh ta đi cứu rất giống với cái tên của mình. Anh ta đang tự gỡ ấn hoặc là phải tự gỡ ấn để mà đi bốc máy thì hơn. Melo 20 có nhánh Melo 20. Ủa sao mẹ đến cái ông nhà côn trùng học thì nhà côn trùng học lại đếch lộ nhánh ra là thế nào? Này nhá, ban tổ chức là phải gõ vào đầu mấy cái ông này bảo mở nhánh ra ấy. Game nó cho cái hiện nhánh làm gì để các ông che mẹ hết nhánh đi, thế là đéo nhìn được nhánh của các ông nữa. Các bạn thấy không? Các bạn thấy ông tiền đạo không? Đấy, lộ hết nhánh ra đúng không? Đấy, đánh giải là phải mở cái nhánh ra cho người ta quan sát. Nhưng mà mấy ông này đánh giải xong tắt hết nhánh đi ạ. Rồi, nhà cô trùng học sẽ là người cứu, không có nhánh 6. Ok. Nhưng tốc biến đang có ở con đệ này. Melo 20 đi rồi. Anh ta lướt 12 định né một cái gì đó nhưng mà hắn ta không hề tốc biến. Cứ lù đi sau lưng thôi. Góc đó không có gì cho Melo 20 có thể chạy đi được cả. Kuga có vẻ như đoán được là nhà cô trùng học cầm nhánh gì. Tất nhiên là khi đối phương cứu không có 6 thì chỉ có thể cầm 39 hoặc là 312 mà thôi. Trận này đi 4 thôi, không có cách nào nữa. Yeah, it's going to be a slow burn of a win here if ever Kuga would want to do his game plan here. Just diminish the resources of the Cái này không còn gì nữa rồi, tốc biến đánh cục luôn. Nát chỉ vì một ca pha cứu lỗi thôi. Một trận đánh có thể từ hòa trở lên của bên Riffernun nó biến thành một trận thua 4 rồi. Vậy là 8-1 cho ZT ở round đấu đầu tiên. Đây là đội hiện tại mạnh nhất khu vực Đông Nam Á. Và việc mà họ chiến thắng ở cái cặp đấu này là điều có thể đoán ra trước. Nhưng mà tỷ số nó chênh lệch như thế này thì tự là càng thể hiện ra sự kinh khủng của ZT hơn. Right. At all, so there's no pressure for Kuga to quickly just cheer the patient up or anything. So forward right now, what he has to do is buy enough time, at least wait for the patient to prime his self heal or at least bleed to death or getting chaired. Because right now, dungeon is the only hope that Riffernun team has at this point. Chỉ còn 2 thành viên thôi, 2 người nửa máu đánh với một con mộng phù thủy. Chỉ là vấn đề thời gian cho việc giết bố của Kuga. Cái việc giết 4 này chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. The dominoes really fell in place of Kuga once that terror shock landed, because if that rescue did happen, the Tide Turner would come into effect. Priestess had some portals already lined up. Now they just got to be able to survive as long as possible. We do see that the patient is already up working on a cipher, so they just have to spread out and try to buy as much time as possible. But yeah, Kuga honestly just has to play
play the basics here. Just down survivors. He already knows that the patient already did pop that self heal, so he just has to find that forward. And the forward did open up a chest. He is Thật ra cái việc mà Mộng Phù Thủy đuổi vào nữ chủ tế là đen nhất cho bên phía Riffernun rồi. Bởi vì bản thân Mộng Phù Thủy sẽ là một đối phó tốt hơn với, bản thân nữ chủ tế sẽ là một đối phó tốt hơn với Mộng Phù Thủy khi mà nó ở vị trí support. Đấy, khi nó ở vị trí support cho đồng đội. Và ở server thường khi mà Mộng Phù Thủy bây giờ có thể đi xuyên qua vòng thì thật ra con nữ chủ tế support nhiều khi nó cũng khá là khó luôn đó. Rất dễ có những trường hợp mà Hunter đi qua mất vòng của bạn. I think this is a statement that they're saying, yo, Kuga, you gotta earn that 4K if you really want to get all of us down. Rest áp lực lắm, sai một ly là đi cả trận này. Nhưng mà đây là một trận đấu mà Hunter đã thả chó trước đó rồi. Bạn biết Hunter có thả chó nhưng bạn vào nghĩ muộn là lỗi của ai? Là lỗi của giải cứu đúng không? Đó. Trận này hoàn toàn là chủ tế cai ít nhất là hòa rồi. Ít nhất là xong 2 máy rưỡi đúng không? 2 máy rưỡi là bạn hòa được rồi. 2 máy rưỡi là ít nhất bạn hòa được với Mộng Phù Thủy. Có thể là không thắng nổi, nhưng mà hòa với Mộng Phù Thủy tầm đấy là không khó. Nhưng cái vấn đề mà bên phía Riffernun gặp phải là ông tiền đạo đấy di chuyển quá muộn. Biết Hunter có thả chó, bạn di chuyển muộn, Hunter thả chó ra là bạn bị ép rồi. Thế thì bạn khó thôi. Chủ thể đi qua vòng có mất vòng không à? Có bạn nhé. Chủ thể sẽ bị choáng nhưng mà bạn sẽ mất vòng, được chưa? Chủ thể của Mộng Phù Thủy sau khi đi qua vòng sẽ bị choáng như những Hunter bình thường, nhưng mà vòng cũng sẽ mất, đấy chưa? Bạn thấy cái vòng mà biến mất một cách đột ngột đấy, đấy là con mẹ của Mộng Phù Thủy đi ngang qua. Cảm ơn anh Hoàng nhá. Close to this dungeon area, which he does have a little bit of football, but now he's just waiting for him to overextend himself, and Kuga could easily get. Ui rồi, vâng, giết 4 rồi. Yeah, I just have to say, amazing job right there by Kuga, just providing the constant pressure, and GG, well played. That's a 4K by ZT. Thế là 8-1 cho ZT. The total point of 8-1 in this very first half. Sorry, the first game. First game. 0-2. We were talking Kèo này sao giống knockout thế nhỉ? Dạ nhỉ, kèo này sao giống knockout thế? Nhìn giống lắm. A survivor-sided meta work in favor of a Dream Witch, and we've been saying that Dream Witch, yeah, you know, a lot of survivor teams have figured out how to counter, but first you gotta be. Mấy cái quả 8-1 này chỉ gỡ được bằng kiểu là thắng 2 round còn lại thôi, chứ còn nặng như này là thường không gỡ được điểm số đâu. Thắng 2 round còn lại thì mới ra. Bây giờ 2 round tiếp theo Riffernun làm nào đấy thắng lại Zero2 thì Zero2 sẽ thua. With the entomologist just trying to cover the rescue, but I think it was really the terror shock that sold me on Kuga really dominating this match. Yeah, and this is what happened just now. We were talking about it very early in the game. Like, Mercenary was left open. Do we really need a forward, knowing that it's a Dream Witch? Do we really need a forward? Because right there, if he wanted to force that rescue, at least he wouldn't have been down. He would have still been able to rescue right there. So I just have to say that's cặp đầu tiên là Zero2 với cả Riffernun, cặp thứ hai là GS và SKG, cặp thứ ba là Sugar với cả Noi, cặp cuối cùng là LUV với cả Rename. Rename bây giờ đổi tên thành Ryu nhé các bạn. Các bạn thấy tôi viết trên caption đâu? Đấy, họ đổi tên thành Ryu nhé. Ở sau tên club thì vẫn là Rename nhưng mà họ muốn tên trong giải của họ là Ryu. Chắc là phong thủy đó. Chắc là phong thủy. Elbow pad doesn't get affected by the patroller if you're able to activate in time, and also just the delayed effect, right? He's still able to get the rescue, but he will get downed still. But man, once the forward got hit and the terror shock, I was looking at the chat, man, they were popping off like, wow, oof, yeah, oh my god, that was I was not expecting that, but I mean that's the pressure that Kuga brings to the table, the mind games as well, and the camping prowess. So hopefully Riffernun could, lick their wounds, shake out the cobwebs. This is IVC for them. This is like single eliminations. This is just the best of 3 to get to that group stage. So they gotta come back more fierce in round number 2. Yeah, definitely have to come back with that. And I think the difference actually comes. Hôm nào chơi game kinh dị cấp hit. Ok, để anh cân nhắc nhé. Cảm ơn Taiga nhé. Phần thưởng của giải này là gì à? Nó vẫn giống với mọi năm em ạ.
Phần thưởng IBC năm 2020, năm 2021 hay năm 2022 đều là 1 triệu bạt. you sort of 1 triệu have bạt tương đương với that 700 triệu. privilege and Và have, of course, other hunters đội nhất sẽ được 400.000 bạt là khoảng 280 triệu. Tất nhiên là sẽ phải trừ thuế đi khi mà nhận tiền về, nhưng mà as well will be able to counter into a certain degree. nó But cũng là một số before tiền khá là lớn. going further into that, just have Nhưng mà thật ra khá là nhỏ so với khu vực khác. Hi. everyone hiding, very respectable 60 seconds. Cảm ơn Hồng Thái nha. The forward being the highest containment time there, and entomology is 223%. But things really went downhill as soon as the rescue was thwarted, and you can see everyone was rushing towards trying to rescue at the very last minute. So I just have to say that was the turning point, where it went downhill for Rifernan. Yeah, it did, and hopefully they'll, you know what, this won't really affect their mental state, that they can still come back because 8-1 cho round đó đầu tiên rồi. in their previous matches. So Khá là căng cho bên phía Rifernan. ladies and gentlemen, Thật ra bây giờ gặp một đội mạnh như là Zero Two thì việc mà họ thua và xuống vòng quay cạc là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Thế nên là tôi nghĩ là các thành viên của bên phía Rifernan cũng phải nghĩ trước cái điều này rồi ấy. Bây giờ thật ra thua trận này xong vẫn có một cơ hội nữa ở vòng quay cạc. Thua trận này xong vẫn còn một cơ hội nữa ở vòng quay cạc. Thành ra là cơ hội vẫn không phải là không có. Wins will actually compute more in the end. So I'm excited to see how Riefernan's going to bounce back from this because yeah, ZT has been on a tear. I feel like the most to ever contest with them was GH. And actually, in the previous IVA, yeah, had a nail biter with NM. But I mean, no one has yet to defeat them. Am I right to say that? No, like in the tournaments, the community tournaments that we've been holding, they've always ended up on top. If they only didn't end up on top if they don't attend. Thấy bảo là đội hình của Zero Two còn có một ông mới là ông hồi xưa đánh Hunter, ông tên là Z ấy, đánh Hunter con mèo với cả Galati với cả Joseph ấy, nhưng mà chuyển sang Survival đánh. Thì không biết là giờ để tên là cái gì, hoặc là cái đội hình này của ZT thực ra mình cũng khá là thấy quen. Shadow là đánh giải nhiều này, Bagua thì là thanh niên hình như top 1 tiên tri mà rank cao, rank survival hình như cao nhất Đông Nam Á. Thằng ấy là được đánh giá là chắc là kỹ năng là tốt nhất Đông Nam Á luôn này. Trong những người chơi Iden của Đông Nam Á chắc là thằng ấy bây giờ là kỹ năng tốt nhất luôn. Nói chung là vừa trẻ và vừa nó đánh con gì mà nó chỉ cần là nó muốn đánh là nó đều lên là top S, top 1 luôn á. Rồi giờ top 1 tiên tri, top 1 đánh bóng gì là đánh trong một mùa, là mỗi mùa nó chơi một con ấy. Nó cầm con đánh bóng đúng mùa, top 1 đánh bóng luôn. Xong rồi Shadow thì top Max, top chủ tế đấy. Còn Emic thì là một thành viên chủ chốt của BL trong mấy năm trở lại đây, 2 năm trở lại đây BL thi đấu là Emic là một thành viên chủ chốt của BL luôn rồi. Thì team này đang tập hợp rất là nhiều những cá thể mạnh và sau đó là teamwork là tốt với nhau nữa, thì cái câu chuyện họ vô địch Đông Nam Á là điều không khó mà lường trước. Họ đang quá mạnh so với phần còn lại của Đông Nam Á. Còn GS thì thật ra mùa này GS bị ảnh hưởng sức mạnh khá lớn khi mà họ mất đi một mắt xích là Hatari. Có thể là kỹ năng của Hatari không phải là cao nhất ở trong cái hàng những cái người chơi cao kỹ năng cao nhất của Đông Nam Á, nhưng mà anh ta teamwork tốt với cả GS, thành ra là mất đi Hatari xong thì thực sự là bổ sung một nhân lực mới vào, chưa chắc là GS đã mạnh bằng hồi xưa. Thế hóa ra cái thằng Bagua đấy không phải là thằng Tomosia à? Thế thằng Jus mới là thằng Tomosia đúng không? Nói chung là chúng nó để tên tiếng Trung mình cũng chả biết được là bọn nó tên ở bên trong đổi ra như thế nào. Đấy, cái thằng top 1 Sia hồi xưa đấy là cái thằng mà mình đánh giá là kỹ năng của nó đang ổn nhất ở khu vực Đông Nam Á ở thời điểm hiện tại á. Cái tốt nhất á. It definitely helps having a very strong in communication and just a willingness to learn and not say yeah I know enough, I don't need you to teach me. So there are thế thì thằng này bây giờ nó chuyển sang đánh nhân vật cover luôn à? Chuyển hẳn sang đánh nhân vật cover luôn. Thế cũng được, kỹ năng cao đánh với con cover tự tin. The most successful teams out there is like a marriage of hard work and talent because you can see that they are very talented but they're not relying on just that. They still put in the work. They still 2 giờ bắt đầu đánh.
Bây giờ là 3 giờ, ngồi xạo lờ 1 tiếng đồng hồ rồi mới đánh xong đúng round 1. Các bạn có thấy là quả đánh ngồi đến 12 giờ đêm không? Top 1 server, nghĩa là khu vực thì chia khác nhau nhá, tề cảnh nhá. Ví dụ khu vực Nhật đúng không? Và khu vực Đông Nam Á đúng không? Khu vực thì chia khác nhau. Nhưng mà top thì tính chung. Thế nên là khu vực mình leo rank mới khó hơn Nhật, bởi vì Nhật nhiều trận hơn. Nhiều trận hơn nghĩa là họ có thể thắng nhiều hơn để họ điểm cao hơn. Và mình chờ thì không có game. Thế nên là Đông Nam Á mới bất lợi, nhưng mà với cái bất lợi như thế mà nó vẫn leo được lên top 1 là nó phải rất giỏi. Đấy. Nên là nó đánh không được thua á. That's amazing. A lot of people in the chat were like, "Let me in. I want to be in like front row. I want to see this match." Yeah, I feel like okay, guys. So when Eli and Soy Milk come in, I think they're giving away tickets. So you gotta tell. Các bạn phải biết là khu vực Nhật leo dễ hơn, leo huy hiệu dễ hơn bởi vì nó nhiều trận đấu hơn. Nó nhiều trận đấu hơn. Khu vực Đông Nam Á của mình ít người chơi hơn, và nếu mà bạn muốn leo thì bạn phải kiểu nếu mà muốn đánh chắc là muốn leo top 1 là phải đánh một con đấy đến chết luôn á, mà không được thua. Đánh có không được thua cơ. Thua là bị trừ nhiều điểm hơn cộng. Đấy, một trận thua nó rất là lỗ. Cùng lắm là chỉ hòa để không bị trừ điểm thôi. Nó phải cố gắng hòa để không bị trừ điểm, chứ còn nếu mà bạn thua cái là điểm trừ nó còn nhiều hơn cả điểm cộng luôn đó. Trừ nhiều hơn nhiều. Đánh 2 trận thắng mới bằng 1 trận thua. Đấy. Rồi thì trừ khi là cặp này knock out 2-0 thì may ra là kịp KPI cho trận tiếp này. Chứ trận này mà đánh 3 round là các bạn phải xác định 5 giờ mới đánh cặp 2. 5 giờ đánh cặp 2 xong phải 8 giờ mới đánh cặp 3, 8 giờ đánh cặp 3 xong phải 10 rưỡi 11 giờ mới đánh cặp 4 và đánh đến 2 giờ sáng là chuyện bình thường. Riffanun ban bệnh viện và Zetty chọn thị trấn xanh ngủ. Promo of one of my favorite professional wrestlers that did say from undesirable to undeniable, and I want to be able to say that Southeast Asia, you know what, they've been going up, they've been, you know, really rising in the ranks and putting in the work, and you gotta honestly, like, talking to the players, talking to the community, it's a very passionate community, so hopefully we'll be that undeniable region that just promotes this game, and I just want to reach out to everyone in chat to thank everyone that's here right now, because you guys are making this all possible with just showing your energy, and I do see Izzy in the chat once again. Shout out to you. Tôi cũng xác định trước rồi, tại vì đánh khu vực mình đã đánh lâu mà còn đánh muộn cơ. Bình thường người ta đánh mẹ 1 giờ trưa đi đúng không? Công hẳn 2 giờ trưa mới đánh. Hẳn 2 giờ trưa công mới đánh, xong đánh thì một cái round đấu đánh 1 tiếng đồng hồ. Thì đấy 2 giờ là giờ bắt đầu đúng không? 2 giờ là giờ bắt đầu IVC. À đây rồi, vừa nói xong ạ. Ok. Thế là chứng tỏ là nhiều khi chúng ta phải khóc thì nó mới có tác dụng đúng không? 1-0 cho Zetty khi mà họ chiến thắng ở round đấu đầu tiên rồi. 8-1, điểm số cực kỳ lớn. Và bây giờ nếu mà bên phía Riffanun, Riffanun họ muốn thắng ở kèo này thì trừ khi là họ thắng 2 cái round đấu tiếp theo, round 2 và round 3 thì may ra có thể lật lại được, chứ còn nếu mà tính điểm số là 7 điểm là một điểm số quá lớn thì bạn cố gắng vượt qua rồi. Kuga sẽ lập tức ra trận đối đầu với team survival của Riffanun một lần nữa. Anh ta cấm đi tiên tri và tiền đạo trong cái bản đồ thi đấu thị trấn xanh ngủ này. Bây giờ bắt buộc là bên phía Riffanun phải cấm Mộng Phù Thủy rồi. Vừa thua 4 Mộng Phù Thủy xong, thả Mộng Phù Thủy ra thì nó lại sai quá. Họ cấm Polun, vậy là họ thả Mộng Phù Thủy ban 4 cho Kuga. Ok, họ làm khác với điều mà tôi nghĩ. Thật ra bản thân tôi đánh giá là ở meta hiện giờ, bạn thả một con Mộng Phù Thủy ra nó nguy hiểm hơn bạn thả một con Polun. Vì Polun bạn có thể đối phó tốt với việc cầm nhánh 12. Trong giải này IVC này là có nhánh 12 rồi, thành ra là cố gắng cầm nhánh 12 đối đầu với con Polun nó sẽ tốt hơn là việc bạn thả Mộng Phù Thủy. Mà nhất là khi Mộng Phù Thủy của Kuga vừa giết 4 mà bạn lại thả Mộng Phù Thủy ra thì tôi nghĩ là Riffanun đang quá chủ quan chăng? Bonbon, I mean, he could go round 2 with that Dream Witch too if he wants to. Team Wick một lần nữa giết 4 một lần nữa là 2-0 rồi. Lấy lính đánh thuê và nữ chủ tế trong 2 lựa chọn đầu đến từ Riffanun. Và sau đó thì Kuga cấm tiếp đi diễn viên tạp kỹ. Anh ta đang cấm đi những lựa chọn cay mạnh của bên phía Riffanun. Bác sĩ tâm lý. À rồi. Cấm Polun để đưa ra một hình khắc chế Mộng Phù Thủy. Đây cũng là một ý tưởng hay cho Riffanun. Ok, cấm nhà côn trùng học rồi. Thế thì lựa chọn cuối cùng này, nếu mà họ cục xúc một chút thì họ lấy luôn đưa thư. À không, họ lấy luôn bartender cũng được. Mà nếu muốn an toàn thì lấy đưa thư.
Hình như họ đang lấy một giải cứu nữa thì phải, gác mộ à? Con kia nhìn cái kia giống gác mộ á. Yeah, I think they're just tanking up because they know it's gonna. Đúng là gác mộ rồi, đó là 2 giải cứu và 2 caster. Get leech is the thing. At least the Grave People be able to go underground and avoid that one damage, so ensuring that you will be able to reach at time. She ice ZT fight hole. Tôi vẫn thấy Make some noise now, guys. tôi vẫn thấy khó cho Riffernun. Pick đội hình khắc chế ra cũng vậy thôi. Bạn mà đã bị đè tay và bị ao trình rồi thì bạn pick con gì ra nó cũng thế. There's no fast decoding going on, right? Yeah, exactly, right? And that's what Thế thì is the most, especially đánh một con khác đi, không đánh một phù thủy nữa. Kuga còn bắn bon rồi sao ấy. he could just swerve everything and just pick someone else. Or Kuga như đánh được cả bắn bon thì sao ấy. allow this match to Đúng nhỉ? Nếu mà đánh bắn bon thì đánh với cái team này vẫn được. Con gác mộ kìa, pick con gác mộ ra là hơi gãy với con bắn bon rồi đấy. Allowing, yeah, Priestess is the food here for Dreamwitch if it ever comes out. For entomologist, for the psychologist, at least she's able to take 3 hits. So Không, pick khắc chế xong đối phương không đánh Dreamwitch nữa. that way, Tôi đang nghi điều đó. Các bạn thấy không? you know, just Tôi đang nghi điều đó. avoid getting that. Công pick khắc chế là tôi đều đánh, tôi đánh con khác. Kèo này tôi thấy bon chơi được này. Yeah, but if Gala chơi được luôn. Không biết là Kuga còn muốn đánh không? with this lineup, going on Dreamwitch seems really hard. It's risky, yeah. Các cái lựa chọn cuối cùng của bên Riffernun tôi thấy lấy cái đưa thư sẽ đẹp. Hunter đánh sẽ rất là khó, ý là bạn đánh bon mà gặp team như vậy sẽ khá là khó chơi vì đối phương đập máy sẽ nhanh. Và hiến thế nào, hiến cũng được mà cứu cũng được. Khá là chủ động trong việc mà bạn đánh. Nhưng mà lấy con gác mộ này ra thì bên kia pick con bon là gác mộ rất khó chơi. Mặc dù gác mộ là được búp rồi nhá, được búp ở trong server thường rồi. Nhưng mà đánh với một số con nhất định như là bon thì nó vẫn rất là khó. Một cái bom thôi là lấy luôn cái đào đất của bạn luôn rồi thì bạn chơi kiểu gì nữa đúng không? Pick khá là lâu từ Kuga. Có vẻ như anh ta đang suy nghĩ nhá. Chắc là đang suy nghĩ. Đâu rồi? Kuga bị lag à? Không pick được à? Who will be in. I think they're gonna allow more people in for general admission, so you guys can just keep the positive vibes in the chat. I'm pretty sure they're gonna let you in and also let you speak. That is so cool, Nell. I'm so happy that happened. Yeah, it's an English chat here, but I see some people greeting me in their languages. Go for it. Yeah, xin chào, em. That means hello to you as well, and Posh, even there's some Philippine friends in the chat as well. Kamusta, mga kaibigan? Let's go. Wow, you made that sound so Western. Yeah, I know. That's how I speak in my native tongue, guys. So, Kamusta. Yeah, welcome to the stream, guys. Yeah, I know that we're doing a little bit of waiting here, but it's okay because we're here to enjoy the game together. And you know what? Just grab your snacks because we obviously have some in preparation here. Like snack here. I got my hydration since we do talk a lot. And we were just discussing, if you guys are just joining us now, that ZT 8-1 up against Rift for None. And if you guys are just joining us now, this is the finals of the preliminary stage. So it's still it's still a best of 3. And if you lose that, you're out of the tournament. So stakes have never been higher. ZT primed and ready to actually go live up to their name, trying to go a 0-2 here in this turn. Well, 2-0 if ever. Like just to move on to the group stage. So we were just waiting to see what Kuga will bring to the table because a very tank-heavy support lineup, rescue-heavy lineup in Rift for None's survivor side. You got the psychologist, you got the mercenary, you got the gravekeeper and the priestess. So we did say that maybe the Dreamwitch would come out, but now that I think about it, yeah, it's definitely too risky for that to happen. Yeah, but you know what's one of the characters that I do not want to leech? Leech? Okay. I do not want to leech. Do not. If I'm a Dreamwitch, I do not want to leech a Wildling. Như là bị lag không pick được. That is Đoán thế. nightmare to chase. It takes your leech off and he's still on the board. So that's also one of the things, right? That it's just so. I think your aversion to the Wildling is same as Eli's because Eli unchaseable. That's the word he uses. Unchaseable at the start. Chúng ta sẽ tiếp tục với cái ban pick của round đấu thứ 2, cặp đấu giữa ZT cùng với
AN. Luckily for him, if he's gonna bring Còn lượt pick cuối cùng của Hunter bên phía a lot of ST. brawny survivors here. Bây giờ It's gonna be unchaseable in the bên phía Riffanun đưa ra một đội hình, Go Riffernun. Oh, sorry. đưa ra một cái đội hình khắc chế Mộng Phù Thủy. I was about to say go right now. Go right now. Còn Kuga có đánh Mộng Phù Thủy hay không thì còn là một dấu hỏi. Yeah, I mean back to it. Another character that's gonna be unchaseable. Not to say Uh-oh. unchaseable. It's gonna be A nightmare. the anti-Quarian. Oh, if you I, guys watch Nello's stream, he did get his hands on the Antiquarian. My God, like I'm scared for the hunters. Like they're gonna get Yeah. beat up by that Antiquarian, but you gotta give it up for Identity 5, introducing these new mechanics of getting hit, stun, and also having a jump. What was the thing? Was it you that said if the acrobat and the batter had a child, And- that would be it? Yeah, that would be it. Like Kinda, yeah. it's the stun, the mobility. It's insane. It's insane indeed. And wow, Mhm. look, You called it. Yeah, it's guard 26. Like he knows that the coding is not gonna be fast. Archimedes, sit down. Yeah, Okay. we can see. There we go. Thank you. Thank you. Okay, cool. Rồi, chuẩn chưa? Chuẩn chưa hả các bạn? Yeah, Má, it's good for taking công pick đội hình khắc chế Mộng Phù Thủy, tôi đánh con khác. Tôi không đánh Mộng Phù Thủy nữa, tôi đánh Bon Bon. It's really good against, and none of them are able to run except for the mercenary, which he has to use the pad, and then the priestess using the portal. But to be honest, none of them have the capability to extend their kite, like the acrobat, like the patient, you know. So it's gonna be hard, especially if the psychologist is the first one that's gonna be chased, or the priestess Oh, itself. So hard. Yeah, if the psychologist gets downed and chaired first, I think they might have to sell. Đây là một lựa chọn hay. She's not gonna have any other kiting tools. She's gonna have to rely. Đây là một on lựa chọn hay. Lấy con gác mộ ra không phải là một cái quyết định tốt của bên phía Riffanun. Tôi nghĩ vậy. Con gác mộ không phải là một lựa chọn tốt ở trong tình huống này. Pick ra xong đối phương không đánh Mộng Phù Thủy nữa, đối phương đánh Bon Bon luôn. Các ông khó chơi hơn thôi. Yeah, you want to keep him starving of presence. You don't want him to. Vậy là gác mộ cho Play Home. Nữ chủ tế tiếp tục cho Miso. Lính đánh thuê cho Noob Game và cuối cùng là Melo 20 với bác sĩ tâm lý. And have that mobility. So the man Kuga has been so like pinpoint laser accurate with if he commits to a survivor, he's definitely gonna down that survivor. Yeah. Well, I know that I'm speaking out of place, but if the anti-Quarian is here, he'll be able to beat them. Yeah, and but again, the disarm doesn't really work against Bon Bon, but still, it's a nice addition to have. You won't What's get hurt. crazy? What's crazy is that the Antiquarian, let's say she's priming a cipher, and then Bon Bon keeps throwing bombs. She can just hit the bombs. Like I'm not gonna Baseball. Yeah, you lob it back. Like no, get that bomb out of here. Yeah, that's crazy. That's crazy. You know what's the sad thing for Hunter means? What's that? Against, yeah, you know, you getting like if I'm playing this, I'm getting beat up by my mom, and then when I'm playing it, I'm getting beat up by anti-Quarian. So let's head into the match, ladies and gentlemen. Rồi, trận đấu bắt đầu với Bon Bon của Kuga. Di chuyển ở khu vực giữa bản đồ. Ở đây anh ta có vẻ như sẽ bắt gặp lính đánh thuê đầu tiên. Một tình huống chạy vị trí khá là tốt của lính đánh thuê, làm cho Hunter không thể nào nhìn ra được mình đang đi theo dấu chân của người chơi nào. Và bây giờ thì thấy lính đánh thuê nhưng mà Kuga vẫn đuổi tới rồi. Quả Tero lần trước quá ngọt chăng? Quả Tero trận trước quá ngọt cho nên là Kuga anh ta được đà. Rồi không búng găng tay đi, làm mất luôn 0,25 máu rồi. Rồi ông này bị làm sao nhở? Bây giờ mới búng găng ăn thua gì, lúc nãy lật ván xong búng thẳng cái găng đi là không bị ăn bom rồi. Thực sự rất khó hiểu đến từ Noob Game của bên phía Riffanun. Thực sự rất khó hiểu. Bây giờ gặp luôn vị trí của Play Home với con gác mộ, và đuổi gác mộ không phải là vấn đề gì quá lớn đối với một con Bon Bon. Đối phương đào đất xuống, bạn lấy đào đất của đối phương bằng bom và sau đó tốc biến đang có. Việc kết liễu Play Home nó không phải là vấn đề quá lớn đối với Kuga. Bom nối tốt và mất luôn đào đất đầu tiên rồi. Bom nối một lần nữa, một trái bom 3 không có góc né. Play Home bò qua cửa sổ nữa luôn rồi. Có một tình huống đục vòng support đến từ nữ chủ tế, nhưng mà Kuga đi qua vòng và có vẻ muốn đuổi. Ở đây là vòng xa mà. Anh ta lại đuổi lính đánh thuê rồi. Đổi mục tiêu liên tục đến từ Kuga. Đây không phải là một tình huống, đây không phải là một cái quyết định tôi nghĩ là nên làm. Đây, Noob Gamer bây giờ phải búng găng đi luôn rồi. Noob Game bây giờ phải búng găng luôn. Anh ta không dám chủ quan một lần nữa. Và bây giờ ở đây có ván.
Kuga nối được bom tốt và lại mất thêm một cái đào đất thứ hai. Bom hẹn giờ và tốc biến đang có. Rồi, xong. Mới chỉ có 2 máy thôi. Mới chỉ có 2 máy thôi. Trận này Hiến đánh hòa thì may ra này. Cái này phải Hiến đánh hòa thì may ra này. Chứ còn muốn đánh thắng trận này gần như là không thể rồi. Hết đồ luôn cho vị trí của Playhome rồi. Anh ta không còn một cái gì để chơi. Nó mất luôn cái máy 80% ở khu vực biệt thự. Gãy. Gãy. At least that's how I see it, because it's so scary rescuing against a bonbon here, even if it's a mercenary on the job. So I think what's happening now is they're just giving the Tinnitus. Hiến rồi. Soi được vào vị trí của Miso. Vẫn đang có một cái dấu tay ở đây. Đó hình như là vị trí của Melo 20 thì phải. Anh ta tạo dấu tay ở bên trên khu vực biệt thự và Kuga thì không phân biệt được cái dấu tay này nó đến từ đâu. Anh ta đang check ra giữa map sau khi mà Playhome quá nửa. Tôi nghĩ là không nên cứu. Tôi không nghĩ là nên cứu. Hiến đi thôi. Inferno hiến người đi. Đánh cố gắng xong được khoảng 3 máy trước khi mà Playhome bay. Đằng nào thì Hunter cũng lộ phép rồi. Tốc biến đã lộ thì bây giờ họ có thể đập máy một cách khá là thoải mái. Máy thứ 3 sắp xong. Máy thứ 4 80%, máy thứ 5 thì được khoảng 50. Còn máy 50 là máy thứ 2 của Kimiso. Đuổi ra khu vực giữa bản đồ. Noob Game còn một găng tay cuối cùng cho ván đấu này. Anh ta lại bị Hunter sờ gáy rồi. Cái máy giữa bản đồ của anh ta 90%. Và bây giờ khi mà Playhome bay thì bác sĩ tâm lý có thể xuống đập máy rồi. 4 máy gần xong cho bên phía Inferno. Và máy thứ 5 khoảng 26%. Với cái thế máy thế này đánh hòa là điều hoàn toàn có thể. Bên kia thì máy ở khu vực biệt thự xong luôn rồi. Máy ở cổng cũ đang một bốc đến từ Noob Game. Đây là máy đầu trận của Khắc Mộ. Nhưng mà bản thân lính thuê trong tình huống này cũng không an toàn nha. Hunter sẵn sàng đuổi anh ta khi mà anh ta chỉ còn cho mình đó là một chiếc găng tay cuối cùng mà thôi. Ít nhất là Kuga đã biết mình ép ra được khoảng một găng tay của Noob Game rồi. Đi không tìm được người. Không, di chuyển quá tốt đến từ bác sĩ tâm lý của Melo 20. Trận này phải nói là Melo 20 xử lý những tình huống di chuyển rất là ổn. Hunter chỉ tìm thấy lính đánh thuê và gác mộ mà thôi. Nữ chủ tế thì không tìm thấy vì đối phương có cổng xa. Bây giờ thì Noob Game nên búng nốt chiếc găng tay cuối cùng của mình. Anh ta búng một chiếc găng giãn khoảng cách và máy giữa map sắp được hoàn thành bởi nữ chủ tế luôn rồi. Không cố máy. Đây là một tình huống xử lý khéo léo của Miso. Anh ta không hề cố máy, rất tỉnh táo. Cái máy 94 rồi nhưng mà không cố. Bây giờ Hunter bắt được vào Melo 20, cai về khu vực nghĩa địa. Không, muốn cam máy của Kimiso. Bên phía Inferno họ nên có một tình huống bốc máy đi thì hơn. Bốc máy mới. Máy mới cũng được. Melo 20 đang tiếp tục bốc máy ở khu vực Geisha. Và có một cái máy ở cổng cũ. Miso có thể là người bốc cái máy này. Rồi, nó đang được đập rồi. Miso đang đập máy. Bên này đuổi Melo 20 vào khu vực nghĩa địa sẽ khá là khó để mà kết liễu anh ta. Nếu bây giờ Kuga mà dùng tốc biến nhá thì cuối trận anh ta sẽ không có phép. Tôi nghĩ là như vậy. Một trái bom đầu tiên, sau đó là trèo vào trong khu vực nghĩa địa này. Bây giờ mà phải dùng tốc biến để bắt người thì sợ là cuối game Kuga sẽ không có gì chơi đấy. Nhưng mà Melo 20 anh ta chạy ra một góc như thế này thì cho Hunter Free một hit rồi còn gì. Máy cuối 75% cho bên phía Riffernoon. Kuga còn tốc biến. Anh ta cầm bảng như thế nào chúng ta không biết. Không hề chiếu bảng đầu trận để chúng ta xem. Rồi xuống hầm rồi. Lính thuê thì không có găng tay. Anh ta phải đâm thẳng xuống hầm cứu cái hướng này mà thôi. Máy xong. Máy xong. Đâm thẳng xuống hầm cứu. Nhưng mà vào hầm có vẻ hơi muộn. Là có một tình huống gọi cổng xa. Tình huống gọi cổng xa này khá là hay này. Hunter phải mất một nhịp phá cổng. Lúc Gamer sẽ xuống được hầm. Anh ta cứu được người rồi. Nào chạy thẳng lên thôi. Chạy thẳng lên để pram máy. Melo 20 ăn bom mất rồi. Từ từ chờ gục. Chờ gục cũng được. Chờ gục cũng được. Hunter đang muốn nhắm sang lính đánh thuê. Tôi nghĩ là chờ gục hẳn. Sau đó là Melo 20 call pram là được rồi. Cho lính đánh thuê thời gian để anh ta. Rồi sao lại nằm ở đó. Thật sự luôn đấy. Lỗi đến thế thì trời cứu luôn. Tại sao lại nằm ở đó hả trời. Phải tính được thời gian hết nhánh 6 để mà lật ván hoặc là nhảy cửa sổ gì đó chứ. Anh ta không tính toán cái điều đó luôn. Anh ta chạy một đường hỏi chấm luôn á.
Noob Game bị lộ vị trí rồi. Hunter có bắt đỏ, có tốc, có teleport. Rồi thôi, Noob Game không làm gì được rồi. Xong. Rồi lại giết 3. Kimiso làm gì kia? Kimiso làm gì kia? Làm gì kia? Làm sao mà cứu kịp được? Thôi. Thôi, đi 4. Đi 4. Rồi, đau đầu quá. Thoát 1 đi thì không thích cơ. Pha đó Hunter có tele cho nên là họ phải cắm một người ở giữa map, nhưng mà cắm ở một vị trí mà kiểu quá là lộ liễu luôn á. Thế là Hunter bắt được vào luôn, và sau đó là lính thuê gục bây giờ là đi 4 rồi. Lính thuê tự dậy kịp không? Lính thuê đục một chiếc vòng này. Từ từ nha, nhảy được cái ván. Hai người chạy thẳng ra cổng. Ô, từ từ đây, Hòa này các bạn ơi. Hòa này. Ôi, Kimiso gánh team. Ok, Miso gánh team. Miso vừa làm một pha highlight. Miso vừa làm một pha highlight. Ôi, Kuga hết bom rồi. Đoạn cuối Kuga hết bom rồi. Anh ta cứ ném mấy trái bom một liên tục và anh ta hết sạch bom luôn. Từ từ nhá, cơ hội quay trở lại với cả Rivernoon này. Bây giờ Korodak mà có một trận thắng 3 thôi là round 2 Rivernoon chiến thắng. Sau đó là họ cố gắng ở round 3 có khi họ đánh bại được ZT thì sao? Ảo ma Canada. Ảo ma Canada thật. Anh ta cai được cho nên anh ta đúng nhá. Tôi sai, được chưa? Miso cai được cho nên anh ta xử lý đúng nhá các bạn. Tôi sai. Tôi đánh giá sai năng lực của Miso, được chưa? Tôi xin nhận là tôi sai khi tôi bảo là Miso sẽ gãy trong pha này. Buồn cười vãi chợt. To Kuga, he's not used to getting these type of situations, and usually his bombs are on point. But the way they were able to hide I would say the squishy characters, which is the priestess, and I mean psychologist not so much, but in this match he doesn't really have the best kiting tools. He spent so much time chasing that Gravekeeper and also just camping out that chair. And then when he switched, it was the mercenary. So they really did a great job just frustrating Kuga and kind of settling to chasing the Gravekeeper and chasing the mercenary and playing at Rifernun's pace. Đau đầu. Không ai ngờ đến. Không ai ngờ đến chuyện đó có thể xảy ra, đúng không? Yeah, but right now it's up. It's really up to Rifernun's Hunter to try. Cái sai của Kuga ở đoạn cuối là anh ta quăng bom 1 liên tục các bạn ạ. Anh ta không chờ hồi bom 2, một quả bom 2 là thôi là có thể kết liễu được rồi. Sau cái quả đấy, xong kiểu cái tấm ván ở chỗ đấy mãi không được phá đi ấy. Nên là nó tạo điều kiện cho bản thân của Miso lăn qua ván tận tốc nhanh 9 nó chạy được về cổng. Will they even ban Crocodile's breaking wheel in this map? Because it is still very strong in MSP Town, but at the they're same so time, good against it though. Yeah. So. Yeah. Maybe they would, because you gotta admit also Crocodile's gonna ban a lot of the survivors. He could even ban the acrobat, and not just banning only the batter of MX, but just taking away his acrobat. Is actually really good. We'll just have to wait and see. But yeah, Crocodile could bring out the Dream Witch. He's also got a bit of a bonbon. So yeah, I can't wait to see that happening. And sorry, I just saw in the chat. Rồi, cơ hội này, Korodak là vào làm một quả giết 3 chẳng hạn. Korodak vào làm một quả giết 3, nó lại hợp lý. 272% đập máy, 70 giây cai, gần 70 giây cai ở giai đoạn cuối trận. Khá là ngon, cai cho lính thuê tự dậy nhảy pallet chạy thẳng vào cổng luôn mà. Cái này người cai lỗi là Melo 20. Cái cai lỗi trận này là Melo 20. But now all pressure is on Crocodile, because if he can't tie this game, if ZT gets 3-1, they win. That's 2 rounds in the hole for ZT, and they will be moving on to the group stage. Yeah, for sure. But I just want to highlight again, Noob Game right there, because
he was obviously buying so much time also during the rotation. Whereas in BO1, the Terra Shock, so definitely a redemption in round number Yes. 2 is the Machinery. He probably heard us. He's like, oh, no Mhm. forward, okay. Yeah, Machinery it is. Mercenary. Mhm. Yeah, 130 seconds. I have to say I think he was the one that actually bought a lot of time as well. Gravekeeper and him. And ultimately, you can see at the bottom of your screen, ladies and gentlemen, the score is there. But before we go to the scores, we have to go to the rounds. And like what Posh mentioned, if anything more than 3 escapes, anything more than 2 escapes, sorry, Mhm. it's going to be going to ZT. Whereas River Nun, 2 is the limit. Not 2 is the limit. 2 is the minimum requirement to Yeah. go into round number 3. 2 is the passing grade. Kim Miso đã giúp chúng ta kéo dài thời gian ngồi xem phim. Chưa chắc nha. Team Su của ZT thắng là họ vẫn knock out hay không mà. Đây là đang đặt giả thuyết là với cái trận xử lý xuất sắc này của Kim Miso thì Rifonun biết đâu lại team Rifonun lại lên đồng thì sao, nhưng mà kiểu cái bên mà đang có cái phần trăm thắng phải đến 90% bây giờ vẫn là ZT. Khi mà Team Su của họ thắng thêm một trận nữa là họ knock out hay không rồi các bạn ạ. Rồi, Bagua, Yus, Shadow và Emic. Korodak sẽ có cho mình là 4 lượt cấm ở round đấu này. Chúng ta cùng chờ để lượt cấm anh Trang hãy đưa ra. Yeah, dude. There's a lot. I see. Again, wow, it's moving really fast now that I made it up. We do see, dude. Actually, it's too fast. I can't read it, but we are gonna see Forward and Priestess. Sorry, I just moved the tab and now it's coming on back. But Forward, Priestess do get banned. Crocoduck does allow, you know, a Mercenary to come in. Does allow just the standard survivors. Doesn't even allow a Seer to come in. But I can't wait to see what ZT's gonna ban on Crocoduck's side. Will it be the Dream Witch? Cấm đi tiền đạo cùng với nữ chủ tế. Vậy là thả tiên tri cho ZT một lần nữa. Nhưng mà khóa vào một lựa chọn support của họ, đó là con nữ chủ tế. Thật ra Shadow thì bây giờ sẽ không có nữ chủ tế nữa, anh ta vẫn còn một nhân vật, đó là con thợ máy. Nên là nếu mà Korodak anh ta mà không thấy đối phương không thấy đối phương chọn con thợ máy sớm, khi anh ta cấm thợ máy ở vòng sau này thì sẽ có lực cấm Hunter. Rồi cấm Geisha đến từ Zerotu, không cấm Polun. Đối phương thả tiên tri nhưng bạn lại cấm Geisha. Đây là một cái động thái hơi khó hiểu về ban pick đến từ Zerotu. Nhưng mà thôi, tôi đang thắng và tôi đánh thế nào cũng được. Vậy là lính đánh thuê cùng tiên tri sẽ là lựa chọn đầu tiên. Cấm tạp kỹ, không cấm đi thợ máy. Thế thì Shadow có thể lấy sớm thợ máy cũng được. Không, họ lấy nhà côn trùng học rồi. Vậy là Shadow sẽ không đánh thợ máy mà sử dụng nhà côn trùng học cho ván đấu này. Giờ lát mình đánh được Bonbon luôn nha. Lát thì mình đánh được Bonbon nha. Còn một lần cấm cuối cho vị trí của Korodak nữa. Korodak. Denied. He's like, nope, not gonna take my chances. We are gonna ban that batter, but we do see that the Enchantress is coming in. So I'd have to say, you know what, MX still got his stuff. Tượng sáp. Tượng sáp. Ok luôn. Có nhà cô trùng học, có mỹ nhân cho bên phía ZT, nhưng mà Korodak đưa ra một lựa chọn. Nó là con nghệ sĩ tượng sáp Work Active. Đây là một nhân vật đã bị giảm sức mạnh một chút sau khi mà nó vừa mới được búp lên. Tượng sáp được búp lên trong khoảng một tuần. Sau đó ở bản cập nhật ngày 14 tháng 7 nó lại bị nerf đi tiếp và nó flop lại như xưa. Nói chung tượng sáp nó không còn quá mạnh như cái lúc nó vừa được bắp lên nữa. Bởi vì lúc này nó chơi quá dễ dàng. Bạn chơi tượng sáp, bạn bắn sáp không bao giờ hết luôn. Nhưng bây giờ nó chỉ có 800 sáp thôi thì tượng sáp có thể hết sáp được. Nên là nếu mà bạn sử dụng một cách phí phạm thì gần như là bạn sẽ không đủ sáp để chơi game. Còn hồi xưa 1200 sáp thì bạn spam đúng nghĩa là spam thoải mái, nó không bao giờ hết được luôn á. Nên là con tượng sáp cũng ấy được đánh giá là chơi rất dễ. Vừa chơi dễ là vừa mạnh. Nhưng mà ở cái meta này, sau khi mà tượng sáp bị nerf, nó có thể nói là khá cân bằng hơn khá là nhiều. Không phải là quá flop như hồi xưa, vẫn chơi được nhưng mà khá là khó. Nó không còn dễ như trước đó nữa.
chơi khó hơn, bởi vì bạn phải cân bằng cái lượng giáp của bạn xịt và đánh như thế nào cho nó hợp lý nhất có thể. Rồi, đội hình của bên phía ZT đã được xác định với Tiên tri, lính thuê, côn trùng học và cuối cùng là mỹ nhân. Crocodile, anh ta sẽ sử dụng tượng sáp ở trong ván đấu này. I would call specialists in countering meta hunters. Pulling out a non-meta hunter might prove to be an advantage for Crocodile because I've seen their coach. Sorry, not their coach, but we've seen wax artists being utilized a lot nowadays. Simply because not in tournaments yet, but we've seen that a lot in ranks because of the recent updates towards it. Sticks faster, like what I said previously, and I have to say, it might come as a surprise for ZT, catch them off guard, and potentially, might be able to push for the 2K at least at 3K. It's possible with Wax That's Artist. true. And a big gamble, right? But I mean, it's all or nothing with this gamble because if he actually was able to get a really good read on ZT that they're not ready for this, man, that's actually a big victory since they are the meta killers. But what happens when you bring a non-meta hunter? We're gonna find out, ladies and gentlemen, as we head into round number 2, second half. We do see that the Wax Artist is already making his way towards corner house. So let's see how long MX is the one actually kiting here. Yeah, I mean, this is such a strong area for MX. Not just MX, but it's just a strong area in. Yes. Rồi, chúng ta sẽ đến với round đấu 2B. Nghệ sĩ tượng sáp của Crocodile, anh ta gặp được nhà côn trùng học ở trong tình huống này và không, gặp MX mà. Nhưng mà con ong thì nó cũng ở khu vực biệt thự này luôn. MX đang có một tình huống đâm thẳng vào mặt Hunter, anh ta không đủ nhạy cảm để nhận ra là nhảy xuống hầm. Rồi ôi, MX ơi, làm gì vậy? Đang có một tình huống hit sọ, được một sọ của MX luôn rồi. Đang cố gắng tận dụng cái khu vực địa hình này để mà tránh được những tình huống sáp của đối phương. 90 mấy sáp luôn rồi. Có một đòn đánh nhưng cú búp vào đến từ ZT. Sử dụng rất tốt con cú ở trong tình huống này đến từ vị trí của Just. Đấy, top 1 tiên tri đấy các bạn. Top 1 tiên tri đó. Có đòn đánh. Nhưng mà đó là một tình huống MX giật sọ và anh ta bị sáp. Và bây giờ sáp sẽ được reset lại để cho MX có thể cai được. Một tình huống vứt sáp ra. Nhưng mà hình như nó không lấy được sáp lên người của MX thì phải. Có một đòn đánh xuyên cửa sổ và bắt được người cũng không quá muộn trong trận đấu này. Crocodile, anh ta bắt được vị trí của mỹ nhân. Tuy nhiên 3 sọ là có dành cho MX và hầm ở đây. Từ từ nha, có xách xuống hầm không hay là muốn treo ở ghế bên ngoài biệt thự? Crocodile có vẻ như muốn xách xuống hầm luôn rồi. MX sợ là không cầm cho mình nhánh dãy. Tôi nghĩ là như vậy. Và xuống hầm pha này khá là căng thẳng. Đây, Just đang di chuyển. Just đang di chuyển ta xong máy của mình rồi. Vậy là 3 máy sẽ xong cho bên phía ZT. Trận này đánh thắng được nha. Trận này đánh thắng được. Máy đập rất nhanh đến từ bên phía ZT khi mà họ set up một tình huống đập máy tốt. Bây giờ Shadow bóc máy ở lề đường. Just bóc máy gây xa. Lính đến thuê sẽ là người đi cứu một lần thôi là máy xong rồi. Phát hiện ra Bagua luôn rồi. Không thể nào mà cứu, không thể nào vào ghế một cách an toàn được. Teleport là có dành cho vị trí của Crocodile. Anh ta mới có 3 đòn đánh thôi. Từ từ lính đánh thuê đang vòng được vào. Anh ta vào được khá là gần hầm rồi. Búng găng tay ở đây là có thể vào được hầm này. Ong được đẩy đến. Búng găng tay vào. Sáp đang được xịt ra. 84% sáp. Vứt sáp thất bại. Vâng. Có vẻ như là không muốn cho đối phương cứu. Tiếp tục phun sáp. Đấm luôn à? Đấm luôn thì không tốt lắm này. Đấm luôn thì không tốt lắm. Có 3 sọ dành cho MX. Ra ghế anh ta sẽ rất nguy hiểm. Đây, 3 sọ và kèm theo đó là đẩy ong. Gãy rồi. Thôi, ZT thắng 3 là kèo này bên phía Riffanun vẫn là 2-0 thôi. Những cố gắng của Miso trận trước nó sẽ không hề có một chút tác dụng nào cả. Trận này dễ là hòa lắm. Còn sọ nữa. Ôi xồi ôi. Bagua đang muốn body block. Không block được rồi. Máy sẽ không xong kịp. Mạng sẽ có dành cho vị trí Crocodile. Máy cuối 40%. Và hoàn toàn có thể tele sang đến từ vị trí Crocodile. Máy 50 rồi. Shadow bỏ máy. Họ đoán được phép của Crocodile. Họ đoán được phép rồi. Họ đoán được Hunter có thể cầm tele rồi. Just đang ping follow me. Nghĩa là anh ta muốn cho đồng đội của mình ra heal máu ở khu vực biệt thự. Nhưng mà Bagua đang bị Hunter truy đuổi. Anh ta búng một găng tay. Tele đang có. Crocodile tele sang phía Shadow. Con ong sẽ được để ở ngay máy và anh ta bắt buộc phải phá ong đi.
being able to just use the bees and just try to avoid the wax, Xịt, allowing xịt, for the kites to xịt, actually khóa get luôn cửa sổ rồi. And we do Tiếp see tục that những tình huống Shadow xịt. has to be careful of the Không có một tình huống đánh xuyên ván. just to be Crocodile đứng lại trước ván luôn mà. can't go through this wall. Flywheels away. Shadow như vừa lướt 12 né được một tình huống một tình huống choáng sáp thì phải. Tôi không nhầm là Shadow vừa làm được một tình huống đó, nhưng mà anh ta bị sáp nóng rồi. Đánh xuyên ván được thì may ra. Ôi, đi qua ván mà bị đối phương canh thành công mất rồi. Vẫn đang còn sáp đến từ vị trí của Crocodile và anh ta hạ được người. Nhưng mà máy cuối nó đã khoảng 60-70% cho bên phía ZT đấm con ong. Pha này xong thì Shadow cũng không còn ong nữa rồi. Lúc nãy anh ta lướt được một nhánh 12, lấy đi được 100 sáp của Hunter thì phải, nếu không nhầm thì là như thế. Và máy cuối 80, Bagua còn một găng tay vào ghế khá là dễ dàng. Thế hòa, nếu mà thế hòa thì thật ra là ZT vẫn sẽ có lợi thế ở round 3 khi mà họ hơn đối phương đến 7 điểm lận. Bagua đang vào ghế, anh ta đang bị xịt sáp. Ôi, đấm trượt kìa. Làm gì vậy? Làm gì vậy hả Crocodile ơi? Sáp nóng nhưng đối phương cứu người luôn. Đang có một tình huống muốn bắn sáp gục đối phương đến từ Crocodile. Ram máy lên nhưng mà có tăng tốc. Sáp vẫn đang có, tiếp tục bắn sáp nhưng Crocodile anh ta hạ gục nhanh, Shadow vẫn có thể can thiệp vào cổng kịp. Lách tốt. Ui, 56 sáp không đủ mất rồi. 56 sáp, ở đây có cửa sổ, Shadow tiếp tục dùng cửa sổ, anh ta sắp hồi 12 rồi. Anh ta sắp hồi 12 rồi, sáp đâu? Phải đấm thường rồi, hai cổng đang mở cho bên phía ZT và đây sẽ là một trận đấu hòa. Tele luôn sang bên phía Tiên Tri. Có mắt đỏ dành cho Crocodile và đối phương hạ hết ván xuống mất rồi. Nhưng không sao, không sao. Anh ta vứt một sáp ra và sau đó là tiếp tục là những tình huống xịt sáp. Không cần xịt nhiều đâu, đánh luôn cũng được rồi. Có mạng. Bên kia Shadow vẫn đang nằm lại đó, anh ta chưa thể làm gì thêm. Crocodile xách luôn vị trí của Tiên Tri lên và thế này thì Shadow tự dậy được rồi. Bagua đang muốn áp vào bên phía Tiên Tri. Bên này Shadow tự dậy, hai thành viên của họ sẽ cố gắng di chuyển về cổng chăng? Họ di chuyển như thế nào đây? Muốn di chuyển về cổng. Crocodile di chuyển ở đây có lẽ là không kịp rồi, Shadow sẽ về kịp địa hình để anh ta kích tốc về thẳng đến khu vực cổng nghĩa địa. Rồi, hòa rồi. Hòa rồi. Hòa mất rồi. Thế là 4 đều cho round 2 nhưng mà ZT vẫn có quá nhiều lợi thế. Bring out the meta hunters, but that's how you counter this team. You bring out the non-meta, you bring out the unfamiliar, you bring the fight to them, and that's. Thế thì round sau Differnon làm gì để thắng? Làm gì để thắng 4 đây? Khó. Yeah, I mean Wax Artist very seriously underrated. Like we've seen Wax Artist in tournaments before, not too much success, and then people was like, oh yeah, you know what? We didn't see much success with Wax Artist. We're just gonna give up on it. But right now, after the recent adjustments, they are coming back towards using this as at least a draw hunter. It was definitely a very good result right there. And cứ tưởng ZT sẽ đánh kèo này một cách dễ dàng nhưng mà bên Differnon nó làm được khá là nhiều. Họ làm được khá là nhiều ở round 2 này. Team Su thì câu hòa được Kuga trong một tình huống khá là khó khăn. Còn Hunter của họ thì cũng có một trận hòa cho Team Survival của ZT. Thật ra là nếu mà đầu game bắt người nhanh hơn thì chắc là sẽ ổn, với cả kiểu đánh nhiều quả lỗi quá. Nhiều pha đánh xử lý đòn đánh của Crocodile không tốt cho lắm. I don't know, bring out photographer or bring out whoever, right? Just bring out the non-metas. Who knows? Who knows? Because it seems like they just kind of caught them off guard, and I think also it's like the recent changes. I have a feeling with Crocodile using Wax Artist, I feel like he's kind of paved the way for more Wax Artists to come out, and that's gonna be a good one to watch out for. But like we mentioned before, the points are gonna haunt you in the future because it's a 7-point differential. But before we talk more about points and numbers, let's look at these numbers here. Again, MX having actually a pretty long kite. I mean, double digits for him is not the passing mark. He wants to get triple digits. So the way he was able to cut off MX here, 88 seconds, was pretty good. You still got some excellent kites on Shadow as well as the Mercenary. Yush just being the main decoder. For him to last kind of long in that part, I think that was still pretty good. But MVP, Crocodile, able to get a tie, able to push for that round number 3. Làm thế nào để mà họ đánh thắng được 4 này? Nghe kèo hơi khó.
Cái kèo này hơi khó. So seeing him on the Seer, like it's like this is like one of those Rồi times. chờ khoảng 20 phút vào round 3 đã. Chờ vào round 3 sẽ lâu hơn, vì vào round 3 sẽ phải bật big map lại. Nhưng bây giờ không cần đổ sụp, không cần phải bớt một bước đổ xí ngầu ở cái round 3 cũng đỡ. 12-5 right now. Yeah, so okay, so I'm just trying to do quick math here. Actually, it's not really quick, but Riffernun can't afford a tie. If they go for a tie, either one of the sides need to get 4K or 4 escape. Either one of the sides. They need to get 8-1 to make the tie. But that's So- really hard. Không, nhưng mà regardless of who's gonna Không, play nhưng mà on that side, tính ra tôi thấy like họ gây được khá nhiều khó khăn cho ZT á. Riffernun Yeah, 3 survivors out. ở cái round 2 này không bị đè bẹp là một cái thành công rồi. We won't be seeing a second half. We're just gonna because the minimum points to get in the first half is 3. That's the very least. Jeez. Man, Riffernun has their plate full with this one, ladies and gentlemen. At least they were able to push that round number 3 and got Kuga and also the survivors of ZT to sweat here. Honestly, it's it's very nerve-wracking, and you saw also in Kuga, like he was also kind of scared because I mean nerves are definitely high. This is a make or break. It's not like in Koa group stage. It's not like in IVA where we have group. Nếu mà bây giờ muốn đánh con sát thằng 4 thì phải pick kiểu công viên đánh trăng ra cơ. Tôi nghĩ sát sẽ mạnh hơn ở công viên đánh trăng. Trận này có mấy pha xử lý sáp của Crocodile không tốt. Xử lý sáp không tốt. Lúc bắt người cũng có mấy đoạn không tốt. Với cả kiểu bạn cầm tele ấy. Bạn cầm tele thành ra là bên kia nó cũng đoán được rồi. Cái đoạn mà người bay, MX bay xong rồi Shadow buông máy ra đặt con ong ở ngay máy là thấy họ biết luôn này. Họ đoán được Hunter cầm 12 à. Tele sang phát là bị con ong nó lấy một đòn đánh xong nó lăn được qua ván, nó chạy ra địa hình cai, mất bao nhiêu thời gian. Technically you still have a second life, but no one wants to be put in that spot where they have to play and push for another week where people can just watch them. Yeah. Hey man, I would say that's the scenic route instead of the fast track to the group stage. You're gonna take the scenic route. All right, we'll get more screen time. We're gonna see more of the very nerve-wracking scenic route. So who knows? We'll definitely wait and see for that one. But I can't wait to see the map actually for this one, because the shelling up strategy of the survivors did well for the tie, but they need to go above and beyond that. And now that there's gonna be more survivors that are banned. Thực ra một số con Hunter như là con thần lằn đấy, hay là con mắt ai ấy, các bạn thấy nó bị hành trong giải thôi, chứ còn thực sự ở trong rank mấy con này nó đánh rất là khó chịu. Bởi vì thường là những người dám chơi mấy cái đấy trong rank là những người phải rất master con đó. Con thần lằn chẳng hạn, nhảy cực kỳ khó luôn, mà ai dám chơi nghĩa là họ phải rất chắc tay. Hay là cả mắt ai cũng thế. Bạn đã không gặp mắt ai thì thôi, gặp mắt ai toàn top A top S. Thật, các bạn không gặp mắt ai thì thôi, không nói làm gì, nhưng mà cứ gặp mắt ai là cứ top A top S nó dã vào mồm các bạn ngay. Nên bọn nó bị nerf đi, thật ra là mình thấy nó cũng hơi bất lợi cho Hunter đấy, nhưng mà kiểu nó cũng dễ thở hơn cho người chơi trong rank. Mặc dù mấy con đấy trong giải vẫn ăn hành bình thường. Mắt ai, thần lằn mà dám pick vào giải là ăn hành như thường luôn, nhưng mà không phủ nhận trong rank cho nó khỏe được. Đó. Hay là bây giờ mọi người như con Madame Red đi, nó còn cái gì đâu. Nói thật, so với việc ban Madame Red, người ta thả ban con Naiad, tôi còn thấy con Naiad bây giờ cai khó hơn nữa. Nhiều thằng nó đánh Naiad khó chịu, nó vẽ là cái vùng nước rộng ra, bạn đéo làm gì được cả. Hoặc là kiểu lỡ đồng đội cai ngang qua máy bạn ấy, xong máy bạn bị bao bởi vùng nước ấy, bạn cay vậy rồi nó lại thề. Đồng đội lỡ cai ngang qua, xong Hunter nó vẽ được cái vùng nước quanh máy ấy, bạn bị mấy chục giây không được đập máy ấy. Bây giờ bỏ máy đi thì không đỡ, mà không bỏ máy thì cũng phải đứng nhìn ấy, cay lắm. Các bạn hãy trải nghiệm cảm giác đó, các bạn sẽ thấy sự khó chịu của Naiad. Mà người ta thì lại cứ muốn ban Madame Red cơ, trong khi Madame là một nhân vật bây giờ ai cũng cai được, mà ai cũng phải biết nó đánh như thế nào rồi. Đấy. Người ta thì các bạn auto ban Madame Red, thậm chí nhiều thằng tôi thấy đánh hương sư xong vẫn ban Madame. Put in the work, and they're definitely in contention to being one of the teams to look out for. I mean, the fact that they were able to take it to best of 3, I think a lot of people were thinking, yeah, ZT is like gonna be able to
easily go to the group stage. But no, Riffernon not going out without a fight. They're really taking the fight to them, and I think they would definitely go all out. And maybe they've definitely accounted for this because we've seen how strong ZT is in the early stages. So maybe, just maybe, they said, all right, early BO1, we're gonna give it to them because we know they're good at that. But now that we're able to dwindle down their survivors, we're gonna take away the batter, we're gonna take away the acrobat. Nên là round đầu thứ 3. Let's bring in this. They could be having a late game type of mentality coming into this one. Late game. Yeah, I like that term being used. And just it just shows a lot about what the teams are going to be expecting as well. They obviously, I have to say, some of the teams, if not a lot of them, they probably figured out who ZT was already from the mini tournaments, from their achievements in rank, mini tournament events. So they probably figured out ZT's strength. Doom sốc là một thứ quá may rủi các bạn ạ. Doom sốc là một thứ quá may rủi, thành ra tôi không nghĩ NetE nó sẽ đưa Doom sốc quay trở về đâu. Nhưng mà không phải là mình không thấy là Doom sốc là một lợi thế của Hunter. Nhưng bản thân mình cảm thấy nếu mà lấy Doom sốc vào là nhiều khi survival quá khó chịu. Bạn cai tốt, sau đó bạn đi cứu, bị bắt hướng, nó đấm theo sốc bạn, thế là tự nhiên game đang thử thắng thành thua. Bạn cai không? Cai. You want a competitive match, especially when it comes to IVC. You don't want it to be like just a one-sided type of thing, and it's very entertaining. And I see a lot of support coming from the chat for both teams. To be honest, like there were a lot of ZT supporters, but now we're seeing a lot of people like that are saying RN right now. It's Rifferon's time. Let's go. So, yeah, man. I just want to give some shout outs. Do you want to give any shout outs, Nell? Yeah, shout outs to you, Hanako, Asiel, Peekaboo. Okay, Peekaboo. Very nice name. McDobby, J Level, Lina, Irene, Maney as well. Đấy, các bạn thấy nó đúng không? Đánh xong round 2 là chờ lâu hơn round 1 luôn nhá. Shout outs to you guys. Thanks for. Tụi nó phải ban pick map các thứ nữa. Positive, and I just have to say, we totally forgot give them emojis to support the team. Oh right, you're right. What's ZT's emoji? Because it's like, I mean, if you see their logo, guys, it's a very intricate logo. I mean, I don't know if we're allowed to say how intricate it is. It's just mind-blowing. Yeah, 4-digit designer work, I have to say. Yeah, it was. Yeah, that's. I don't know who they commissioned for that, but I want that person to make my logo. Yeah, what kind of emojis do you want to see for ZT and Riffernon? Maybe colored hearts. That would be easier. Yeah. Colored hearts. All right, cool. We are going to see a ARMS factory pick based on RN. So Riffernon will be okay. So let's use that. So ZT blue hearts. We got red hearts. Xưởng vũ khí. Bên phía Riffernon họ pick map xưởng vũ khí cho round đấu thứ 3. Xưởng à? Xưởng thì có thể không cấm Polun được. Thế thì bên phía Riffernon có thể cấm Mộng Phù Thủy cùng với Bonbon của Kuga. Cũng là một phương án hay. Nhưng mà cái map xưởng thì con sáp chắc là đánh sẽ hơi khó một chút các bạn ạ. Nó tường là tường cao. Rồi ok, chúng ta sẽ đến với ban pick của cái round đấu thứ 3 này luôn. Sau khi hai bên họ lựa chọn map xưởng vũ khí. Crocodile sẽ là Hunter ra trận trước. Anh ta có 5 lượt cấm và team survival của ZT ở trong cái round đầu thứ 3 này. Và trận này Crocodile nếu mà có một trận giết 4 thì có lẽ cơ hội cho bên phía Riffernon vẫn còn. Có lẽ là vẫn sẽ còn cơ hội. Actually, not even. Yeah, in case. Actually, not even go and play. Like they're gonna give Kuga an early night out, if ever early night in the office, if they're able to get 3 survivor escape, or actually, if they're able to get, if we're gonna deny, or even just get a tie, that's gonna be good. I also want to give a shout out to the people that made it to the general admission area. Maney, dude, Maney, you gotta give up your seat, dude. You gotta rotate. You're always there. You got Ace, you got Gio, you got Kaiser, Pepperland, as well as Pixus. And Detective, I think lâu thế. Ban pick này mấy cha? Oh my goodness. Wow. And Eric DS as well. Thank you for making it into our grace here, Detective Orpheus. Yes. Yeah, congrats for making it into the chat. He was able to escape the room. Oh my gosh. Noise.
Yeah, I can see a few people clapping in the audience as well and cheering. Please sit down, guys. We won't block our audience. Yeah, we don't want to block anyone. Again, Hiện this cái is bảng ban standing pick ra room. xong rồi There's mãi still không thấy ban pick ạ. recognition. There are people at the Hay ghê. Discords that are watching. You got 5,000 strong À, in đây the rồi. chat and watching right now. Again, we're going strong with this one, ladies and gentlemen. So hopefully, we do see an amazing match. We do see two Cấm tiền đạo, lính thuê. Và cuối cùng là nhà cô trùng học đến từ Crocodile. Anh ta nhắm vào 3 nhân vật mà bên phía Zeti sử dụng tốt. Con lính đến thuê trận lúc nãy của Bagua, con nhà cô trùng học của Shadow, và lại thả tiên tri ra cho bên phía Zeti. Thế thì Crocodile phải đánh một lựa chọn nào đó nó khắc chế được tiên tri. Ở đây thì tôi nghĩ có thể anh ta sẽ đánh bon bon ở map này chăng? But then again, Nếu tôi là Zeti tôi sẽ cấm bon bon. easily go for a draw, right? Crocodile đánh được bon bon này. True, true. Yeah, go for a draw, and they will still be able to win overall and not give Kuga early nights out. So Rồi, cấm bon bon. just gonna take one. Mà chỉ cấm một lượt thôi à? Just bonbon. Chỉ cấm một con bon bon thôi. Should pick the ladder here. Chấp à? Otherwise, ladder is gonna- they don't really Chỉ cấm duy nhất bon bon ở map này thôi. Họ chấp cho. Tiên tri được vậy. Tiên tri được lựa chọn và có thể nó sẽ dành cho Just. Probably gonna go for the act. Thật ra Bagua cũng có thể đánh được tiên tri như cái trận đấu đầu tiên và cấm bác sĩ tâm lý rồi. Vậy là Crocodile muốn đánh mộng phù thủy. Clarify also. It seems like Liệu sẽ là một con mộng phù thủy chăng? we are getting clarification. Chỉ cấm mỗi bon bon thôi. Was guard 26 and the wax artist, so it's just not coming up. Và bartender đang được lấy ra đến từ bên phía Zeti. Yeah, Wax Artist did Vậy là biết đối phương muốn đánh mộng phù thủy rồi. Chọn bartender ra. PK by Còn một là cầm cuối cùng cho Crocodile. Interesting choice here, going for Barmaid. Counter Dream Witch? Probably. Like they. Yeah, Barmaid they. Seer. Bây giờ nếu mà Crocodile đánh được con Galati thì kích vào đánh với team này nó cấm đánh bóng luôn rồi. Cấm có đánh bóng của đối phương. Giờ những lựa chọn giải cứu còn có lẽ là chỉ còn bệnh nhân hoặc là gác mộ cho bên phía Zeti mà thôi. Tôi nghĩ họ sẽ lấy bệnh nhân. Nếu mà họ lấy bệnh nhân thì cả cái team này sẽ đập máy cực kỳ nhanh luôn. Phải gọi là hiếp máy luôn. They have Acrobat too, very really tough kiters here, and they have the support of Con kia gì nhìn giống dã nhân thế ta? um, À không, họ lấy tẩm liệm các bạn ạ. Họ muốn đánh siêu Cypher Rush ở trận đấu này và không cần cứu luôn. Thế thì tạp kỹ cầm 6. Sau đó 3 nhân vật kia thì có thể cầm nhánh cai luôn cũng được. Vậy là tẩm liệm được đưa ra đến từ đội hình của bên phía ZT. Họ chỉ cần hòa thôi là họ thắng trận này rồi. ZT chỉ cần một ván đấu hòa ở round survival này, họ sẽ có cho mình cả ván đấu. Còn Crocodile thì bắt buộc phải thắng. Và mộng phù thủy rồi, đánh mộng phù thủy với một team đánh đi cốt cực kỳ nhanh. I mean, you still have to respect Crocodile's finish, right? for I sure. mean, if you're gonna go for a draw, you might as well let the Bonbon. Team này đi cốt nhanh, cả 4 nhân vật đều đi cốt nhanh. Bạn bị cai một tí xíu thôi là máy xong 3 cái luôn rồi. Just let him, just sacrifice. I mean, Yeah. that's game plan. And Dream Witch, it's kind of risky letting Dream Witch out because it's like a all or nothing. So it's really you really put in a situation where you don't have a rescue. Bagua sẽ là người đánh Basically, you're ẩm on liệm. your own. Use tiếp tục với tiên tri. Shadow với bartender và cuối cùng là MX với diễn viên tập kỹ. Kind of stress. If you could actually secure a victory now, I agree with you, but I mean that's how ZT plays. They like playing on the edge, right? And I agree. If a Bonbon, even in a small map like this, just don't approach. Don't go for the rescue. Focus on decoding. Go for the tie, because once you get that tie, you immediately win. But ZT says no. We want to show you guys why we're the best. We're gonna bring out Crocoduck's best hunter and go after him. Even though the tides are in their favor, they don't want an easy way to that group stage. They want to be able to face the best of the best, and Crocoduck. Thực ra với một trận thế này thì có lẽ mộng phù thủy không nên cầm thả chó mà anh ta nên cầm tốc biến. Meta ở thời điểm hiện tại với rất nhiều những cái nhánh 12 thì có lẽ là mộng phù thủy tốc biến nó sẽ quay trở lại, chứ không còn là thuần mộng phù thủy thả chó nữa. Các bạn, tôi nghĩ là tôi sẽ phán đoán đúng ở điều này. This is definitely very risky. Ở trong cái meta mới, I agree with what you said. không chỉ còn thuần mộng phù thủy thả chó, tốc biến cũng sẽ được quan tâm hơn. And yeah, I think this is It's very it feels like a suicide kind of thing. Like if you're down, you're on your own. It feels that Yeah. way. Yeah. Man, this is very one-sided. This is like no backup plan. This is our plan needs to be flawless for this to happen. And
Honestly, with a Dream Witch, you need to have backup plans. You can't rely on, yeah, we're all just gonna survive. And now it seems like MX being the first dance partner as always, coming into the mix. And actually, 3 Trận đấu sẽ bắt đầu với mộc phù thủy của Crocodile. Anh ta bắt được vào cả tiên tri lẫn vị trí của diễn viên tập kỹ thì phải. Và bây giờ thì tiên tri bị ký sinh luôn rồi. Hạ ván tốt đến từ Yus. 2 con đệ ép hai bên. Anh ta búp luôn cú rồi và có một tình huống lấy luôn cú của Crocodile. Máy ở khu vực nhà máy này đang bị khóa và nó hết bị khóa rồi. Thế là trận đấu đã bắt đầu được khoảng 40 giây cả. Ui. Thế là mấy ông này chiếu muộn rồi. Mấy cái ông này chiếu muộn rồi. À, ấn ký sinh lên Bagua nhưng vừa rồi lại đuổi vào vị trí của tiên tri. Ít nhất là lấy được cú của đối phương. Căn khoảng cách không tốt đến từ Crocodile. Thả chó đang được có. Nhưng mà đối phương đập máy nhanh quá. Anh ta mà không nhanh lên là, anh ta mà không bắt được người nhanh lên là trận này cũng đi luôn này, không thắng được đâu. Bagua, anh ta đang cai một đội hình không hề mạnh. Khu vực nhà nhỏ này, khu vực góc nhà nhỏ này, địa hình nó không thực sự là ổn cho lắm. Một đòn đánh mất ấn, chó được thả ra. Hơi khó cho Bagua để cai tiếp trong tình huống này rồi. Anh ta chạy được khá xa. 2 máy rưỡi sắp xong cho Zetty. 2 máy rưỡi sắp xong. Bagua lướt một nhánh 12 để skip chó. Tiếp tục nhảy cửa sổ để skip, nhưng 2 nhịp skip lỗi luôn. 2 nhịp skip chó lỗi đến từ người chơi tẩm liệm của bên phía Zetty. Bạn lướt 12, bạn đã skip trượt rồi, sau đó bạn nhảy cửa sổ, bạn còn skip trượt luôn. 3 máy sắp xong. Dùng hòm đến từ Bagua. Crocodile anh ta chưa ký sinh được vào đối phương. Bây giờ Yus đang sắp hoàn thành xong chiếc máy ở nhà máy này. Cùng lắm là Zetty cứu một lần thôi là họ xong máy rồi. Đang có một tình huống đi rón rén. Thấy luôn rồi. Ấn ký sinh sẽ được đặt ra. Bagua hơi khó để mà làm gì được trong tình huống này. Cái ván đã bị phá bởi con đệ rất đen cho vị trí của Crocodile. Đối phương căn đúng nhịp và con đệ đang phá ván để nhảy qua. Không body block thành công. Vâng, Yus đang gặp nguy hiểm. 2 máy cuối đang được bốc rồi. Bây giờ thì Yus anh ta di chuyển sang bốc máy của MX đi cứu. MX có cầm nhánh 6. Từ từ Crocodile đang kéo, đang cho đẩy đệ xách người về khu vực ghế bồn nước. Yus đứng bên cạnh giải ấn luôn mà. Cà khịa phải gọi là level max luôn trong tình huống này. Ấn ký sinh được đặt vào máy của MX. Đấm luôn rồi, cứu được người ra. Nhưng mà máy chưa xong. Họ chỉ cần hòa thôi. Zetty chỉ cần hòa thôi. Cypherus quá nhanh. Trong trận đấu này. Đấm xuyên ván được vị trí của Yus. Con đệ này có phép và nó có thể đổi sang tốc biến bất cứ lúc nào. Tiếp tục đẩy đệ cam máy của MX cần phải cẩn thận. Đổi đá máy rồi. Wow, chơi cực kỳ cục và sẽ xách vị trí của Yus lên. Đổi đá máy lấy đi một chiếc máy của trận đấu này. Bên phía Zetty bị phá thế Cypherus. Và họ là một đội hình cứu yếu. Đang có một pha MX, anh ta di chuyển vào ghế. Ấn ký sinh mới được đặt ra. Đệ của Yus được đẩy đi. Và bây giờ MX sẽ là người cứu. Bagua đang có ấn trên người. Anh ta không đi đâu được cả. Anh ta không đập được máy. MX đang cố gắng câu một chút xíu thời gian cho Shadow bốc lại máy mới cho ván đấu này. Shadow đang bốc máy mới luôn rồi. Một chiếc máy ở khu vực nhà nhỏ. Crocodile biết điều này á. Có cú. Bằng hit cú phải gọi là siêu nhanh đến từ vị trí của Yus. Đây là top 1 tiên tri. Xin lỗi, cựu top 1 tiên tri ở mùa này. Anh ta không đánh tiên tri nhưng mà đã từng có một thời gian là Yus leo lên được vị trí top 1 tiên tri. Lướt 12 rất hay. Bị lật ván luôn rồi. Crocodile xong game rồi. Thua luôn chứ đừng nói là hòa. Thôi. Đờ là đờ y đi. Ao chỉnh. Ra đầu nó bốc máy gần xong luôn rồi. Kéo chủ thể về đây và đá chiếc máy này. Nhưng mà vấn đề là không đưa được ai lên ghế cả. Bên kia Bagua đã được giải ấn và anh ta đang được hồi máu luôn rồi. Tầm liệm đã đầy máu. MX thì cũng đã, người ta không hề mất máu trong lần cứu trước đó. Đây là một tình huống xử lý hay của Zetty. Họ không mất gì và Hunter thì phải chơi lại từ đầu. Máy vẫn sẽ tiếp tục được bốc bởi vị trí của Shadow. Bị đấm một hit cũng không sao cả. Shadow chịu luôn một đòn đánh, tự uống rượu luôn cũng được. MX thì bốc máy ở khu vực trước nhà nhỏ này. Đấy, lập tức có thể uống rượu từ Shadow. 10 giây nữa Crocodile mới có ấn. Anh ta đang kéo đệ về qua đây.
Bên kia thì hai thành viên của ZT có thể hồi máu cho nhau. Bên này Shadow sẽ hồi được máu. Rồi, xong. Bất lực đến từ Crocodile. Rồi. Tôi nghĩ là có thể là ban tổ chức không cần đánh round sau cũng được. Nhưng bây giờ nếu mà ZT mà họ chắc chắn thấy thắng rồi, họ không cần đánh round sau cũng được cho tiết kiệm thời gian, nhưng còn không là over thời gian của cặp khác á. Nếu mà cứ đánh thủ tục là over thời gian của cặp khác luôn á. Máy cuối gần xong cho bên phía ZT, còn thậm chí nó có thể prime máy ngay bây giờ cũng được. Shadow đang tự giải ấn. Shadow đang tự giải ấn. Anh ta chịu một lần đánh trước khi máy prime là ổn. Nào có dám đánh không? Tôi đứng tôi giải ấn luôn này. Rồi 28 giây nữa mới có ấn mà đã dám đánh như thế. Thế thì ông chơi game cái gì nữa? Máy xong rồi. Thoát 4 cho ZT thì sao? Hunter đã mất phép. Hoàn toàn các thành viên phía ZT có thể cai được trong trận đấu này. Máy prime rồi. Trận này có thể thoát 4 cho ZT. Đánh với Mộng Phù Thủy round 3 và họ thậm chí là trên Hunter trong giải luôn. Khi mà chỉ cấm duy nhất nó tiến trị. Rồi, Just không mở cổng kịp. Cổng 94%, nhưng anh ta có hòm. Anh ta có hòm các bạn ơi. Anh ta không mở cổng kịp nhưng anh ta có hòm. Hòm này hình như là ở nhà máy à? Bây giờ cổng sau mở xong rồi. Just không ra kịp cổng rồi. Cũng không ra kịp hầm rồi. Khá là khó cho anh ta. 12 cai được không lấy 12 ra hầm thì sao? Solo đâm thẳng vào hầm. Lướt nhánh 12 nhảy hầm rồi, thoát 4. Thôi xong. Thôi mấy anh rồi winner luôn rồi. Ok, vậy là không có round sau. Hay quá, tiết kiệm thời gian. Tiết kiệm thời gian. Nào, thoát 4 luôn. Nhìn game nó cứ bị ao chỉnh ấy. Trận đấu không cần giải cứu. Confident, absolutely incredible. What a remarkable performance, and what a statement they made, because Crocodile's really known for that Dream Witch, and to survive in a 4-ban survivor lineup, the batter wasn't there. We have an Embalmer. They went back to the old school meta of like last year where we had Seer Barmaid, and I mean you didn't really see it like the Barmaid get chased at all. She was actually the decoder, and she was drinking on the job too, so to heal up. But she did so well. Mấy thằng Crocodile này là Riffernoon hay là The Last Human nữa. Đánh gãy quá. You still gotta give your props to Riffernon. You still gotta give your props to Crocoduck and all the survivors on his side. Like they really tried their best coming into this. It's just ZT is just operating on a different level today. For sure, and I just have to say there's also one point. Like, why did they ban the Wax Artist? Why did they ban the Bonbon instead of the Dream Witch, which you like what you said is a scarier hunter. It's able to operate at many áo trình able to chase, able to camp with the leeches and all. But that's the thing, because this is a high stakes situation. Like, you know, if you get anything less than 3k, you're going home. And that's exactly what happened. And Dream Witch is not something you can play when you are under a lot of pressure. Because you need so much micromanagement there, arranging the leeches, and it's not something you can play when you're nervous and you're actually like kind of pumped up. Just ông The Last Human bị bọn Zeodu đã ao trình. Từng là Hunter số 1 của Đông Nam Á nhưng mà bây giờ mà bị vả gãy răng này. Buồn. Từng là Hunter top 1 Đông Nam Á đấy các bạn ạ. Ở năm 2020 The Last Human được tính là Hunter top 1 Đông Nam Á luôn á. You rarely see third round or fourth round or fifth round Dream Witches, and when you do, they're not as precise as first round. Not as effective, and I do think, Art of War, the psychological warfare, just bringing, all right, we're feeling the pressure too, but I bet you're gonna feel it even more, because you have to be, he's not only is the execution barrier there, it's the point deficit also that they kind of put on Crocoduck, because I think it was just mental stack after mental stack to the point that it was tough for Crocoduck to actually make split-second decisions. He lost track of the Embalmer. He was deciding who to chase, and like everyone had an anti-curse at one point. He went to abnormal, but then they were already a step ahead. They opened up another cipher. So it was really a numbers game at the end, and usually you don't say that when you see a Dream Witch. Yeah,
technically when you change into abnormal, yeah, it's good for Cypher control at a certain point, but not when you have 4 survivors up and running with anti-curses and at full health. And Mhm. as you can see, like late game, basically nothing you can do. You are like a walking hell ember at that point because you have Rồi, cặp đấu thứ they're not hai under sẽ the là cặp đấu frame của đương kim vô because địch giải đấu này. they can easily GS spam đối buy đầu time, với transition một away, team and mới, they đó don't là team even need SKG. flywheel. The They don't. steer doesn't even need flywheel to go to the dungeon at that point. He was just using it for show, like why not? I'm already here, might as well use it. He didn't even need it because the Dreamwish couldn't catch up. The follower couldn't catch up. Yeah. It couldn't. I mean, I just feel like everything was calculated in that game. So again, it makes me not question what ZT is gonna make. I mean, like their decisions are theirs to make, and they seem like they always have a plan coming into this, and they were able to execute it with the absolute confidence and finesse in the world. I mean, what a start to the preliminary finals, right? What This is a start. Yeah. this is definitely one for the books, and I can't wait because I think the matches are going to get even better from here on out. What a way to set the pace for today. And honestly, we were talking about it before the stream. We thought that ZT was going to be able to go be able to dominate the first 2 rounds, but I mean, you got to give it up to Ray Fernand. They were still able to push for round number 3, and for them to be able to be, go toe to toe with a team like ZT at this state in the game and at this power level of ZT. I think I can't wait to see more of Ray Fernand in the future. Yeah, I can't wait to see more of them as well. It's definitely not easy, guys. Both these teams are very good. Especially when they reach this level. And I just have to say, I'm very grateful for NetEase as well because they have been very supportive. Not only have they released beautiful costumes for us to enjoy, but they also supported local tournaments to happen as well. Like for example, in Southeast Asia, there's a IVA. So very, very thankful for NetEase for providing support because from there they were able to practice more. It was a grounds for them to practice. It was a grounds for them to analyze what they can do against this top. They definitely saw ZT in action before, so that's why the surprise in game number 2. And I just have to say, Southeast Asia is growing. It's growing, and we just hope that one day it's just gonna go up and be noticed by everyone. It's emerging, right? It's definitely like on the cusp. It's still it hasn't reached its peak yet, and I honestly feel like it's still like skyrocketing, especially like with emerging teams like ZT. I mean, Ray Fernand also making it to the mix in IVA. And honestly, it just gives opportunities even to casters, like new casters, to find their voice, and you'll see some of those new casters later on. So let's look at the match stats here. Một trận đấu thoát 4 phải gọi là khá dễ dàng cho bên phía Zero2 khi mà là cai ao trình Hunter. Thật ra cai cũng không phải là tốt. Bagua cai cũng không phải là tốt, anh ta không skip được 2 nhịp chó, một nhịp với nhánh 12, một nhịp với nhảy cửa sổ, anh ta skip lỗi hết. Nhưng mà những người còn lại thì đều làm tốt. Từ Shadow cho đến Emic cho đến Tiên Tri. Cho đến Tiên Tri của Yus đều làm rất tốt. Yus thậm chí còn cà khịa Hunter cơ mà. Wow, 17-5. I just have to say the dominance is showing here. Not just at this point, it just shows a lot. It speaks in volumes. Like getting caught off guard in round number 2. Great fight put up by Ray Fernand there, but ultimately being able to go home with a 5-0. Definitely good strategy sending out the survivors first so that Kuga can, rest for the night. Yeah, early night in the office for Kuga. Now he's got to be able to just wait and see what is going to happen in the group stage. So now they could just study and analyze the rest of the competition. And speaking of which, the guy that had early night in the office, Kuga, is the MVP here with his Dream Witch. I mean, he did bring out that bonbon as well, but it was the Dream Witch that really cemented his MVP status here with the best deduction. And we've seen Dream Witches kind of struggle, but I mean, just the terror shock, and the way he was able to seize the momentum away from Ray Fernand. Beautiful performance. Beautiful performance, and just a quick shout out, Dean and Jacob. Yeah, shout out to you guys. MVP của cặp đấu này thuộc về Kuga của bên phía Zero2. Very persistent, and it definitely, I definitely like it when people are like trying to get their mind across, and like, thanks. We definitely notice you because of that. So guys, general admission is still open, so please.
Oh my gosh, ladies and gentlemen, general mission still open, and the day is still open for all these teams. We have 3 matches left. I think the next one is going to be GH versus SKG. So we're going to take a very short break, but when we return, more of IVC when we come back. See you. Ooh. Okay, I'm gonna get quick bite. Chúng ta sẽ phải chờ khoảng 10 phút cho đến cặp đấu tiếp theo các bạn nhé. Năm phút.
young bamboo shoot could brave the bitter cold of winter, graceful and serene in the face of adversity. Father, you taught Nhìn us thời that gian the cooldown Shao kìa bạn. family must act Bạn thấy like thời gian bamboo countdown in không? the 3 phút winter. 18 không? 3 phút 18 nữa là đến đợt tiếp theo nha. But what if the powerful seek our downfall? What good is our composure if evil goes unpunished? Forgive me. I must defy our mantra. What? Race to the family. Was I the one who brought this misfortune? Chi. No, I mustn't hide. For the Shao family, for vindication, and for her safe return. I knew this was a life of hardship, a life of uncertainty and diligence. My only option is to press onward and tread the unknown. The Shao family must act like bamboo in the winter. Unflinching and steadfast in the face of adversity. With steam dense as a veil, and wine sweet as honey, one can't help but relax at the hot spring. Return to basics. Surrender restraints. Relinquish thyself. Like the eagle plummeting straight down, lusting for lambs, hating all lamb souls. Bathed in the spring, we drink. We worship. We indulge. Place at its finest. In July they came, and met in August. For flowers they were made. They stayed and dwelt in September, bathing in the sun. Oh, sway, she let down her guard. Grow, lurking Datura, feeding up Rosemary, who couldn't let go of the scars. Night and night stood aloof from the light. Welcome back, guys. To Lại IBC hai ông này Day cắt tiếp à? number one. It's me, Nello Mello, and Posh Spice bringing you the live commentary action. Rồi, cặp đấu thứ hai sẽ là cặp đấu giữa GS và SKG. SKG là một đội mới. SKG là một đội mới. Và GS thì là đương kim vô địch của giải đấu này. Phải nói là khá đen cho SKG khi gặp đối thủ đầu tiên thì lại là đối thủ như vậy. Trước đó cũng khá là đen cho Riffanun khi mà họ gặp Zenoju, một team hiện tại đang được đánh giá là mạnh nhất khu vực Đông Nam Á. Và bản thân của bên phía ZT cũng đã chứng tỏ sức mạnh của mình với kết quả thắng rất là cách biệt. Now poses a threat and can be champion because that's how strong the Southeast Asia scene has been. So I'm pretty sure GH knows the threat ahead. They know that they need to get to the group stage first and foremost, and they can't look past the team in front of them, which is SKG. Yeah, for sure. I totally understand because a lot of these teams, they are reshuffling, they are adding in new members, they are changing, all in pursuit of making the best team for this time and period. And not just GH, but BL as well. So I just have to say they are very committed to making the best team just to fight their way to the top. But again, I'm just so excited to see GH versus SKG because SKG,
we've never really heard about them, but Mhm. they put up a strong fight in the preliminaries and all the way making their way up to the preliminary finals of this group. Yeah, and I think Aizer and GH, especially after they were the representatives of us in Southeast Asia and Call of the Abyss, and honestly, just like Riffernan, SKG can make their presence felt here if they're able to get a victory over a big name like GH. So, ladies and gentlemen, let us know in the chat who y'all got. I mean, we use the colors blue and red. Do you want to pick up 2 random colors now? No. Yeah, probably yellow, Mhm. yellow and green. Very Yellow and green. red colors. Yeah, so yellow for GH and green for SKG. So, Yeah, let's do that. Thấy bảo là SKG có thành viên I would say the Nhật Hàn các bạn ạ. contenders are the ones that Tức là có thể là GS sẽ phải đánh với Pink Lab. Tôi đang nghĩ như vậy. Honestly, I'm really excited. Hy vọng là điều này sẽ không quá ảnh hưởng đến bọn họ. We've seen some of these teams, Nghe nói thế thôi. Tức là hiện tại đang có một số team khiếu nại là team GS, team SG và cả cái team đánh với BL là team nào ấy. Là 3 team kia đang có thành viên nước ngoài, thành viên ở khu vực Nhật làm ping cao. Thì đang không biết là họ sẽ giải quyết như thế nào đây. We've seen them do amazing performances, but if SKG can actually, be able to take them all the way till BO3, who knows? I'm pretty sure they're going to gain a lot more fans. Yeah, for sure. Making their appearance, making their presence known to everyone. I think that's also one of the goals for people who are coming into the game, not just for the prize money, not just for the title itself, but for the recognition that their hard work is paid off. Like they're putting on this team, they practice every day till midnight. I know a lot of the teams in Southeast Asia, they practice tirelessly until midnight. Not just playing, but strategizing, but doing studies, like core studies, the routes and everything. So I just have to say, at the end of the day, what do they really want? They want our recognition. So guys in the chat, make some noise. Yellow for GH, green for SKG, because these are your 2 teams that will be up next. Yeah, for sure. And just to add a little more context to GH, again, there's a little bit of a roster shakeup, but we will get to that once we introduce the teams. But so far, I think IVC is definitely... Thành viên của GS đã có sự thay đổi so với những cái giải gần đây. Có sự xuất hiện của một số người vừa là cũ nhưng mà cũng vừa là mới. Đầu tiên là sự quay trở lại của Nerukun. Nerukun sẽ thay cho vị trí của Hatari ở cái đội hình của GS. Thêm vào đó là có một thành viên mới nữa. Một thành viên mà đã vừa tìm được vào vòng tay của GOTJ. Đó chính là Giao Khan. Giao Khan không còn trong team IVS nữa. IVS đã giải tán. Nhiều người đã nghỉ game. Sau đó cũng không còn ở trong Nelo Melo nữa. Khi mà team Nelo Melo đã giải tán. Và bây giờ thì anh ta đang trong đội hình của GS. Và bằng một cách nào đó thì Giao Khan vẫn tìm được GOTJ. Nhưng lần này là không phải để phục thù cái quả Justice for IVS, mà là lần này là anh ta ngả ở vòng tay của GOTJ luôn. Rất tuyệt vời, rất tuyệt vời. Yeah, and good luck in the wildcard stages as well, because you're right. Yeah. That's good. Lần này sẽ không còn Justice for IVS nữa các bạn ạ. Lần này sẽ là ngả vào vòng tay của GOTJ đó. Stay tuned, and again, if you follow Identity 5 on the socials, you're gonna probably see the update of schedules there. So not the last we'll see of Team Riffernan. They have a chance to bounce back in the wild card stage, ladies and gentlemen. So again, it's gonna be a whole month of just Identity 5 action. Tương ái tương sát ấy. Xong bây giờ về chung một nhà. Uầy, như vậy đó là kịch bản ngôn tình nữa rồi. Kịch bản ngôn lù, kịch bản ngôn lù. Tương ái tương sát. We got the Ivory Tower, you got the 1 series costume. Once again, we did mention that. You got the Axe Boy. I knew it. Yeah, I know. So cute, I mean, though. it's really cute. Which is your favorite pet? Because I really like the Pate béo mập. Racer one, and I also like the Lucino one. Pate béo mập. I think I might trade off with the Axe Boy. Yeah, I have the doggy pet, the Iba pet. Ở nhà này tôi là người duy nhất bế được Pate các bạn ạ. Để Pate này, Pate xinh không? Pate hết bệnh rồi, bây giờ béo lắm các bạn ạ. Pate bây giờ béo nhất nhà luôn. Sau khi mà nó hết bệnh xong nhá, là triệt sản cho nó xong là nó chỉ có ăn với ăn thôi. Con là chỉ có ăn với ăn thôi, nên giờ con béo nhắm. Con béo nhắm ăn sạt nghiệp của bố cháu rồi. Các cô các chú.
Nhớ tặng sao cho bố cháu này, bố cháu mua đồ ăn cho cháu nhá. Just watch Nhìn the này, tournament. béo mập ú nụ Yeah, luôn. we're in for a very exciting match as well. Còn béo nhất nhà đấy, nó phải 5 cân hơn đấy. SKG Sau khi mà thiến xong là nó chỉ có ăn với ăn thôi các bạn ạ. Them personally. Nào, dụ cái gì? They're all great Dụ cái gì? players. We all Hả? know and love them back from Dụ CO, cái gì bố? all the way up until now. Back then they were in different teams, but you know, À, coming all à, this way. Dãy ra, không thích bế kiểu kia. Không thích bế kiểu kia. Nhỏ. So I just have to say Nhỏ. the dedication is there because this Béo không? game Béo không các bạn? never gets old. It's not for anyone. Tính ra mà not em mà không để hai lứa là em cũng hoa hậu đấy. can all in. Pate nhỉ? Pate mà không để hai lứa, Pate cũng hoa hậu đấy. What's so appealing about Pate để hai lứa rồi. we all know the concept that too, and the pets. I knew it. Next topic. No, I'm kidding. I feel like the appealing thing here is that even if let's say I let my family watch it, they kind of understand the point of like a chase happening. Like we all understand, like we've been kids, we played tag before, we understand like a hunter versus survivor type thing. It's very primal, and I don't know. I just feel like Nào, it's very fun bế to tí. watch, and, Gì mà I kiểu hope- dãy thế? and yet I know in the Gì future dãy it's căng thẳng thế? I mean, it's still getting bigger and bigger, but I really want it to like Nặng mainstream. phết rồi đấy, cái bụng And- to and tròn, more to ủm opportunities lên. for the players, for everyone in the back, for commentators out there. Yeah, it just seems like a very it has yet to reach its full potential, and the way it is right now is so great. And what more in the future? So. Triệt sản thôi, để gì nữa bạn ơi. Nó bệnh xong là mình triệt sản nó luôn rồi. Thôi triệt sản đi cho nó thoải mái sung sướng các bạn ạ. Chứ còn thật ra là để nhiều quá nó sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ của con mèo ấy. Để từ 2 đến 3 lứa thôi là thật ra hồi xưa mình cũng chỉ định cho nó đẻ khoảng 3 lứa thôi là mình triệt sản nó, nhưng mà để 2 lứa xong bị bệnh luôn. Bị phíp ấy, bị ung thư của mẹ. Sao đây con. They have Ừ. Raccoon, they have Little Boy, they have Hata, they have Bị phíp nữa là sau đó là chữa cho nó xong là triệt sản luôn cho nó sống thoải mái. Đấy, cái đợt bị phíp nó còn có 2,5 cân, bây giờ bằng 1/2, bây giờ xẹp bằng 1/2 bây giờ luôn, bây giờ phải 5 cân. Béo nhắm, ăn hơi bị tốn cơm tốn gạo ấy. Bây giờ chỉ có ăn thôi mà. Gọi ăn lúc nào cũng ăn được luôn. I'm excited to see. Yeah, Đôi I'm thân excited béo to mập. see, I heard some good things about the hunter of SK. Thế là thằng chồng cũng bị thiến rồi, nó cũng bị thiến rồi. When it comes to being the hunter going up against the GH, you're gonna kind of have to take a page out of Riffernun's book and kind of throw something at them that they haven't seen before, especially like maybe non-meta, maybe unconventional build, because Cả nhà này có mỗi tôi bế được nó thôi. seen it all when it comes to meta. Yeah, that's true because they've been around for long enough. So basically, it's just putting together the people that they need, people that they know they can depend on in certain roles. Harasser, I believe that we might have to just talk about the. Nhưng mà con Pate từ đợt chữa bệnh xong ấy là nó bị nhát đấy các bạn ạ, nó bị kiểu sợ người ta đụng vào nó ấy. Bởi vì đợt phíp thì các bạn hiểu là ngày nào cũng phải tiêm phải không? Tức là ngày nào cái lưng của nó cũng phải đè ra để người ta chọc kim tiêm vào, người ta tiêm. Hôm nào về tôi cũng phải chườm nước ấm cho nó. Hôm nào về phải chườm ấm cho nó, xong kiểu giờ nó bị sợ ấy, nó bị kiểu bây giờ cứ kiểu người ta muốn chạm vào nó là nó sẽ chạy. Vừa béo nhưng mà vừa nhát, hiểu không? Vừa béo nhưng béo lắm, giờ to nó nhất nhà rồi nhưng mà sợ, nhưng mà nhát. Không cho ai chạm vào cả, có mỗi tôi bế được nó như này thôi này. Người khác bế nó cái này là nó dãy ra ngay. Cả nhà có mỗi tôi bế được nó. Nuôi nó từ nhỏ chị cũng có tí tác dụng hiểu không? Nhưng mà nó bế nó cũng không thích đâu, nhưng mà mình là người duy nhất được bế nó. Đấy. How do I say this? The synergy, the team synergy. If you have an all-star team, Xinh chưa? you want to Xinh be able to chưa? manage that, right? Because ultimately you want to be like. Đấy, cho con xuống ấy. And GH, for the longest time, were just like a unit that with the same survivors, same hunters. But now, Con cụt đang ở dưới nhà rồi. Bây giờ anh muốn bắt nó, anh phải xuống nhà anh bắt cơ. Con này anh vừa mang lên nhưng cho nó ăn. For me, personally, I think GH synergy has been really great all this while. Cảm ơn Thùy Linh nhá. Some of the players have to move on. So technically for GH, it's just a matter of finding a replacement. So that is what, let's just call it what it is. They're looking for replacements and the replacements Hồi trước đầu gấu thôn mà. in their own right as well. Hồi trước đúng đầu gấu thôn luôn. Bây giờ mẹ béo mà nhát hiểu không? Nghĩa là béo thì nó khỏe, sức của nó khỏe, nó dãy khỏe. Vợ tôi bế nó dãy ra mà kiểu nó cào luôn cái thứ mà. Nó không cho bế đâu, nhưng mà mình thì
picking up Seichu, Bế được nó. I have to say, Mặc dù là nó vẫn không thích bế nhưng mà ít ra vẫn bế được. comes to Hunter pool because Gotcha plays Sculptor, plays Breaking Wheel, plays Bonbon, plays Geisha, and that's exactly what Seichu plays as well. So I just have to say, how are they gonna make this work? Because usually we bring in hunters, which we bring in players Sub. which provides a different variety. Like, okay, we know, like for example, in Silk and Alf, Silk is known in the Dream Witch in BO1. Okay, that's his specialty. In BO2 comes Alf with the Bonbon, with the Geisha, with the Sculptor. So we're yet to see how it actually works, but I just have to say, like what you said, Superstar team, a lot of hope and eyes are on them at this point. So they have to Yeah. deliver. They really do have to deliver because if you're able to get stars in other teams and get that, a lot of eyes are going to be on you because you guys are like the mega powers. You guys are like the Harlem Globetrotters, or the ones that didn't think like, if you're able to have a mega team of whatnot, you put it all together, you got to be able to perform because I mean, aside from that, also coming out from representing us from Call of the Abyss is Lâu thế nhỉ? definitely Nói chuyện lâu thế. Vào trận cái được không? so, I mean, if anyone can get a win over GH, that's going to be huge. So I think that's the pressure that they're going to have. And luckily for SKG, not much pressure is on them. The pressure is just pretty much the same as everyone, since they're kind of the relatively up-and-comers. They don't have the pressure to perform to a certain extent because they weren't in a big stage like that. So there are some advantages coming into this if you are a not well-known team. Because first of all, there's not much data on you. Second, there's not much... I would say the expectations are kind of low because you don't have that much footage on you. So I think coming into this, they have everything to gain here and nothing to lose. Yeah, for sure. And you have that surprise element over the others. Like, oh my goodness, we did not expect a Lucino pick. So things like that. And it actually works, you know, like getting the 4K. So there are instances like that where you can't prepare for something you don't know. So I really like what you said. Everything to gain, nothing to lose. SKG right here against GH, they really should be going in with the mindset, nothing to lose. Just go in, play our hearts out. Mình có thể xem ban pick map ở trong Discord của We IVC already luôn. made a statement here, so GS ban The Red Chirp, SKG pick Hospital. Ok. they have a lot. Thế là GS họ cấm đi nhà thờ đỏ, còn GH might bên have phía higher SKG họ part muốn of đánh it ở because they have a cái reputation bệnh viện Thánh Tâm. to defend, and especially Doubled, yeah. and especially with the addition of new players, it's like they have so much they have to prove with their new lineup as well. So I just have to say, And with something like this, we're actually going to witness, I would say, like history because, I think if any other team could actually add more pressure, it could be SKG because, let's say, GH faces Noir, MP, a known team ZT. Yeah, you know, it's like, oh, we're up against like an adversary that we've always faced before and all that. But this is kind of like an unknown. So that's going to add way more stress levels coming into this. So that's the advantage that SKG has to run with because and that's what we're running on because we're not really sure about, like, we haven't seen much of them. We've only heard glimpses and we also have a little bit of data on them, but that was only during the preliminary stages. So can't really rely on too much, but we're just going to have to see the picks and bans happen, ladies and gentlemen. GS đấu với SKG. Như tôi vừa nói với các bạn là tôi đã soi được cái kết quả ban pick map ở trong Discord của IVC rồi. Đó là The Red Chirp bị cấm đi đến từ GS và SKG chọn bệnh viện Thánh Tâm. Vậy là what the fuck MSU? What the fuck MSU? Vậy đây là cái SKG này là có thành viên từ Hàn Quốc là đây đúng không? Rồi ông Yu này là đánh cho MS lúc COA 5 mà. Rồi MSU. Đây là một người chơi Mộng Phù Thủy và đâu, đúng không phải Mộng Phù Thủy. Anh ta chơi Mắt Điên và Madame. Chơi Mắt Điên và Madame, chơi Mắt 2 đấy các bạn ạ. Má bảo sao là bọn GH nó kêu ầm lên ạ. Bảo sao bọn GH nó kêu ầm lên thì mày lại chẳng phải kêu vãi đái ra. Vô lý. Thôi
Bây giờ để xem ông Yu này có VPN về khu vực C đánh không, chứ còn không thì khổ thân GH. Oh yeah. Mẹ mày đánh chấp Vinh không đánh với Hunter COA nữa. Didn't they face each other? I believe. MSU Thế là bọn SKG này từ đâu chui ra ấy chứ. is playing in the Korean server now. He's in Japan. Tí nữa phải pau liên tục nữa mà. Kiểu gì tí cũng pau liên tục nhưng mà xem. So this is actually pretty big mind games, but let's look at the picks and bans. Bans the forward, bans the little girl, but now we're seeing the signature of Skyfall. Ủa sao 481 là thanh niên nào ta? 481 on that priestess, little boy. Probably on that priestess actually, maybe 481 on the entomologist. 481 là thanh niên nào ta? I think it's just up to maybe the harasser. I don't know who it's gonna be, but it's gonna apparently be the acrobat. Oh, okay. So they're not gonna go for batter. They don't need any more harassers because there's already a machinery here. So okay, so MSU bringing out the Clark. Wow. Oh my God! First time in tournament, the Clark, the judge, the lady. I'm so excited to see this, Tosh. I really am. I was in the middle of a sip of water, dude, and like I was like, "Wow, a clerk? Are you serious?" Okay, Licom standing up. I see you, Licom is dancing. Đây. Ready for this clerk? I was Các not bạn thấy tôi nói đánh MSU sẽ đánh cờ lạc. Ok, thư ký cho Yu. the end of like a best of threes or something. And Các bạn có thấy cái tên quen thuộc nào ở đội hình của GS không? feeling that fighting spirit. So once again, yellow for GH, and we got green for SKG. Peekaboo saying, "Let's go." I'm ready for this one. Các bạn có thấy cái tên quen thuộc nào ở GS không? 481 chắc là Neruku đấy, đúng không? 481 on the acrobat. 481 này chắc là Neruku đấy các bạn ạ. Nhưng mà các bạn thấy cái tên quen không? Các bạn thấy cái tên Giao Khan YouTube nghe quen không? That are the new additions to GH. So let's see how the synergy is gonna be, because Thì bảo chàng trai năm ấy thì mẹ mình rất thích for IBS, bây giờ đang trong vòng tay của con Jay mà. the one that's kind of rallying everyone together. Chàng trai năm ấy rất thích for IBS, đúng không? How they're gonna perform up Chàng against trai năm ấy. MSU, ladies and gentlemen. My goodness, MSU. But going back to your question, I have to say it has to be Capcom. Doesn't Capcom, Little Boy, Skyfall không đánh à? GH. I don't see why someone else would be replacing him. I know 481. I know Zhao Kan is also. They are also shot callers. They have very strong personalities as well. So I'm very interested to see how they're gonna pull this off. Because right now Zhao Kan is not gonna be in his normal forward. Element. Yeah, he's gonna be playing mercenary here. Little boy, we know Little boy works wonders with priestess, and 481 on the acrobat, Capcom on entomologist. They are very comfortable with this pick, but again, the Rồi. star factor here. MSU. Support by MSU. Anh ta là một người chơi Hunter đã từng tham gia COA 5 trong màu áo của MS, một team Hàn, và bây giờ anh ta xuất hiện ở IBC Đông Nam Á. Tôi thực sự không hiểu vì sao mà lại được chấp nhận điều này. Nhưng mà nói chung là để công bằng nhất thì đáng lẽ là Yu này sẽ phải VPN sang khu vực C để cho ping của bên phía MS nó không bị cao. 481 mất luôn giấy rồi, nhảy luôn trái bóng đỏ xuống dưới. Thôi xong rồi đấy, trận này đi rồi đấy, trận này GH đi rồi, có khi GH xuống vòng quay cạc chăng thì mẹ một cơn ác mộng. Mẹ mới đánh dưới cái ping cực kỳ cao. Đây là lỗi của 481 khi không lật ván sớm. Ong được đẩy đến rồi. Ong được đẩy đến tốt đến từ vị trí của Capcom bây giờ đánh ong. Một trái bóng đen được ném đến từ 481. Cái phép bổ trợ xem nào. Phép bổ trợ còn khoảng 10 giây nữa sẽ có cho vị trí của Yu. Little Boy bị phát hiện vị trí. Yu anh ta có tầm nhìn của Little Boy trong tình huống trước đó. Bây giờ thì sao? Tốc biến đang có rồi, một tình huống chặn cửa sổ nhưng đối phương thì đi vòng cơ. Đối phương đi hẳn 2 vòng luôn. Câu được thời gian khá tốt nhưng máy của bên phía GS đang khá chậm. 481. Anh ta còn trái bóng trắng nữa. Lại là con ong của Capcom rồi. 2 hit đánh. Thu ong về kịp đến từ vị trí của Capcom. Anh ta vẫn còn một lượng ong cuối để nếu mà Hunter có đuổi thì vẫn có thể chơi được. Bây giờ là một tình huống ném bóng nữa đến từ 481 luôn rồi. Giấy và Capcom. Ngăn cản tình huống đập máy của đối phương. Máy rất chậm nha. Capcom cũng support mà Little Boy cũng support. 481. Tốc biến. Không cần tốc biến. Đó là một cái tình huống giấy lật ván lên. Và sau đó là kết liễu được vị trí của 481 luôn rồi. Yu xử lý khá là hay. Nhưng mà hy vọng là các thành viên bên phía GS không bị lag. Chứ còn bắt người sớm thế này vẫn cần lẹt còn dễ thua 4 lắm này. Các bạn ạ, cai một con Clap thế này là dễ thua 4 lắm này, bởi vì
Máy đang rất chậm. Các bạn nhìn xem, hai người support sau đó là liên tục bị giấy. Họ không đập được máy. Capcom bị khóa máy rồi, ong được đẩy đến từ anh ta. Tranh thủ thời gian Hunter đẩy, Hunter giấy mình để điều ong. Và sau đó là một tình huống support phòng một lần nữa đến từ Little Boy, lại là con ong đó. Nhưng ong lần này chỉ chịu được một đòn đánh thôi, và tốc biến thì có dành cho vị trí của Yu. Ở này thì không có canh ván đâu. Ôi, Yu tự tin đi thẳng qua ván vào đấy luôn mà. Tốc biến sang 181 gục và không cai thêm được. Không cai thêm được, máy quá chậm. Liên tục là những tình huống giấy đến từ vị trí của Yu và các thành viên của bên phía GS. Toang rồi. Toang. Trận này cai đầu đã lỗi rồi. Sau đó 481 được support liên tục nhưng anh ta cũng không cai thêm được lâu hơn. Zhao Khan đang tạo dấu tay ở đây. Anh ta chỉ có nửa máu, anh ta mà không đi hồi máu, quả này là GS phải đánh với một cái thế hơi khó trong cuối trận này. Liên tục là những tình huống giấy. Little Boy chạm máy là đối phương giấy luôn này. Giữ cái giấy của mình lại rồi. 481 sẽ bị hiến. Bây giờ Capcom và Little Boy. Little Boy thì còn một vòng, Capcom không còn đồ đạc gì nữa. Anh ta chưa lục hòm nữa. Còn Zhao Khan thì chỉ có nửa máu mà thôi. Bây giờ Yu mà bắt được một người nào nữa lên ghế là bên phía GS chơi rất khó luôn này. Đợi đánh xong trận này nhá, tôi lên tôi xem ở trên kênh chat của Discord IBC xem có cái gì mới không, tôi sẽ update cho các bạn. Uầy, mẹ, hợp lý không? Capcom bị đuổi rồi, mới có 3 máy gần xong thôi. Máy nó đang quá chậm, tiếp tục giấy lên người của Little Boy. Xả giấy luôn rồi, Capcom không có đồ, anh ta ăn một hit free, lít 12 lỗi. Rồi Capcom đặt dấu chấm hỏi là các thành viên phía GS có bị lag không? Sao họ đánh gãy thế này? Lật được ván lên. À không, đó là hình như là đúng rồi, đó giấy lật ván thật. Giấy phá ván. Ok. Đấy là một pha giấy phá ván của Yu. Nào, một cái giấy được đặt lên người Capcom, đi rất chậm, heavy attack không chính xác. Lật ván tốt, nhưng mà Hunter có giấy lật ván rồi và ván bị khóa lại. Yu vẫn phá ván. Capcom không cai được lâu hơn đâu. Thế này còn thiếu một máy mới nữa cơ, và 3 người đánh với một máy mới nghe khó. Nghe rất khó. 3 người đánh với cờ lẹp, một người nửa máu mà đánh với một cái kèo máy mới là rất là khó. Zhao Khan bị phát hiện vị trí, anh ta bị giấy lên người. Cái máy cuối không thể đập được các bạn ạ. Cái máy cuối cứ bị soi là giấy vào người là không đập được luôn. Trận này GS thua rồi. Thua mấy thì chúng ta phải xem, nhưng mà tôi nghĩ họ thua rồi đấy. Các bạn ạ, họ thua rồi đấy. Sẽ liên tục là những tình huống giấy lên cái máy cuối của bên phía GS. Sẽ liên tục là tình huống giấy vào máy cuối. Không đập được máy đâu mà. Không đập được máy đâu. Zhao Khan đâm vào cứu thì sẽ double down. Tốt quá. Tình huống heavy attack. Little Boy sẽ bị tiếp tục gán giấy lên người. Tốc biến vào hạ Capcom luôn. Rồi, rất chuẩn chỉ luôn. Đánh rất chuẩn chỉ đến từ MS. Đến từ MSU. Bây giờ là U của bên phía SKG. Tìm đâu ra được ông Hunter nước ngoài về. SKG đánh ghê quá nhỏ. Tìm đâu được ông Hunter nước ngoài về. Little Boy bị gắn giấy lên người rồi. Bây giờ một người gục, một người ngồi ghế, một người bị khóa máy liên tục. Chơi game làm sao được đây? Không chơi được. Zhao Khan còn 2 găng tay. Nhưng mà anh ta đang nằm ở một địa hình mà Yu anh ta nhìn thấy đối phương luôn rồi. Đứng tay canh luôn. Lính thuê tự dậy rồi cứu có lẽ cũng khó. He's just waiting for Capcom to expire. He knows that the mercenary is next, but he wants to down this priestess since 2 ciphers still remain, and he's already constantly monitoring. So it's just the game plan he brought here was đuổi chủ tế. Defensive and offensive. And cú gạt giò thành công như sao? GS tôi nghĩ là họ bị lag cơ. Tôi còn đang nghĩ GS bị lag khi đánh với một Hunter người Hàn cơ. Khác khu vực mà. Nó sẽ kéo server. Rồi, hay quá Little Boy. Xử lý tốt đến nữ chủ tế của anh chàng này. Cái đầu gục sớm, cái đầu mất máu sớm quá. Sau đó là liên tục phải support từ cả nữ chủ tế lẫn ong. Xong hai máy bị chậm. Bây giờ thì một người bị đuổi và một người bị giấy. Vẫn rất khó cho bên phía đó. Yes. Có rồi, đặt phán gì vậy? Ông Yu vừa lật ván gì vậy? Bây giờ khóa máy tiếp rồi. Đục vòng tốt đến từ vị trí của Little Boy. Vẫn đang cai tốt. Tiếp tục giấy lên Zhao Khan. Máy mới 59% mà thôi.
Yu chỉ cần hồi được phép cuối trận là anh ta có thể thắng trận này. Giết 4 cũng được luôn á. That the survivors have. They want to be able to push for that end game, but I'm pretty sure he brought detention. So we're looking at a 3-1 here. So let's see how long Little Boy can last. Mercenary still waiting. Tính thuê vẫn không được đập máy. This is so frustrating here. The survivors. Tiếp tục đập rồi. Let me just Giấy. peace. Yeah, and Cọ giấy tiếp. Rồi, lại không được đập. Mỗi lần đập được khoảng 5% máy nha. Mỗi lần Giao Khan sẽ đập được khoảng 5% máy. Và bây giờ Yu đi phá hết tất cả ván mà anh ta gặp phải trên đường. Little Boy ăn hit rồi. Cai tốt đến thế nào thì bây giờ bạn dùng hết tất cả địa hình thì đối phương vẫn sẽ cho bạn không được chơi game thôi. Giấy đang được gắn, giấy đang được gắn. Vào đuổi Giao Khan. Vào đuổi Giao Khan. Yu sẽ vào đuổi Giao Khan. Máy 70% rồi, 30% máy nữa cơ. Vị trí của Giao Khan đang bị kiểm soát. Giao Khan còn 2 găng tay. Bây giờ đập lại máy mới thì tôi không nghĩ là GS sẽ kịp máy. Chỗ này Giao Khan còn mất tự dậy được cơ. Anh ta mà bị đánh là Yu quăng đó đi tìm người được luôn á. Dấu chân này là của Giao Khan và người đang lên máy là Little Boy. Gắn giấy 70% máy. Giấy chưa? Chưa giấy. Máy vẫn đang được đập. Little Boy phải buông máy ra. Anh ta đang ở trong nhà 2 tầng và đây là địa hình rất mạnh dành cho nữ chủ tế. Nhảy xuống luôn rồi. Có lẽ Giao Khan sẽ một lần nữa vào lại trong khu vực nhà 2 tầng và chạy lên tầng 2. Rồi, hay quá. Hai thành viên bên phía GS teamwork rất tốt. Giao Khan đang luồn lại lên máy. Little Boy đang cai trong nhà. Sợ là quả cai trong nhà này sẽ hơi khó một chút. Giấy vào Giao Khan được rồi. Máy sẽ bị khóa tiếp. Máy sẽ bị khóa. Tốc biến đang có dành cho Yu là tốc biến hạ gục Little Boy xong là dí vào Giao Khan thôi. Gì đây? Làm gì vậy? Little Boy nhảy được cửa sổ rồi. Có nhánh 9 kích hoạt dành cho anh ta. Máy lại bị khóa một lần nữa. Tiếp tục giấy Giao Khan. Tốc biến hạ gục Little Boy. Rồi, treo luôn người cũng được. Không treo người. Quyết định quay sang dí Giao Khan rồi. Giao Khan còn 1 găng tay cuối cùng trong màn đấu này. Máy không được đập. Yu muốn an toàn nhất cho việc giết 4 trong cái round đấu 1A. Anh ta không muốn bỏ lỡ cái thế đẹp như thế này. GS thì đang toang và sẽ có một tình huống giấy được gán lên người Giao Khan ngay bây giờ. Little Boy dậy được rồi, chạy vào trong nhà. Một lần nữa là chạy vào trong nhà. Giao Khan thì đang bị đuổi. Yu sẽ căn thời gian để soi lên chiếc máy trên tầng 2. Máy chưa hề có ai đập cả. Giao Khan còn 1 găng tay cuối, 4 găng tay về một khu vực tượng không còn một chiếc ván nào hết. Giấy lên Little Boy rồi máy sẽ lại bị khóa. Bên này Giao Khan không còn ván nữa rồi. Chỗ này còn ván. Chỗ này còn ván. Giấy được Giao Khan. Có giấy được ván luôn rồi. Ván được hạ xuống và có Tero sốc cho Yu. Xử lý hay. Bên kia thì Little Boy không đập được máy nữa. Thua 4 rồi. Little Boy put in a really tough spot because it's so close. It hasn't even reached the 80% mark just yet. And now Little Boy just forced to try and kite it out here. One more hit and nói chung là một ông người Nhật đánh trong IBC của Đông Nam Á. Oh man, we got a clerk, ladies and gentlemen. I know, man. Did you see what happened just now? He dropped the pallet in front of the mercenary. I believe that. Hay là để mình đi liên hệ Yu, mẹ gọi Yu. Anh ơi, bọn em có một cái team, bọn em muốn đánh đi COA thì anh về làm Hunter cho bọn em đẹp khu vực này. Uầy, chắc phải đi liên hệ bảo Yu như thế, hoặc là để tôi đi tìm PP Cha nhá. Thì phải em ơi, bọn anh muốn có cái giải, bọn anh có cái giải ao làng Đông Nam Á, em về làm Hunter cho bọn anh. Thì phải đảm bảo đi được COA luôn. Mày nghe nó lại hợp lý vậy. Em vào cho bọn anh slot COA cái. Rồi, dựng dậy được vị trí của Giao Khan nên Giao Khan ra. Dậy một phát là ăn đòn đánh ngay. Để đi ôm chân PP Cha nhá, về đi smoke của Đông Nam Á được chưa? Em chỉ cần vào đánh bonus cho bọn anh thôi là được. Vậy anh đánh xong giải này rồi là được. Anh đi COA thôi là được. Đấy. Không cần liêm sỉ nữa. Má nghe chán đời vậy rồi. Little Boy lách tốt, đục một chiếc vòng, lật được ván Hunter. Rất khó chịu nhưng 5 giây nữa tốc biến sẽ có cho Yu rồi. Little Boy làm vẫn rất tốt nhưng mà trận này 4-8-1, cái lỗi rồi. Rồi, giết 4 dành cho SKG. Một Hunter người Nhật. So I would say that
I know Dream Witch mechanically challenging Hunter, but you got to give it up to MSU. I mean, this is the years of experience of him using Mad Eyes, I'm guessing, because he was able to multitask, able to guard the Cypher's pace. And mind you, Clerk, he didn't use the recording to hit them. He was chasing on single hits. He only used it to clean up some portals. But yeah, hit for him to get 5 points at the start. Khổ thân GS, tôi phải công nhận điều đó. Bây giờ không biết là họ đánh ở ping bao nhiêu mọi người ạ. Không biết là GS đã đánh ở ping bao nhiêu. Cái này mình phải công nhận là bây giờ đội nào mà gặp những đội có thành viên nước ngoài ấy sẽ rất là khó cho bọn họ luôn. I'm pretty sure GH knew that, and now we're kind of I would say up to speed with what's at stake. So GH definitely, I would say, might be the underdogs. I don't know who the survivors are. Maybe we're gonna see some familiar faces, or when we. Không ai biết là GS đang đánh với ping bao nhiêu. Nếu họ phải đánh với ping khác khu vực thì khổ thân thua cũng là điều hiển nhiên. You has already caught me off surprise, but Thật chứ, vậy để tôi gọi Pipicha về. Ôi, không, nhưng mà vòng lại khu vực chắc Pipicha nó cũng sẽ có team thôi. Nhưng mà chắc là sẽ đánh vào khu vực Nhật. Để đi gọi Pipicha về. Ôi, biết thế thì mẹ mới liên hệ Pipicha đánh IVC không em? Đánh IVC không? Mẹ anh dành, nếu mà thắng được bao nhiêu tiền thưởng của anh dành cho em khoảng, một mình em khoảng bao nhiêu % chẳng hạn. Đấy. It's just the first kite is very crucial. Còn tôi chuyển mẹ thằng Boru ra đánh survival. Ôi. Like what you said, he was just team đẹp luôn. Depending on his normal hits right there and then, and that was just about it. Trong 2 giải cắt mệt lắm em ạ, một giải thôi. 2 giải một lúc mệt lắm, nó bị loạn lắm. Survivor, Kite, Little Boy was buying so much time. The Mercenary was also buying time. But at that point, 2 survivors are out. You can't really touch the Cypher, and he just blocks that Cypher. Dude, like it was so hard, it was so annoying too. It's like, just let me decode. And let's take him back to that scene where he switched to Blink. He was patrolling that Cypher. He got the hit. What was that? I mean, that was too fast to call. But like, I mean, just mechanically, I mean, even if you're in PC and even if you're on mobile, yeah, the way he was able to do that was just immaculate. So I mean, this is what you were talking about. So play with 10 fingers. I mean, yeah, I'm pretty sure. Yeah, just it's hard. That's really hard. But you know what? All is not over. Even though it was Keegan in a survivor-sided map, the hospital, but again, let's not forget, in the second half, we are going to be seeing GH Hunter versus the SKG survivors. And knowing GH, I know that they're definitely going to fight back. So the question only leaves the question: is it going to be Seichu? Is it going to be God J? Who is going to start off the ball rolling? Mẹ bọn trong Discord đang because right, SKG, I don't know, relative unknown, not sure if đang an ủi GH quá trời. So fair play. He didn't take a meta hunter. I wouldn't say Clerk is meta as of yet because she's new. She's very new. She is. We're still trying to understand the meta. That's why, ladies and gentlemen, we apologize if we're kind of taken aback in this match because it's rare to see Clerk matches now. I mean, we did see some in IVL. We did see some in IVA, but it's still very new. Yeah, and to be able to mechanically do that. Không, U booster bạn boost sang server Nhật thì thật ra là nó cũng ping nó vẫn sẽ cao. Cái cách duy nhất là cái người ở Nhật VPN sang Đông Nam Á thì cách đấy thì người chơi ở Đông Nam Á ping mới đỡ được. Not only are you chasing, you are also recording the survivors. They are trying to touch the Cypher. You are using the skill CCTV, watch, record, chase, going back to the stream, chase, and then recording the survivor in front of you, putting out the pallets, trying to hit, trying to blink. That's so many that and also you have to keep track of your recordings, right? Did I record this? Did I record this? It's like oh god, it's honestly like when Clerk first came out and then they had. Thật ra là cái tình huống bị mất máu đầu game của 481 Nerukun thì lỗi lớn nhất cũng nằm ở anh ta. Chưa đổ tội cho ping được thì đấy là do anh ta không lật ván sớm. But man, I mean, you was able to make it work. Do anh ta không lật ván sớm. Still good, but he was working overtime, ladies and gentlemen, with how well he was like just mechanically monitoring. Like honestly, I feel like this is up there with the next Dream Witch. Like you're not monitoring different characters, you're monitoring ciphers, you're monitoring movements, and keeping track of all that. So it's just incredible, like the way you was able to do that. Yeah, I think Clark is like specifically made for you, or of all the Mad Eyes players, because that's technically
technically how you play Mad Eyes as well. Like you constantly monitor, you walk, you monitor. But Clark is even better in the sense Thôi, that cái từ while từ. she's monitoring, she can also walk at the same time. So that actually covers a lot. Cái từ of từ space. đợi With Mad Eyes, you xem con dây đánh thế nào. Bởi vì có Hunter người nước bên bên SKG có Hunter người nước ngoài, nhưng mà Possibly in the next Team Su chắc gì đã là người nước ngoài đúng không? Chắc gì đã là Nhật. Team Su Đông Nam Á thì sao? Team Đông Nam Á gót dây lăn qua cái là gãy. Team Su Đông Nam Á gót dây lăn qua cái là gãy các bạn ạ. Gót dây làm được, các bạn phải tin gót dây. Yeah, I think it was 13 minutes, I think. Dude, 12. everyone had, yeah, look at this little boy, triple digits, 227.3. Can that be one of the records for the longest kiting? And Zhaokan, the Mercoder here, beautiful performance, but I mean, you with the clerk, I mean, that just, I thought the wax artist I'd pop off, but seeing a clerk round one, it's definitely something to highlight. Yeah, heads up, man. Heads up. It is definitely, definitely bringing the rise of the non-meta hunters as of now, like the wax artist and then Clark, and making it work as well. That requires next level play and dedication to train that certain hunter. So I'm really glad to see Keegan. Like, but again, it's only the first half, ladies and gentlemen. Don't fret. Yeah, stay in your seats because it's only the first half. 5-0 on the side of SKG at the first, but if we all know better, GH Nếu mà Team Su của bọn kia yếu thì gót dây cứ thắng 4 là được. Còn Team Su GS bị lag thì cố gắng introduce kiểu bây giờ chưa chắc được là cái Team Su của SKG sẽ có người nước ngoài ấy, là gót dây sẽ không bị ping cao đúng không? Không bị ping cao là đánh được với bọn này là thắng chẳng hạn, thắng 4 chẳng hạn. Thì mấy round sau GS chỉ cần cố hòa ở bên round survival thôi. Thế là chơi được rồi. That'll be really interesting to see. And, Cần vào cái vòng thi đấu trong thôi. but again, I know we're talking a bit ahead of time, but if they know that Keegan is gonna be so much trouble for them, are they gonna ban it in BO2? Because Mad Yeah. Eyes, though. Mad Eyes, Right? But I think they would rather deal with Mad Eyes than a Keegan. But if they Maybe. have a sleeping town, maybe then Mad Eyes would come. Maybe. Yeah. Okay, so it's SKG that actually picked Hospital, so this might actually play into their other hunter's side, other survivor's side. Này Capun nó bảo ping mẹ 120 từ đầu game đến cuối game này. They can pick a big map, so Chịu thôi, bị khác khu vực rồi, bị đẩy sang Nhật đánh rồi các bạn ạ. so that seems like the strategy they might be thinking right now, since the survivors of GH Bị đẩy sang Nhật đánh ấy. MSU. Capun nó vừa chụp ảnh này, ping 120 cả game này. So with Chịu thôi. how GH is gonna play this one out, I think everyone in the chat also got a little taken aback with you being in the mix here. So still question everyone's head: will it be Seichu? Will it be Godj in this match? After I would say this is tough because now they're really looking at the hunters, right? Who has more of the grit? Who has more of the resolve to not let this performance of the survivors side falter them? And what kind of hunter can they bring, since both of them share that same hunter pool? Because I'll say it. Tưởng giải không được đi du lịch nước ngoài. When push comes to shove, I mean, this was based Nghe on cũng đúng. competing in core. Nghe cũng đúng. Đấu giải không được đi du lịch nước See ngoài. that a little bit of the pressure got to him. So now I wonder if Seichu has that same type of grit that Godj can bring to the table when he's needed to get points. So MP đánh 8 giờ hơi khoai á? Không, anh nghĩ là nó sẽ phải delay đến khoảng 10, 11 giờ, 12 giờ ấy. like Seichu, if you look at Godj, I mean, Với tốc độ như ở hiện tại thì anh nghĩ là nó sẽ bị delay. Hoặc ít là 1 tiếng hay 2 tiếng. it's hard to say if they're gonna go non-meta, to be honest. No. Nah, they're not gonna go non-meta. I don't think they are properly equipped, and nor do they have the intention to go non-meta because they just have so many characters that are trained. For example, Bonbon, Sculptor, Dream Witch, you name it, Broken Wheel. I think the latest thing that they might have trained for probably the Geisha. So I think that's as far off as they go with what they're playing. But if you expect them to play a non-meta character like Wax Artist, Undead, I don't think it's probably going to be 99%. You're not going to see that happening. And that's the thing. We don't know SKG as well. We don't know who they are because if there are something like ZT who are very well equipped and trained to play against meta hunters, then obviously no surprise, right? We know what the meta hunters do. We know their skills well enough. Whereas when you brought up the Clark, they're obviously like
we know this is what he does, but holy moly, how did he do that? Monitoring, recording us while chasing someone at the same time. And can I just say also, there was not a point in the match where I felt that Yu was frustrated. Like, he was in control of that match from the start to the finish. And that's, I mean, I guess that's the training you get when you use Mad Eyes, right? You can't falter. You have to be always on. You have to be 100% aware of your surroundings. And that's what we found out. So now, ladies and gentlemen, we're going to welcome everyone to the general admission. See some very known names here. Same people coming in for the general admission. But now I can't wait to see on the left side, because we are going to see the survivors of SKG, ladies and gentlemen. So... Gotcha. Yeah, so it is God J. But, I'm looking at the survivors. Are there any names that stand out to you now? I know Yatsen. I saw him before Yatsen, but Nayeon. I think Nayeon isn't like a name people put, like a Korean name that they put, even though they're not Korean. I think this is legit a Korean player. I'm not too sure about that. Correct me if I'm wrong. Nayeon. Shani-san as well. We've never seen him before. Mimi, Nato. I believe Yatsen is the only one I've seen before in this team. So it's hard to make up who they are, because the other three, we've never seen them before, but Yatsen is consistent in his name. So yeah, but at least we can tell from their picks. Nào, gót J, Hunter ra trận với GS. Là chúng ta cùng chờ xem là bên phía SKG sẽ đưa ra một đội hình thế nào đây. Họ Nayeon Sensan này xong nghe có vẻ giống tên Nhật thế nhở? Vào thấy cả team tên tiếng Nhật thì chắc là mẹ GS xuống làm bố cái quay cạp thôi chứ còn gì nữa. Không phải đánh thắng vì trình độ đâu, đánh thắng vì ping đấy các bạn ạ. Not too sure about that, but again, I just have to say the surprise element in round number 1, first half, you bringing the advantage 5-0 is definitely gonna put a dent in the confidence of God J. I mean, not a dent as of yet, but a dent like as in stress level. He's definitely gonna be stressed because he has to carry 5-0, and that's not just to win it. That's just to get a draw in game number 1. So how stressful is that? Ôi, thật chứ đánh nó sẽ không thua vì trình độ đâu. Tôi nghĩ là kể cả là nếu mà GS đánh ở ping bình thường của họ mà đánh với Yu chăng nữa ở trong kể một trận COA thì chưa chắc họ đã thua. Thì thật ra là MS có gặp GS ở trong IBC, xin lỗi, ở trong COA 5 rồi mà. Hai đội đấy cùng bảng đấy, mặc dù là hơi đáng tiếc là cho GS là họ thua cái cặp đấy, nhưng mà về cơ bản là họ đánh ngang kèo 50-50 với cả MS thôi, họ không hề thua. Nếu mà cho họ một cái mức ping bằng nhau, tôi nghĩ cái trận đấu này round 1 nó sẽ khác. Nhưng mà đây là một cặp đấu nó là bất lợi về ping rõ ràng đến từ bên phía GS. Bất lợi rất rõ ràng luôn. Đấy, bạn nào mà trong Discord của IBC các bạn nhìn Capcom nó chụp ảnh lên kìa, ping vàng cả game đấy. This is the first time we're seeing them. But at least if we see this first match, we can kind of already pinpoint this is the rescuer, this is the kiter, this is whatever, right? Yeah, and for sure. SKG is going to be some letters I'm going to remember moving forward, especially with you. Wow, I just said a bunch of alphabets, SKG and you. SKG. I love it. I can understand why he put MS. Oh my god, there's more letters. MSU. MSG. Sorry, MS. SKG. Nhưng mà đợi vào trong server thi đấu thì có lẽ là tình huống này sẽ được giải quyết. Nhưng mà đầu tiên là phải vào được server thi đấu đấy. Not the XYZ bot in the chat, not that. Heck no, dude. Yeah, please, guys. But I love to see how wholesome everyone is. They are discussing like just the general I would say the situation that's going on now, because GH once again, ladies and gentlemen, one of the favored to win this thing, kind of thrown a curveball, thrown some adversity right away with SKG. This is not the same as we said before with Riffernan versus ZT. This has changed. The war has changed, ladies and gentlemen. We have MSU. This is DEFCON whatever. Like, this is one of the known hunters. Yeah, personally, I'm just starstruck because Yu has impressed me so much with his Mad Eyes in the previous events that he's attended with Money Sweep. So I'm really impressed with his Mad Eyes, and now the Clark. Hey, sorry, but I just have to point out what's going on in the chat right here, because Hachipu
And Nelly Welly, I do not want Nelly Welly. I want Nelly Poo. Come on. And Zed Espina, hi. Yeah, I definitely Hello. do not want Nelly Welly, please. It sounds like I'm wailing. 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 But I'm not. Yeah, Nelly Yeah. Poo, fine. Thank you. Cool. Mhm. Whatever keeps you guys happy, and also saying what's up to Chantel, Yo. Snooty Snoots. You got Beans. You got Peekaboo. Just some of the local, the regulars here in chat. Once again, big shout outs to you guys for showing up. The second match of the day. We still got 2 more after this one, and I want you guys to show as much energy and love to Eli, since he's on a different time zone, and also the new caster here with Soy Milk. They Mhm. will be gracing the stage for the rest of the day, and tomorrow we got more lined up, so I'm excited for tomorrow as well. But as of now, it seems like we are just gonna wait and see what's gonna happen. But since we know it is Godjay, Ban the Seer, what do you think would be the what do you think is gonna be the optimal choice of hunter for Godjay? Gotcha. Ping vàng vẫn múa được. Technically, he has Nhưng mà bạn đánh giải mà bạn không đi rank đâu bạn ạ. his Dream Witch, Một tình huống cai lỗi với ping cao thôi là nó có thể thua cả trận mà. Does he have a sculptor? I know. Does he have does he have a clerk? That's what I wanted to say. have a clerk. Even if he has, I don't think he's confident enough to bring it in. Yeah. Similar thing to what happened with Crocodile in the previous games. Crocodile was also XGH, and he was very good with a Dream Witch, but because he focused more on Breaking Wheel, he focused more on other meta hunters, and he sort of slowed down with Dream Witch, and which is why you see it's not really effective. So it's the same thing with what's going on with Godjay here in this map. I would say, nah, he's probably gonna go with his best characters, which is Breaking Wheel, Sculptor, Dream Witch. So what can he play here? Spider, I don't think so. Spider, hard 4K, especially with 2 floor elevation and so many survivors left unbanned. Very, very unlikely. So True. I would say go with the Sculptor or Dream Witch and at least try and make it a 3K or 4K to tie it up. Even if you can get a 4K, get a 3K. You don't want the points differential to be too big so that you can catch up. Yeah, don't let SKG win the first round. Này tôi sợ năm sau IVC ấy, I would think that's các team sẽ đi mời một thằng Hunter Nhật Bản về đánh. Sau đó là đi kiếm một team survival Đông Nam Á. Thế là sao? Stakes. Yeah, there's no room Đấy. for, I would say, practice or no room for experimentation coming into this. Even though we know Godjay is a very skilled hunter, he has to stick to his, I would say, his greatest hits, which is usually the Sculptor, his greatest hits in the Dream Witch. or even the Geisha. Yeah. Geisha's good too, I would have to say, especially in a map like this. Since Breaking Wheel, it's gonna be really hard if he brings out the Breaking Wheel here. Spider, even though he's really known for that, there's a lot of open areas. Like you said, also the elevation. It's gonna be too tough for that Spider to chase any of these survivors. And I mean, we do have Yuzen and Shane San in the. It's okay. So I don't know how GH did their homework coming into this, right, against SKG, because we also tried to know who they are, but again, when IVC, it's open to everyone in the Southeast Asia region, so they. Mà cái khốn nạn hơn thì có thể là nó cho một thằng survival người Nhật vào. It's definitely something. Nếu mà cho survival người Nhật vào, Hunter bên kia sẽ bị lag. Hunter bên kia bị lag thì đánh được bờ giờ lắm các bạn ạ. Thì nói chung là team Su bị đánh 120 để còn chơi được, chơi tạm. Nhưng mà Hunter mà phải đánh 120 ping chắc là khó chịu lắm. Thì mẹ mấy năm sau mà đánh IVC mà nó vẫn giữ luật thế này, tôi sẽ đi tìm PP Cha, hiểu không? Em ơi, em có muốn càn quét giải Đông Nam Á luôn không? Đấy, vào đây này, em càn luôn cả Đông Nam Á giúp anh. Đấy, thế là xong. Hợp lý vai luôn. Chia cho nó một nửa tiền thưởng. Đấy, mình lấy cái slot đi COA thôi, nghe hợp lý không? Các bạn thấy hợp lý không? Trên cho bọn nó 50%, cho thằng PP Cha 50% tiền thưởng luôn, mình chỉ lấy một nửa, nhưng mà mình lấy slot đi COA, nghe hợp lý. Nào, chúng ta đến. Thế năm sau rất dễ sẽ có những người làm vậy mà. Năm sau rất dễ sẽ có những team làm như thế luôn á. Tội gì đúng không?
Ok, Minato, Yazen, Nayeon, Sanesan thì phải nói chung là tên lạ hoắc ra. Không biết là ở khu vực mình có mấy thằng này không ấy chứ. coming into this because Nhìn tên toàn giống Nhật đấy nhở. Để tôi tìm SKG xem mà. Check in group, check room check in này, tìm team very standard and I would say very conventional picks on the survivor side of SKG for tìm now. team SKG. Yeah, for sure. Banning the Seer is definitely what you want to do, especially when you're in this situation. Seer provides support, which is actually kind of funny because, yeah, this map allowing I think choosing between the Seer and the Priestess, I have to say, personally, I really dislike Priestess in Hospital. It's just too much. You saw Little Boy 229 Yeah. seconds. So Đâu để tìm thế nào? I mean, God Đây, Jay Sanesan, definitely, I guess he favors Nayeon, maybe he has a single hit hunter Asama, with Dreamwitch, but Yu. I mean, we've seen Dreamwitches struggle. Tức là Sanesan, Nayeon là không phải người Nhật. Yazen có thể cũng không phải người Nhật. Nhưng mà thì vậy trong cái này có mấy cái Discord Nhật cơ. Có 3 quả Discord Nhật cơ các bạn ạ. Yu chỉ là một trong 3 quả Discord Nhật đấy thôi. If you want to tank up, you got the psychologist, you got a gravekeeper, you got a lot of choices still left on the table for SKG. Gardener? Are you serious? Rồi, Godjay cấm đi tiên tri cùng với nhà cô trùng học trong 2 lượt cấm đầu tiên. Bên phía SKG đưa ra 2 lựa chọn đầu, đó là chủ tế cùng lính thuê. Sau đó họ đưa ra một lựa chọn rất bất ngờ, lựa chọn thứ 3 đó là thợ vườn. Rất lâu rồi mới được thấy thợ vườn quay lại giải đấu. Từ khi thợ vườn được đưa ra gần nhất trong giải là những cái trận đánh với Madame Red. Khi mà Madame vẫn còn được pick meta ở trong giải thì thợ vườn được đưa ra để counter Madame. Tuy nhiên meta bây giờ thì Madame được pick ít hơn rất là nhiều rồi, và đây là còn round 1 nữa mà bạn đã lấy thợ vườn vào thì là gọi là mục đích nó để làm cái gì đây? Cấm nốt đi mỹ nhân của đối phương rồi. Còn một chọn cuối cùng cho bên phía SKG. I'm sure SKG's not gonna pick it because they already have a machinery. I know Yazen's gonna play. That's the Weeping Cloud. Oh my god, are you serious? Wait, are you serious? The Weeping Clown up against a Sculptor. We got a Gardener here. Man, strong picks for Priestess and Mercenary, and I'm not one. I mean, I said I wasn't a fan of the Wax Artist, but it was a Coco Duck to make it. And now, like a Gardener and a Weeping Clown, for real? This is gonna be insane if they're gonna make this one work. Yeah, for sure. And Weeping Clown, I believe this is the first time we ever seen it in Southeast Asia scene as well. I didn't even Rồi, hề khóc và thợ vườn. Và Galati là lựa chọn mà Godjay đưa ra. Có vẻ như là SKG quẩy hơi sớm đấy phải. Cả hề khóc và cả thợ vườn. Hy vọng Godjay sẽ không lag. Hy vọng Godjay sẽ không bị ping cao. A lot of people are saying that Joker is kind of underwhelming. We don't really see him in competition much because if you say that he's a harasser, well, not really, right? Because Hề khóc. so where Joker does have Vậy là hề khóc cho Minato, lính đánh thuê cho Yazen, he can't make use thợ of vườn cho Nayeon, và cuối cùng là chủ tế thì cho Sanesan. the Rocket Knight base as well. You can Không biết là trong này có ông nào người Nhật không? Có một ông người Nhật là Godjay ping cao. He's got to be a kiter, a decoder. I'm not quite sure. Có một ông người Nhật thôi là Godjay ping cao. Smokes, guys. We got a Weeping Và tất cả sẽ bị chuyển sang server Nhật đánh. But the Weeping Clown takes it from me because Hề khóc như thế 100% nhưng đánh đúng một lần đúng không? Không, anh không coi thường hề khóc, anh chỉ thấy là quẩy hơi sớm thôi. Mới round 1 mà đánh an toàn đi cũng được ấy. Không, quẩy hề khóc vào sớm luôn. There are some people that do play him, you know, in casual, maybe in some ranked matches, but this is the first time we're seeing ever in competitive, I believe. yeah. Not even in IVL, not in IJL as well. Yeah, and if you're the hunter, I mean, if I'm the hunter, I'll be like, what is going on? Are you trying to be funny? Because this looks like a suicide team in No like, offense, normal yeah. hunter. Ok, trận đấu sẽ được bắt đầu với Godjay. Anh ta sử dụng Galati và bắt sang vị trí cổng trước. Ở đây có lính đánh thuê của bên phía SKG. Ôi trời ơi, Yazen găng tay giờ. Này, tôi bảo mà. Godjay giết 4, kèo này chơi được cho GS. GS vẫn ok, vẫn thở được. Không sao hết. Vừa vào game thôi, Yazen của bên phía SKG đã có một tình huống găng dơ rồi.
Búng găng nhưng mà ăn hit thợ vườn của Nayeon. Because that's the best place to kite, and now Nayeon is the one that's gonna be taking the kite right now. Nayeon không còn đi hát K-pop nữa mà về đây đánh Identity Five. Rồi, chúng ta sẽ có thợ vườn. Tình huống gạt tượng tốt của GOT-J, đối phương không vào được nhà rồi, bị ép ra khu vực khác và ăn tượng. Rồi, đi. Nayeon với chúng tôi này, Nayeon với chúng tôi. Rồi. Một tượng cuối cùng nữa thôi, GOT-J sẽ có mạng, và đây sẽ là một tình huống bắt người siêu sớm nếu anh ta làm được điều đó. Tượng mù không thành công, đối phương chạy được lên tầng 2 rồi. Bên kia có một tình huống cổng xa mà nữ chủ tế của Sanesa đang hồi máu cho Jagen. Cần phải hồi máu cho Jagen trước khi mà Nayeon anh ta gục. Tốc biến đang có dành cho GOT-J. Không, tôi không biết anh ta cầm phép gì nữa. Ban tổ chức không sổ cái bảng bổ trợ ra luôn. GOT-J vẫn đang khá là khó khăn trong việc truy đuổi một máu, không phải là máu cuối cùng của thợ vườn khi mà đối phương cai trong nhà 2 tầng. Quá khó chịu. Quá khó chịu với con thợ vườn cai trong nhà 2 tầng. Đang muốn đứng lấy. Rồi, lấy được cái khiên. Cái khiên vừa rồi nó chắn được tượng. Tốc biến. GOT-J sử dụng tốc biến trong trận này. Và vị trí của lính thuê đang bị kiểm soát. Cái máy khó cổng trước này sẽ không an toàn nữa. Vòng xa cũng sẽ bị phá thôi. Really just trying to buy time. The only time there was one statue and a regular hit and another regular hit to down this gardener. But now we see lower left side of the screen. Máy không nhanh cho lắm. Trận này GOT-J thắng được. Jagen bị phát hiện vị trí rồi, đi đón rén ngay trước mặt tầm nhìn của Hunter luôn. Có dấu chân để lại dành cho GOT-J. Một đòn đánh. Jagen vẫn chưa búng găng tay vào cứu. Đây rồi. Búng găng vào cứu. Những cái động tác có vẻ khá là chậm chạp. Tôi nghĩ là anh ta có thể vào ghế sớm hơn được nếu anh ta búng găng và xử lý một cách nhanh gọn hơn. Đòn đánh nó trúng vào Nayeon, và bây giờ thì ban tổ chức vẫn chưa sổ bảng ra cho chúng ta biết được những cái đồ đạc của Team Survival như thế nào. Lính thuê thì có vẻ như là đã mất 2 găng tay rồi. Nayeon thì gục về phía tượng và anh ta sẽ đâm vào góc tượng để chết. Bên kia máy sẽ được đập đến từ vị trí của lính đánh thuê. Trận này có lẽ với cái tình huống không cam được ghế của GOT-J thì anh ta sẽ cái thiếu hòa nó sẽ rõ ràng hơn rồi. Sau khi mà Nayeon bay khỏi ván đấu này thì máy của bên phía SKG sẽ xong được ít nhất là 4 máy. Họ xong được 4 máy trong ván đấu này là họ đánh thoải mái rồi. Đang có hồi máu rồi, muốn đánh hòa luôn rồi. Chơi game rất an toàn. Team đánh ở IBC Đông Nam Á nhưng pick meta Nhật Bản và cách đánh là của Trung Quốc. Ôi, đỉnh vậy rồi. Đỉnh vậy rồi các bạn ạ. Các bạn có thấy không? Cứ mất máu là tôi heal đầy, cứ mất máu là tôi heal đầy. Nghĩa là IBC Đông Nam Á nhưng pick như team Nhật Bản và chiến thuật đánh như team Trung Quốc. Minato hề khóc này thành hề khóc thật rồi. Hề này khóc thật rồi. Hề này khóc thật rồi. Ok, không dùng được một đồ đạc gì cả. Hề này khóc thật rồi. Cái này nó khóc thật rồi các bạn ơi, không dùng được một cái đầu tên lửa nào và chết thẳng cẳng luôn mà. Thì tôi nói đấy các bạn, đánh ở IBC Đông Nam Á nhưng mà sử dụng đội hình của Nhật Bản và chơi chiến thuật của Trung Quốc, được chưa? Chiến thuật mẹ đánh an toàn của Trung Quốc. Nhưng mà bây giờ thì với một tình huống Kaiser của Minato thì SKG toang rồi. Thêm ra thập cẩm thì nó cũng không thực sự là tốt lắm. Không phải cái gì thập cẩm cũng tốt các bạn ạ. Rồi, double down. Mày quá chưa quá nửa. Minato, anh tan. Làm như này để chi? Làm như này để hai người chết cùng một chỗ à? Làm như này để chi? Thật, hỏi thật luôn đấy. Làm như này để làm gì? Làm như thế này để làm gì? Ok, đi rồi. Double down đến từ Jagen. Và sau đó là Minato không cai được thêm. Máy 50%. Rồi, bây giờ làm sao mà xong máy đây? Không, thực sự là cái quả đu như thế để hai người chết cùng một chỗ à? Hỏi thật lòng đấy, hỏi thật lòng team SKG đấy. Thế là pha đó đu như vậy là để hai người chết cùng một chỗ hay gì? Tấu hài thì mẹ, anh em bạn bè thế giới nhìn vào giải Đông Nam Á thì thấy một sự tấu hài không hề nhẹ. Ôi xong các bạn nhìn máy của ban tổ chức kìa, các bạn nhìn màn hình nhỏ máy ban tổ chức kìa, ui nó giật kìa.
Mẹ, ban tổ chức đầu tư mấy cái máy xịn mà làm giải chứ mẹ máy giật như thế kia thì mẹ bảo người ta theo dõi làm sao được. Jajen đang bị truy đuổi. Sadesan chắc là sẽ đập máy cuối. Nhưng mà Jajen hết đồ rồi. Anh ta né được tượng, né được đòn đánh nhưng đối phương tốc biến. Chịu, thế thì chịu rồi. Nhưng mà tốc biến đã dùng thì có dây sẽ không có cái gì để bay sang máy nữa. Anh ta phải đi bộ sang. Có dây giết 4 rồi. Kèo này giết 4 rõ ràng rồi. Trận chiến của những người chơi Hunter. À, đúng rồi. Pick team theo Nhật, chiến thuật team Trung Quốc nhưng cai như team C đúng không? Ok. Ok nha, chấp nhận cái này nha. Pick team kiểu Nhật Bản, đánh kiểu an toàn của Trung Quốc và sau đó là cai như rank C. Ok, chấp nhận nha. Đau đầu thật chứ. Cái việc thằng 4 nó chỉ là vấn đề thời gian thôi. 56% máy là không thể nào đập được. Và Sadesan ui đâm thẳng vào mặt luôn. Gót dây mà nhìn thấy quả đó, người ta phá vòng, người ta dí thẳng ra thì ông chủ thế này đi luôn rồi. Né được cái tượng đầu tiên. Nhưng khoảng cách là quá gần, đòn đánh rồi. Ôi, đục vòng kìa. Vòng pro player, vòng của IBC Đông Nam Á. Đây là vòng của IBC Đông Nam Á nha các bạn. Because again, the goal is still the same. They want to pop that cipher at the top gate. Priestess one chip damage away from falling down, and it seems like the mercenary is going to be a magician. Mình thuê lục được cho mình một cái gậy tơ sốc. Anh ta vừa bò qua ván. Tầm này thì thực sự rất khó cho Jazen. Anh ta còn mất tự dậy rồi cơ rồi. Bảo mà cai như Đông Nam Á mà. And now the mercenary unable to use the magic stick, and he does fall down, and Priestess is the last one remaining. So signs of life have definitely been Giết 4 5 đều. Vậy là cặp này có round 3 và thế là cặp thứ 3 ngồi chờ phải 2 tiếng nữa. Cặp thứ 3 là phải chờ 2 tiếng nữa mới được đánh. Thế là ít nhất là phải khoảng 7 giờ tối mới đánh cặp 3. 7 giờ tối đánh cặp 3 xong đánh mà cặp 3 mà đánh 3 round một phát là 10 giờ tối xong đánh cặp 4 đến khoảng 1 giờ sáng. Rồi, đỉnh. Vì vậy mới đúng chỉ tiêu ngày thứ nhất của vòng sơ loại IBC. Giải đấu dài nhất hành tinh. Giải đấu Identity dài nhất hành tinh chứ. Bây giờ có dây giết 4 nó có phải là 5 đều không? Có dây giết 4 5 đều đúng không? 5 đều nghĩa là như thế nào? 5 đều nghĩa là có round 3. Thậm chí là biết đâu lại còn có cả round 4 nữa. Thế quả 5 đều đánh ít nhất là đến 7 giờ. 7 giờ bởi vì bây giờ còn 2 round mà các bạn, tôi tính 7 giờ là tôi còn tính song xanh là kiểu đánh nhanh rồi nhá. Nếu mà có cái gì mà xảy ra giữa chừng mà phải pau phải viết các thứ là thậm chí là còn sau 7 giờ mới được đánh cơ, và cặp thứ 3 mà đánh mà không knock out là sẽ phải 3 tiếng nữa. Rồi, tiếp 4. Ok, gót dây GG. Gót dây đã gánh kèo thành công cho team GS vs SKG round 1 5 đều. Đó. Cơ hội vẫn còn ở GS, không sao cả. They didn't decide to bring a forward. They went with the unconventional of those two picks. Yeah, I like seeing all these characters out on the loose. I definitely love seeing them. But that's the thing though. Because of this lineup, no one was able to harass. Number one, there's no batter, there's no forward, and they're forced to play defensive like this. And just like that, having the Weeping Cloud, like there's no potential for a rebound. Đi tìm ông kia rồi, thấy rồi. Đầu hàng đi ông ơi. They have no choice but to sacrifice. But imagine if they have something like a patient, like what you said, a patient, an acrobat, or even the má xách lên thì mới đầu hàng ạ, cay mất mẹ nó tự dậy rồi đấy. Second floor able to glide anywhere. Yeah, honestly, we love character variety. We love seeing different characters come in, but meta is meta for a reason. And if you play a little too far away from the meta, maybe if they had a gardener, fine, and then have like a support rescuer, have a wildling, have someone else. A forward, yeah. A forward, maybe. I mean, because the Weeping Clown we saw, yeah, he was able to use his skill, but he wasn't able. I mean, you saw Godjay. He was able to predict. You can't really like sidestep as much as the forward. It's not as fast as the mercenary, and there's a reason why it's hard to use. Không, tôi nghĩ đây là team Đông Nam Á đấy các bạn ạ. Tôi nghĩ team Su này của Đông Nam Á đấy, team Su Tech phải của Nhật đâu. It's really hard, like you saw there. It is. I would rather see Little Girl, to be honest. Little Girl would have been so
useful there as well. But at the end of the day, they got creative. They tried to make a gamble, but it didn't really work out the way that they wanted to. So it's gonna be a 5-5. Got J carrying the team to get a draw. So it's still back to nil. So it really looks like the battle of the hunters at this point. Oof, that's actually kind of scary now that I think about it, because you versus Godjay, it might come down to Hunter times. And we are going to see the match stats here, ladies and gentlemen. Quite the long match, but Godjay being able to pull out I would say a really good victory here because the team needed it. Now everyone kind of reset. We're still at a 5-5, guaranteed around number 3. So SKG, ladies and gentlemen, let's see if they can kind of tighten things up on the Survivor side, because Yu has definitely been putting the work, and I don't think he's gonna. I still think the clerk will be a threat, and that would definitely be banned. Bring out the Mad Eyes, and we've seen GH kind of handle Mad Eyes. They were able to, I believe, get a tie at least. That was one of the matches me and Eli were able to see against MSU. So I think they'd rather roll that dice instead of going back to clerk. Yeah, I mean, even if they don't play with Mad Eyes, you can be sure that Clark is definitely gonna get banned. Simply because Yu is just a monster on it, like just stopping the ciphers back left and right. So getting it away, bringing out the Mad Eyes, but this is where it's gonna get tougher because as the progression goes. Tôi bảo mà quẩy sớm mà chọn con khác thì cũng ngon hơn rồi. Nó ra đừng nơ cay solo cay chay với Hunter ấy. Mặc dù cay lâu đấy nhưng mà bây giờ pick một con khác có phải cay lâu hơn không? Đúng không? Pick một con khác thì có phải là cay lâu hơn không? You ban the Sculptor, they still have a Bonbon, they still have a Dream Witch, a Breaking Wheel. But when you are playing non-meta characters like Mad Eyes, Clark, it's a no-brainer. Ban Clark. You play Mad Eyes, and if you go to BO3, ban Clark, ban Mad Eyes. What are you gonna play? You're gonna end up playing a Meta Hunter as well. And at the end of the survivors are well versed against Meta Hunters. Yeah, I think it was. It was MS that did bring out Yu. It did bring out a BQ, and he got a 4K BQ. So wow. I mean, maybe he can bring that out, but if the Mad Eyes is on the table, I think he wants to gamble it with the Mad Eyes because he's very loyal to that character. So we're just gonna have to see if that's gonna be the case. But I mean, can we talk about? I just want to finalize our thoughts on Joker and the Gardener, right? Like any and chat, you can chime in as well when it comes to this unconventional pick. I mean, yes, you can have the Weeping Clown, but I mean, I think they strayed a little too far away from the game plan here. Yeah, too far away. Couldn't provide much support. Weeping Clown, yeah, you got the rocket thing going on for you. By the end of the day, you died with 2 rockets left. Yeah. He died with 2 rockets left. Gardener. I would say Gardener kited really well. Yeah, that's true. The Gardener did come online because she had the shield, and they did help her kite. Đúng kiểu năm sau mà luật không thay đổi thì xin phép đi mời Pipita về đánh các bạn nhé. Hơi nhục tí nhưng mà win. Hơi nhục tí nhưng mà win. The rocket just comes out so slow. Nhưng mà bọn này nó làm sao nó mời được mẹ Hunter, mời được thằng Yu về đánh là cũng ác phết đấy chứ, có đùa đâu. Đúng không mọi người? Mời được Yu về đánh là cũng ác phết đấy chứ. This was a good example why, or if anybody asked why Weeping Clown isn't part of a meta, you could show them that interaction. Yeah, that interaction of him helping the mercenary just a little bit. But I mean, you can get if you're invul when it comes to the rocket launch, maybe it would have been better. But he hit him out of that rocket state, so yeah, it was really tough. You know, I would love. Đúng. Mẹ có slot đi COA là được đúng không? Ai hơi rảnh đâu quan tâm mẹ về nhục như nào. Perfumer will definitely make the mark as well because you're on the second floor. What are you gonna do? You're gonna perfume. You're gonna jump down the second floor, and if the hunter doesn't follow you, it buys you enough time to make that transition, run all the way to the birdcage. And if the hunter does drop down, you can just perfume back up. So I think that would have made a lot of sense. Like in terms of kiting Sculptor in the hospital itself. So I have to say, not a lot of support. The lineup's good, but not a lot of support
that is available. Vừa mới không kịp rồi, giờ không kịp bổ sung thành viên đâu. Like Mhm. rescue Giờ không them, kịp rồi. you're on your own. Rescue, that's it. Yeah, honestly, they had me at the start with Mercenary Priestess. I'm like, oh, conventional. Like, Không, nó đánh hộ cái IVC nữa chứ em. Đến lúc vào COA nó đánh team khác chứ. Đội gì nó phải đánh team mình tiếp đúng không? Perfumer would have been Đấy. stronger. Mà đến COA bạn vẫn quay lại bạn đánh team bạn được. Mình chỉ cần nhờ bạn cái IVC này thôi. Uầy, đỉnh. Pro. 10 điểm luôn mà. At the start, right, it was the mercenary to get that hit. You could just hit that whistle, and then like the mercenary could just go back to. Đau đầu nhất bây giờ là bọn ban tổ chức ấy. So it's Mẹ. not enough time for Godjay to find another target, and luckily for him, the mercenary had to use the hospital where the gardener was, and he'd gladly take a gardener over a mercenary to chase at the start. Yeah, and like what you said, if there's a psychologist, at least he would have been able to heal the remotely far Yes. mercenary, and he would have been able to kite even longer, like take a few more hits, a few more statues and tank. But right now, just objectively, I'm just looking at the power levels right here. I'm just analyzing the power levels because obviously from the gameplay just now itself, it looks like the survivor side of GH has the advantage. Yeah, They're more it shows. well-versed. Yeah, it shows. Whereas, even though both hunters get 4K, but I have to say, the quality going into it, getting a 4K with the Clark, is definitely much harder to do than a 4K sculptor onto 2 non-meta characters. Yeah, if you compare it like that, it's apples and oranges. It's Yeah. night and day. And not to mention, yes, you know, Yu's power levels is definitely up there, up against the survivors of GH. But dude, you're going up against Godjay, and we know Godjay is a veteran of this game. So, yeah, SKG survivors are definitely gonna have to like go back to the drawing board and figure out a game plan to be able to at least get a tie and allow you to come online with whatever hunter he comes in. If that's the Nói thế, that they're bringing into nói the thế game, các bạn. that Mẹ they mặc dù want đánh thì to nhìn hay đấy nhưng mà mẹ nó không công bằng cho các đội Đông Nam Á mà. too much Bây giờ pressure. bảo không bị ping cao thì bay ra. So crucial. Bây giờ mấy ông đánh với mấy ông Hunter Nhật mẹ ping bị cao xong thắng thì thua thì cay mà thì mẹ kiểu không thua thì cũng cay hiểu. Mấy ông Nhật thắng thì đúng là mẹ rồi, chắc chắn là Nhật là khu vực mạnh hơn khu vực mình, cái đấy thì phải công nhận, nhưng mà Right now, bạn thua vì ping thì bạn ức chế you mà. can be sure that your hunter can get 4K, but Bạn thua vì ping thì bạn ức chế mà. none of your survivors can make it out. So I think SKG, on the side of SKG, they really need to think about picking certain characters that can actually push. To be honest, I wouldn't even hate it if they choose prisoner or mechanic at that point, because at least it would have been able to push the ciphers further. I wouldn't hate it if they went that route, or even bring the perfumer out. But yeah, I just have to say, a little underwhelming. I think it's more like showboating, showcasing survivors. Ooh. So here's an interesting thing, Nell. We just heard from Prod that Nhỡ đâu năm sau đội nào cũng làm vậy à? Thì anh cũng nghĩ là năm sau các đội sẽ làm vậy á. Có một cái tiền lệ rồi thì cứ thế là những năm sau nó làm thôi. I'm kidding. Đúng không? Có một cái tiền lệ rồi mà. Cứ thế năm sau nó làm tiếp thôi. Oh, it's gonna be Silk. It's gonna be. It's gonna be Poshipu. No, it's Aidenshi. Aidenshi. Aidenshi thay thế cho MSU. We have it, ladies and Vậy là gentlemen. đổi Hunter đến từ bên Now the phía bench now, I can't wait to see SKG. what the map's gonna be. Aidenshi Now they're gonna hình have to như change là the cũng là map. người Nhật. The survivors don't Từ have từ this. tôi nhớ hình như cũng là người Nhật. Like it's the first round again with a different hunter. At least Godjay was able to change. Well, at least you know what, even things out, so the survivors aren't too stressed at this point. Since the swap did happen, I can't wait to see. Đúng rồi, Aidenshi là người Nhật. Aidenshi is. Let us know, because honestly, I'm excited to see who you has. Aidenshi là I người mean, Nhật. associated with. Discord Nhật luôn này. Tôi phân biệt là chữ I, chữ đen, chữ C này. In two different hunters E- for the sole purpose. Aidenshi. Yeah, you know what? Yu is just gonna play his part in BO1. He's just Tiếng gonna, Nhật thì không có âm I. he's gonna get the 4K for us, and hopefully survivors are gonna be able to escape 1 or 2 and get that one win, like pushing for that one win. But since things didn't work out, regardless, they're still gonna change to Aidenshi. So Yu is probably like the ace hunter for BO1, and Aidenshi is probably gonna go for the BO2, BO3 deciding matches. So yeah, I'm excited to see what Aidenshi will be bringing to the table. So maybe more non-meta characters.
who knows? I'm excited to see, especially what map we're going to be playing in, because there's still potential for either of these teams to actually take the helm in the momentum of this game. So it seems like SKG did. Bên ban trong the cái first team team SKG này còn có and một ông Chinatown was chosen. người Nhật nữa cơ. I think this is kind of setting up Và for khi Spider or the break. sau lại thấy thay mẹ nó ông Y Densi này ra, thay ông người Nhật đấy vào chứ. God J can also bring out the geisha if he wants to. Oh, you're right. Yeah, geisha so strong as well. But we'll have to see because it plays both ways, right? We know what God J is capable of, but again, the surprise factor by SKG, we don't know. You caught us off by surprise with the Clark, and now Aidenshi Haster. Maybe. Who knows? Who knows? Kino, Hellember. We did see a Hellember in IVA. I don't know. That was at this point now. Honestly, I don't want to make predictions with new or even known players, because right, we didn't know that Crocodile was gonna bring out the wax artist. So I think at this point, like, we're seeing kind of like the IVC meta unfold in front of our eyes. Like, we made history by showing the first Weeping Clown of competitive. I don't think it's ever been brought out even in JP or in the China servers for IVL or IJL. Yeah, we haven't seen that, to be Cái này có trong Discord mà, có trong Discord, có đăng ký trong Discord của IVC đợt này nè. What's gonna come out? Nhìn đúng mà. Again, new teams. Cái này các bạn biết tiếng Nhật thử nhìn xem cái tên này có đúng là Y Densi đấy không? So what more is to say to expect from game number 2, because it's definitely gonna be Này. one roll. Đúng không? Đúng không? Tôi vừa chat lên đấy. Tôi thì biết bập bẹ mấy chữ tiếng Nhật thôi, tôi từng đi học tiếng Nhật rồi, biết được mấy chữ, mặc dù giờ quên gần hết nhưng mà tôi vẫn nhìn được chữ này là chữ C này, cái kia là chữ Y này, thì bây giờ chữ giữa chắc chắn là chữ đen rồi. One new pet, the mini axe boy, is available in the game if you guys should check that one out. Oh my god, do the flames also follow him? I didn't know that. Like, because I'm looking at the picture, that'd be so cute. That'd be pretty cool. Thì đấy, đúng rồi đấy, một ông người Nhật nữa đấy. Chết GH. Chết GH. Dude, that's cute. You should dress up Crystal as Dracula too. Có trong Discord luôn mà. Có trong Discord của IVC Đông Nam Á luôn mà. Thì tôi copy từ đấy ra. Còn luôn rồi. Back to the game itself. Again with the unknowns. This thing, I think to be honest, personally, I think the worst is over for GH, because dealing with MSU, they got through it, and now U is being benched. And bringing Aidenshi, Aidenshi, I'm pretty sure that he's very proficient, he or she, very proficient as well, with what he's doing. But I have to say, it's a relief seeing you bench, because I wouldn't want to face him a second time, even if I ban the Clark. Yeah, you're right. Honestly, maybe they're kind of out of that wood situation, and now they just got to do what they do best. Probably kind of recover from the mental anguish from that Clerk matchup and that mental strain. Because, Aidenshi, we're not sure yet. Again, this is going to be the true battle of the unknown, because we don't even... that name doesn't ring a bell. Who knows who is piloting Aidenshi's account. But at least they can kind of... Well, they have that sigh of relief, right? GH, they still have to qualify in their reputation. There's a lot at stake for our friends over at GH. So at least, like you said, they're okay. And on the other side of SKG, they still have a lot to prove. Honestly, nothing to lose. If they're able to get a win over the team in their base team without MSU, I think that's still going to be a huge statement that SKG can make. Yeah. And looky, Posh, a new fan, Poshipu by Christina. Lâu thế, mãi chưa ban pick round 2, có khi nó còn cặp 3 đánh còn muộn hơn cả 7 giờ chứ. Các người anh em ạ. Honestly, I feel like I gotta change my name. It's not Posh Spice anymore. Everyone keeps calling me that. Oh no. Còn này có khi còn muộn hơn cả 7 giờ. I sound like a puppy. Yeah. Hey, would you like to date Poshipu? Wow, thanks, Crystal. I got rejected by Crystal. I think he's like, nope. Uh-oh. What? No, he prefers the spice. Yeah, but no Nelly Welly for me, by the way. Thank you very much. I think they stopped that already. So yeah, if I say Nelly. maybe just call me Poch, guys. I mean, you don't have the extra syllable. It's cool. Yeah. But
or you could call him Pooh. Nah, just kidding. No, Wow, please just don't. Pooh. Please don't. Please don't. Yeah, but it's really fun. Like I really like how Identity 5 has changed. Like even the events itself, right, guys? It has changed from being just looking at commentators talking to themselves. Sorry, like talking with their partners, talking to themselves in the screen, and it gradually changed to interacting with the chat, and it became some sort of like a bond, a relationship between the viewers and the commentators as well on the desk here. So I really like the change, and thank you guys because you guys made it possible with the Oh, yeah. possibility. Otherwise, For we sure. would have been scared and just You'll be like, oh no. I'm like, Oh, no. yeah. He's gonna keep Hashipu's not cute. Oh my god. I don't. All right, I'm turning off chat now. I'm kidding. Yeah, but, But, it's really nice. Yeah, to be honest, it's you guys that kind Lâu of keep thế. it going, and also, you know, especially when Không, nhưng you're mà doing the best EDC possible. này được thay vào vị trí Hunter rồi, thay cho Yu ấy, cái này có thông báo rồi. Situation for the survivors and hunters. Chắc là đang cãi nhau cho nên là mới lâu thế này chứ. So it's really a relief looking at the chat and Chắc đang cãi nhau nên mới lâu thế này á. welcoming, because especially if like someone wants to check out IVC, picks up the game and wants to see how competitive it is, and they see this this welcoming environment, I think that's good for everyone. It's a win-win for everyone. That means, you know, NetEase and other sponsors or other people that want to make this game grow will help out the game, will help out the players, will help out the community. So it's a win-win for everyone. Yeah, for sure. And to be honest, one of the things that caught me about this game as well, like it's not just about the game, it's about the community itself as well. Like there's so many talented players, not just players, but talented artists as well, talented content creators. I just love watching it, and I occasionally I dropped into YouTubers, Twitch streamers, and I just say hi. I just drop by and say hi, and just to show my support. And I believe it goes a long way, and it's one of the community I love the most, which is why this is one of the longest games that I've been playing. I don't know about you, Posh. I mean, like, I play Identity 5 the longest compared to other games that's out there right now. It's about to be honest, because I've been playing video games like since I was a kid, but I think once it was launched, I guess this is the most competitive like I've gotten into games, or like trying to study the meta, because usually like I just play like single player games, I've been into horror games, but I think Identity 5 just has the mix of both, like the community, competitive aspect, and also I think it's very unique. It's not like Rồi. any other game out there. Tới công chuyện. Đến giờ là các bạn ơi. Godjay sẽ đánh tiếp. Godjay sẽ đánh luôn ở round đấu 2A này. Anh ta sẽ có 4 lượt cấm, và đây là phố người Hoa. Everyone to give him his support, because he will be doing the hunting now, and he can set up the pace coming into this next match. So we're gonna see what he's gonna be doing. So once again, Elliot, SOS has been sent. OS has been sent indeed. But let's not forget though, guys, don't forget the yellow heart for GH if you're supporting GH, and the green heart if you're supporting Team SKG. Because why not? Both teams are giving us this amazing performance so far. And yeah, from the chat itself, we see Kino right there. He's saying wait for the appearance of Aidenshi. I'm definitely looking forward to see what Aidenshi can play, because right now it is the survivor side of SKG first. So a little bit of Rồi, change here. cấm tiên tri nữ chủ tế đến từ Godjay. Còn bên phía SKG quyết định cấm Polun. Godjay thấy đối phương không pick tiền đạo trong round 1 và anh ta thả tiền đạo ra luôn. Nhưng đối phương bây giờ thì lại đánh tiền đạo rồi. Vậy là bây giờ nghiêm túc chăng? Trận trước đó là quẩy sớm khi mà Yu giết 4. Cho nên là trận này sẽ đánh cẩn thận lại. Họ lấy tiền đạo và con nhà côn trùng học trong hai lựa chọn đầu tiên. Trận trước sẽ là thấy đối phương không đánh tiền đạo luôn ấy, thế nên Godjay cấm nữ chủ tế. Nhưng mà bây giờ thì đối phương xách con tiền đạo ra rồi. Cấm lính đánh thuê. Trận này thật ra vẫn có thể đánh con Galati được. Godjay vừa giết 4 với Gala xong, anh ta có thể đánh tiếp Gala. Bên phía SKG, họ sẽ lựa chọn nhân vật nào cho cái lượt pick thứ 3 này đây? Điều phối à? Con kia là con gì kia? Nhìn cái bóng không rõ lắm. Lucky Guy đúng không? Rồi, thì mẹ mày lại quẩy sớm lần 2 à? Con gì kia ta?
entomologist, yeah, definitely. Có quả tóc kia thì như đúng lucky thật rồi. Bị mày phái lồn là bọn này. Bọn này nó thắng một, nghĩa là nó để cho hai thằng Hunter gánh hết hay sao ấy, nó pick Lucky Guy và đánh đấy các bạn. Nó pick Lucky Guy và đánh kìa. We've seen in competitive that Lucky Guy doesn't work out. Like, I mean, if he wishes for the mechanics doll, it doesn't work out. Then it's not gonna be as like Cypher Rushy. And they're gonna go for a gun. Like, it's all fine. Okay, acrobat. All right, yeah. This is good. At least they're able to cover. Okay. I thought they were gonna go for like lawyer. That was gonna be crazy. But again, the sculptor is being let loose. But I definitely see that this team has more potential. Like Nyon, I definitely like Lucky Guy more. The reason is if the hunter is chasing him first, well, you can wish for a gun straight away, or even a rugby ball or a pad. And if the hunter's not chasing you, you can wish for. A doll, yeah, to help you decode and all those things. So a lot of possibilities can happen with Lucky Guy. So we'll see how Nyon does. Vâng, But definitely cấm lính đánh thuê ở lượt thứ 3 và lượt thứ 4 thì có Jay quyết định cấm đi bác sĩ tâm lý của đối phương. Anh ta sẽ đánh Galati. Cái ghế này có vẻ rất hợp cho con Galati ngồi nhỉ. Rồi Minato đánh tiền đạo. Yayen anh ta đánh tạp kỹ. Lại là Nayeon à? Nayeon không chơi thợ vườn nữa, trận này Nayeon chơi Lucky Guy. Cuối cùng là Sanesan với vị trí nhà cô trung học. Cái ông Nayeon này có vẻ như là main toàn tra lạ nhỉ? Nello, can we see the doggy? Maybe later, yeah, because two's a company, three's a crowd, you know. Exactly. And Melly, get on stage, Melly. Go. Melly. Yeah, go. It's your time to shine, Melly. Yeah. What are you doing with the prisoner down there? A lot of people, being prisoners here. You know, they're able to. I mean, I'm just so glad that we have this interaction, and like you said, it's growing, right? From how it was just simple two people talking and chat is just there, kind of separate. Now, even though we're still online, we still have this interaction. Not just looking at the chat, but the chat is here. They got admitted inside to the front row seats for this. Sao phải pick con trộm vào? Sao phải pick con trộm? Luật sư không được. What is it? More general admission. No, you're gonna get a song from Pachibu. Wow. Okay. Yeah, right after Nell sings first, because he's gonna have to warm me up first, so it's gonna be a duet. Yeah, but anyway, we are heading into Chinatown here. Lots of lanterns going on. Gotcha is gonna be finding the Galati của Gotcha. Ôi lại là Nayeon kìa. Duyên phận đưa mình đến với nhau thì bây giờ phải đuổi thôi. Vậy là Lucky Guy cai đầu. Ok, Lucky Guy cai đầu. Bốc đồ chưa? Bốc được cái từ đầu game vào là có ôi rồi đồng hồ đâm thẳng vào mặt Hunter luôn mà không hề biết gì hết. Ok, tượng đặt ra là không được khi đối phương đã lắc đồng hồ rồi. Có dây bị cái đồng hồ này của Nayeon, anh ta câu được một ít thời gian, nhưng mà bây giờ Nayeon vẫn chưa có món đồ thứ hai. Nhảy được cửa sổ tốt. Ok, đây biết đâu lại là một main Lucky, biết đâu lại là main Lucky Guy. Một tượng rồi. Nayeon rồi bò qua ván. Ok, bò qua ván đời đi. Rồi tốc biến đã có cho con dây, và đây sẽ là một tình huống người ta kết liễu được Nayeon rất sớm. Bắt người sớm nữa rồi. Nyon didn't really spot up when he was going up the stairs, so Gajay just reaping the rewards of that scrambly situation. Now the choice is definitely theirs. Will they try and go for this rescue? They do have a forward, they have an acrobat. It seems like Entomologist had more of a kiting build, so I don't think she's going to go for this rescue, but she can provide the bees just for that support. Yeah, I'm really surprised that the bees weren't there to help the Lucky Guy, because Shane-san was definitely in the vicinity. He could have easily dropped the bees there, help the Lucky Guy to support, because Gotjay went the exact direction that Shani-san is at. So I just have to say, maybe a little bit of miscommunication there. Yatsen with the acrobat, risky. Rồi, diễn viên tạp kỹ của Yayen sẽ là người cứu đầu, và quá nửa vị trí của Nayeon luôn rồi. Ra ghế tầm này thật ra là cũng chỉ là dẫy chết mà thôi.
Bây giờ cố gắng đánh hòa đi cho trận sau Hunter người Nhật được thể hiện. Một tình huống nhảy bóng đen tốt đến từ Yagen. Nayeon, thôi Nayeon đi luôn rồi. Nayeon nên gục ở trên tầng 2 này. Câu được càng nhiều thời gian càng tốt để... Ôi Godjay đánh trượt, không anh ta mắc chiêu. Ôi ta đánh trượt rồi, nếu không anh ta mắc chiêu luôn. Rất đen cho Godjay. Anh ta đánh trúng pha đó là anh ta lên điểm hiện diện là anh ta có tượng hoàn hảo rồi. Và chỉ cần một điểm tượng hoàn hảo đó thôi, có khi thay đổi cả trận đấu này luôn á. Yagen vẫn chưa được hồi máu. Rồi, anh ta lúc nãy support cho vị trí của Nayeon. Và sau đó chưa thể nào mà di chuyển hồi máu ngay lập tức được. Máy đang khá chậm cho bên phía của SKG. Họ mới xong 2 máy mà thôi, 2 máy còn lại 50%. Sanesan ăn luôn một tượng rồi. Và một tượng nữa Godjay sẽ mắc chiêu, kèo có vẻ hơi dễ cho Godjay. Rồi con ong khó chịu quá. Con ong đặt ở đây khó chịu quá. Hiến luôn con ong rồi. Sanesan quả này hiến luôn ong. Và anh ta sẽ bị truy đuổi ở khu vực nhớ đôi. À không, pha này vừa rồi là kéo ong về cho nên tiết kiệm được một lượng ong khá lớn. Nhưng mà bây giờ bắt buộc Sanesan phải ăn đòn đánh chứ không được ăn tượng. Phải ăn đòn đánh chứ không là ăn tượng. Ăn tượng pha này là chết luôn. Godjay mắc chiêu rồi. Tượng đặt ra không chính xác. Pha tượng này không tốt nha. Pha tượng này của Godjay không tốt nha. Ong mới đã có cho vị trí của Sanesan. Kéo ong về. Một cặp tượng đặt ra ở đây. Né được rồi nhưng mà đặt ong ạ. Đúng rồi. Tốc biến. Ok, Godjay hồi lại phép tốc biến cho ván đấu này rồi. Anh ta xử lý một pha tốc biến tốt. Sanesan để ong chắn đường rồi nhưng mà đối phương tốc biến qua. Thế là anh ta không thể nào mà nhảy xuống dưới được. Chứ pha đó mà nhảy được xuống dưới là coi như cai được thêm rất là lâu luôn. Bởi vì ong đã hồi. Ghế treo ở cái ghế ở ngoài quán bar, cạnh quán bar. 3 máy gần xong. Máy thứ tư khoảng 50% cho bên phía SKG. Kèo này thoát 1 hơi khó nhá. Kèo này thoát 1 cho Hunter họ gánh thì hơi khó. 3 máy đã xong. Minato has to avoid. He has to avoid, to be honest. He has to avoid the full presence statue. Ooh, oh my god! Trying to go for it, yeah. Trying to go for a short stun there. Didn't really work out, but still able to get a hit. And the rescue did happen before half, so Shanasan able to move away from this rocket chair, able to Godjay hitting him away from the bees. So now Shanasan Ui rồi, xuyên ván không được kìa. Ui rồi, Sanesan làm gì này? Thôi xong rồi, anh ta chạy lố kìa. Vừa rồi là một tình huống chạy lố nhưng mà từ từ nha, máy thứ tư xong và máy thứ 5 45% đập kịp không ta? Yagen sẽ cứu một lần nữa. Nhưng bây giờ Minato phải đập được máy. Máy anh ta đang bốc rồi. 50% máy khá gần Hunter. Godjay liệu có muốn dí thẳng ra Minato hay không đây? Yagen thì đang ở ngay ghế. Anh ta có thể cứu bất cứ lúc nào. Minato buông máy ra khi Hunter cắm cọc. Tượng đặt ra là không chính xác. Dí thẳng sang đây rồi, cứu người luôn. Cứu người luôn. Và bây giờ Yagen sẽ phải cover. Hoặc là bây giờ anh ta phải về đập máy cho tiền đạo di chuyển. Ôi rồi một cặp tượng đặt vào người Yagen luôn, mất luôn nửa máu. 3 tượng rồi, ôi rồi. Đổi tele, bay về phía Minato. Máy khoảng 69%, Minato đâm bóng đi rất xa. Nhưng mà anh ta phải dừng lại thôi. Tượng đang có một cặp cho Godjay. Hạ gục được Minato nhanh là anh ta thắng trận này này. Bây giờ Sanesan và Yagen sẽ phải hồi máu cho nhau. Đâm bóng đi đến từ Minato. Anh ta ăn một tượng rồi. À không, vừa rồi không ăn tượng. Còn một lượng chút xíu bóng nữa. Không thành công rồi, không được rồi. 70% máy. Nhưng mà bị ngồi ngay máy rồi. Đây là một tình huống ngồi ghế ngay trước máy cuối. Khó cho bên phía SKG để thoát 1. Họ đang hồi máu cho nhau. Godjay check ra đây nhưng không thấy thành viên nào của đối phương cả. Anh ta chỉ cần đánh từ từ thôi là được. Máy cuối có người ngồi ngay máy thôi. Không thể nào mà bên phía SKG họ... Từ từ nha, 2 người đâm vào luôn. Đừng bảo là định cố máy nhá. 70%, máy mới 70% thôi. Không thể nào cố được. Yagen đi cứu là sợ hơi nguy hiểm này. Mà Sanesan vào ghế có khi đuổi Sanesan luôn. Vì anh ta ngồi ghế 2 lần rồi. Minato thì sao? Minato quá nửa. Khó quá. Đánh 2 người chứ. Đánh 2 người. Yagen vẫn muốn vào. Một cặp tượng đặt ra là không chính xác. Hay chính xác là mới chỉ là một cái tượng thôi. Bây giờ mới là cặp tượng này mất máu cho Yagen rồi. Anh chàng này không biết né tượng thì phải. Sanesan vào ghế. Máy đang được đập. Máy đang được đập. Nào cứu không kịp rồi. Thôi thế này thì cứu làm sao được. Rồi đi. Đi máy 85.
Ra Gen không dám đập máy. Bây giờ anh ta quay lại máy thì không kịp rồi, máy 90. Thua 4. Thua 4, thua 4, thua 4, thua 4, thua 4. Nhảy bóng. Nhảy bóng. Ui, nhảy bắn vào mắt tôi. Nhảy bóng vào mắt tôi rồi. Thua 4 cho bên phía SKG. Con dây thắng bố một lần nữa nào, mấy ông Hunter Nhật gánh còng lưng ra nhá. Vaulting area, and now it's only a matter of time. Do note that GodJ is going to live up to his 4K name. Yeah, I mean, all's not lost for SKG because they know that he doesn't have a normal to work with. He knows they know he has a teleport. And that's the thing, because Cypher is at 88%. GodJ knows that, obviously. But if Shanisan can make that kite long Giết 4 một lần nữa enough, rồi các bạn ạ. Oh, you unable to heal in time. He's probably going to get the pick. Oh no, he's going to probably see if he can teleport. He's not going to get the pickup just yet. He's waiting, actually. Yeah, GodJ doesn't want to go no stone unturned here, so he's just gonna play this very safe. I don't know if the entomologist has been down. That's why he's okay with just letting him heal up. But it seems like the acrobat now is gonna try and go. Tự dậy đến từ Ra Gen. Anh ta còn 2 trái bóng đỏ. Bây giờ cái máy này 88% rồi. Bây giờ làm thế nào cho SKG thoát được 1 không thì may ra Hunter Nhật gánh được này. Một cặp tượng đặt ta. Nó trượt mất rồi. Ra Gen. Ui rồi ôi, ông này không biết né tượng Gala rồi. Ông này còn không biết né tượng Gala mà. Cái tượng bắn từ rất xa đến ông ấy ăn luôn cái tượng ạ. Chịu chưa? Chịu đấy. Không biết né tượng luôn mà. Good for GodJ. At least no one's gonna touch that last one. Acrobat's not gonna come up anytime soon. Acrobat has to run a marathon. Hiện giờ thì Sanesa nó đứng trên tầng 2 với một tình huống mà ông Azazen kia đã mất tự dậy rồi và không thể nào họ chơi tiếp được. Có chơi 2 trận giết 4 với Galati. Yeah, for sure. No more, like what you said. Hardly any resources left. The self-heal has been expanded by Acrobat, jumping down. I just have to say it looks really questionable. Like not. Okay. GodJ is just baiting these red lights, like making the survivors think that he's jumping down when he's actually waiting for you at the second. So definitely props for tricking. There. Honestly, the veteran experience has come out on GodJ, and I think they've already withstood the best blow that SKG can Không, provide. người Nhật đánh server Đông Nam Á sẽ không lag bởi vì server đánh sẽ được kéo về Nhật. Ok chưa? Server đánh sẽ kéo về Nhật chứ nó không ở Đông Nam Á đâu là mà người Nhật lag. Nhưng là khi mà bạn đánh với người Nhật thì bạn đang đánh với server Nhật đó chứ không phải là bạn đánh với server Đông Nam Á nữa. Được chưa? Hiểu đang cố cái gì nữa. I think they're even too far to even go for that dungeon area. So he's just gonna teleport. He is. He knows where the dungeon, like what you said, but none of them are there. I think they're just. Mẹ cái bọn này nhây à. Honestly, they're just dragging. Hai thằng mất tự dậy cả hai rồi mà. Yeah, none of them are close enough to do anything. And they've already used up the self-heal, so at this point, GodJ is just gonna chill until they go for the surrender. If he can't find them, because I think they're hiding at this point, which I think again, there they go. Go for the surrender, because it was only a matter of time, to be honest, ladies and gentlemen. So once again, I mean, the lucky By time. Mẹ đúng là cặp 3 phải đánh đến 7 giờ nhá. Cặp 3 phải 7 giờ đánh, ok chưa? In that mix, like he was really breaking the line of sight. He didn't see that GodJ was actually going to the stair area. Could have held on to that pocket watch for a little longer. Could have actually had a 2-cipher kite in that process, but unfortunate for them, GodJ was ready and really showing like he's one of the most feared hunters out there. I forgot who it was. I think it was Eli or Chocho that asked who you think the best hunter is in this tournament. I mean, GodJ could be in contention here because he's definitely one of, if not one of the best, if not the best hunters in Southeast Asia. He's seen a lot of tournaments, and we've seen how well he can perform. Even if you're gonna throw at him like really unconventional picks, he's gonna just stick to the basics, stick to the fundamentals, and he's gonna prove to you guys why his name is GodJ. Yeah, GodJ proving himself as GodJ. Yeah, but that's a good one. But I totally agree with you, if not the best. Definitely one of the best up there. And of course, the veteran experience that you mentioned definitely plays a significant role because he obviously knows what to do there. He was checking the cipher. He knows the last cipher is there. He knows who's up and about. To be honest, if Acrobat didn't get up there. Bây giờ để xem Hunter của bên SKG có đánh. Yeah.
honestly, you can tell the tournament Thắng 4 được experience team survival của in GS chat không này. saying that, yeah, Thế you còn can lại honestly nhìn ông see gót dây xử team difference. kia thì dễ quá. I think, yeah, you was definitely, maybe this is a team that he's mentoring, who knows? Because again, IVC is definitely open to everyone. And for them to make it this far, SKG, you was definitely one of the things that we talked up. But initially coming into this match, me and Nell were thinking, you know what, this is going to actually be, I would say a pretty one-sided for GH, because they are the ones to really represent us. So coming into this again, we're gonna see some of these matches where it's a little more competitive in the side of one team, which is GH. So we're just gonna have to see if this can still remain the battle of the hunters. But for now, like you predicted, Nell, I feel like when it comes to the survivor side, I think GH definitely has a big advantage and definitely more experience in competitive Identity 5 play. Yeah, that's where the stress comes in as well, because obviously they're depending a lot on their hunters to make the 4K. But on the side of GH, they have the slight advantage when it comes to. They actually have the advantage when it comes to the survivor lineups, because look at what's going on here. Yatsen and Shani-san kiting more than 120 seconds, and even the acrobat is decoding a lot, so you can see that Nyon being chased first, going down first, and not getting the support that he needs is really detrimental to the progress of the game. I mean, they could have easily gotten 1 or 2 survivors out if the support was there, because there's no point in playing support if you're not gonna use it to support, right? Cái này về cơ bản là có chơi bắt spawn đầu game tốt, bắt đúng mà còn Lucky chưa kịp bú hòm gì hết. Chứ Lucky để nó bú nó có 2 cái hòm, 2 cái đồ thì thực ra là cũng đuổi cũng khá là khó khăn. Đánh ta dí luôn được vào Lucky khi mà Lucky chưa kịp bú hòm. Người bú được một cái hòm là nó có 2 đồ cơ. Ví dụ như kiểu bây giờ nó có một trái bóng nữa chẳng hạn. Dùng hết tất cả cái đồng hồ xong rồi đâm hết trái bóng đi thì chắc là cũng câu được thêm đủ thời gian cho hòa trận này. When it came down to it, it really shows that GH and I know coming into this one are gonna bring that support mentality, because that's what usually gets them the victories. So again, a learning experience for SKG. I'm pretty sure that they this is the first time we're seeing them in IVC and competitive, and I'm pretty sure they're taking down notes. So it's still very important for you guys to support them, because they're taking a huge risk here, being up against one of the best teams out there in Team GH. For sure. We've talked a lot about the hard work that a lot of the teams here have put up just to reach this level. So I'm definitely an advocate of hard work. Hard work is definitely, for me, is more important than talent, because talent without hard work not gonna get you far. But hard work plus talent, that's gonna bring you. Buồn ngủ ghê. Really unfortunate to see. Đánh chưa xong cặp 2 đã buồn ngủ rồi các bạn ạ. Mà còn hai cặp sau lại còn là 2 team Việt Nam chứ. If the reason that they go is because one aspect of their team is not prepared enough, because obviously the hunters are giving 100%. So not being able to see the support, I think that's one of the things that I'm sorry I have to put it out there, but I am a little affected by the underwhelming use of melee and forward, because those two are the ones we see a lot. I believe the viewers agree too. A lot of impact done, a lot of impact that can be done. Yeah, honestly, I think this is a lesson that is learned from everyone watching, and also probably the SKG. I know it's happening in one of the biggest stage in IVC, but it's you gotta learn the meta. You gotta learn why the game has evolved so much, instead of how it was in COA 1, where it's just every single survivor on their own. You can't do that anymore. You got hunters like here that you have to respect the early chase of Sculptor, and especially with the very skilled Sculptor like GodJ. Yeah, you need to maximize everything, and it's such a tough feeling if you're sent out of the game and you still have all your skills. It's a tough feeling knowing that, like, oh, this could have been like this. But you know what? We have to be able to look at these situations as learning situations, and I'm pretty sure SKG is trying to learn in the process, because how many times can you say that you face GH, right? And especially in competitive settings. So right now, I think they need to kind of tighten things up and kind of like huddle together and try to look for a better, more cohesive strategy to go up against GodJ, because GodJ, he's not holding back any punches. He wants to get 4K each and every time, and I think he will if they
if they kind of keep up this pace of trying to go for the Đây unconventional. rồi, đây rồi, đây rồi. Màn and pick the của round đấu unconventional 2B. strategy of, Chúng ta cùng xem maximizing Hunter của bên phía their resources, SKG có gánh lại được kèo không? I would say Idensi, maximizing their synergy. anh ta cũng là một Hunter Usual suspect Nhật. here, guys. You gotta, general admission keeps moving on, guys. You gotta get out of the seats, allow more people in. Vẫn sẽ là Capcool 481, Little Boy và Giao Khan. Vậy là Skyfall không thi đấu. I just saw Melly again. Melly, you gotta go on stage again. Melly, come on. Tôi vẫn chỉ buồn cười là Giao Khan xuất hiện trong đội hình của GS thôi. Vì vòng tay có chơi gánh hiểu không? Có chơi gánh 2 trận giết 4 rồi. Vì vòng tay có chơi. It's definitely okay. Like, I know we've been talking a little critical here, but again, everything is a learning process for not just for the team, but for us as commentators as well, and for the viewers as well. I believe we not only want to enjoy the game, we just want to bring something back and learn something new every day, right? So, yeah. So right now, if you want to say that it's the battle of the hunters, yeah, it used to be Tiên the tri battle of chủ the tế hunters in the cho old hai đợt world. cấm Right đầu now, tiên it's của Idensi. Tiền đạo đang được thả ra. also the battle of the survivors. GS có thể để tiền, họ có thể lấy sớm một tiền đạo trong vòng cấm, trong cái vòng chọn đầu tiên của mình. Cấm cái gì của Idensi đây? SKG right now, Idensi. Cấm mộng phù thủy. Rồi, vậy là cấm mộng phù thủy của Idensi đưa ra hai lựa chọn, đó là lính đánh thuê He's the one trying cùng với đưa thư. Vậy là không chọn tiền đạo sớm đến từ GS rồi. Cấm nhà cô trùng học, vẫn tiếp tục không cấm tiền đạo. Idensi đánh gì mà không sợ tiền đạo ta? Nào, không lấy tiền đạo luôn, tiền đạo bị hắt hủi rồi. Mỹ nhân là lựa chọn mà bên phía GS đưa ra. Có thể là Mỹ nhân sẽ dành luôn cho Little Boy. Và cuối cùng là cấm bệnh nhân đến từ Idensi. Nào, bây giờ có lấy tiền đạo không? Có lấy tiền đạo không? Diễn viên tạp kỹ. Rồi, ok. Vậy là không chọn tiền đạo luôn. Yeah, and having the postman, I really like that as well. It allows the tranquility letter to be sent to whoever's not getting chased. Definitely helps with pushing the ciphers a little bit faster. And having the enchantress as well. I know that we've seen the enchantress before against the wax artist, and it didn't work really well. But I doubt that we're gonna see a wax artist here. At this point, I'm not sure. This is the first time we're seeing Idenshi. Vâng, lại là thư ký đến từ bên phía của SKG rồi. Lại là thư ký. What is this? This is the Clark show. Oh god, I'm gonna bring it out. I'm gonna bring this out there. I don't know if Eli is listening, but this was the same map and the same hunter that won them IBT in Fusion, right? So I don't know. Maybe like SKG stands for I don't know. Capcool đánh tạp kỹ, 481 đánh Mỹ nhân. Little Boy đánh đưa thư và lính đánh thuê dành cho Giao Khan. Clerk nightmares aren't over just yet, but what a redemption this would be for GH if they're able to get at least a tie here. Super Clark gang. That's what I think. There we with a K. SKG Super Clark gang. Yeah, but I have to say it probably caught them off guard as well. It's like, yeah, What's the you clerk's play name? Clark. We have to ban if he's in BO2. But again, BO2, Idenshi. Oh my god. Okay, we don't need to ban the Clark because Yu's out. But little do they know, Idenshi plays Clark as well. Who knows? Yeah, that is very true. Dude, it's Super Keegan Gang. There we go. Super Keegan gang. SKG baby. That's SKG. what- Yeah, exactly. Super So Keegan gang. I like guess that. I think they just want the clerk to be highlighted here. I feel like maybe they want to show NetEase, yo, you guys are sleeping on this hunter. This is an amazing hunter. Let's see how well, because we can actually compare you and Aiden Shi. Because you, honestly, like Chef's Kisses, Certified Fresh, rating on the clerk, but now bigger map, lots at stake here, and you got some harassers in the mix. Đây sẽ là một kèo khó cho con thư ký này. It's still gonna be a tough match for anyone, but let's see how Aiden Shi does. Yeah, for sure. Like, even though it's a bigger map, but the first, I would say the first 10 seconds, 20 seconds chasing a survivor is going to determine the skill level of any Clark player, because if he's able to do what MSU did, or even better, like just walking around, chasing, recording the survivors, CCTV, a cipher that's being decoded, trying to go back, chase, and then go back to recording again, I would say that's definitely a scary Clark, and he has to be worried, for sure.
And note that they don't have any. Well, they do have the postman, but they don't have anyone to like kind of close out the distance. Enchantress and and the acrobat are the ones here, so at least the mercenary and the postman could just focus on decoding. And it seems like yeah, the clerk. Oh wow, able to Ok, spot. trận đấu bắt đầu với Capcom, anh ta bị đuổi, bị áp sát khoảng cách quá là gần và có một tình huống lật ván lên kèm một đòn đánh vào Capcom luôn rồi. Trận này thì Idensi cầm cho mình đó là 3-6. Anh ta sắp có tốc biến đến nơi rồi và Capcom thì đang gồng bóng, nhảy một trái bóng đỏ. Idensi bị dính bóng đỏ rồi nhưng Capcom thì cũng sẽ gục mà thôi. Lại là Kaiser, trận này lại thua 4 rồi. Đánh với thư ký mà thế này là đi rồi các bạn ạ. Đánh với thư ký mà bạn chết sớm thế này là đi mất rồi. Giao Khan bị soi và bị gắn giấy lên người. Anh ta sẽ không thể nào đập máy được. Cái thế máy nó đang cực kỳ chậm cho bên phía của GS. Và 481 cũng bị gắn giấy lên. Những cái giấy đang được xả ra đến từ vị trí của Idensi. Bắt người cực sớm và sau đó là lấy luôn cả giấy ấy rồi. Lấy luôn cả giấy đánh thường rồi. Wow. Đây là cái lỗi rồi chứ không phải là tình huống này không phải là do lag đã bị áp sát khoảng cách quá gần. Trận này Capcom cái lỗi. Do Khan đang là người tạo dấu tay ở đây. Little Boy đập xong máy của mình rồi. Nhưng mà bên phía GS vẫn chưa có chiếc máy thứ hai. Nếu mà Capcom bay rồi mới xong có một máy thì thật sự là trận này quá khó luôn cho bên phía của GS để mà họ đánh hòa được, hoặc là ít nhất là thoát 1. 481 lại bị soi rồi. Hunter không có giấy nhưng anh ta không dám đập máy bừa. Hunter không có giấy, anh ta không dám đập máy bừa. Hunter hoàn toàn không có giấy vào đó luôn. Máy đang cực chậm. Tức là Capcom phải bình tĩnh lại hơn một tí. Anh ta có vẻ như bị trigger rồi. Và một người bay nhưng mới chỉ có 1 máy rưỡi là đập xong mà thôi. Quá khó cho GS. 481 đang tiếp tục đập máy. Chuẩn bị có cái soi mới rồi. Tôi nghĩ là Inensi sẽ soi sang đây và giấy sang 481. Giấy trúng lúc đối phương đang đập máy và sẽ khóa được máy thêm một lúc nữa. Bây giờ tốc biến còn nguyên, quay sang đây bắt người đưa thư. Đưa thư không có gì để cai cả. Idensi pha vừa rồi anh ta không phá đi tấm ván ở trong khách sạn và có thể đây sẽ là tấm ván giúp cho bên phía của Little Boy. Anh ta lút được quanh cái khu vực khách sạn này một lần. Đang có một tình huống đi lên trên tầng. Chó chưa được thả. Một tình huống gửi thư. Giấy vào Little Boy. Tốc biến xuống, đánh trúng luôn rồi, hồi đòn luôn. Hay quá. Tính toán tốt đến từ người Hunter người chơi Hunter đến từ Nhật Bản. Rất là chán khi mà phải nói điều này. Và chó thả trúng đến từ Little Boy. Lại một lần nữa giấy được gán vào người của anh ta. Anh ta không lật ván. Và thì Little Boy gục luôn rồi. Máy không thể xong kịp. Bây giờ sẽ là giai đoạn mà một người phải đi cứu, còn một người sẽ không bao giờ được đập máy nữa. Khi mà Hunter sẽ liên tục gắn giấy lên người đối phương. Thậm chí máy ở đây còn là máy cũ với phía GS. Thua 4 thôi. Thua 4 thôi. Giấy vào 481. Out game. Có lẽ là do lag. I believe it's also a strategy by GH, like letting the survivors of SKG go first. What's going on? I was gonna take a sip and then like, oh, we're back. Yeah, but like, okay, but anyway, back to Big Brain Nell. Sorry about that. I took you off guard. I don't know. I'll try to clip that moment. Like, whoops. But it's an intense action. You gotta drink your water. Go for it now. But it's definitely true that it's probably very wise of GH to let God J go first as hunting, because SKG, the moment you get 4K onto SKG, yeah, you are comfortable playing the survivor against whoever Idenshi might be, because once you get the 4K, fine, okay, it's a surprise. You bring out Clark for the second time, it's a surprise, but we know that we had 4K onto your survivors. So technically, we are not pressured to make anything happen. We are not pressured to do that rescue. You saw that Capcom was sacrificed 100% there, even though he still has acrobat balls. So I just have to say that changes the way it plays depending on which faction goes first as well. So, yeah, so now we have to just have a little bit of a pause here, ladies and gentlemen. Apparently there's a bit of technical difficulties that does happen. Now you might want to check out the chat here, well, our production chat. But as we were saying,
Yeah, GH still playing with their cards right. I have a feeling that they're still trying to find their footing. Again, they just need one survivor out. And if they do that, they're able to win rounds. I think rounds is way more important than points. If they can secure this round, that's definitely going to Trận đấu sẽ được tiếp tục. We are going to see the match. Và thế trận nó đang rất xấu cho GS. He is Rất xấu. little boy. Một người sẽ bị khóa máy liên tục và một người thì đi cứu. Bây giờ có vẻ như 481 sẽ là người đi cứu rồi. Anh ta đến ghế khá muộn. Nhưng mà cũng không sao. 49% ghế. Ôi, ôi rồi. Thả ra một cái bóng đánh và có vẻ như là EDC căn lỗi pha này rồi, xuyên ván được Little Boy. Rồi ok. Thế là Little Boy gãy. Little Boy lên ghế lần 2 và 481 thì nửa máu nhưng anh ta có 2 sọ. Anh ta có 2 sọ vẫn có thể chơi được tiếp. Thật ra cái máy cuối cùng mới là cái máy mà bị Clad kiểm soát, nó không thể nào đập được. Chứ còn ví dụ còn 3 máy này, thật ra bên phía GS vẫn có thể cố gắng đập. NC đang muốn phá đi những cái cửa sổ này. Đây là cửa sổ giả. Thôi nhảy như thế là được rồi. Phá hết cửa sổ luôn rồi. Rảnh quá không có gì làm, giấy thì cũng đã gán rồi, cho nên là bắt đầu đi ngồi phá cửa sổ các bạn ạ. Giấy 481 một lần nữa. Không ai đến cứu Little Boy rồi. Ô, cứu kịp kìa. Rồi, EDC lỗ rồi. Cứu kịp ở giây cuối cùng đến từ Giao Khan. Anh ta xả hết găng tay luôn các bạn ạ. Giao Khan xả hết toàn bộ găng tay trong trận này để cứu được Little Boy. Ok, một hành động cứu lại trận đấu đến từ Giao Khan trong ván đấu này. Vừa rồi là một tình huống muốn chặn ván. Tuyên ván tốt. Giao Khan xả hết 3 găng tay và cứu được người. Cơ hội quay trở lại cho bên phía GS. Cơ hội quay trở lại. Tiếp tục đuổi vào Little Boy. Không phá đi tấm ván này. Giấy không? Giấy 481. Ok, máy sẽ bị khóa một lần nữa. Nào, bây giờ GS làm thế nào để đập máy cuối đây. Máy cuối nó ở khách sạn này này các bạn ơi. Máy 43% là cái máy khách sạn này này. Giao Khan vào đây đập máy. Anh ta vừa lăn ván. Và có vẻ như Hunter biết điều này. Bây giờ EDC vẫn chưa muốn phá tấm ván này đi. Anh ta đang có tốc biến và anh ta đang muốn nhắm vào Giao Khan. Ôi rồi, lật ván hơi muộn. Rồi không sao. Nhưng mà hạ ván xuống thì rất chính xác. Một tình huống hạ ván xuống chặn đường lính thuê cực kỳ ổn đến từ EDC. Bên kia đưa thư đang đập máy. Máy cuối 40% cho team GS. Không, cái máy 90% là máy trong nhà này. Ok. Và bây giờ 2 người nửa máu. Họ cứu người kiểu gì đây? Máy cuối vẫn cần đập. 481 đang là người ôm máy. Máy 55%. Nhưng nó sẽ liên tục bị kiểm soát ngay từ bây giờ này. Máy không xong kịp rồi. Máy không thể nào xong kịp. Máy không rung. EDC chưa soi. Máy rung người ta mới soi. Bao giờ máy rung người ta mới soi. Nào, giấy. Rồi, không được đập máy. Và lại phá cửa sổ rồi. Cứu kiểu gì đấy ta? Không cứu được. Lại giấy tiếp này. Chuẩn bị hết giấy cũ lại giấy mới này. Tiếp luôn. Rồi, lại gãy. Không đập được máy luôn mà. Giao Khan thì đang bị ngồi ghế. Còn máy thì không đập được. Thực sự tội nghiệp bên phía GS. Bây giờ sẽ xả giấy ra để chặn máy này. Tiếp tục. Không được đập máy. Tiếp tục máy được đập rồi. Nhưng cái soi nó sẽ lại có ngay bây giờ thôi. Máy không rung. Soi ra, giấy vào 481. Bây giờ anh ta đập máy là EDC sẽ có giấy. Giao Khan không được cứu rồi. Giao Khan không được cứu cho tầm này rồi. Tốc biến thì đang có cho Hunter. Bây giờ nhắm thẳng vào máy không? Lại làm một tình huống soi ra. Quá khó khăn. 481 là Nerukun nhé. 481 là Nerukun của bên phía Nelomelo hồi xưa. Và 2020 là OSM. OSM này sang VX này. Xong rồi sang Nelomelo này. Xong bây giờ về lại GS. Little Boy bị đuổi rồi. Máy đang được đập. Lại là một tình huống gắn giấy. EDC cần giết 4. Chó thả tốt của Little Boy. Máy lại bị khóa rồi. Lại bị giấy. Không được chơi luôn. Tốc biến đang còn.
ult up one. Yeah, 1% is the best you can do. Like 100 seconds. Tốc biến tốt. Bên kia 481 không được đập máy. Just, I Anh think ta sẽ bị đuổi ngay bây giờ thôi. Hunter dùng tốc biến rồi. Đây là một trận đấu mà EDC cần giết 4, vậy nên anh ta đánh rất bình tĩnh, không muốn. Bây giờ sách treo thật ra là Little Boy sẽ gục luôn. Vừa có một tình huống đánh thường và record lại đó đánh thường đó. what can you do? EDC sẽ xử lý cái kèo đấu với con mỹ nhân 2 sọ là như thế nào đây? Mặc dù 2 sọ nhưng chỉ một đòn đánh nữa thôi là anh ta kết liễu được rồi, hoặc là bóng đánh cũng được. Tự dậy, đang là một tình huống tự dậy đến từ Little Boy và anh ta dậy thành công rồi. Quay lại kiểm soát. Ôi! 481 bị đánh trúng kìa. 4 sọ trên người anh chàng này. Little Boy không dám đập máy thôi, vừa mới tự dậy xong định chạy ra máy thì lại phải vòng ra. Cái vừa rồi là một cái giấy đặt ra đòn đánh cực kỳ chính xác và đối phương nhảy cửa sổ vào trong xong bị ăn đòn đánh luôn. Các bạn nhìn thấy không? Pha đấy EDC đặt một đòn đánh ra, đối phương nhảy vào. 481 nhảy vào và ăn luôn đòn đánh đó, mất 0,5 máu rồi. Gục luôn. I mean, okay. We know you is like in the JP server. He's from MS, but I didn't. She honestly like even if Bên kia tự dậy đến từ mỹ nhân. Sắp hồi phép rồi. Sắp hồi phép rồi. Giấy có thể khóa lại máy tiếp. EDC nên quan tâm đến cái máy. Anh ta soi được về rồi. Giấy lên 481, nhắm ra vị trí của mỹ nhân một lần nữa. Yeah, it's just gonna come back. And the moment you start doing like you self heal, Đổi sang tele rồi. Anh ta cũng sắp hồi phép luôn. that's gonna buy a lot of time. And I mean for Keegan to come back to you and chase you and make sure you go. Bây giờ máy rung một phát là lập tức EDC sẽ bay về. You don't have any more self heal. Anh ta chỉ cần hạ được một người mất tự dậy thôi là mọi thứ sẽ kết thúc cho bên phía GS. 20% máy đập trộm là hơi khó nha, bị bóp sọ. Từ từ, tele không? Tele rồi, Little Boy đập được máy lên 86%. Anh ta đang bị đuổi ở ngay máy. Một tình huống lật ván. Heavy attack hạ gục được Little Boy rồi. Không biết pha đấy là lật ván hay phá ván, tôi cũng không để ý đó, hình như là phá ván hay sao ấy. Nhưng Little Boy mất tự dậy rồi và bây giờ 3 sọ của Neru có lẽ là không thể làm gì được nữa. Record một động tác phá ván. Đang có một tình huống đi gión rén đến từ vị trí của Neru. Ê, hình như là EDC nhận ra rồi. Anh ta nhận ra rồi, bóp 3 sọ đến từ 481 và anh ta đang muốn ra chạm Little Boy. Record đòn đánh. Đấm. Đấm không trúng rồi. Nhưng mà bây giờ đuổi ai cũng được. Đuổi ai cũng được. Đuổi vào ai cũng được. Máy 86%, đuổi vào ai cũng được. Bây giờ hạ gục được một người thôi là EDC thắng rồi. Anh ta có thể bình tĩnh đứng chờ hồi phép. Hồi luôn cả những cái giấy của mình. Mỹ nhân đang chỉ có một sọ mà thôi. Đang đứng chờ hồi giấy này. Bây giờ 3 trên 3 giấy đang dí người tiếp này. Bây giờ 3 trên 3 giấy đang dí người tiếp. Giấy lên người của đưa thư, sau đó đuổi theo 481. Máy đang được đọc. Máy đang được đọc. Máy hạ gục luôn 481 rồi. Máy Pram kịp không? Máy khóa mất rồi. Mỹ nhân đã mất tự dậy các bạn ơi. Máy khóa mất rồi. Bây giờ đuổi Little Boy thôi. Và máy đang được đi cốt ngược. Thôi xong rồi. Không qua máy kịp, đối phương đi cốt ngược luôn. Máy xuống 77%. Khổ thân bên GS quá. Khổ thân quá. Cái máy bị đi cốt ngược kìa. Ôi rồi ôi. Cái máy bị đi cốt ngược rồi. Hết hốp rồi. Từ từ nha. Chạm 481 thì sao? Chạm 481 dậy thì sao? Hoàn toàn có thể. Dựng nhau dậy rất nhanh. Còn đánh nó không chính xác. Cái máy, nhưng mà cái máy bị đi cốt ngược rồi. Cái quan trọng nhất là cái máy bị đi cốt ngược rồi các bạn ạ. Đuổi theo 481. Anh ta có 2 sọ. Sắp có cái sọ thứ 3. Cứ sọ. Ok. Vẫn đang có giấy trên người. Bị gật ván đến từ EDC. Tiếp tục sẽ là một tình huống dí theo. Little Boy đang muốn về máy, nhưng mà EDC có tele. Anh ta nhắm ra máy rồi. Little Boy chưa nhận ra. Bây giờ anh ta mới quay ngược trở lại. 482 nhảy rất lâu ở cặp đấu này. Nhảy rất lâu ở cặp đấu này luôn. Đang có 2 sọ. Soi thằng Little Boy. Giấy Little Boy rồi. Bị giật sọ. Bị gật ván. Ok, rất nhiều giảm choáng đang có đến từ EDC. Anh ta đang có rất nhiều giảm choáng, trong kia Little Boy đang cố gắng chạm máy. Soi tiếp.
Váy lên Little Boy, không đập máy được nữa rồi. Supporting him. Oh no. Tiếp tục là một tình huống 481 bị truy đuổi. All that effort Lại là một tình huống bóp sọ, anh ta hết sọ rồi, đấm xuyên ván không thành công. Tiếp tục xuyên ván không thành công. happened. 481. Phá ván, máy bên kia vẫn 79 chưa được đập. The break happens. No more stun here for 481. So we'll have to rely on just the real estate here. Can he get the hit? Xuyên ván tốt, Tele về máy đây. And this is a tough spot to be in. He's at an execute spot. So Tele đây, Little Boy đi rồi. Little Boy còn bị soi giấy vào người nữa. Anh ta không chạy đi đâu nữa, nó giết 4 thôi. Keegan does take Giết 4 thôi các bạn ạ. Like we can see the match is already at 15 minutes, 36 seconds. But at the end of the day, what matters is the results 4K. So this is what Idenshi is trying to do at this point. Thì muốn thả chó tốt của Little Boy, nhưng mà anh ta không thể nào chạy khỏi tầm truy đuổi của Hunter được. it's a foot race. Bây giờ việc ra chạm Neru là gần như không thể nào. Has to self-heal. Little boy is gonna try to make his way towards that enchantress, but now it's probably only a matter of time. Still recording here. So let's see if what he'll be able to do. Drops the pallet, but Đi. he's able to just reverse Ván được lật it. lên là đi rồi. You have it, another 4K. Và lại là 5 đều. What is going on, man? This it was so clear. It was so clear that Hunter người Nhật gánh ác. this was gonna be a hunter-sided game, but I never expected it to go all the way until this kind of level. But it was so exhausting mentally. I have to imagine how mentally exhausting it is for both survivors and hunter, because 1% 1 minute. How are you gonna decode when that happens to you? Yeah, honestly, it was just a battle of attrition. Even for, I would even say Idenshi had a tough time. Like the you can see that GH survivors were trying their best to try and counter and not make the same situation happen again. But clearly, ladies and gentlemen, I feel like also, I think the hunters and the other teams are watching. If they're going to go up against GH, you're like, we got to be this good at Clark to try and utilize her full capability. For sure. But I mean, I'm gonna take it back to like the survivors of SKG. They need to at least get one. I mean, this is best of one at this point with more bans. If we tie again, we're gonna see a tiebreaker where we're gonna see the fastest time, which honestly in a Clerk match, she doesn't have. Hai trận 5 đều rồi, Hunter hai bên gánh. Just like that, if it ever comes to tiebreaker, GH is gonna have the advantage because, well, like what you said, Clark's gonna take an awful lot of time. 15 minutes. That's not a hunter that can 4K the fastest. But despite the results, I'm just amazed at how an unknown team. Basically, you is very famous, but an unknown team like SKG before this. I mean, Idenshi definitely made his or her name known now with the Clerk, because I really think maybe you kind of mentored Idenshi or something. I'm not quite sure, but Should be. I mean, the style's there, and it's just that the pacing wasn't as fast, but it was equally effective, stopping the Cypher Rush. So if you guys have problems with Cypher Rush, well, Clark's the way to go. You can stop it. That is definitely the way to go. Takes 10 minutes, but at least you get your win. You know, things like that. And honestly, I just feel like it's not like a game where you can say, "Oh, easy game, GG, well played." Like, No. It's definitely not at all, because despite some hiccups here and there with the survivor sides of SKG, maybe some miscommunication here and there, probably due to language barrier, possibly, but making it this tough for GH to move on, it says a lot, and I have to say it's definitely gonna give that thought that, yeah, you know what, IBC this year not as easy as we think it's gonna be. We never thought IBC was easy, but I never thought it'd be this hard. To be honest, it's insane. We gotta look at the map. Lại là một trận giết 4 với thư ký, nhưng mà lần này không phải Yu, mà là một Hunter khác, EDC. Anh ta cũng là một Hunter không phải của khu vực Đông Nam Á, mà là một người Nhật. Vậy nên là có lẽ là bên phía GS tiếp tục đánh ở ping vàng một lần nữa. Rất khổ. Is definitely something to be highlighted. Look, I mean, Little Boy, it's really the battle of Little Boy and Clerk. Like, it's another 3 digits on Little Boy. Sorry, is it Little Boy's side, and 481. It's 481. My bad. On the Enchantress's side. Yeah, so long. It takes so long for them the containment time. 5 đều. Right here, guys, you are not dreaming. It is indeed a draw to the very last point.
5-5 in game number 1, 5-5 in game number 2, making the total point of Này, thế này thì 7 giờ còn chưa đến cặp 3 cơ. Cặp cuối hôm nay đánh đến 1 giờ sáng nhá các bạn ơi. Chúng ta ngồi đây đến 1 giờ sáng. So I just have to say now that whoever wins this honestly deserves a slot in the group stage. Both of them, even though it is the Hunters that are winning the points, I mean, they're really fighting tooth and nail for that group stage spot. And Aiden Shi, ladies and gentlemen, for his prowess on this clerk, I can't wait to see the other Hunters because, okay, they banned Dream Witch. Now, for sure you're going to ban Clerk. I don't know if he's one of the prodigies of you. Could he have a Mad Eyes? You're gonna roll the dice with that? What if he has a regular Hunter in Breaking Wheel? What if he has a Dream Witch? Oh well, they're gonna ban the Dream Witch for sure. What about a Bonbon? Who knows? There's still a lot of 4K Hunters out there because Clerk, ladies and gentlemen, we still don't know how well. We're starting to know now, but coming into this tournament, we don't know where to put her in the tier list because she's so new. Yeah, she is. Some people put her at C list because of her, you know, like it takes so hard. Like you can basically Cypher Rush against a Clark that doesn't really multitask to godlike level like what you and Aiden Shi is doing right now. Some people put her at A. Personally, I put her at A when she was released. Because she's just so good, not just at attacking animations. Clearly, her utility moves are bringing in more results here. Like just talking, like you got survivors have been saying Cypher Rush. Này mà có tiebreaker thì There's no such thing. But what's Cypher Rush? What are you talking I'm about? the progress dropping. I'm just seeing the progress decreasing. And Yeah, I was looking at chat and they were saying like, yeah, it's like Clark saying you're trapped here with me for 30 minutes. This game's gonna drag out. they're Yeah, competing. honestly, yeah, honestly, I think like you said, the reason why we're starting to see the full potential. We thought the record function of the hit was going to be the main way to play it, right? She has great camping, she has all that, but I don't think that's the case. I think she shells up. She monitors. You need to be able to monitor all the ciphers. You play it how you plays it, as well as Aiden Shi. Once you camp, yes, you can go for those rescues, but honestly, everyone's put on notice with how maybe a bot. I don't know. Like, but how can you counter the Clerk's like monitor of that cipher? Because Zeta thua à? IGL Zeta vừa thua. Thật ra thua cũng không sao mà. Điểm vẫn cao thôi. You need someone constantly near her. You need a batter. You need a prospector. You need probably even an enchantress or even a forward. Like, because if you have someone near you providing the support while your teammate is kiting, well, good. You basically bang. Rồi, map thi đấu của round 3 trong cặp này sẽ là xưởng vũ khí. To be honest, it really vũ khí các bạn doesn't ạ. matter to high tier players, hunters, because all they need is just 0.5 seconds to monitor, record, Boom. monitor, Yeah. record. So it doesn't matter if you hit them out because your reflexes are not going to be as accurate as the hunter who's ready to do those things. And it's not like the CCTV of Galatea because you have to throw the chisel. Here it's like you're monitoring the ciphers already, right? Yeah, And Nell, we haven't seen yet her monitoring the exit gates because that's also another struggle to have. When you go up against Clerk. Yeah, it didn't even come to end game. The cipher wasn't close to being prime, so I have to say it's really devastating to have. But again, there is a certain way to counter Keegan. The first kite has to be really good. To be honest, Acrobat in that scenario, in that floor, should have been able to done a much longer containment time. I think it was Capcom. I don't know if he was underestimating, but he didn't expect him to record like right away, like the flip of the pallet, and then immediately, right? That was the first hit granted. Yeah, and just blocking the pallet, right? That's like boom. Boom. Easy. Like it was. I think that kind of caught him off guard, and it was kind of disoriented from that. And it's just really tough, especially have your shot caller out of the game in a match where you really have to be so coordinated going up against a Keegan like this because they were trapped on that one cipher. They couldn't even try to open up. I mean, split pushing would have been even tougher because you have to start another cipher, and then I mean, she's just basically a one-hit chase hunter. But
just recording the ciphers, keeping everyone at bay. Like you That's the said, thing, sorry, last point for me. The Yeah, yeah, longer they go. stay in the match, you can't replenish those skills. I mean, Enchantress, sure, but like, I mean, you can only spend elbow pads so much. But anyway, go for it, no. Wow, sửa vũ khí cho Roba. That's the thing with Keegan as well. You can't really open up a new cipher because basically you're just asking for him to stop Yeah, you. record again. Yeah, because True. if you're not moving with 70% cipher, you're definitely not moving with a 0% cipher. You start up a new cipher, he's just gonna record both of you at the same time, man. Yeah. Yeah, and- Honestly, Yeah, and chase you, whoever's closest. it seems like once a tie situation happens. Sorry, I didn't see the graphic. What was that? Map 3 arms, I believe. Arms Factory. Oh my god. Honestly, like when it's two survivors remaining, it's like it's a GG already because it's like how are you gonna pop this cipher? And there's still like one cipher remaining, and she's recording that cipher. It was really tough at that point. And she just playing with all the confidence in the world because he knows that all right, you know what? I know I have this match. Even though you're gonna pick him up, it's still fine. I don't have blink. That's okay. You can't drop pallets on me. You can't even. I'm gonna record you. I'm gonna block these windows even from you to try and cut your routes off. So. Top Spy đang nói về con thư ký, đấy là kiểu Clark. có thể cho bên kia đập ván các kiểu, cho đập ván để lấy giấy các thứ. Nói chung là thư ký thì cũng là một lựa chọn mạnh nhưng mà phải teamwork tốt, không phải về các bạn thư ký là phải cai đầu tốt các bạn ạ. Thư ký cai đầu gãy là bạn gãy cả trận luôn á, khó gồng lại trận và thư ký nó lợi thế lắm. Đánh với thư ký nhất là bạn phải cai được, bạn không cai được là bạn đánh nó mài đoạn bạn, đoạn sau là bạn không chơi được game luôn, đập máy không nổi. Could happen, but if it happens that way, well, fastest time definitely not going to belong to the Clark. Yeah. Yeah. That might be the win condition for GH. Pick it to match 4 and just we're gonna drag this one out. We're gonna be all tanky characters. We know you're gonna get the 4 kill, but we're gonna make it a long one for you. Yeah. Uh, Make it a long one for you. Suffer, because Yeah. we want you to. Well, now it's gonna be interesting for Aidenshi because this is the first time we're gonna see a different hunter come out because they're for sure gonna ban the clerk, right? That's definitely something that we have to look forward to. But on SKG side, I really want, a little more from their survivors. I want to see the hard work that they've put in because, like you said, they had a pretty good journey coming in here, and for them to be able to get this far up against GH, I think just get one survivor out or at least a tie, right? Get a tie. At least break the balance of Mm-hmm. the 4K. I mean, come on. Survivors, either side definitely needs to break that stalemate. Get one survivor out, get two survivors out. And that way, the hunters with the 4K will be able to seal the deal. Because again, it's draw round number 1, game number 1, draw game number 2. Game number 3, first half, even if one side has an advantage, the second half is still going to be played out. So whichever team manages to get that advantage, like one survivor escape in the first half of game 3, that's gonna make a difference in the playing style of, and gives pressure to game. Whoever is coming in. Yeah, I think I'll take it back to like IVA finale, right? Like it was just a back and forth until the end, and one had to break the balance. And once that happens, whether it's survivor or hunter, well, it has to be the survivor side, right, to break that balance. I don't know. It really could be anyone's game because I would have to say yes. GH is very well rounded. God J is really good, but I mean the survivor is also really good. Bây giờ phải để xem ngoài con thư ký ra thì hai hunter người Nhật sẽ còn đem con hunter gì Now vào they're gonna cái change things up. cái Do you cặp want đấu to roll này. the dice again on the clerk and just ban out the Đầu meta tiên là survivors? thư ký chắc chắn là phải cấm rồi. Nếu mà IDC đánh tiếp thì có lẽ là bên GS sẽ cấm mộng phù thủy cùng với con thư ký. Thế thì với xưởng vũ khí thì còn hunter nào mạnh ta? Madame chăng? Người Nhật xách Madame vào đánh. Nghe hợp lý nhờ các bạn nhỉ? Blocking cipher decoding is cancerous. Có J mắt này thì lại không đánh được Polun. To the point of Bên phía SKG có thể cấm đi how can you decode? con Galati của anh ta. Part of the game is one person Gala fights the other. Bon cũng được, mà không Bon thì có thể đánh chắc là không bằng Gala đâu. Cấm mộng phù thủy với cả Galati thì sao ta? Forced to finish all your resources, you're getting pushed to the dead end. What can you do? Like, so I think they have to ban Clark, no matter what.
It's just getting too. Rồi, chúng ta sẽ đến với round đấu thứ 3, cặp đấu giữa GS và SKG. Cặp đấu này đang rất căng thẳng với kết quả là 5 đều, 5 đều, 5 đều, 5 đều, 5 đều. Và Idensi sẽ làm tờ ra trận đối đầu với team Silver của GS một lần nữa ở round đấu thứ 3 này. Anh ta cần thắng 4 bởi vì team Su của SKG rõ ràng là không đủ sức để đánh với Gotjay. Rõ ràng là team Su của SKG không đủ sức để đánh với Gotjay. Don't take your chances with Clark. Like at this stage, at your mental stack, it's gonna be really tough for you guys to try and go back to another Clark match. So I didn't. Đây là một map nhỏ, thế nên có thể cấm tiên tri, tiền đạo, lính thuê thì sao? GH on the survivor side. So let's see if they're gonna change things up here a little bit now. Yeah, for sure. Changing things. But we'll have to see though if GH is confident enough not to ban Clark again, because I think they definitely need to. Despite the map, Arms Factory, yeah, Clark is definitely good in this map as well. Vì nghĩ khá là lâu về những lượt You've cấm. seen how good she is in Hospital, which is supposedly Right? But if you can't even touch ciphers, it's GG, right? GG, bye bye, sayonara, and it's back to square one. You can't really do much there. My God, it's so hard. Yeah, so you know what? Take away the headache, man. Don't deal with it. For sure. Ban the Yeah, you should really like. There's no question. You gotta ban that. Lâu thế các ông ơi, ban pick đi trời. I'm into this. Like, I mean, GH Survivors, one of the best survivors out there. Rồi, lính thuê, tiên tri và nhà côn trùng học là ba lựa chọn mà IDC cấm đi. Cấm mộng phù thủy, thả thư ký ra. Cấm có một thôi à? Sao cấm có một vậy? Lần này thì lấy tiền đạo rồi. Thả thư ký ra lấy tiền đạo. Ok, vậy là chiến thuật nhắm vào con thư ký của IDC chăng? Họ rõ ràng là có thể cấm thư ký nhưng họ không làm vậy, họ cấm có một lượt thôi các bạn ơi. Họ cấm có một lượt thôi. GS cấm có một lượt cấm thôi, cấm mộng phù thủy nó không cấm lượt 2. Cấm tiếp bệnh nhân đến từ IDC, bên phía GS lấy tiền đạo và bác sĩ tâm lý. Bây giờ bệnh nhân bị cấm, map này có lẽ còn tập kỹ. Đúng rồi, họ lấy tập kỹ luôn. Survivors getting taken out is very normal. Taking out the patient, the enchantress doesn't want to Cuối do cùng là with cấm đi mỹ nhân. Còn mỹ nhân trận trước nó gây khá nhiều khó chịu cho IDC. Nhưng mà team này đánh thư ký thì hơi đuối này. Cái gì cơ? Thăm dò, ok, đây là lựa chọn khắc chế. Đây là lựa chọn khắc chế cái con bài thư ký của đối phương, nhưng đối phương đánh Galati luôn rồi. Càng pick team counter con thư ký của đối phương, nhưng đối phương lại đánh con khác rồi. Galati dành cho IDC. Just the one-upsmanship, and now Idenchi bringing out a meta survivor. Well, actually, we gotta confirm with our prod. Who was the one that was banned? Because there was another, like the second one. It was Wax Artist, but it wasn't shown. So maybe they did ban Clerk. But again, if you're able to bring out the Explorer, that's definitely a counter to Clerk. But now we're gonna see. Thả con thư ký ra cho đối phương đánh thư ký, nhưng mà đối phương không đánh. Yeah, I mean, like what I mentioned just now, a hunter that can play not only meta but non-meta characters is definitely gonna be very scary, because look, you're gearing up towards countering a Clark with the Explorer in Arms Factory, but what do you get? You get a Sculptor return. So, oh my God, that's. And I just have to say, if they are that good in playing non-meta characters, what more, right? They are definitely good in playing this meta characters. So, Sculptor against Explorer. Well, Explorer better do something. No matter how great a player you are, you better do something that Explorer is meant to do, which is hide. But that's the thing also. Nhưng thăm dò cũng counter được Gala mà. Bạn biết cái điểm khắc chế lớn nhất của con thăm dò vào con thư ký là gì không? Thư ký nó khóa máy, nó giấy với các thứ bạn đúng không? Nhưng mà bây giờ nếu mà trong trường hợp mà có thăm dò nó đào được giấy, nó nhét mẹ nó vào máy luôn, chứ nó cần gì đứng đập máy đâu bạn. Cái khắc chế của con thăm dò vào con thư ký là ở cái đấy, là nó nhét giấy vào thư ký, giấy cũng không ăn thua. Bây giờ chỉ cần tránh cái nhịp giấy của Hunter ra thôi là nhét giấy, nhét cái tiến độ phần trăm vào máy luôn được. Bạn không cần đứng đập máy. Đó. Psychologist to heal up, and we do know GH is very. Also, it was the Clerk that was banned.
Chứ còn gọi là nó auto thăm dò thì thật ra nó auto toàn bộ các thể loại Hunter, không đi tìm người khó mà. Nhưng mà cái khắc chế của thư ký là do việc là nó nhét giấy vào máy á. But you bring in the Explorer, okay. Nhưng mà trận này có tiền đạo. Okay, maybe you want to Trận này có make- tiền đạo dành cho GS. Tôi nghĩ họ sẽ có thể Again, if the Hunter brings có một chút lợi thế với con tiền đạo này. what are you gonna do? Exactly. A That's teleport true. punching Wanted effect. order too. Who knows, right? Like he could just get spotted out. Now we're gonna head straight into the map. Giao Khan đánh tạp kỹ, Little Boy đánh bác sĩ tâm lý, Capcom đánh thăm dò và tiền đạo dành cho Nerukun. Capcom, we do see that Capcom is the one that is hiding, giving that tinnitus. Oh my god, he's actually transitioning away. Is he gonna Có một spot tình him out? huống tìm người ở khu vực máy khóa. Đây là khu vực máy khóa mà EDC tìm người luôn mà. Capcom has to be able Anh ta không tìm được người ở đây rồi. Anh ta còn tưởng ở đây là con thăm dò. She's trying to look Ok, không tìm được người, Giao Khan di chuyển tốt. tinnitus. Cầm cho mình 3-12 đến từ EDC. Anh ta sẽ không có cho mình cái mắt đỏ. Plus, Vẫn đang tìm, vẫn không tìm thấy. and there's Mất rất also nhiều thời gian. effects of- Mất rất nhiều thời gian. It's gonna be hard finding the Explorer because Máy của bên phía GS đang được đập cực kỳ nhanh. no idea and neither do I. Where he is. That's true. So let's just see if that Little Boy đập máy ở nhà máy. in favor of this sculptor. Nào, bây giờ thì EDC sẽ đuổi ai đây? Anh ta có tốc biến rồi. Đuổi vào đây bắt được 481 à? Máy đập gần xong một máy rồi, người còn chưa tìm được. The statues, and now it's gonna be 481. So 481, ladies and gentlemen, that forward can use that skill that football. Đuổi vào 481 rồi. Spotted out, and now we see that, he Một is tình gonna huống bị gạt tượng đến từ and now we see Nerukun. 481 just moving on away, trying to Anh ta bị đấm rồi. here and now able to get it. Rồi. Yeah, and once Bóng you còn does rất nhiều. well, Tôi nghĩ 481 nên đâm bóng đi. Và anh ta đâm sang khu vực giữa bản đồ rồi. Đâm sang 3 ván. Có tốc biến nhưng mà EDC không làm gì được cả. Đối phương đâm bóng đi anh ta còn không hề biết luôn. Đâm bóng đi đâu anh ta còn không hề biết luôn. Now I think he's already Ít nhất là 2 máy đã xong cho bên phía GS. Trận này họ ăn rồi. knows that he's already Trận này là họ ăn rồi. oh my god. Không tìm được vị trí của Capcom. Capcom chưa nổ giấy. Capcom chưa nổ giấy. Little Boy xong máy về khu vực bao cát này, bốc máy bù cái máy của Forward. Và tiền đạo thì sẽ được hồi máu ở khu vực cổng trước. Giờ Little Boy có máu giả cai tầm này là không hề khó. Mặc dù Hunter có tốc biến rồi, nhưng mà cái máu giả này nó sẽ giúp cho Little Boy có rất nhiều lợi thế. Explorer has 50% Tượng trượt, không, tượng trúng. Vừa rồi là tượng trúng. And yeah, and then she's still having trouble finding his first fight. Ooh. Forward already Có một đòn đánh. and now little Rồi, boy nhưng mà here cái máu giả này vẫn còn Uh, đủ khó chịu. again, we saw Capcom the effect of anh ta nhét giấy vào máy rồi. Hiện giờ anh ta chỉ còn 11% giấy trên người mà thôi. Little Boy đang cai tốt. down the little boy. Little Boy đang cai tốt. Bây giờ EDC phải lấy một tượng vào người đối phương sau đó mới có thể tốc biến được, mà tốc biến luôn thì cũng phải chờ cái máu giả này hết đã. Đấm thường một lần nữa. Little Boy thoát được vào khu vực nhà máy. Trận này GS ăn chặt. Trận này GS ăn chặt. Yeah, I mean, you can Kể cả lag thì có lẽ là họ cai Galati vẫn ổn. against a sculptor. Rồi. Tốc biến lỗi rồi. Và bây giờ thì tốc biến thẳng ra ngoài vậy. EDC đánh như bị kiểu bây giờ anh ta mới là người lag vậy. Anh ta đánh như kiểu bây giờ anh ta mới là người lag chứ không phải là GS bị lag nữa. Little Boy bị gạt tượng mất rồi, nhưng 4 máy, xin lỗi, 3 máy đã xong. 3 máy đã xong, 2 máy tiếp theo đang có tiến độ rất nhiều. Trận này EDC gãy chặt rồi. Rồi, thế lực Nhật Bản sẽ bị gạt xuống vòng quay cạc. Tội nghiệp cho các đội xuống quay cạc thôi. Với cái việc thế lực Nhật Bản bị gạt xuống quay cạc như thế này thì sẽ chỉ tội nghiệp cho các đội dưới vòng quay cạc thôi, là phải đối đầu với mấy cái team Nhật này ở server thường một lần nữa. Và họ sẽ cực kỳ lag. Người Nhật thì không lag, bạn thì lag. Bạn thấy chưa nói đến việc chênh lệch trình độ, mà bạn lag người ta không lag là bạn đã mệt rồi. Full blood rescue at the very least, because yes. once forward is done with his cipher, Capcom can easily just use the 50% page to prime the last 481 đang bị soi. Anh ta đập máy ở khu vực 3 ván này. Hunter vào thẳng đây luôn, đấm luôn 481. Bên kia thì Little Boy quá nửa rồi, sẽ phải cứu đến từ Giao Khan. Máy xong rồi. Máy xong cho GS ở trận này thắng luôn đấy chứ. Rồi SKG xuống quay cạc. Máy Pram không Pram. Máy 95%. Capcom chưa kịp đến. Từ từ này. Rồi. Ông này đi. Ông EDC này đi. Gala với chúng tôi này. Này thì Gala với chúng tôi. Rồi, thế lực này xuống quay cạc là mấy ông quay cạc khổ rồi. Thắng 4 luôn đấy chứ. Tiền đạo còn 1/4 trái banh. Hầm ngay giữa map.
481 đâm bóng ra hầm. Gate has been Ê nhưng mà Capcom ở đây, Capcom chưa về cổng. Ủa Capcom chưa về cổng. Ăn một đòn đánh, sau đó về cổng. Rồi ok. He's gonna go for it, and he's gonna try and he's gonna actually try and go for a foot race to go for the exit. He has no more football to be able to use, but you know. Đang có body block đến từ GS. They're gonna go for a Bóng đen đang ném vào người nhưng mà 481 gục mất rồi. No, forward is that did get knocked down. He's gonna try to go for more. They have to be very careful here. They can't get too greedy here. So he's gonna try and chase away. Oh my god, just able to still hang out with the psychologist here. Forward is trying to move on away. One survivor out, so that definitely breaks the situation here. Vẫn đang có người ở lại. GS vẫn muốn thoát 4. Thật ra là họ có thể thoát 4 được khi mà bây giờ cứu con nhánh 6 thì Capcom đúng rồi, Capcom cứu con nhánh 6. Họ vẫn có thể thoát nhiều hơn là 3 người. Đánh thường luôn à? Đánh thường luôn thì đối phương cứu được rồi, có nhánh 6. Và đang là một tình huống thoát về cổng đến từ 3 thành viên của GS. Tượng đặt ra là trúng nhưng mà nhánh 6. Tiếp tục là một tượng nữa. Trượt mất rồi. Rồi, thoát 4. Thoát 4. Rồi. SKG xuống vòng quay cạc nha. Who would have thought that it requires a meta hunter to gain that advantage, because they, again, what I've been saying, the teams are so accustomed to meta hunters, and when the meta hunter is being put out, 4 escape, that's the total opposite of the 4K by Clark. Yeah, who knew? Like, yeah, the meta hunters are the ones that have been sort of struggling, and it's the unconventional, the wax artist, the clerk. So I don't know if that's going to be the trajectory, but I also want to point out, Hell, that this is only our second match. We still got more matches to second head-to-head here, because there's still going to be more matches. Eli and Soy will be taking the reins, but I hope you guys have been staying hydrated wherever you are in the world. I don't know, it's dinner time where I'm at right now. I'm pretty sure everyone in Southeast Asia as well. We will play out the next match, so it's SKG's turn to carry the weight of the team, because unfortunately, Aidenshi wasn't able to get any points with that sculptor, and they need all survivors out. And going up against God J in this map, where he can use Spider, he can use any hunter just to get 1 point. He just needs to get 1, and they immediately win. That's a tall order. Yeah, it's a tall order, and I don't know. Looking at the consistency, like we've been talking that the power levels between both team survivors, between SKG and GH is definitely have a higher power level in survivors team when being compared to. Right now, the stalemate has been broken. The survivors of GH has managed to 4 escape. God J easy. Like I think he can play anything and get 1K. Yeah, he could. To be honest, at this point, just camp one out, right? Don't go for anything too fancy. He could go Hellember even and just camp one person out. He could go. He could go. Oh yeah, he could go Spider or photographer. I'm kidding. Let's not. Yeah, hopefully. No. Bây giờ nhá, các bạn đánh, chúng ta sẽ có 8 cặp đấu đúng không? 8 đội thắng sẽ vào vòng trong, và sau đó 8 đội thua thì sẽ còn một vòng đấu nữa để tìm ra 4 đội. Đấy, 4 đội từ trong 8 đội thua đó sẽ được chọn để tham gia vòng bảng của IBC. Thì chúng ta người ta gọi vòng đó là vòng quay cạc. Trong bên IBC gọi vòng đó là vòng quay cạc. Và vòng quay cạc thì sẽ có 8 đội thua trong 8 trận đấu này. Thì bây giờ cái đội SKG này phải xuống vòng thua thì chắc là khá là tội nghiệp cho các team ở cái vòng quay cạc đó, bởi vì họ phải đánh với Hunter tinh cao một lần nữa. Getting that 4 escape, I have to say, this is the killer nail on the coffin situation, Posh. Yeah, this could be it. This could be the beginning of the end, or the beginning of the journey for GH to solidify their spot in the group stage. But you know, if SKG can come online, it has to be now. I don't know. Maybe they once they go meta, they're out of their comfort zone. So who knows? Maybe the survivors have to be the one to go to meta, and their hunters maybe change things up. But thinking back at the match, I honestly think that it was a tough early chase. Like the Tinnitus was being bought out. That was a good kite on the forward side, and just knowing that, all right, I got to use this skill just to get away and just buy enough time. And the rotations were really on point. So everyone kind of had a highlight in that aspect. So that's definitely what the GH we've known and seen. Yeah, I think it's definitely a gamble bringing in a build with no quenching effect and no. Yeah, that was true. Yeah, because obviously that was what's needed with the amount of time spent early game, trying to find
the survivor, I think a quenching effect would have been proven very, very useful because he was basically lingering and not knowing where the explorer was. Yeah, just no radar at all. Just relying on Tinnitus. But I mean, Tinnitus could actually trick you, ladies and gentlemen. Like, I mean, it could play with your head because Thật ra là phải đến khi vào cái vòng trong ấy, vào cái vòng bảng rồi được đánh trong server thi đấu thì location nó được chọn sẽ là Singapore. Lúc đó thì cái lợi, cái không phải cái cân bằng nó mới có lại, nghĩa là các team Đông Nam Á sẽ không bị lag khi đánh với Nhật nữa. Đấy, người Nhật mới là người lag bởi vì họ có kết nối đến Singapore. Nhưng mà ít nhất là phải vào vòng trong các bạn ạ, thì mới có sự công bằng. Yeah, and it's the radius, right? Because like you move towards another area, right? It was Capcom that was the explorer at the center, and then he moved on, and then the acrobat gave more Tinnitus. So it's like, oh yeah, I'm sure the explorer is here. There's a lot of good hiding areas. So yeah, I think I mean, the sculptor was very strong. I think even maybe if he got insolence, that would have helped out because his build was left, right, and his statues were on point once he unlocked the tier 2. But honestly, we didn't even see the confined space come online because they just transition away. Trump card was brought out, but we didn't see an effective blink hit. So it wasn't, and he switched to teleport, but at that point, GH already had the match at their hand. So yeah. Yeah. I just have this feeling that you and Adenshi are the characters that they like. Again, I just have to point out they are the hunters that the teams will usually bring out in BO1 just to, like, when there's no hunter bans at all, they can bring out the Clark, they can bring out the Clark, they can bring out the Mad Eyes. I think they are those kind of players. But when it goes to BO3, it feels like Adenshi was struggling with Sculptor because the statues were exactly on point. So I think they're just well versed at non-meta characters. Yeah. Yeah, I think if they want to make it work, they need a meta hunter to be brought in, like Zilkanal, for example, or Yeah, that kind of balance. Yeah, that kind of balance. Yeah, for sure. Otherwise, it's just gonna be so hard. Yeah, if they want to keep playing this route, right? And also, I have a feeling with the survivors as well. If they want to keep playing the non-meta, I feel like they should just have a kicker of one survivor that's non-meta. Because if you get played a little too far away Rồi, from the meta, bây giờ team survival của SKG sẽ phải thắng 4 gót giây để lấy lại 5 điểm. Nếu mà họ làm được điều đó thì chúng ta sẽ có tiebreaker. Còn bây giờ nếu mà gót giây ta giết được ít nhất là một người trở lên thì phần thắng sẽ thuộc về GS và họ sẽ tiến vào vòng trong. Còn SKG thì sẽ xuống vòng wildcard. Nào, 5 lượt cầm cho gót giây cơ. Đạp kỹ, lính thuê, tiên tri. Em có thả tiền đạo cho đối phương. Không ngán có tiền đạo của bên kia rồi. Cái game không ngán có tiền đạo của bên kia rồi. Acrobat is just so amazing in furthering the kites, despite what happened earlier in Chinatown. But Acrobat is just amazing, all in all. I think, yeah, God Cấm mộng phù thủy, cấm Garati của gót giây. Đưa ra lựa chọn đó là bác sĩ tâm lý. Và gì kia? Gác mộ à? Sao lấy gác mộ sớm thế mà không lấy tiền đạo ta? Chắc là cầm tiền đạo dẫn trước giờ cho nên là bây giờ không muốn pick nữa. Chết, xin lỗi. I mean, it's anyone's guess who Nion's gonna be using. Yeah, anyone's guess, to be honest, because well, we've seen the Gardener, we've seen the Lucky Guy, and honestly, though, I'm not trying to. I'm just trying to bring up the significance because BO1, BO2, honestly, was the best shot for SKG to get Win. a point too. Yeah, and now that it's come to BO3, and knowing that the Hunter of SKG didn't make the impact that they thought that he could with this Sculptor, Survivors now, they're sort of pushed to a dead end here, because how can they deal with God J when he has been 4K'ing them BO1 and BO2? Yeah, and well, yeah, we can't say the flip scenario because God J has more hunters to use. We've only seen Aidenshi and Yu have already used their, I would say, their best shot or their surprise factor. It's already gone. So now it seems like they're gonna go back to the Gardener strat. So again, really, I mean, it worked out a little bit. At least it's not gonna be.
Lại là thợ vườn. Cấm đào vàng, cấm tiền đạo, và con dây đánh ma nhện để giết ít nhất là một của đối phương, và quá cẩn thận luôn. Quá cẩn thận đến từ gót dây luôn. Ma nhện là một con bài làm nên tên tuổi gót dây từ xưa đến giờ rồi. Từ COA2 đến giờ người ta đã nổi tiếng với ma nhện, và bây giờ khi mà phải đánh một kèo giết một thì gót dây xách ma nhện ra. Các mộ cho Minato. Bác sĩ tâm lý cho Jagen, Nayeon với thợ vườn, và cuối cùng là Sanesan với đưa thư. Kèo này đánh thắng 4 nghe có vẻ hơi no hope. I'm just waiting to see how SKG survivors are going to be able to pull this off, because honestly, 4 escape possibility, it's a tall order, and if they are able to get 2 survivors out, I will call that a win morally, because they haven't been able to get 1 survivor out so far. Yeah, that's true. Up against Gaje's Spider, that would be really hard, and he knows he has to change up his strategy. He's just gonna camp one out. They're gonna be forced to actually go rescue, because if not, Gaje just needs 1, and then they'll probably let everyone else leave, because that's all he needs to do. And knowing Gaje, he really just wants to go above and beyond. But I mean, the survivors of GH really gave a gift to Gaje, and that's this, like a sort of stress-free way to hunt, because he just needs 1. Rồi, ma nhện cho gót dây vào lắc đít giết 1 là anh ta sẽ có chiến thắng cho cặp đấu này. Hôm nay gót dây đã có 2 trận giết 4 rồi, và MVP nếu mà cặp này GH thắng thì xứng đáng nó thuộc về anh chàng này. Jagen sẽ là người đầu tiên mà gót dây gặp phải, lấy luôn được một đòn đánh vào đối phương rồi. Một tình huống di chuyển không thực sự tốt đến từ bác sĩ tâm lý. Và bây giờ Jagen nhảy qua cái cửa sổ và cố gắng rời khỏi khu vực bao cát này chăng? Anh ta đang muốn rời khỏi bao cát rồi. Gót dây đã xả 2 tơ trong vào đấu này. Jagen có vẻ như là anh ta bị phát hiện rồi, chạy góc rất rộng. Này là lại mất thêm 1 máu. Cài như ngáo luôn ạ, sợ thật. Chả ai cài như thế này cả. Cài như ngáo luôn mà. 6-12 tốc biến. Nghe thằng 4 có vẻ khó. Trận này có khi giết 4 luôn đấy, chứ đừng nói là giết 1. Có mạng rồi, không cần mất đến phép. Lướt 12 tốt. Ôi rồi ôi, nhưng mà gót dây tốc biến tại chỗ, nhưng vẫn hạ được cục người. Vậy là ông này nhảy cửa sổ ra không có tăng tốc nhánh 9 vì ông này cầm 12 các bạn ạ. Ông này nhảy cửa sổ ra không có tăng tốc nhánh 9 vì ông ấy cầm 12. Gót dây tốc biến tại chỗ hạ gục được người, nhưng 1 máy của đối phương mới xong. Mới có 1 máy thôi, 2 cái máy kia đang rất chậm, xách về ghế khá là xa, tận khu vực nhà nhỏ, muốn cam máy của thợ vườn. Giờ Minato phải đi cứu thôi. Vẫn chỉ là 1 máy xong, máy thứ 2 73 và máy thứ 3 mới 50% mà thôi. Minato đang muốn vào ghế với việc không mất cho mình cái đào đất. Anh ta phải cẩn thận việc mình bị nhổ tơ. Đấm luôn rồi. Nhánh 6 là có. Và bây giờ thì Jagen, anh ta phải cố gắng rời khỏi đây. Còn bị cai cố nữa các bạn ạ. Mà nó cai cố ở đây xong chúng nó xong cái máy này kiểu gì? Cai cố ở đây xong máy nhà nhỏ xong kiểu gì? Ra ghế chết luôn, về phương hướng khác đi thì còn may ra đánh được. Cai cố ở đây xong lại vẫn mất máy ở nhà nhỏ rồi. Đóng kén luôn. Rất thừa tơ. Nhưng thôi không sao. Không sao, anh ta chỉ cần giết 1 mà. Nhanh gọn lẹ, làm lẹ cái về ăn cơm. Làm lẹ về ăn cơm cho có dây. I guess he wants to just solidify the psychologist now. He's just gonna camp it out here. He wants to see. Máy thứ 3 sắp xong cho bên phía SKG. Nhà nhỏ này vẫn chưa thể hoàn thành máy được. Mặc dù nó đã 80% rồi. 87%. Họ thiếu một máy mới nữa. Và một người đã bay rồi, chiến thắng trận này chắc chắn sẽ thuộc về bên phía GS. Khổ các đội wildcard rồi. Họ sẽ phải đối đầu với Hunter đối phương kèm ping vàng. Những cái đội ở wildcard sẽ phải đối đầu với một Hunter của đối phương kèm ping vàng. Tôi nghĩ là SKG sẽ là một đội xuống wildcard nhưng vẫn thắng.
các bạn ạ. They gave up Đây a sẽ là bit. một đội xuống quay cạp nhưng vẫn thắng. Here, Một tình huống lừa đèn không thành công của Cotjay. Nayeon chạy phương hướng khác luôn rồi. Nhưng mà ra đây thì địa hình rất yếu, Cotjay xả tơ ra là anh ta lấy được máu của Nayeon. Nayeon đang đứng lấy khiên. Anh ta lấy được khiên và anh ta đỡ được đòn đánh của Hunter. Main thợ vườn. Ok, main thợ vườn tính toán tốt về việc lấy khiên trong tình huống này. 3 tơ được xả ra từ Cotjay lấy được một hit lên người Nayeon. Máy cuối gần xong rồi. Mặc dù thắng thì hơi khó nhưng mà qua máy được 3 người thì có lẽ là dễ cho bên phía SKG. Yeah, for sure. At this rate, they can easily get Qua máy luôn chưa? out. But Qua luôn đi. again, Hunter tốc biến rồi, qua máy luôn. Cotjay is like, Hunter tốc biến rồi. He's got a little disoriented there. À, được rồi, đang chờ lính đánh thuê về cổng. À, xin lỗi, đang chờ các mộ về cổng. Ok, các mộ đứng ở cổng rồi. Nào, chịu một hit. Không, đối phương nhổ tơ rồi, đối phương không cho cơ hội Pra máy luôn như lúc nãy rồi. Cotjay không cho cơ hội mà Pra máy luôn như lúc nãy rồi. Bây giờ phải bắt buộc Pram lên có tơ. What the fuck, sao lag vậy? À, dùng cái khiên đỡ được kìa. Pram vẫn không Pram, thế là nhổ tơ đến chết này. Nhổ tơ đến chết này. Quả là nhổ tơ đến chết rồi. Rồi, đi. Tôi bảo mà các bạn ơi, Pram cái lúc Hunter tốc biến lỗi đi thì không Pram, xong nó nhổ tơ cho không chơi cái game luôn. Cút. Đánh cái này cút là đúng. 2 thằng Hunter Nhật chứ địt mẹ mày, 3 thằng Hunter Nhật cũng không gánh được. Đánh này 2 Hunter Nhật chứ 3 Hunter Nhật cũng không gánh được nổi nhá. Nha. 3 Hunter Nhật gánh không nổi nhá. at the very least, if Gardner stands up, at least he'll be able to make it to the gate. But again, it's just for show. Nice flywheel right there being utilized. Yeah, I just can't wait to see. Rồi, thắng à không, chắc là chỉ hòa thôi. He has intention. Có giây mất tốc biến thôi. Không cản kịp cái việc đối phương về cổng, và đây sẽ chỉ là một trận đấu hòa nhưng sẽ là 7-2 cho GS. And now it's going to be a moral victory on the side of SKG, but we have to crown the winner of this match. It is going to be Team GH. They're moving on. And what a match. Clerk, 2 Clerk matches and a Sculptor on the side of SKG, really taking GH to the limit. But yeah. Nhưng đây vẫn là một trận đấu vất vả của bên phía GS. Yeah, to be honest, the highlights. Congratulations, Team GH, for making it through. But who would have thought that it took 3 full games to get to this point? And the banning of Clark, like if it was in any other situation, never would have thought that non-meta characters are the ones making the impact. And the meta Rồi, mới xong cặp 2 thôi các người nghe. getting countered so 7 giờ mới xong cặp 2, nghĩa là cặp 3 phải khoảng 7 giờ 20 đến 7 rưỡi mới đánh. Thế là cặp 3 xong là khoảng 10 rưỡi tối. Đấy là dự tính một cách lạc quan. Đây là dự tính một cách lạc quan nha các bạn. no, it took us almost 6 hours to get a result. So it just shows that there's a lot of level up going on. Like they're not letting the top teams, which used to be top and still are the top in their own respective rights, to remain there comfortably because they are fighting towards that level. And it definitely shows. Like we've seen a lot of ups and downs and upsets with the Torrent, and we've also seen how River Nani in this game against CT, bringing them to a game number 3. I have to say, a lot of actions going on, and yeah, I'm just glad it's a fighting the beast, David versus Goliath, but David equipped with a bigger catapult right there. Yeah, David's got a kaiju, man. Pacific Rim Goliath there. I mean, the 2 Clerks, like, okay, that was good, that was cheeky, that was good, but yeah, GH, I think now, knowing GH, they're definitely going to look back at that footage and they're going to try to come up with ways on how to manage Clerk matchups, because like they did in IVA, they study tapes. They're one of those teams that go back to the drawing board and they're not satisfied with just they're not satisfied until it's like a perfect thing. But SKG, kudos to them. They definitely cemented themselves as one of the top teams to look out for, and I can't wait to see them in the wild card stage because I'm pretty sure that Clerk is going to be a menace. Yeah, and judging by the way that they're playing, I definitely have to say, amazing performance. We definitely hope to see them again in the wildcard stages. But right now, we're gonna look at the match stats. 2 survivors out, moral victory in itself, and you can see for yourself the kiting wasn't exactly long, but
Surprise, surprise. Nion with the Emma. 108 seconds containment time. Yeah, honestly, maybe Gardner's coming back into the mix. You know what? Pretty good. I would say good decoding, good kiting, ultimately leading to the tied game. You know, Gaje still. It was the survivor side of GH to actually carry this third round, but I mean, first two games were a real nail biter. Both survivors were really going all out, and honestly, I feel like the MVP is none other than probably Gaje because he was able to get the two 5-point games, and yeah, we were gonna see an empty stage there, but we'll just see that in just a bit. I mean, if we're gonna look at the survivor side, the one that really stood out to me was really the last match where the survivors were all in synergy. You got 481, you got Capcun on the decoder, a lot of good kiting, also from Zalcon the forward. So just excellent match throughout the day. Yeah, it definitely feels good being able to score one after a series of getting 4K. Again, getting that result against a sculptor player, definitely very, very strong statement there. So, guys, non-meta characters, very strong, very good. I guess that just balance out the game, right? The ones then MVP thuộc về Godjay. but then the non-meta you're not ready. Đúng thôi, khi mà anh ta có đến 2 trận giết 4 trong cái cặp thi đấu này. Really good on this sculptor. You saw how well he was in the first two rounds with those sculptor. He did bring out the spider just to get the tied game, but it still worked out ultimately in the end, and that's why he is the MVP. Gets the best deduction. Yeah, I totally agree as well. Even though for the side of MSU getting a 4K as well on the Clark, and first side of Idenshi getting 4K, but Gaje single-handedly doesn't need to switch hunters, doesn't need to be sub. Yeah, consistent performance throughout the tournament. The spider at the end was probably just to secure that first two draws, you know, like getting that draw and getting that victory. So, all in all, congratulations. GH is going to earn a spot in the group stage stages, one of the top 8 teams, alongside ZT, whereas Rifernan and SKG will be sent to the wildcard stages where only 4 teams, again, 8-9 tiếng là còn dễ mà, phải 10 tiếng. Was eliminated from the preliminary finals. 4 teams are going to make it to the group stages, where 12 teams are going to be competing for the top points for a chance to go to the playoffs. Yeah, honestly, it's really jam-packed, especially, I'm pretty sure the wild card stage would really live up to the name Wild with how the teams that are down there. Like you said, Rifernan is there. You got also now SKG. And ladies and gentlemen, we will be taking a very short break, but when we return, it's going to be the match between Sugar Team and Noir, courtesy of Eli and Soy Milk, so do give them some love. But that's it for us now. Nell, any last words before we cut to break? Thank you guys for being very supportive. See you guys later and stay hydrated, guys. All right, see you guys in just a bit. Chắc là sẽ khoảng 10 phút nữa mọi người ạ. Đi kiếm cái gì ăn thôi. Đi kiếm gì ăn thôi, 10 phút nữa.
Thì này công nước đã. Young bamboo shoots could brave the bitter cold of winter, graceful and serene in the face of adversity. Father, you taught us that the Shao family must act like bamboo in the winter, unruffled and composed. But what if the powerful seek our downfall? What good is our composure if evil goes unpunished? Forgive me. I must defy our mantra. What? Race to the family. Was I the one who brought this misfortune? Chi. No, I mustn't hide. For the Shao family, for vindication, and for her safe return. I knew this was a life of hardship, a life of uncertainty and diligence. My only option is to press onward and tread the unknown. The Shao family must act like bamboo in the winter. Unflinching and steadfast in the face of adversity. With steam dense as a veil, and wine sweet as honey, one can't help but relax at the hot spring. Return to basics. Surrender restraints. Relinquish thyself. Like the eagle plummeting straight down, lusting for lambs, hating old souls. Bathed in the spring, we drink. We worship. We indulge. Không. In July they came, and then in August, for flowers they were made. They stayed and dwelt in September, bathing in the sun. Oh, sway she let down her guard. Grow, lurking Datura, beating up
Rosemary who couldn't let go of discards. Night and night stood. Ladies and gentlemen, welcome to the second half of day one of action of IBC. My name's Elio, joined here with Soy Milk. We will be your commentators Rồi, for the next chúng ta sẽ đến với best cặp of đấu three thứ here. ba của ngày And, hôm nay, you cặp saw some đấu very giữa exciting matches Sugar for us. và Noi. Sugar là một GH, team very common name, người Việt và Noi là một long team round, đến từ Nels nhiều quốc gia ở khu vực Đông Nam Á. them for, I think it was like a 5 Hình hour như tôi nghe không nhầm thì Noi cũng có race một there. người chơi nước ngoài thì Yeah, now we're phải. gonna have, Sugar versus Noir. Rồi, It's gonna be chúng ta phải another chờ exciting đến match. lúc Noir is a team that, ban pick thì có lẽ là mới biết được điều đó. I don't think too much success in terms of global sort of global tournament play, but has had a lot of success here in Southeast Asia. So definitely exciting matchup here, and obviously Sugar team very good as well. So, Soy, what do you think about this matchup we have in front of us? Hello, Eli. Thank you so much for the nice intro. I'm really looking forward for Noir and Sugar Team, both of them, because I haven't really seen them compete against each other recently. And of course, we've seen some of them in IBA and the last two IBAs, and there's a lot to expect from them because they have a little bit experience. And definitely looking forward to see what they have to bring to this IVC, especially with the new meta here. And as you know, Flywheel is allowed as well as Little Girl. So really looking forward to see whether we will be seeing a Little Girl coming into these matches, as well as maybe a lot of other type of hunter, maybe Geisha. I'm really looking forward whether we can see Geisha, to be honest. Yeah, it's really interesting to see how Flywheel sort of adapted into the current meta and how it kind of kicked some of the top players off the table. I mean, we see Breaking Wheel and Geisha being such strong competitors. Cảm ơn Kim Hạnh nhá. Gameplay. And it's really just become less common for both of those because obviously Flywheel very effective against the Breaking Wheel if timed properly. You can avoid the snap, you can avoid the full presence from Breaking Wheel, which is very crucial. And actually Geisha, a hunter we've seen be quite strong, is really just hard countered by a single Flywheel effect. I mean, every survivor can bring this, and it really is such a strong ability. You go for a dash, you just instantly Flywheel, get to the other side of a pallet, and you can cut out a dash for free. So, yeah, Flywheel obviously very exciting to see how that continues to play out for these later matches. We've seen it be a big factor thus far, but yeah, as well as a Little Girl, obviously, as you mentioned, in the meta now. Clerk as well, a character that's really not used in the earlier rounds, but has come up as later round options, and it's just really strong because you see, you saw in the GH, versus SKG matchup, Clerk being such a strong character with Cypher control. The late game for Clerk, it really prevents them from popping that last Cypher machine, and it really turns what looks like maybe drawn positions into losing ones for survivors and winning for the hunter side as well. So maybe we're gonna see a Clerk come in to this, to this set of best of three here. It's definitely a possibility, definitely on the table for either side, but Clerk also a very difficult character to master, and once a survivor team is able to essentially figure out how to play against Clerk, it's a lot easier to deal with. We've actually seen, because some of these teams are from the Japan region as well, we've seen or some of the players at least are from Japan joining in for this tournament. We've seen Clerk not really being utilized that much over in Japan. It's used a lot more in China, and even so, it hasn't seen too much success. So I think over here in Southeast Asia, we'll probably see some continuations of what Japan often goes for. So it's less likely we're actually going Rồi, to see Clerk cấm used at Bệnh all, viện Thánh Tâm đến từ Sugar và Noi chọn phố người Hoa cho round đấu đầu tiên. Clerk is a new character, and the strength that she has is mainly towards the late game because she kind of completely has control over the ciphers. She can control over 2 to 3 ciphers. She can basically, the moment a survivor touches the cipher, she can completely lock it and then make them not decode. So I think that could be really detrimental towards endgame. So the most important thing is to see whether the first guiders, the first survivors that she encounters, don't feed her so much presence, because that's what she feeds off. She kind of feeds off the survivors themselves. CCC, tên lạ hoắc. CCC này có phải là ông nào bên người Nhật không các bạn? Này, Đông Nam Á có ông này à? Đông Nam Á có ông nào tên là CCC này không? We see from Sugar Team, we see Cerberus, which is a main breaking wheel, and from Noir Team, we see the hunter CCC, which is main fister. These are both really, really strong hunter mains, and of course, as we see fister, Eli,
a very, very popular hunter, like one of the most, has a huge fan base. And then, especially with the tentacles over there, and it's actually also a bit of surprise, you know. And also, you see the stats are for Ow. Cerberus from Sugar Team is 69.80% of Trời win rate, ơi, công and chúa, công chúa. TCC 58.8% win rate. And as for some of the Đây, survivors, you want me to bạn go áo lúc nãy over bảo là muốn xem con bé nhất, It con looks like bé nào Genos béo nhất nhà tôi thì đây, can't nó đây. see a little just barely, but we do have Công Night chúa Owl, thị cụt, and chân Senny ngắn, here, Senny from tích ngậm rán, đó. from side of CG, side of Sugar Team, and Night Khi Owl nhắm, from khi side of nhắm. Noir. And actually something we're going to see in a moment. Chân ngắn, Here. khi We nhắm. actually have Oxygen also on the survivor side for Noir. Something I wanted to point out. I believe, if I'm not mistaken, Oxygen's been a hunter player for some Yes. time. So I'm seeing transition. Nào, to survivors a little bit thái độ gì? We'll see how that actually plays out ultimately. Thái độ gì? For Noir, Thái but, độ gì mà nhau yeah, con này nó có cái kiểu mà yeah, nó mà definitely không again, thích cái very gì ấy, exciting hay là nó đòi cái gì là nó sẽ nhau ấy. And Enchantress listed for Senny as well. Definitely a Đây, các bạn thấy không? quite a strong character against Breaking Wheel and Geisha, but Người mặc áo rú, bên dưới mặc bikini, ok chưa? here we also have Bên trên mặc áo rú. Aurora and Nana, I believe. Đây, nó không thích tôi bế, nó đang gào lên đấy, nó đang gào lên đấy. Haven't really seen, you Nào, know, nào. Acrobat's nerf hasn't changed too much of the meta at all. Acrobat's Dậy. Thế là rồi. and obviously Mercenary being one of the best rescuers in the game. Exactly. Here is Aurora from Noir. She actually was not playing for IVA, but now she's made a comeback. So I'm really looking forward to see Aurora, a shout out for Aurora coming back to IVC. Really looking forward to see Wait, your không gameplay. mở cái này Next màn hình này ra cho các bạn. Sugar Daddy main rescuer right there. And from the Oxygen of wow, Cowboy, Eli. Cowboy can be a big game changer, especially if you pair him up with a survivor like Wilding. They both can harass the hunter for a really long time. I've seen that happen before, like against the Geisha. They were pushing her back and then the other one lassoing. So it can definitely be very, very strong team cooperation gameplay right here. Yeah, absolutely. You know, Cowboy's an interesting character. Not one we see get utilized too much in competitive gameplay, but definitely is a bit underrated for sure. We are going to see Batter from the DDD on the side. Để tôi xuống cho mèo ăn tí nhé các bạn nhé. Character, actually, I'm really excited to see Batter. Mai pi cặp cuối bạn nhé. Just Batter gameplay. It's sort of like Ford. It's a very good game-changing character, the next best option to Ford, and in some instances actually better. So I'm very excited to see Batter makes any sort of an impact here. You know, when you compare Batter and Ford, there's just two main types of support from both of them. Ford relies on the hunter being close to walls, making it easy to stun them into objects. Whereas Batter can allow the survivor to create distance while pushing the hunter backwards. Doesn't necessarily stun in some instances if they're not using their rage, but they can create a lot of distance for the survivors and be very strong against things such as Breaking Wheel. Actually, in some instances, Batter is even stronger because as the Breaking Wheel gets out of wheel form, the Batter can push them back, creating distance for the survivor. Whereas with a forward, you're forced to have the Breaking Wheel close to a wall, which you can go for a stun that way. But yeah, here we go. SG versus Noir, our third matchup of today here. Again, still in the preliminary stage, so the winning teams obviously will be advancing here. It's gonna be, again, you know, between these two teams, I think Noir going into this definitely has the experience advantage on paper, but ultimately, I think it definitely could go either way here. And it really comes down to as well, you know, how well can both these hunter sides play. Obviously, Oxygen being a very strong hunter player on the survivor side is a bit of a change up, not something we necessarily would expect, but it's also a possibility that Oxygen's prepared to play for the survivors here. And it looks like we're gonna have Noir on the hunter side first against the SG survivors here. So depending on what CCC opts to play here, I expect maybe we're going to see Seer Band first here. That's kind of the most standard for a lot of the round one hunters. But if we are going to see a Feaster, as previously mentioned, it might be something a little bit different. Yes, I think as you said, like if we see a Feaster right off the bat for the first game, it's gonna be really exciting because his not banny shows like how strong this hunter Feaster main can be, and also a little bit unexpected because I don't think most of the survivors will be practicing against Feaster specifically, but at the same time we do know that the Noir Japanese. Ok, chúng ta sẽ đến với ban pick đầu tiên trong cặp đấu giữa Noi và Sugar. Mỹ nhân bị cấm đi đến từ CCC. Cấm sớm cho mỹ nhân, là không cho đối phương pick sớm. Senie là một main mỹ nhân, vậy có lẽ là lực cấm này của CCC là nhằm vào Senie. Lính đánh thuê và nữ chủ tế là hai nhân vật đầu tiên mà bên phía Sugar họ nhắm đến. Và bây giờ tiên tri thì bị cấm rồi, tiền đạo đang còn này.
có lấy tiền đạo không? Nếu mà lấy tiền đạo thì sẽ là một đội hình hai giải cứu. Enchantress and Seer Không, họ lấy tạp kỹ thôi. have been put into jail. Yeah, interesting. We see Enchantress first. That's probably the least common first round ban you. Còn một lựa chọn cuối cùng cấm đi đến từ CCC. For a few reasons. Gác mộ à? That you ban Enchantress first if you're playing Feaster. Vậy là cấm gác mộ của ai đây ta? Team này còn ai đánh gác mộ ta? Là cấm gác mộ thì đối phương lấy tiền đạo thôi. Vừa phải đánh với tiền đạo, vừa phải đánh với lính đánh thuê. Hai con giải cứu rất mạnh. Thế bây giờ CCC anh ta đánh mộng phù thủy à? Tầm này chắc chỉ có vác con Wick ra thì mới không sợ hai con red, chứ còn không thì sợ là hơi khó nha. Polun, rồi Polun mà không thèm cấm tiền đạo, căng nhở. Of course, that would make sense. Again, one of those 4 hunters would really only make sense for an Enchantress ban first. It looks like it is going to be breaking the law. Although the set of the bans is quite interesting. And also, we didn't see Seer taken by the survivors as well. Seer is very strong against breaking the law. It could be that they were, trying to play around. Căng nhở các bạn nhở. Đánh Polun mà không thèm cấm tiền đạo mà. Obviously, Enchantress ban first. It indicates maybe something like a chip hunter, like a Bonbon. But ultimately, still just taking Seer is more. It gives you more versatility if you're going into potentially even a Geisha or a Breaking Law matchup, which in this case, we are going to see that. Seer would be a very strong option to have. Wade may not be incredibly strong against Bonbon. Still very good to have on the table. So a little bit of a surprise that we didn't see Seer get locked in here. But Có cả một team người Việt nữa là team Mercenary các bạn nhé. Còn một team người Việt nữa, 4 team Việt nữa. Mùa này 4 team Việt nữa. Tôi chỉ khó hiểu tại sao là đánh Polun nhưng mà lại không cấm tiền đạo đi thôi. Pha này đáng lẽ cấm cuối, đối phương không lấy tiền đạo sớm, cấm tiền đạo đi là xong rồi. Tự nhiên đi cấm con gác mộ, chắc là sợ gác mộ thì Polun khó đuổi à? Nhưng mà bây giờ thả có tiền đạo ra nó quấy chứ không bốc được người thì sao? Bán pick hơi khó hiểu. Whether the acrobat can counter this breaking wheel particularly, and also I feel that Priestess is okay in this situation because she can use all his portals to just help to the acrobat for the kiting, and then forward will become for the support as well. And the ultimate people decoding will be either the Priestess. And we often see when the Priestess Cảm ơn Vũ Tiêu nha. together with the mercenary, the ciphers will advance slowly, but they will still advance. So that is a good thing to keep on, because acrobat, that's the strength of the acrobat in the kiting. So he can really kite really well at the beginning of the match, especially if he gets the chance to get those balls on time. So I think that could be really, really good if he encounters the acrobat. In my opinion, I think it could be one of the best survivors to encounter at the beginning of the match if the survivors want to take this win. Yeah, definitely. Overall very stable team comp for sure for the survivor side. It's really well balanced. Trận đấu bắt đầu với Polun của CCC. Ủa, mẹ Polun người Nhật à? 100% cái gì? 1002 EZ à? Tên ông này thì hiển thị lại là CCC. Rồi ok, tôi sẽ gọi ông ấy là CCC đi nhá. Ôi rồi ôi, tiền đạo đi luôn đầu cái trận rồi. Nhánh 12 còn chưa hồi thì lập tức bang đã có một tình huống bị đối phương bấu mất 0,75 máu. Rồi chìa kiếm đang có. Lăn lỗi đến từ vị trí của CCC. Anh ta có thể bỏ tiền đạo cũng được, đuổi những thành viên khác của bên phía Sugar bây giờ là hợp lý hơn. Vẫn tiếp tục đuổi vào tiền đạo. Tiền đạo còn nguyên cháy banh thì sau đó bây giờ lấy gai xong rồi đối phương đâm banh đi thì định làm như thế nào? Gai đây rồi, đổi dạng, phải đâm bóng đi rồi. Ép được khá là nhiều bóng. Cháp quăng ra. Ôi, lần này thì không chính xác rồi. Đối phương đứng yên thì lại quăng cháp không chính xác đến từ vị trí của CCC. CCC vẫn muốn chơi tới vào tiền đạo luôn. Lại tiếp tục là một tình huống đâm bóng đi. Nhưng lần này thì bóng không còn nhiều nữa. Nhưng còn nhánh 12 này. Còn nhánh 12. Lướt 12 lỗi. Lướt 12 lỗi. Và mạng đây rồi. Có vòng đục đến từ CNE nhưng mà không kịp, mất rồi. Tiền đạo lên ghế. Right there he had to destroy because it could be ultimate used as a way to escape. However, though, the hunter has definitely put his eyes on the forward as a prize and wants to put that in chair immediately. Lập tức có một tình huống đổi dạng sau khi mà CCC cho người lên ghế thành công. Daddy di chuyển đến cứu, bị cứa mất một gai rồi. Búng găng vào ghế đấy từ Daddy. Phải có một tình huống đổi dạng. Ôi, không cứa được gai thứ hai rồi. Và cứu xong thì búng găng đi tốt đến từ Sugar Daddy. Anh ta có một pha xử lý cứu tốt.
không cho Hunter lên chiêu. Và bây giờ, nhưng mà bây giờ tốc biến vẫn đang có cho vị trí của CCC. Bắt được người sớm không mất phép, sau đó là Vang chuẩn bị lên ghế lần 2 rồi. Lượng bóng còn lại không đủ để cho anh ta có thể cai thêm trong trận đấu này. Nếu mà CCC có được một cái chiến thắng 4 người thì đây sẽ là một khởi đầu cực kỳ tốt dành cho Noi. Một đòn đánh nữa thôi. CCC sẽ có cho mình cái tỏa gai. Và bây giờ thì anh ta bắt được vào phương hướng của Nana. Sugar Nana này là Sugar Thịnh này. Hồi xưa tên là Thịnh, bây giờ chắc là cầm tên người yêu vào giải. Tạp kỹ sẽ là người cứu. Và đây là một tình huống mà tạp kỹ bị soi. Từ từ nha, không cứu được rồi. Lấy được 2 gai lên người tạp kỹ, sau đó là quay về ghế kiểm tra nhưng không còn giấu tai nữa rồi. Và CCC có lẽ đã nhận ra mình bị đối phương lừa. Đối phương không hề cứu trong tình huống này. Và anh ta lăn theo vị trí của Nana. Chìa kiếm đang có. Lấy được gai. Tốc biến hơi muộn rồi. Lướt 12 thành công. Nhưng Chap vẫn có thể được quăng ra. Nana đang làm tốt. Anh ta đang câu tốt thời gian. Ván được lật xuống rồi. Pha tốc biến lỗi của CCC làm cho anh ta mất rất nhiều thời gian khi bắt vào vị trí của diễn viên tạp kỹ. Nhảy một trái bóng đen, Chap quăng xuống bên dưới thì chính xác đấm tường và Nana gục mất rồi. Mới có 3 máy xong cho bên phía Sugar mà thôi. Và Daddy thì đã mất cho mình cái nhánh 6 của ván đấu này. Giờ đánh sao đây? Mất nhánh 6 rồi. Vị trí của Daddy có lẽ cũng đã bị phát hiện khi mà lúc này anh ta vừa end máy. Phát hiện được lính đánh thuê, búng găng lỗi. 1 cái gai, 2 cái gai. Toang rồi, pha này cứu double down. Ôi, pha bị ném cháp trúng luôn. Lính đánh thuê vào ghế kịp không? Có lẽ là vào ghế kịp. Từ từ có một cái cháp. Một cái cháp quăng slow. Vâng, vẫn cứu được rồi. Vẫn cứu được. Nana sẽ lên cầu thang trong tình huống này. Daddy không body block thành công được cho người đồng đội của mình. Nana gục luôn. Thua 4 rồi. Còn một máy mới không thể nào kịp cho Sugar đâu. Một cái máy mới. Thật ra có một máy 30% rồi nhưng mà không đủ các bạn ạ. Đi theo tránh đối phương. Gọi vòng xa luôn, xử lý cực kỳ hay và phải hủy vòng xa rồi, mất luôn một vòng của Senie. Daddy bây giờ sẽ gục ngay cạnh cái ghế mà Nana đang ngồi, một con mắt được cắm ra, lính thuê bị cắm mắt. Thực sự là no hope và CCC đang lăn ra giữa bản đồ để kiểm soát. Senie ở đây có dấu tay rồi. Anh ta chưa tìm được mục tiêu. Anh ta chưa tìm được Senie đang chạy bên trong khu vực nhà ăn. Lăn ngược trở lại mất tai. Có lẽ sẽ xác định được phương hướng của Senie trong tình huống này. Quay về đây check. Đúng rồi, check xem là lính thuê có được kéo dậy bởi chủ tế hay không. Anh ta sợ chủ tế đi vòng một vòng map và sau đó vòng về cái khu vực sau cái khách sạn này để hồi máu cho lính thuê. Một tình huống mà Senie vừa đục vòng. Hunter vẫn chưa biết được vị trí của anh ta. Bây giờ thì đã thấy rồi. Ở đây có một cái vòng khá là dài. 1 gai, 2 gai. Lướt né được cái tỏa gai của CCC và sau đó là đi vòng. Senie đang ở một khu vực mà Hunter không thể ném cháp một cách dễ dàng được. Tôi nghĩ là nên đổi dạng và bắt sang lính đánh thuê. Lính thuê đã hết đồ rồi, mắt được cắm ra kiểm soát bên này, 2 chiếc mắt được cắm và sau đó lập tức đổi dạng lăn về phía Sugar Daddy. Wow. Ở đây có dấu tài, Hunter chưa kiếm được người. Sugar Daddy có một pha lên tầng 2 khá là tốt, đi đòn đánh xóa dấu chân nhưng mà chưa tìm được người, vậy nên là CCC quay ngược trở lại bên này. Anh ta lăn lỗi, lái lỗi, chìa kiếm cũng lỗi luôn. Lại có một chiếc vòng ở đây rồi, phá thêm được một chiếc vòng của đối phương. Senie vẫn chưa bị lấy gai thứ 2 lên nhưng bây giờ 2 gai trên người anh ta mất rồi. Bên kia Daddy đang bốc máy, cái máy này còn chưa rung cơ. Sợ bị đối phương lừa vòng cho nên là CCC xử lý đứng lại 1 giây trước chiếc vòng đó. Chap có thể được quăng ra, nhưng đối phương nhảy xuống dưới. Senie gục rồi. Bên kia thì máy đang rung. Hunter có thể quan sát được và lập tức sẽ có một tình huống cắm mắt và sau đó đổi dạng lăn về bên phía Sugar Daddy. Máy mới 30 mà thôi, không kịp rồi. Số 4 rồi. Throw some papers and it's going to be all up to for how long the mercenary can kite and wait for the priestess to self heal and maybe she will go back. Lính thuê đã không còn đồ đạc gì nữa. Đây là một trận thua 4. Và bản thân anh ta cũng đã mất tự dậy rồi. 1 gai. Không lấy được gai thứ 2 nhưng mà một đòn đánh chính xác bây giờ thôi thì CCC sẽ hạ gục được một người đã mất tự dậy. Bên kia Senie thì cần phải cẩn thận là một pha gọi vòng xa này. Từ từ nha. Senie chưa có vòng, sắp có thôi. Mới chỉ sắp có vòng thôi.
Bây giờ gọi vòng xa về kéo lính thuê dậy vẫn chơi được tiếp này. Nhưng mà cơ hội để đánh trong trận đấu này thì nó không nhiều mà thôi. Đang núp lùm đến từ vị trí của Senie. Vòng xa không? Tầm này chắc là vòng xa hồi rồi đấy các bạn ạ. Chưa, vẫn chưa muốn dùng vòng xa. Đang núp ở khu vực sau nhà đôi. CCC chưa tìm được người. Anh ta đang lăn check các góc. Hình như là phát hiện rồi. Vâng, tìm đúng chỗ luôn rồi. Thôi, thua 4. Một gai. Có 12 chưa? Có 12 né được nhưng sau đó không né được đòn đánh. Và đó là 5 điểm cho Noi ngay cái round đấu 1A này. Đầu hàng thôi, mất tự dậy 2 người rồi. Amazing gameplay from Noir Hunter. Really scary utilization of the wheel, and especially when he changed to Peepers Eli, we knew that this was going all down. So 5 điểm cho Hunter của bên phía Noi. Một trận đấu khởi đầu cực kỳ ổn của anh ta khi mà bắt được tiền đạo sớm và sau đó soi được vào vị trí của diễn viên tạp kỹ đi cứu. Nói chung là thiên thời địa lợi nhân hòa có cả. Bắt được người sớm, soi được người đi cứu thứ hai. Game dễ. Mặc dù Sugar Daddy có một pha cứu khá là tốt ở cái giai đoạn cứu 1 nhưng mà không đủ. Đó là không đủ. Hunter vẫn còn phép. Mặc dù cái phép đó nó không được tận dụng tốt ở giai đoạn sau của trận đấu, nhưng mà anh ta vẫn còn một cái lợi thế đó. Đối phương Kai lúc nào cũng phải nghĩ đến cái tốc biến của Hunter, rất là khổ. As soon as the breaking wheel uses blink, they'll just switch straight to Peepers right away. So they can kind of reduce that cooldown before those abilities come back online. So, yeah, just an excellent example of breaking wheel from CCC here, and just like that, Noir taking a 5-0 lead here over Sugar Team. So, it's definitely gonna be an uphill battle for them. You know, we saw Chinatown being the map of choice. Chinatown, obviously, it's very strong for breaking wheel. Nào bây giờ phải xem Hunter của Sugar có cân lại cái kèo đấu này hay không. Kind of the strongest counter to that character, but. Very limited windows, and the windows that there are on this map just simply break after being vaulted 4 times. So I think that's definitely, definitely going to be strong for Noir having a 5-point game here. But you also have to keep in mind it's kind of the map that they really value for breaking wheel. So it makes sense that this breaking wheel would have a very strong showing here. So yeah, a lot of pressure on. On the Hunter for Sugar Team here. How are they able to potentially come back here? And what Hunter are they going to opt to play? You have many different options to go with here. Of course, if you are in a situation where you want to try to eliminate all 4 survivors, unfortunately, with the way the meta is, there's really only 2 Hunters that have 4K potential, especially going into Chinatown, and of course that's Dream Witch and Breaking Wheel. There's other Hunters out there, but it's a lot more challenging. So a lot of pressure on Sugar Team. What do you expect to see from the Hunter side of SG here? Soy, if they want to potentially come back and go for another 5. We're really looking forward what Sugar Team Hunter has some candy for the Noir survivors, because he's definitely going to try to get most points as well. So first, let's check out some stats. Right here, we see that Noir Hunter got like Pallet Destroy 2, Remaining Ciphers 1, and from the survivor side, that năm ngoài có 3 team, năm nay có 4 team, thì đúng là nhiều hơn rồi. Mercenary, wait. 150, from the Priestess, 207 seconds. Actually, it's very common to see when everyone is busy containing the Hunter, rescuing and doing everything. One of the survivors that becomes very often. MP ngày mai đánh trận cuối vậy nhé. Nay MP đánh trận cuối. So in this case was the Priestess. Sợ là sẽ phải delay khá là lâu luôn đấy. Với cái kiểu tốc độ đánh như thế này. Nhìn ngày 1 này là biết ngày 2 nó cũng sẽ phải lâu không kém này. Bây giờ là gần 8 giờ tối mà mới đánh xong 1A của cái cặp thứ 3. Thì trừ khi cặp này knock out thì cặp 4 có thể đến đỡ muộn một tí. Nhưng mà nếu mà cặp này mà đánh hòa với nhau, sau đó đánh đến round 3, round 4 chẳng hạn, thì cái cặp 4 xác định cứ phải 10 giờ đến 11 giờ mới đánh. Phải trưởng. One character kiting, one character supporting, and then someone have to go in for a rescue. And then one's just going to decode for a long period of time here. In a lot of situations, it's usually the priestess that's going to be supporting the forward, but we saw them go for that one portal forward, wasn't able to make it. They did expend the flywheel a bit early, and that kind of was a little bit of a difference maker in that first kite. Of course, obviously that first trap being very important as well. If you're able to avoid that first trap and football away as a forward there, force the breaking wheel back into wheel. Không, ngày mai đánh vẫn thế mà, không có gì thay đổi đâu. Cái này thời gian là chắc chắn không thể thay đổi được rồi. Vì sao? Là bởi vì họ hợp đồng họ book hết các caster rồi, bây giờ cứ đến giờ là làm thôi chứ còn không sớm hơn được. Sớm hơn bây giờ caster không cast được thì vỡ hết kế hoạch của cả một cái ekip. Đấy. Vỡ hết kế hoạch của cả một cái ekip. Thế nên là cái giờ đánh bắt buộc nó phải, như là họ đã lên kế hoạch như thế rồi là không thay đổi được. Đấy.
first phase of the match, that I definitely think that he could either bring a strong hunter such as Breaking Wheel, like we just saw, or maybe also a very meta hunter, which is Dream Witch. Like, I know that Dream Witch has been in meta for a long time, but she's still very strong, and the hunter mains that main her are also very scary, and they know how to bait the survivors to the ciphers and then camp the ciphers, and then ultimately just utilize all the items of the survivors towards the end game where they can get the all kill. So I think that a Dream Witch match is definitely on the line. And since it's the first hunter that is going to be their main, I expect to be, of course, the one they feel the most comfortable with it, the strongest one as well. So definitely looking forward to see whether they will use either a Dream Witch or a Breaking Wheel, something more new. But I definitely don't expect something like Geisha or Cleric just yet. But looking forward to see whether later on we will see those hunters, because we haven't really seen a Geisha yet. So yeah, that's just me like trying to having the idea that I hope there's a Geisha soon. Just that because I really like Geisha as the hunter. Yeah, absolutely. Yeah, Geisha obviously less common in the early rounds, but it's definitely a possibility as well. If, there are some players out there who are very strict to playing Geisha. So that's also a potential option. But of course, with the inclusion of Flywheel and Geisha being easily, kind of easily counterable in tournaments, there's a lot of kind of basic characters, things such as Enchantress, Acrobat. Ping 120, 130. Thế là đúng là đánh với thằng Hunter Nhật rồi. Thế là mấy ông nói này bốc một ông Nhật về làm Hunter. Khó. Xong nó còn hên nhé, nó soi được người đi cứu á thì phải cay. Thôi rồi, nào chúng ta cùng xem liệu Hunter của Sugar có thể lật lại được cái kèo đấu này hay không. Cerberus sẽ là Hunter ra trận cho Sugar. Họ hình như có 2 người chơi Hunter là Cerberus và Pao Pao thì tôi biết anh ta là một main Madame. Còn Cerberus thì tôi chưa có thông tin nhiều về anh chàng này. 3 lượt cấm. Cerberus sẽ có 3 lượt cấm lên đội hình của bên phía Noi. Nio, Aurora, Oxygen và DDD. Thế thì ông CCC kia và ông DDD này là có phải là, bây giờ tôi đặt câu hỏi là nếu ông CCC kia là người Nhật thì ông DDD này có phải người Nhật không? Nếu mà ông ấy cũng là người Nhật thì Cerberus sẽ khá là bất lợi khi mà Hunter ping cao này đánh khó hơn Survival ping cao. Cái này thì chắc là bạn nào chơi Hunter thì đều biết. Survival nhiều khi Hunter không đuổi vào người, bạn ping cao bạn vẫn đi cốt được. Còn nếu mà Hunter bạn liên tục phải truy đuổi người khác mà ping bạn cao thì gần như rất khó để mà chơi. Cấm nữ chủ tế ở bản đồ phố người Hoa. Tiên tri tiền đạo là 2 lựa chọn mà Noi đưa ra. Tiên tri có thể sẽ dành cho Nio. Còn tiền đạo thì đội hình này ai đánh ta? Hình này ai đánh? Hồi xưa có một Noi có một thành viên là Chocopie thì đánh tiền đạo, nhưng mà bây giờ thì không thấy Chocopie trong đội hình nữa. Thì không biết có tiền đạo này sẽ dành cho ai. Tạm thời chúng ta cứ để đó đã. Còn tiên tri thì chắc là sẽ dành cho Nio. À không phải tiên tri à? Ôi, kia là con mơ các bạn ạ. Vậy là lính thuê cùng tiền đạo luôn. Thế là lấy cặp đôi giải cứu này là để đánh hòa rồi. Cấm mỹ nhân. Tiếp tục thả tiên tri ra cho đối phương. Thế là lấy 2 con này là để đánh hòa rồi. Các ông Noi này định Hunter thắng 4, sau đó là pick kèo vào đánh hòa rồi. Lấy 2 con red sớm này là muốn đánh hòa này. Bởi vì kiểu bạn đánh 1 red thì nhiều khi mà người bị bắt sớm quá là bạn chơi không nổi luôn ở cái đoạn cứu về sau ấy. Nhưng mà nếu mà bạn đánh 2 rescue cứng như thế này, việc vào ghế nó là không khó, họ chỉ cần cứu đủ 2 lần ra thôi. Câu chuyện này là nó dễ kéo hòa lắm. Đọc kỹ là lựa chọn thứ 3. Vậy là bây giờ đánh đội hình 2 giải cứu và 2 counter mạnh. Chắc chắn là như vậy rồi. Nếu mà thế này là pick lượt cuối nó có thể nó sẽ là một con counter mạnh nữa. Tầm này counter mạnh trong meta có thể nó còn bệnh nhân, nó còn nhà côn trùng học mà còn con gì mà cai mạnh. Ma thuật sư, quên, ma thuật sư nữa. Trong meta này ở server thường là còn cả ma thuật sư nữa. Ma thuật sư 3 gậy rất khỏe. Nào bây giờ Noi để chúng ta chờ xem cái lượt chọn cuối của họ có định pick như thế không. Nếu mà pick 2 counter mạnh và 2 giải cứu mạnh thì chỉ là muốn đánh hòa thôi, chỉ có thể là muốn đánh hòa thôi. Ủa, Cerberus không cấm lượt cuối à? Cerberus không cấm lượt cuối. Thế là lượt pick cuối cùng là nhà côn trùng học rồi, vẫn là một counter mạnh nhưng mà kèm theo khả năng support nữa. Đội hình này trừ khi là bây giờ người cai vào bị bộp chết luôn thì đánh hòa không khó. Cerberus cũng sẽ đánh Polum.
không pick tiên tri luôn mà. I guess it's something like something new to Southeast Asia now that Seer is not going to be one of the top picks as we see. Mẹ, không pick tiên tri luôn. Either, but the one thing that they're really afraid of is Enchantress, and I guess it's because of the new meta too. Năm nay có biệt đội báo thù gì nữa không à? Không đâu, không có biệt đội báo thù đâu. Bây giờ không đánh lại thì tao gia nhập luôn rồi. Biệt đội báo thù thành viên của team đó luôn rồi. So we definitely will see that they're gonna ban more stun-wise survivors, and I think that is very interesting to see. Có lẽ là Severus quên cấm lượt cuối. Tôi nghĩ thế. Thế người ta quên cấm lượt cuối. Chế độ ban pick mới bây giờ nó có khá là nhiều phase. Mỗi phase nó chỉ khoảng 30 giây thôi. Thành ra là bạn mà lỡ mất cái nhịp cấm bạn quên nên là bạn không kịp chọn thì có khi bạn chấp vào lượt cấm luôn á. Ví dụ trong trường hợp này chẳng hạn. Nhưng mà Polun đánh với team này thực sự nhìn nó khá là khoai luôn. Áp kỹ cũng không phải là một nhân vật mà cai yếu. Vậy là Aurora đánh lính thuê. Đi. Rồi, một người chơi mới của bên phía Noi sẽ đánh tiền đạo Nio với con nhà côn trùng học và Oxygen với một nhân vật cai mạnh đó là diễn viên tạp kỹ. Thì mình nếu mà báo thù và không báo thù nổi thì thôi mình gia nhập luôn đối phương vậy. Đúng không? Đánh không lại thì mình gia nhập. Đánh không lại đối phương thì mình gia nhập là được mà. Hồi xưa tính ra là kiểu chửi nhau cái vụ rất thích IVS, chửi gót dây thối mặt luôn mà. Xong rồi bây giờ gia nhập team gót dây mà gót dây hôm nay vừa gánh, hôm nay gót dây vừa làm 2 trận giết 4 Galati đẹp mắt phải không? Trận cuối mà không fail tốc biến có khi là thật ra cái quả tốc biến cuối là cũng kiểu tốc biến cho vui thôi chứ có đằng nào phải thắng rồi. And of course, eliminating Enchantress, it's always nice to get that off the table, but ultimately in this sort of team comp, Seer could just be a lot stronger than something like an Acrobat here. And of course, Acrobat being a very good kiter, but Seer is it's just so good against Breaking Wheel. Không, bọn mình trên bây giờ bọn mình trên kín rồi. Và gần giải rồi mà. Mình bây giờ phải trên chiến thuật cho giải chứ bọn mình không trên public được nữa. Trên public thì sẽ là lúc mà kiểu trên daily hàng ngày ấy, đánh hàng ngày kiểu giữ tay hoặc là tập hàng ngày thôi để bạn trên teamwork, chứ còn đến lúc vào giải thì bạn phải trên chiến thuật cho giải thì bạn sẽ không, mình sẽ không public được nữa. Rồi, trận đấu sẽ bắt đầu với Polun của Severus. Anh ta lăn về khu vực giữa bản đồ, check ra quán bar và có hướng ra sau khu vực nhà hát. Ở đây là ai đây? Từ từ đi. Rồi, đuổi đi sợ là hơi khó. Ê, một gai luôn rồi này. Đi A-C à? Đi A-C chắc không phải người Nhật đúng không? A-C mà. Vẫn đang muốn lấy gai thứ hai đến từ Severus. Con tiền đạo này cầm gì đây? Con tiền đạo này không lộ nhánh rồi. Ôi, lăn gai thất bại. Lách tốt. Ôi, 2 gai trên người của đi. Rồi, đổi dạng. Đâm bóng đi thôi. Đâm bóng đi rồi. Bây giờ thì ong đang được đẩy đến Aurora bốc máy ở quán bar. Hai người của bên phía Noi đang ở khu vực này. Nhưng mà đi. Anh ta lăn được ván rồi. Tình huống chat vừa rồi của Severus không trúng. Ong được đẩy đến, tốc biến sắp có dành cho Severus, một tình huống chat không thành công nữa. Đâm hết bóng đi đến từ vị trí của đi rồi, tốc biến đang có. Tốc biến. Ôi trời ơi, đâm bóng kìa. Anh ta còn một chút xíu bóng nhưng anh ta đâm lỗi mất rồi. Đi không lộ nhánh cho nên tôi cũng không biết anh ta cầm 12 giờ hay không. Nhưng đây vẫn là một tình huống bắt người sớm đến từ Severus. Nhà cô trùng học nãy giờ đẩy ong hơi nhiều. Đẩy ong ra hơi, thật ra cũng không phải là nhiều đâu, nhưng mà tại sao lại đập máy chậm thế này nhỉ? Tôi nghĩ thế này thì máy của nhà quân học phải đập được nhiều chứ, bởi vì ong vừa chỉ đẩy ra từ nhà đôi thôi mà. Nếu mà anh ta ở xa không nhà đôi đẩy thì còn mất thời gian. Ô, cứu luôn rồi. Aurora cứu luôn. Tốc biến đã mất, đi đâm bóng đến cái cửa sổ nhưng không thành công. Đổi dạng. Mới có một gai đến từ vị trí của Severus mà thôi. Anh ta cần thêm một gai nữa để kêu đối phương cháp quang tốt. Rồi. Mắc chiêu. Có tỏa gai rồi, trận này giết 4 ngược lại được này. Ôi, bắt forward là bắt thành meta luôn à. Trận trước CCC cũng bắt vào forward, trận này Severus cũng bắt vào forward luôn. Gọi là ăn miếng trả miếng đúng không? Nào, Severus sẽ lăn về khu vực nhà đôi, kiểm soát chiếc máy của Nio một lần nữa. Nhưng Aurora lại tiếp tục di chuyển vào cứu. Với tình huống cứu trước đó không hề có mất máu thì bây giờ Aurora có thể cứu tốt được, nhưng từ 2 gai. Từ tỏa gai chưa có luôn à? Ủa sao chưa có tỏa gai à?
Ủa, sao tôi nhìn cái thanh nhận diện mắc rồi mà nhờ, rồi đấm vào Aurora. And Mercenary À bây giờ mới mắc ạ, bây giờ mới mắc chiêu ạ. Lúc nãy thiếu một tí, hơi đen. by a little bit of extra time Lúc nãy thiếu một tí các bạn ạ, cái thanh nhận diện nó full rồi nhưng mà nó vẫn chưa đủ. don't see Một gai trên người của DDD và bây giờ có thể sẽ có một tình huống available. tỏa gai ra, nhưng mà anh ta đang sợ đối phương có nhánh 12. Severus muốn lấy thêm một gai nữa lên người của tiền đạo nhưng mà anh ta nãy giờ chưa thể lấy được. Đổi ra lướt 12, không có 12 đến từ DDD. Thế ông này cầm tiền đạo 36 à, 369 à? Giật gai. Ok, một mạng đầu tiên cho Severus. Nhưng máy của bên phía Noi nhanh hơn máy của Sugar trong trận đấu trước. Cùng là một cái thế như thế này nhưng đối phương xong 3 máy rồi. Máy thứ tư 50% và máy thứ 5 đã bắt đầu có tiến độ. Đổi dạng lăn về khu vực giữa bản đồ. Aurora đang núp lùm ở đây. Aurora mất 0,75 máu và chưa hề được hồi máu. Nếu mà bị Hunter bắt được vào tầm này sợ là sẽ hơi khó. Check lên nhà đôi. Ở đây đang không có thành viên nào của Noi cả. Bắt sai hướng rồi. Bây giờ chỉ cần là Severus anh ta tìm một thành viên nào của Noi thôi là thành viên đó rất dễ sẽ gãy. Bởi vì Hunter có lại tốc biến và còn mắc chiêu nữa. Aurora, một gai trên người Aurora rồi, còn 2 găng tay cho Aurora trong tình huống này. Đổi dạng, búng găng. Không búng găng được, bây giờ mới búng thì né được tỏa gai luôn. Nhưng mà Hunter vẫn còn tốc biến. Đang muốn down luôn Aurora rồi. Chap có thể được quăng ra. Tốc biến. Ôi rồi. Ôi, phép đâu rồi? Đổi dạng lăn đi chỗ khác luôn rồi. Ô, ủa, Severus. Pha xử lý vừa rồi nó hơi buồn cười. Tôi nghĩ là phải tốc biến lấy mạng luôn, sau đó lăn đi kiểm soát trận. Đằng nào bây giờ nếu mà muốn kiểm soát trận này thì lính thuê phải gục, sau đó bạn mới đi kiểm soát được. Bây giờ thì sao? Này lướt 12 né được tình huống tỏa gai của đối phương rồi. Bây giờ tốc biến lên thì cũng không hạ được đối phương. Xử lý hay đến từ người chơi nhà cô trùng học, khó rồi. Nếu mà cái người K2 của bên phía Noi làm tốt thế này thì khó cho Severus rồi. Bây giờ mới có gai thứ hai, nhưng mà anh ta phải đi kiểm soát máy. Aurora đang bốc một máy mới. Oxygen thì áp lực ở chiếc máy chính giữa bản đồ này. Đây sẽ là một tình huống khó cho Severus. Một gai với người Oxygen. Tỏa gai. Lướt 12 không? Lướt 12 né luôn rồi, không bắt được ai rồi. Biết đối phương có 12 tại tội gì phải vội vàng như thế. Cứ lấy gai thứ hai đi đã. 2 lần rồi. Severus bị như vậy 2 lần đã đổi cắm mắt. Quyết định kiểm soát trận đấu này. Và bây giờ máy của Aurora đang được đập. Aurora được gỡ gai rồi nha. Nhưng mà còn một găng tay thôi. Một gai. Thật ra vẫn kiểm soát được. Vẫn kiểm soát được này. Nio này. Nio gỡ gai rồi nhưng mà hết nhánh 12 nha. Tỏa gai, 2 gai trên người và cháp quăng ra mà hạ được luôn là ngon. Chưa hạ được. Chỗ này quăng cháp không được. Quăng cháp đụng trần. Nhưng Nio vẫn sẽ gục. Từ từ máy bên kia của Aurora 14% với Oxygen mới đập được 70% máy, cắm mắt. Đổi dạng. Lăn thẳng Oxygen luôn. 2 máy cuối của Noi rất gần nhau, kiểm soát thắng được trận này. Đôi đập máy trên mắt luôn kìa. 2 máy cuối của Noi rất gần. Ôi, Noi vỡ trận rồi các bạn ạ. Thế này thì Noi vỡ trận rồi. Oxygen một gai trên người. Đổi dạng giật gai đối phương. Nhảy bóng vào người nhưng không, anh ta vẫn sẽ gục. Máy bên kia mới 60%, cắm con mắt. Đổi dạng. Không cắm mắt. Quyết định là sẽ di chuyển về máy luôn, đi bộ về máy luôn. Máy bên kia mới 70 thôi, kiểm soát được. Từ từ, thắng 4 được này. Quyết định kiểm soát máy tốt và để các bạn đợi tí. Alo. So Cerberus maybe has worked himself into a winning position. We'll have to see how well he plays this. And when the survivors, use their self heal, they're gonna have to use it very timely. He's gonna go back to Oxygen, potentially looking for Entomologist as well. Does catch sight of the Entomologist down here. Will Entomologist opt to get up? And it looks like they are, but they're gonna go right down. No! Using that flywheel to stay alive here, but the trap is right here to get that down here. And the question is, can Oxygen prime the Cypher Machine in time? It's really just gonna be a foot race between the Breaking Wheel and the Cypher Prime, but he's actually gonna go for the chair instead, and kind of force them to go for a rescue or maybe just pop the Cypher, and they are gonna go for that pop. They can spectate the Breaking Wheel. Ôi, máy bắt Prime được rồi. Kiểm soát lỗi à? Rồi, thế thì khó rồi. Quả này kiểm soát lỗi là khó rồi. Tôi đi lấy đồ thì cho các bạn nhé. 3 phút tôi quay lại. Mercenary immediately, and now there is a very high chance that the mercenary will have to go down and he will put the papers, but utilizing beautiful elbow, but right there they save for the last
minute. So I think this is crucial because buying so much time, and remember that they just rescue as well the entomologist. So this is very, very crucial moment. But as we know, Acrobat is the slowest survivor that opened the gate. So he knows that maybe he just needs to count this gate first because it's the closest one. And now we see the mercenary is trying to not be found again. Definitely like a moth attracted to the light. He wants to focus on this mercenary no matter what. Yeah, he is going to go ahead and because again, what happens here is if you let that mercenary stay up, then mercenary can push that exit gate, potentially get that exit gate open, and he's going to get the mercenary down here. At least get 2 survivors eliminated, get the bare minimum, which would be the draw here. He's going to share the mercenary as well. But it looks like the survivors, they're able to make it out that other exit gate. So Cerberus had such a strong position throughout that game, just a lot of difference makers. I think the big game changer there was missing the snap on that mercenary. And mercenary was able to elbow pad that snap and avoid that. That was really important because mercenary gets to stay up, mercenary gets to continue to decode and force the breaking wheel to change targets. That was the game changer in this match. If you get that mercenary down there, the Cypher Rush is slowed down. You saw at the end there, they had 2 Cypher Machines split up. If mercenary is on the ground, they don't get to split those Cypher Machines. They're forced to commit to 1 Cypher Machine at middle, which would have been Oxygen's, but all he has to do then is just chase down Oxygen, and no one can work on that last Cypher Machine. So while Cerberus had a very strong position, that one play, missing the snap on the mercenary, was kind of the big game changer there, and it worked out perfectly for Noir. Yes, at the same time, he also changed to Peepers quite quickly as well because he thought that he could change the outcome of the match towards his side with those Peepers. So he put Peepers at the Cypher Machine, at the Survivors, but you saw the cooperation between Noir team, especially with that mercenary that didn't use his elbow pad. Like, what a discipline, keeping the elbow pad to utilize right at the last moment, right at the nick of time to just fly away from the breaking wheel. And also, interesting enough, he didn't bring the tension. Like, I was really wondering whether he would choose the tension or not, because in previous matches today, we saw many breaking wheels do bring the tension. So I think that was really interesting. Yeah, absolutely. Detention's more of a kind of a tie build. You really bring detention as a breaking wheel player when you just want to secure at least 1 kill in the end game, and then assuming you've already eliminated 1 survivor, it eliminates any opportunity for a dungeon escape, right? So detention's very good when you want to get at least 1 survivor or 2 survivors eliminated. In this case, that wasn't really an option for SG. They kind of had to go for as many eliminations as possible. So yeah, it was just kind of a tough situation. They're kind of forced into playing an aggressive trump card and insolence build, and that's kind of a build we've seen be very common in NAAU, very common in Southeast Asia, have some playability in Japan as well. Very less common actually in China. In China, we almost never see left-right builds. We always see detention insolence. We even see some detention and trump card builds or confined space and detention, sometimes no insolence at all from some of the hunters. Of course, Alex in particular being known for that. But yeah, just very, again, left-right, obviously one of the best 4K potential builds there. And it was kind of just do or die there for SG if they wanted to try to tie that round. But Noir taking a 5-point lead, 7-2 after this first round. That's exactly what they want to go for. You can't help but think though, Soy, if you did have a Seer on that team, how much longer could that forward's kite been extended, right? Because the forward went down to that 1 blink. It wasn't an instant blink. So if you had Seer there, they had enough time to react to that, given Owl, keep forward's kite alive even longer, and blink would have already been expended. So it's very difficult for the wheel to down the forward from that position. So yeah, there's just so many different questions you can ask there. But Noir, again, they only needed 1 survivor out. They got 2. They got the job done. They got the bare minimum, and they are taking a lead here in round number 1. Yeah, I think the fact that they found the 4 at the beginning of the match was very scary because in the previous match, the 4 also got found early on. So I was looking forward to see, even though the survivor they got found the same, the hunter is the same, and the map is the same, how come the outcomes are totally different? And I think it's also the play style and as well as the beast. You have to give a lot of kudos to the entomologists that brought the beast, and also that they decided to rescue that for 1 more time. And like you said, it is very risky. It's not something that a lot of teams will do, but Noir did it. They put all the eggs in one basket. Mệt thế. À, It is now or never. We have to say forward. We have to bite that. rồi, each time for the quả lúc kill. nãy là So how hòa đúng không mọi người? Possible. So, Hòa, thế là Sugar sẽ thua 7-2. Khó. last 2 Cypher machines, but the
acrobat got found first, so it only leaves for the mercenary to finish his cipher machine. So it was really difficult for them. So I think the fact that they went for that rescue for the forward really Thật ra trận này hoàn toàn có cơ hội cho Severus really helped them push thắng the 4, ciphers nhưng mà khá là đáng tiếc là anh ta không so I tận think dụng that được. was what is the main difference between the two forward matches that we saw. That one of them was not rescue, and the other one was like, we're gonna rescue even though we have to take hit. And you did mention that the mercenary took a body block. So I think that might also be good because that also gives some extra time for the forward to kite, do a little rebound kite, if you might say so, for buying a little bit more extra time once again. So I think it's all about the time that the survivors can steal from the hunter and drive the game towards their own stakes. Yeah. Yeah, the body block obviously is very important. If you're not able to body block in that position, then the rescue is for nothing. Forward goes down instantly. The breaking wheel gets full presence. Mercenary hasn't been decoding because they were forced to go for a rescue, and they leave with a spike on them already, which already slows them down because then they got to remove the spike before they continue to decode. So if mercenary doesn't take that body block, they don't gain any time at all. Forward still goes down. He's still eliminated, and mercenary just lost a ton of decoding time because they went for a pointless rescue. So. Again, it was very risky play for Noir there to go for that. But ultimately, as you mentioned, actually a very good point. That was also one of the game changers. They don't go for that save. Maybe there's a chance that Cerberus has a chance to get more survivors eliminated. We don't know, obviously, how that would have played out. But, you can only kind of speculate from that position. But, yeah, again, it was very well played by Noir. Again, breaking wheel on this map, it's just so strong. Something we haven't really seen. We've seen, Breaking Wheel is a very good character, but it does struggle a lot against, of course, Flywheel, but also against harassing characters. Forward is a very strong character when going against Breaking Wheel. It's very good for support. It's able to extend the first kites, of the first kiter for a long period of time. But both forwards placed first here, right? We saw both forwards get shot immediately. One forward actually had Flywheel, one didn't. Hình như là ngoài Noi và SKG ra còn một team nữa có người Nhật, hình như là BL. BL nhưng cũng tìm hunter người Nhật về thì phải. Tên là hoặc có thể không phải. Cái này nó mở ra một cái tiền lệ các bạn. Đây là năm sau ấy, họ cứ tìm người chơi khu vực khác về. Chỉ cần đảm bảo có 4 người chơi Đông Nam Á là được, còn lại tuyển 3 ông Nhật về. Đấy, thế là xong. Đánh bây giờ lag cái lag chung đúng không? Giải lag mở rộng ở cái vòng sơ loại này. Còn sau khi mà vào vòng trong thì có server thi đấu rồi thì nó lại khác. Thì người Nhật sẽ lại là bên có bất lợi. Nhưng mà đầu tiên là tôi cứ vào được top 10, top 8, top 12, top 8 mới đã, đúng không? Đấy. Cái kiểu này nó sẽ mở ra một cái tiền lệ là khu vực Đông Nam Á sẽ liên tục có những cái người chơi khu vực khác tiến vào ấy. But you have seen how the meta has changed now, and I think it's because of Flywheel. Now the Flywheel is on the table, then the survivors already know that the hunter will bring Blink, because if they have the Blink, if Breaking Wheel chooses Blink over Excitement, then he can definitely assure a kill. And I think that's what the Breaking Wheel mains are thinking right now. They don't need to bring Excitement as much as before, because in before there was no other thing to do. You have to bring Excitement to counter the forward. But now with the Blink and everything, they think that this is going to be a bit more feasible meta right now. And I think that is one of the main differences now that Flywheel is entering, and it's going to establish, it's going to be a permanent thing here. So I think this is really interesting to see how these both hunters and survivors are switching their traits just to counter each other. Yeah, definitely. It's very interesting as well. And again, we talked about how Flywheel, it really brings down the strength of the Breaking Wheel. And we've seen that happen in every one of these matches so far. Every time the Breaking Wheel goes for, a full presence ability, they can easily dodge that with the Flywheel. We are going to see, it looks like it is. SG does have the option to pick map here. That's going to be very important for them moving forward here. They did go down 1 round to 0. So, having that home field advantage, having that option to pick the map for themselves is going to be very crucial. Looks like Sacred Heart Hospital is going to be the ban here. Kind of one of the more commonly banned maps. Of course, Sacred, it's never a map that either team really wants to play on because, while of course it may be very strong for your survivors, you're also forcing your Hunter to play on one of the most difficult maps in the entire game. I know when I play Hunter in rank, I hate getting Sacred, right? Sacred is it's such a strong map for survivors. Basically, the idea with Sacred is, okay, I got a really bad spawn. Let me just take a hit and run into hospital and we win the game because, how do you kill someone in hospital? So
That's just usually how it goes. So that's why Sacred, of course, will be eliminated here, but it looks like it is going to be Arms Factory. The idea behind Arms Factory, of course, is it's that you don't have to ban Breaking Wheel, right? If you go Arms Factory, you can afford to ban one of the other hunters from CCC, and then they can't play Breaking Wheel because it's Arms Factory. So then they're forced to go with kind of a third round hunter in round number 2. That's why being a Breaking Wheel player can also have its disadvantages. Of course, being weak to Flywheel and being weak to something as simple as a map like Arms Factory. Exactly. If you're weak as a map, particularly. Đấy thì mới bảo năm sau gọi Pipicha về đánh. VIP luôn. Breaking wheel, so definitely can take a other type of lineup, particularly with more decoders and speed up the decoding process and speed up in general the whole. Mẹ nghe cũng được. Năm sau mẹ tìm ông Hunter là pro bên Trung hả? Kéo về đây đánh. Thế là sao? Like I think in our team particularly, they're very good at support. But for Sugar Team, Trung cũng được, Nhật cũng được, không khác gì nhau. They also like to play with stunners because their stunner was banned the Enchantress. So we'll see if the Hunter will also choose to ban Enchantress once again. And if not, then maybe we will see an Enchantress gameplay. So this is going to be really cool because I think Enchantress is one of the new survivors that are being used as a meta nowadays, because in before we don't see her as often, but surprisingly Enchantress is coming in, and I think that is a really, really good survivor to try out, because if she uses the Ape Curse in the perfect moment, it can definitely cancel the skills and delay the game overall. Ok, chúng ta sẽ đến với round đấu thứ 2, cặp đấu giữa Sugar cùng với Noi. Hiện giờ thì BCC sẽ tiếp tục là Hunter ra trận cho bên phía Noi và anh ta sẽ có 4 lượt cấm. Đây là một Hunter đến từ Nhật Bản, hoặc ít nhất là đến từ khu vực đó. Bây giờ chúng ta đang không biết được là liệu anh ta sẽ ngoài có Polun ra anh ta đánh được gì ở cái round đấu này đây. Đây hình như là Bệnh viện Thánh Tâm à? Đúng không? Nếu tôi không nhầm thì là như thế, Bệnh viện Thánh Tâm. Yeah, here we go. The side of CCC here. Hunting in here, the chat, I was reading Eli wants to see Eli. Yeah, I mean, I would like to see that. And it would make sense, of course. Sears is a very good character, but it doesn't seem like it's something that a lot of these teams really favor. So we'll have to see what they go for. But yeah, for CCC here, we're gonna see Breaking Wheel's not gonna be banned from the survivors. I don't know what other hunters they have an option, and Enchantress again in Acrobat. So this is very curious. Two characters that don't really get banned first, but so actually this would make sense for a Geisha. Actually, Enchantress and Acrobat are two of the strongest characters for going against Geisha. So really? Maybe that's something that maybe that's something that this hunter's considering here. Yeah, actually, because Geisha in this map is quite good, quite strong, because the ciphers are actually not far away from each other, especially when you towards the late game. Sometimes the ciphers are quite close to each other, and one of the things to be most afraid about Geisha is end game speed. Like her speed is insane, and it's almost like unstoppable because she can use the dash and immediately fly from one cipher machine to another. Nào, cấm Mỹ Nhân cùng với diễn viên tạp kỹ đến từ CCC. Lại một lần nữa cấm vào những lựa chọn mạnh của bên phía Sugar. Còn Mỹ Nhân kia là của Senie, còn tạp kỹ kia là của Nana. Và bên phía Sugar họ đưa ra lượt cấm vào thư ký ở map thi đấu này. Map này có lẽ là sẽ không sợ Polun, vậy nên họ cấm thư ký đi, đưa ra hai lựa chọn tiên tri cùng với lính đánh thuê. Together followed by the mercenary, very strong, very tough character, and often we see in matches as well. What do you think is going to be the next two picks for the survivor team? Well, Ford obviously wasn't locked in, so it would make sense to see that here. And yeah, with Acrobat off the table, I don't cấm tiền đạo rồi. Vậy là cuối cùng cũng quyết định cấm đi tiền đạo đến từ CCC. Đào vàng được đưa ra. Vậy đây là lựa chọn dành cho Nana. Thế thì con tiên tri kia có thể sẽ dành cho Senie rồi. Cấm nốt đi con cao bồi của đối phương. Ô, team này có ai đánh cao bồi à? Tuyển phó. Thế thì hai giải cứu cùng với hai Kaiter đến từ bên phía Sugar. Còn Hunter thì trong trận đấu này anh ta lựa chọn Galati. Đối với một map như là bệnh viện thì Galati sẽ là một Hunter ổn. Và đội hình này thì cũng không phải là một đội hình có khả năng support cho nhau quá mạnh. Một con cú có những cái nam châm của đào vàng. Tuy nhiên con cú thì có lẽ là cái support ổn nhất trong đội hình này của Sugar. Còn đào vàng thì
Nếu mà anh ta bỏ thời gian đi support thì nhiều khi anh ta sẽ phải chậm lại tiến độ đập máy. Yeah, Sculptor on Arms Factory here again already has Noir already has a lead here, so for CCC just try to hold that lead to the best. Chỉ có Đào Vàng và Tiên Tri đập máy nhanh thôi. Cả thuyền phó lính thuê thì đều là nhân vật bị debuff. Vẫn phải xem người cai đầu của bên phía Sugar họ có làm tốt hay không. Nếu mà làm tốt thì đây sẽ là một kèo có lợi thế dành cho họ. Còn nếu mà làm không tốt thì nó sẽ lại là một câu hỏi khó cho Cerberus ở round đấu tiếp theo. Khi mà bây giờ Noi đang dẫn trước 1-0 với một kết quả là 7-2 rồi. Chênh lệch 5 điểm là một chênh lệch rất lớn. Nếu Sugar muốn comeback lại trong kèo đấu này, họ buộc phải thắng round 2. Hoặc là ít nhất cũng phải thắng. Hòa khó lắm, hòa năm sau thua 5 điểm đánh khó lắm các bạn ạ. Phải thắng đi. Bây giờ Sugar phải thắng trong kèo đấu này. Ok, vậy là Tiên Tri cho Senie, Đào Vàng cho Nana, thuyền phó cho Sugar Daddy, và cuối cùng là lính thuê dành cho bang. Đối đầu với Galati của CCC. Rescuer. So I think one of the second strong rescuers in this game right now, it is going to be after Mercenary, probably first officer. Yeah, that's definitely a possibility. And you know, kind of looking into how this matchup will play out here, is, you know, it really comes down to Mercenary being, you know, not a very chaseable character. Also, first officer, actually, ultimately is a good kiter against Sculptor. So again, I think that's kind of the mindset of first officer over Gravekeeper. So it's really going to come down to, you know, can you find Prospect or can you find Seer here? Obviously, Seer being the next best target. We're going to see the factory spawn from the Sculptor immediately heading towards the water tank front gate area, which is the location of, I think that's the first officer. So rồi, trận đấu bắt đầu. Đây là xưởng vũ khí các bạn ạ. Đây không phải là bệnh viện. Rồi, vậy là tôi nhìn nhầm. Đó là xưởng vũ khí. Và CCC, anh ta đang tìm sai phương hướng. Một tình huống di chuyển đầu game tốt của Sugar Daddy. Một tình huống di chuyển đầu game tốt. Anh ta tránh được tình huống Hunter áp sát được và chạy vị trí khá là ổn về khu vực nhà nhỏ. Ở đây thì Đào Vàng cũng đang di chuyển luôn rồi. Liệu CCC có muốn đuổi vào thuyền phó hay không đây? Không đuổi thuyền phó thì anh ta lỗ. Bởi vì bây giờ Đào Vàng di chuyển xa lắm rồi. Nhưng về bên kia thì có cả Senie ở đó. Hai thành viên của bên phía Sugar, hai thành viên Kiter của họ đều đang ở khu vực đó là góc bao cát. Bắt buộc phải có một người cai rồi. Nhưng mà tình huống chạy vị trí này cũng đã chạy được khoảng 50% máy đầu. Đây là một tình huống chạy vị trí tốt vì họ có tiên tri. Đào Vàng đang có một tình huống xử lý nam châm. Vậy là họ setup được cho Nana cai rồi. Đây là Kiter tốt nhất của bên phía Sugar. Tượng tốt nhưng mà nam châm khá là đau. Ê, giảm choáng nhanh vậy. Ông này cộng mắc giảm choáng à? Cái Đào Vàng, cái nam châm Đào Vàng kéo xa như thế mà cái nam châm Đào Vàng kéo xa như thế mà chỉ bị choáng một tí xíu ạ. Và bây giờ đúng là mắc 3 điểm giảm choáng rồi, còn thêm cả giảm choáng cộng dồn nữa. Chỉ một mình con Đào Vàng của Nana thôi mà cầm đến phải 3 điểm giảm choáng cộng với cả giảm choáng cộng dồn à? Cục thật sự luôn. Để xem đúng không? Vẫn có nhánh soi à? Thế có phải là 3 điểm giảm choáng không nhỉ? Hay chỉ 1 điểm thôi ta? Cái 500 kéo như thế mà choáng đúng 1 giây. Rồi, bây giờ thì cắm cọc sang phía nhà máy rồi. Trận này con cú chưa dùng được đến từ Sugar. Con cú chưa dùng được. Có lẽ là khi mà Nana kéo được cái 500 đó, anh ta không nghĩ đối phương sẽ hết choáng nhanh đến như vậy. Rồi, Sugar Bang ăn luôn một tượng. Tiếp tục là những tình huống tượng đặt ra từ CCC. Kéo được tượng về mà có double down. Thôi xong rồi. Mặc dù cứu được nhưng mà double down luôn lính thuê. Trận này đánh tiếp thế nào đây? Vẫn còn tốc biến cho CCC. Vẫn còn tốc biến cho anh chàng này. Đào Vàng còn chưa hết nhánh 6. Chúng ta đánh vẫn ổn luôn này. Cắm cọc ra. Check bên trên từ từ nha. Liệu có dùng được cú hay không đây? Tượng đặt ra không tốt. 5.7 không choáng được. Tốc biến đang có và thậm chí là không cần phải dùng đến tốc biến. Một tình huống double down và cũng coi như là cai hết cái nhánh 6 thôi, không cai thêm được. Senie phải bỏ máy. Vẫn còn cú. Rồi, tượng hoàn hảo lấy luôn được máu của tiên tri rồi. Thuyền phó của Sugar Daddy sẽ phải vào cứu trong pha này. Bắt buộc phải cứu để câu giờ thôi chứ còn bây giờ đấm luôn. Và ép đối phương cứu sớm. Ép đối phương cứu sớm. Nhầm người rồi. À không. CC đuổi đúng người rồi. Anh ta bị hút nam châm vào cái cây nhưng mà các bạn xem này giảm choáng. Ô,
Phát này lại giảm choáng, phát này thì lại choáng lâu đấy nhở. Dio thật sự luôn, có cú được búp nhưng đó chỉ là chắn được một cái tượng của Hunter mà thôi. Vẫn đang giữ cái tốc biến của mình lại. Anh ta muốn kết liễu vị trí của Nana bằng tượng của mình. Một cặp tượng nữa thôi, không cần mất đến tốc biến. Tượng tốt rồi, nhìn quả tượng này là biết giữa người rồi. Nhìn quả tượng đó của Hunter là biết giữa người rồi. Và mạng đầu tiên dành cho CCC. Tốc biến vẫn còn để bắt người thứ hai. Và cả team đối phương thì giặt dẹo. Vừa soi được vị trí của Sugar Daddy. Nhưng Senie sẽ là con mồi ngon hơn cho Hunter. Anh này mất sẵn 1 máu rồi. Tình huống đặt tượng này là không chính xác. Senie vừa bị cái tượng kéo đi. Vị trí của anh ta đang bị Hunter kiểm soát. Và bây giờ thì vừa rồi là lừa đèn từ CCC nhưng không thành công. Lăn ván. Cửa sổ bị khóa mất rồi. Có cho Senie. Cửa sổ bị khóa rồi. Vẫn còn tốc biến, một tượng gạt của Hunter. Sau đó tốc biến thôi là Senie sẽ gục vào máy của bên phía Sugar là không thể xong kịp. Đấm không chính xác. Đang có một những hướng hit cú. Ôi, tượng đặt trượt liên tục. Đây rồi, tượng trúng đây rồi. Phá ván chứ không tốc biến. Vẫn tiếc cái tốc biến của mình. Rồi, chịu luôn cái ông này luôn. Đã có tốc biến nãy giờ không dùng luôn mà. Định giữ đến trận sau à? Định giữ tốc biến đến trận sau à? Lính thuê của bang đang ở đây. Anh ta vừa hoàn thành xong máy. Tốc biến. Rồi, may quá tốc biến trúng. Nhưng tốc biến trượt quả này thì đi luôn. Có khi bị câu hòa lại trận đấu. Nhưng vẫn là một máy mới dành cho Sugar. Và đây là một tình huống khó khi người đập máy sẽ phải là một giải cứu. 2 máy. Ôi, bốc máy cạnh Hunter luôn mà. Chất chơi người rơi. Bốc cái máy cuối cạnh Hunter luôn. Nào. Bang không còn nhánh 6 nữa. Nãy đã bị double down một lần. Bây giờ lần này ăn một đòn đánh. Không búng găng vào. Chạy bộ vào ghế. Chạy bộ vào ghế. Ôi, tượng đặt trượt rồi. Rất đáng tiếc cho CCC. Đi xuyên qua ván đấm người luôn. Bằng máy cuối 30%. Vẫn tiếp tục là cái máy ở bao cát này. Thôi xong rồi. Hunter nhìn thấy rồi. Xách hẳn về bao cát luôn mà. Không được đập máy. Sugar Daddy sẽ không thể được đập máy nữa. Phải bốc lại máy mới đến từ Sugar. Và đây là một trận đấu khó cho họ rồi. Quyết định bốc máy cuối ở một địa điểm quá là bất lợi. Wow. Con này bốc máy cuối ở chỗ này là sai rồi. So this is just such a good position for this hunter. I would say it's a 4K position, but you also have to keep in mind no detention. So if the survivors ever pop a cipher machine, you know, there's a good chance that they're able to get 1 out at least. But it's just very difficult. Daddy đang tạo dấu tài. Bên kia bang bốc lại máy mới. Họ đang muốn đánh thoát 1 chăng? It's just making it very difficult for SG to have any chance in this match. Yes, it was the difficult the moment they placed the seer right next to the last cipher machine right there, which is almost like only 45%. Không trách So forcing the không trách mercenary tượng à? to do Ông CC này bị làm CC này bị làm sao vậy? Cắm cọc sang phía này. Cắm chưa tới rồi. Ít nhất sẽ có một trận thắng từ 3 người trở lên cho Hunter chăng? Anh ta đang có cho mình teleport, check được tượng về phía Daddy. Ông này check tượng buồn cười lắm nhá. Vừa có dấu chân này, có dấu chân kìa. DC có dấu chân này. Lắc đồng hồ rồi, tele luôn. Đúng rồi. Lắc đồng hồ một phát là lập tức có một tình huống tele. Ván được lật xuống. Tầm này thì có lẽ là CC không sợ phá ván đâu. Búng nốt một găng tay cuối cùng đến từ 3. Tượng cản việc vào ván. Tiếp tục là những tình huống cản tượng vào ván. Không đấm được. Đối phương có một tình huống lật ván tốt. DC cần phải có một pha tượng chính xác ở đây. Rồi, một tượng, 2 tượng. Và một tượng kéo về, sau đó là một tượng nổ kèm. Bây giờ thì đã đi hết đồ rồi. Máy anh ta không xong kịp. Anh ta ăn luôn một tượng thôi, trận này thua 4. Pha tượng ở cửa sổ quá hay đến từ CCC. Một tượng kéo về lấy máu, sau đó một tượng đè lên, sau đó là nổ tượng, lấy luôn cả nửa máu của đối phương. Có mạng. Rồi, thua 4. Yeah, that was definitely very extreme because the moment he changed to teleport, we knew that he wanted to go to the other side. Khó thôi, có lẽ Sugar sẽ phải xuống vòng quay cào rồi. Rush is on point and there's nothing he will do. He didn't decide to change to abnormal or anything, but just
teleport, which is very strong in a map like this with a full presence sculpture. So we'll see now what will be the next step. I think he would just try to avoid a dungeon escape at this point, because that is the only thing that could save the team from just getting one a little bit more points, because Tầm này the chỉ skill có chờ points count. Hunter đã có tele rồi, bây giờ hạ gục được một người trong tele về máy nữa là không thể nào cản được một trận giết một. Ê, từ từ tự dậy, hai người tự dậy cùng một lúc, check tượng được vào vị trí của bang, bang hết đồ rồi nha. Còn hai cặp tượng nữa cho vị trí của CCC. Bây giờ anh ta chỉ cần lấy được một, không, tượng trượt rồi. Đây, nhưng tượng này thì không trượt được và có đòn đánh. Bên kia máy chưa xong, đã đi buông máy rồi. Nhưng mà Hunter vẫn sẽ tele về đó mà thôi. Vẫn còn dấu tay ở đây, vẫn còn dấu chân ở đây, không thể lạc hướng được, và đây sẽ là một trận thắng 4. Bây giờ Cerberus bắt buộc phải thắng 4 này, không thắng 4 là đi luôn trận. Nào, xem ra năm sau phải tính toán để mẹ mày mời PP cha các kiểu về đánh IVC Đông Nam Á mới được. Đấy, khác gì đi sớm ấp đâu. Đấy, xong lại còn đánh thêm cả Hunter Ping nữa. Khó quá. What a scary hunter coming from Noir. Eli, first of all, he was very picky at the beginning of the match because he was not going for the first officer. He was not going for any other, but he wanted to go for, I think, the seer. Thực ra đánh ping vàng thì các bạn cũng phải hiểu, nhìn cả GH thì còn toang kìa, nói gì đến Sugar. GH còn toang 2 trận giết chết 4 rồi kìa. Cái vấn đề là bây giờ bị đánh ở ping cao là bạn đã khó hơn rồi. Đối phương đánh ở ping thường, bạn đánh ở ping cao là bạn đã chấp ping rồi. Sau đó là cái trình độ của Hunter bên Nhật về cơ bản là nó cũng trung bình và cao hơn Đông Nam Á nữa. Khó. One of them, the first kite was around the prospector machine, and then the second kite was around the seer machine. So in this case, I think the hunter got a little bit of the upper hand the moment he chose to just focus on the survivor that was close to this particular decipher, and then when the moment the second survivor was down, when the seer was down, he pulled him to the last cipher. So I think that was really smart from the hunter, to be honest, because he could have chose to chair him. Đúng rồi. Cái mùa IVC này tạo ra một cái tiền lệ mà. Bây giờ thì không thể nào kịp bổ sung nhân lực, các team không thể đi tìm táo hỏa, tìm Hunter Nhật vào kịp nữa rồi. Thì đội nào chuẩn bị trước là mời Nhật, mời Hàn trước là đội đấy tạo ra một cái tiền lệ rất là xấu. Thật. Đội nào mà tạo ra cái tiền lệ đấy sẽ là một tiền lệ rất là xấu. Bây giờ kiểu các đội cũng sẽ đi mời Hunter khu vực khác. As soon as you get shot on the last cipher machine, there's really just not much you can do. Again, Mercenary Forces start a completely new cipher machine with Sculptor's map presence with the chisel. It's just really impossible in Mercenary slow decoding. There's really just no chance from there. Yeah, it's just excellent gameplay from CCC, just not giving anything in both rounds here. And it's very interesting. Nhưng mà bạn đánh chấp ping là khó rồi các bạn ạ. Các bạn đánh chấp ping là đã khó rồi. Cái này tôi phải công nhận luôn đấy. Tôi đã từng bị lạc sang Nhật, tôi đã từng phải đánh ping vàng 120 vì khác khu vực rồi, nên là tôi có thể thông cảm cho cả GS lẫn Sugar về cái việc họ bị đánh ping cao. Bây giờ gãy cũng là điều hiển nhiên thôi. Nó khó chịu lắm, nó không đùa đâu. Không hề đơn giản các bạn ạ. Just like you said, I think that because the Sugar team knew what to ban, they probably heard that this hunter is very strong in cleric, but also they only got one ban alone, so they had to choose which is the one that we could actually get around with, and they thought it was a sculpture in this case. That's why they didn't do the sculpture ban in the first place. But like you said, it really depends, because Sculptor is one of the hunters that has been with us for a really long time, and by now a lot of survivors already know kind of how to counter. So of course I'm pretty sure they also know how to deal with a Sculptor, but I think in this case particularly is the hunter. He utilized the Sculptor ability to get the maximum points that he can, and that's the strength. Even though it's a hunter that's been meta for such a long time, he can still be so strong. Yeah, absolutely. And it's just again, it just really goes to show here. Sculptor is still a character that's just in the meta, and with the inclusion of Flywheel, it's actually kind of interesting to see because it actually makes Sculptor stay at being. Thật ra cái việc não nhảy số nhanh thì mình thấy bình thường vì đây là lách luật đấy.
survival is good against characters. Đây là lách luật đấy các bạn. Single hit abilities. Bởi vì nếu mà mình nhớ không nhầm thì IVC quy định là số người sinh sống ở cái khu vực đó, cái khu vực tổ chức IVC phải đông hơn. Tức là bây giờ ví dụ team có 7 thành viên nhé, bạn phải có ít nhất 4 người ở khu vực Đông Nam Á thì bạn mới được đăng ký. Còn nếu mà quá kiểu 5 người ở 4 người ở khu vực khác chẳng hạn, và chỉ có 3 người Đông Nam Á thôi là bạn không được công nhận. Thế nên là các team chỉ cần vớt khoảng 1 đến 2 thành viên khu vực khác về thôi. Mà cái vòng sơ loại này thì nó đánh ở server ngoài, cho nên là gây lag. Chứ còn vào vòng trong á, chọn location là Singapore ấy, thì mấy ông Nhật mới là mấy ông lag. Các bạn phải hiểu như thế. Đến cái lúc vào server trong ấy thì mới là lúc các đội team Đông Nam Á mới có được lợi thế. Vì lúc đấy đánh server thi đấu là được chọn máy chủ. Mọi người hiểu không? Được chọn máy chủ, được chọn vị trí, thì đánh ở Đông Nam Á thì auto sẽ chọn Singapore. Mà đấy, mà chọn khu vực Singapore là sẽ không bị lag nữa. Bạn sẽ không phải đánh với Hunter ping nữa, bạn sẽ đánh với Hunter bình thường của họ thôi. Còn Nhật thì bắt buộc phải xài giảm ping để có thể đánh được. Đó. Cái này là nó lách luật đó, lách luật, nó kiếm kiểu nó không vi phạm luật thì bọn nó sai ấy. Nhưng mà nó tạo ra một cái tiền lệ rất là xấu cho khu vực Đông Nam Á của mình. Và bây giờ team nào mà muốn đánh lợi thế ở vòng sơ loại là cứ pick Hunter Nhật vào thôi, đánh ăn ping. Vừa phải cái team survival kia ấy, vừa phải đánh với ping vừa phải đánh với Hunter. Again, I don't really know what we don't really know what Cerberus's other options are here. Of course, we saw the breaking wheel in the first round, but cấm 2 giải cứu đến từ Cerberus. So it looks like we're going to see Sculptor ban instead. So yeah, the Survivor's just trying to eliminate any sort of 4K potential. Really the only hunter that has like Bệnh nhân cùng với tạp kỹ là hai nhân vật đầu tiên mà Noi họ nhắm đến. Họ cấm đi Galati của Cerberus. Năm này không được cấm Polun, họ cấm Gala của Cerberus đi. Bây giờ thì tiên tri đang được thả ra nhưng mà Noi không lấy, mà họ lấy tạp kỹ bệnh nhân. Cấm tiếp đi nhà cô trùng học đến từ Cerberus. Thì bây giờ có pick tiên tri không? Nếu có pick tiên tri không? Có. Phải pick tiên tri thôi. Not getting locked in, so this is something again the survivors are really just not wanting to prioritize. So maybe yeah, I don't know. Oh, we're gonna see Seer now get taken, but obviously in this situation, it's just yeah. Cấm mỹ nhân đến từ Cerberus. Rồi. Tiền đạo, lính thuê, ong và mỹ nhân. 4 lực cấm của Cerberus. Anh ta có 2 lực cấm nhắm vào giải cứu và 2 lực cấm nhắm vào Kaiter của đối phương. Theo này Cerberus phải giết 4. Anh ta không giết được 4 thì đối phương sẽ chiến thắng. Và bác sĩ tâm lý là lựa chọn cuối cùng mà bên phía Noi đưa ra. Vậy là cặp đôi cẩu lương cho bọn họ rồi. Một team đi cốt nhanh. Cả 4 thành viên của Noi đều đi cốt nhanh, nhóc dìu cho Cerberus. Amazing if we see an Axeboy gameplay. I haven't seen Axeboy gameplay today, Eli, so I think we're very excited if we see an Axeboy gameplay. And coming in with the psychologists, we're gonna see the golden couple here, the dynamic duet of patient and psychologist, Ada and Emil, everyone's favorite couple. So really it's the first time we see Emil and Ada. So against an Axeboy, Eli, what are your thoughts so far? I mean, I haven't really thought that Eli and Emil could a little bit counter a hunter such as Axeboy. Well, Psychologist, of course, is very strong against Axeboy. Any 3-hit hunter. It's good against single-hit hunters, such as something like an Axeboy. So, and now the Entomologist ban actually makes more sense. When you look at a random Entomologist ban, it's really just like, okay, you know, maybe you don't have to deal with Entomologist support, but, you know, when you have characters still on the table like Psychologist, like Seer, which have been, you know, I guess Psychologist is not really much of a logical ban, but, yeah, the Entomologist ban making a lot more sense. Of course, for an Axeboy player, Enchantress is interesting. Of course, it's fine because you really don't have a lot of better options in this instance. The Survivor's going for no rescuers at all here, so this team comp is it's a very aggressive Cypher Rush team comp. They're kind of just saying like, you know, we have Seer on our team. You're kind of giving us Seer here, so the main strategy is try to force 3 hits, right? If you force 3 basic hits, of course, Seer Owl being one of those basic hits. The Survivors will actually have enough time to pop 3 Cypher machines because there's all basic decoders. There's no slow decoding here. So if you're able to avoid flames, force basic hits as the Survivor side, then you can easily 3 Cypher Kite with very minimal effort. The only problem is that you don't really have a lot of rescue potential, but
in a situation where you only need one survivor out, you don't even have to save here. And also Flywheel is very strong against Axeboy. If they ever go for a flame here and it's in a situation where you can't dodge. Thực ra muốn công bằng nhất thì chỉ cần làm một việc, các bạn biết là gì không? Bổ sung cái việc chọn location vào trong custom bình thường ấy. Như vậy thì nó sẽ chọn server sinh thì mấy ông Nhật bắt buộc phải VPN sang. Đó. Mọi người hiểu không? Mấy ông Nhật sẽ phải chịu lag bởi vì họ đánh khác khu vực mà. Đúng không? Người chịu lag đáng lẽ phải là người từ khu vực khác. Nhưng mà ở trong cái tình huống này người chịu lag lại là người của khu vực Đông Nam Á. Thế nên nó mới không công bằng. Các bạn ạ. Nếu người chịu lag là khu vực Nhật và Nhật bây giờ các ông phải chấp ping đi, các ông đánh từ khu vực khác đến các ông phải chấp ping chúng tôi đi. Thì đấy mới là vấn đề. Nhưng mà người chịu lag lại là chính những cái người ở khu vực Đông Nam Á thì tất nhiên là họ phải đòi quyền lợi rồi. Và ok. DDD sẽ là người cai đầu. Anh ta vừa né được một pha lửa, hay chính xác hơn là Cyberus kéo lửa lỗi thôi. Đây là nhà máy. Đây là một khu vực cai khó dành cho xin lỗi, một khu vực đuổi khó dành cho Cyberus. Đối phương có tiên tri. Một cái cây nữa được cắm ra đến từ Cyberus. Anh ta còn không có khóa cửa sổ các bạn ạ. Không có khóa cửa sổ, pha này chơi rất khó luôn. Đối phương cứ lút cửa sổ thôi, không làm gì được cả. Đối phương cứ lút cửa sổ thôi. DDD đang cai rất tốt với cái cửa sổ. Lửa không trúng rồi. Thôi đi. Tôi trận này giống cút lắm các bạn ạ. Trận này giống cút lắm. Tốc biến sắp có. Nhưng mà đối phương cai vòng quanh đây nãy giờ được rất nhiều thời gian rồi. Mới có 2 máy được đập cho bên phía của Noi mà thôi, họ làm gì nãy giờ vậy? Người còn lại đâu rồi? Tại sao mới chỉ có 2 máy được đập? Ủa, có một ông nào đấy chờ máy hết khóa à? Má, có ông nào đấy của Noi chờ máy hết khóa mới đập à? Sao 2 máy đập được 60, 50, 70 rồi mà. Ôi, lướt 12 né được một tình huống kéo lửa từ nay đâu. Tốc biến lên lấy máu rồi. Amazing gameplay from the Seer right here, forcing the blink out, and now will not come out of the area yet, of the tree area just yet. He still wants to wait. Maybe he's still trying to sack an owl, but now these walls. Nail vẫn còn cú. Người ta búp cú và chưa có một tình huống nhảy pallet. Con cú này chỉ còn 8 giây thôi, kéo lửa không chính xác rồi. Nail cũng không dám nhảy. Đây rồi, có Tero sốc. Hợp lý. Nhưng mà trận này để giết 4 thì vẫn khó. Trận này để giết 4 thì vẫn khó. Này để mà giết 4 cho Cyberus thì vẫn khó. Trận này hòa thì được. Anh ta bắt tiên tri không lâu lắm. Nhưng mà cái thế này thì sợ là thắng hơi khó rồi. Mà thắng thì cũng khó để thắng 4 cơ. Máy đối phương đập khá là nhanh. Bây giờ thì DDD sẽ là người đi cứu. Anh ta đang có lửa tím xung quanh người, thậm chí là 2 cái lửa. Bắn móc vào và né được một tình huống lửa của Hunter. Bị đấm sớm nhưng không sao cả. Anh ta chỉ cần cứu được Nail ra là xong. Nail sẽ được cai tiếp. Anh ta hit được khá nhiều cú rồi, tôi nghĩ vậy. Ít nhất là phải khoảng 50%. Bây giờ kéo lửa lên và đấm luôn đối phương. Chưa xong con cú thứ 2. Nhưng không sao. Tôi nghĩ DDD có thể được truyền máu. Và sau đó là bên phía Noi đánh hòa luôn vào đấu này. Họ cũng chỉ cần hòa round survival này mà thôi. One survivor eliminated, so at this point I think they might just sell the Seer for this moment while they finish the last 3 remaining ciphers. Hunter still hasn't changed the ability, he still got a blink on hand, so I think máy gần xong cả rồi. However, he still already become. Bây giờ không cứu cũng được. Oxygen đang là người buông máy ra để áp lực vào đây. Anh ta vừa bù cái máy cũ ở khu vực bao cát đến từ Nail ở giai đoạn đầu trận. Nó gần xong rồi, nó 78% luôn rồi. Thật ra áp lực vào đây muốn cứu luôn rồi chứ không phải là chỉ áp lực nữa. Nhảy bóng vào, né được lửa của đối phương. Từ từ nha, không có Tero sốc thì cũng không. Ôi, không được rồi. Cứu có 6 đến từ vị trí của Oxygen. Anh DDD đang là người đến máy. Ở đây thì Oxygen cover cho Nail. Nail hồi nhánh 12 rồi. Lửa kéo không trúng. Thôi xong, máy sẽ được đập. Oxygen đang cover, thậm chí là cả Aurora nữa. Thôi toang rồi, máy xong rồi. Ram 4 người cho bên phía của Noi. Lướt 12 một lần nữa né được lửa của Hunter. Tốc biến lên thì máy Ram mất rồi. Thôi mất cả phép cuối trận luôn. Nếu Nail hit được một con cú, hoàn toàn anh ta có thể có một
tình huống nhảy hầm. All four survivors Lửa, ôi, lửa really trúng. possibility. Nice Nhưng defense không there from ngăn cản được but, trận đấu này again, rồi. they're pretty irrelevant. Lửa trúng ở đoạn cuối này thì cũng chỉ lấy được một mạng thôi. There's no Cổng trước đang được mở, cổng sau cũng đang được mở, không cản được đối phương đâu. Anh ta can thiệp ra cổng không kịp luôn với việc mà đã dùng phép ở giai đoạn cuối trận. Cổng sẽ xong và thoát 3 cho bên phía của Noi. 2-0 và round 2 là 8-1. For Noir, an excellent start to their tournament and just excellent gameplay from both the Hunter and the Survivor side here. Cerberus, of course, doing what they could in the situation they were placed in, but again, Axway is it's just really not a 4K potential Hunter, more of a tie Hunter ultimately. And Noi năm nay có khi lại vô địch. Hơ. victory here over SG. Vác Hunter khu vực khác về có khi lại vô địch. Congratulations to Noir Cam. team for the win, but could Là Zero Two chưa chắc là đã cầm chắc được cái chiến thắng của giải IBC này đâu. Hunter and Survivor team Zero Two là đội đang mạnh nhất của khu vực Đông Nam Á, nhưng mà họ toàn là thành viên của Đông Nam Á thôi, không có người Nhật. Ok, họ không có ngoại binh các bạn ạ. Họ không có ngoại binh. Thế là mấy đội có ngoại binh là sẽ là một thế lực mới ở trong IBC lần này, và chưa chắc những cái đội mạnh của khu vực chúng ta đã có chiến thắng đâu. This is going to be also another thing to see, like Flywheel can definitely work very well against the non-meta hunters. That's something to be known. So actually I already incorporated Flywheel in my persona like permanently. I love using Flywheel even though I'm not expert, but I think Flywheel can be really useful at a time. So yeah, definitely taking that notes for that. Yeah, absolutely, and it really, of course, depends on the type of hunter. Again, we saw Sculptor, Flywheel not being as crucial against that type of hunter, but against something like an Axe Boy, it's just so strong, right? If they go for a flame, you can easily just Flywheel to avoid that. It actually didn't end up making a huge difference in this match overall, and it's actually interesting. The Seer that I talked a lot about how Seer is such a strong character, and it should be used a lot of this team comps. Unfortunately, Seer didn't make a huge impact in that match. But it's still just a very good character to have on the table here. So we're gonna look at the final. Rồi, may quá, thời gian dự kiến nó mới chỉ là 9 giờ. Thế là 9 giờ đánh cặp cuối. Nên là hôm nay chắc là nghỉ trước 12 giờ được các bạn ạ. Chắc là nghỉ trước 12 giờ được ạ. Nên là giải nó chỉ khoảng 10 tiếng này. Vẫn được. To get through the Cypher machines quicker and push for an end game. It's a little bit more risky to play this sort of team comp with it's a little bit less stable and having less rescuers as an option, but it's a lot faster decoding, it's a lot more aggressive. In this situation, of course, Noir didn't need to play aggressive. They only needed to get one survivor out, but since it's such a large lead, you might as well sort of try to play one of those aggressive team comps and just kind of use this as practice opportunities for later rounds. Yes, I think Noir team was very confident taking the psychologist patient combo. We don't really often see as a first pick, but towards this type of situation where they only need to get three survivors out and one eliminated, and they perfectly knew what they were doing. They knew that they could sacrifice the patient, but he bought so much time using those flywheels, avoiding those flames, because the machine was not yet primed when the last flame got to him, and he used the flywheel, and that bought the extra millisecond that they needed just to get a pop. So I think that was definitely crucial gameplay right there from the patient. And then and he also, you saw that he didn't really use all his hooks as well. Didn't really have to use them. I mean, again, it's just the Cypher rush there was very important. Patient. I mean, they didn't have to go for any rescues at all, but again, Noir was trying to play a little bit extra aggressive there. And we are going to see, it looks like CCC being kind of the MVP for this match here. The best deductions overall, 2 for Survivor eliminations with the Sculptor and the Breaking Wheel. So excellent job from them. I believe CCC, if I'm not mistaken, a hunter from the Japan region coming in and having a very strong performance, over here in Southeast Asia. So just a very good looking start here for Noir, already putting themselves in a good position moving forward into the later parts of this tournament. And of course, SG playing very well. The survivors in both rounds put up a very good fight against CCC. I mean, we saw in the first round the Breaking Wheel match ultimately was fairly close. Of course, the first trap on the fort being very important, and then in this one, just the rotation was very good for them in the thôi, ít nhất cặp sau thì sẽ không có ngoại binh Nhật Bản các bạn ạ. very fast down. Cặp sau là Rename và LV, một đội đến từ Việt Nam và một đội đến từ nếu tôi không nhầm là Rename đến từ Malai hay sao ấy. Malai Singapore gì đó, họ nói tiếng Trung thì có thể là Malai hoặc Sing. Chắc là sẽ không có người Nhật trong hai team này. May mắn là như vậy thì hai đội sẽ được đánh một cách công bằng hơn.
Yes, and the moment they decided to rescue the seer again, I think that was some extra time. Like they just showed the confidence they have in going for that rescue, and it's something that I think we're gonna see in Noir team. Like they just really confident going with their rescuers, even though the survivor that was rescuing was not a rescue main, they still did it, and I think that shows how all the survivors are well rounded, and they, even though they're not rescue mains, they probably can rescue. I mean, they're not playing as a rescue main, they can still go for that rescue, and I think that was really amazing to see that they managed to push the hunter to a limit where he just is out of resources, because usually what we see is the survivors getting out of resources faster than the hunter, but in this gameplay that we just saw, it was the hunter that got out of resources faster than the survivor, and I think that's something really really scary to look up to, especially in these professional leagues that we are seeing and the coordination they have. It is really really impressive. Yeah, absolutely. We're going to go into a short break here, going into the next round here. Don't go anywhere. We will be back soon. But again, congratulations to Noir. We will see you guys in a few minutes. Năm phút nữa sẽ đến cặp đầu tiếp theo. Kiếm cái gì ăn đi các bạn.
Thôi lo gì cái đại học em ơi. Cùng lắm là mình không vào được cái trường mình mong muốn nữa, chứ còn anh nghĩ là bây giờ thiếu thị trường đại học để mình lựa chọn đâu, đúng không? Không khó như thế đâu. Hồi xưa kiểu còn kiểu khó khăn thi đại học và thi tốt nghiệp tách riêng ra thì mới khó, chứ còn tầm này anh nghĩ là có nhiều lựa chọn cho mọi người vừa sức với mình mà. Ví dụ mình học không phải là quá tốt thì mình chọn một trường vừa sức với mình. Còn mình học tốt mà mình kiểu rớt cái trường mình mong muốn thì là vẫn còn cơ hội ở cho các cái lựa chọn khác mà. Cả học đại học xong thì You taught us that the Shao family xin lỗi, must act trường đại like học cùng lắm thì đi nghĩa vụ quân sự thôi, không sao nhá. unruffled and composed. But what if the powerful seek our downfall? What good is our composure if evil goes unpunished? Forgive me. I must defy our mantra. What? Race to the family. Was I the one who brought this misfortune? Chi. Chi. No, I mustn't hide. For the Shao family, for vindication, and for her safe return. I knew this was a life of hardship, a life of uncertainty and diligence. My only option is to press onward and tread the unknown. The Shao family must act like bamboo in the winter. Unflinching and steadfast in the face of adversity. With steam dense as a veil, and wine sweet as honey, one can't help but relax at the hot spring. Return to basics. Surrender restraints. Relinquish thyself. Like the eagle plummeting straight down, lusting for lambs, hating all lamb souls. Bathe in the spring, we drink. We worship. We indulge. Place at its finest. In July they came, and met in August. For flowers they were named. They stayed and dwelt in September, bathing in the sun. Oh, sway she let down her guard. Grow, lurking Datura, feeding up Rosemary who couldn't let go of discards. Night and night. Hello guys and welcome back to our IVC 2022 edition. This is your caster Soy Milk, and together with Ilayo, we're gonna bring you the casting for the rest of the day. Yeah, welcome back, guys. We did see Noir get a victory in the last round. We are going to move on to our next matchup, which is LUV Love versus RYU. So, just more action for you guys here. We are going to see from RYU. We do have, for those of you who recognize the name, Sneaky on the Hunter side for RYU, which is actually something I'm very excited to see. Always a privilege to watch Sneaky's Hunter play. And then the Hunter for LUV, I'm not even going to try to pronounce, so I'm going to let you do that, Soy, because that's just, I don't, I'm not even going to try that. The hunter from LUV is gonna be Kwon, and then Entity helped me pronouncing that. That was quite difficult to me to pronounce because I don't speak Vietnamese.
But yeah, I remember him from IVA actually. Very strong hunter right there, as well as a sneaky. So these hunters have made a name for themselves during IVA. So really excited to see them again in our IVC. So they're gonna be like really gonna be very strong contestants that we're about to see between LUV and RYU. Yeah, absolutely. Should be definitely could be a hunter-sided matchup going into this one. I do know Sneaky has very one of the strongest hunters out of the Southeast Asia region. Not too familiar with the hunter from LUV, but definitely could be exciting battle. Yeah, again, going into this matchup, we're not too familiar with some of the survivors on these teams, so it's going to be interesting to see how well they're able to play here. And what characters we're going to expect. In the last round we saw a lot of Enchantress getting banned here, and just kind of the lack of the presence of Seer at all, either whether it's whether it was banned or whether it was picked. It really just was not an option for either team. So we'll see if that ends up coming back into play here. In a lot of regions such as China, NAU, even Japan, Seer is a character that just really gets eliminated by a lot of hunters, but it looks like Southeast Asia not really kind of favoring it at all. So, Ủa, người Việt nào? see that. Các từ ngữ nào người Việt? But again, we'll see if that ends up being a factor here. Seer is out of jail, as you guys like to say, so maybe that'll. Người Việt caster trong IVC này có đúng một người thôi. Đấy là bạn NTT. Được chưa? Còn bạn Soimyu này là không phải người Việt nha. And Acrobat, we really have been seeing quite interesting bans for the first ones. Like seriously, Enchantress, that is definitely not one of the favorite bans that we see usually in tournaments, especially we seeing NAU region or even IVL. They don't really ban Enchantress first thing first. So I think it's really good to see whether we're gonna be like, if they don't ban Enchantress, maybe we'll see a very good Enchantress gameplay coming in. But also depending on the hunter side, Kwon is known for having a very strong breaking wheel, and Sneaky has a very strong Bloody Queen as well as Dreamwitch. So I think that knowing that, they will definitely try to target the hunter's weaknesses. And same as for each team, we also study the survivor side. So I think that the first thing first, definitely going to see whether who's gonna get banned first and whether the team did their homework or not, which is definitely most likely because a lot of these players are actually streamers and they also promote their streams, and some players can also like share their own same as you, Eli. Sometimes you stream and you talk about the game and that, so it's kind of like also making the community grow. So I'm very happy to Khổ see quá, that. các bạn bị làm sao đây? Người Việt mà caster của IVC thì chỉ có một người thôi, đấy là NTT, mà NTT là con trai. Ở đâu ra mẹ mình người Việt nữa? It's really interesting to see, especially how this matchup is going to play out. I wanted to talk a little bit about Soimyu này không phải là người Việt. Dreamwitch on one side and a Breaking Wheel on another side. How this sort of matchup plays out is that it really comes down to map. Map is super crucial. When you have similar hunters, like maybe both teams play Dreamwitch or both teams play Breaking Wheel, map, coin flip is less relevant because you're probably picking a map that's good for your hunter, which Không biết đọc tên Hunter vì không biết tiếng Việt. Đấy, thế thì hợp lý. Vãi trưởng nghe Vietnamese gì đó, xong tưởng bà này là người Việt Nam luôn ạ, đau đầu thật. Đau đầu ghê. Chinatown is going to be the biggest, kind of most favorable map for the wheel because it's very good for Breaking Wheel, and it's not very good for Dreamwitch because of how widespread it is. Multiple two-story areas can be difficult to get the leech traps, so that's going to be very important. Now, if in return, if if Sneaky ends up having the option to pick map here, I expect the survivors to ban Arms Factory, the side of LUV to ban Arms Factory, and then maybe go something like Red Church, bad for Breaking Wheel, but if I'm not mistaken, I believe LUV does have map option here, and I think we're expecting to see Chinatown in the first round. Yes, Chinatown is such a good map for survivors such as Priestess, Entomologist, Acrobat, and even Forward. But I think one of the survivors that is a little bit underrated is Annie, the airplane girl, or also known as Toy Merkin, because she can be amazing in this type of second story maps. Because sometimes you don't need to place the catapult, you just fly away from the hunter, and that is a GG's, you know what I mean? So I think like if we see Annie here or Toy Merkin, like I think very excited if she can be utilizing such a map, because her presence can definitely be felt. She can throw items to her teammates. She can put catapults to make them escape, and they can literally go through holes or walls depending on how good your catapult is placed. So definitely Toy Merkin gameplay. I want to see that too very, very soon. Yeah, not only is Merchant good on Chinatown, she's also very good against Breaking Wheel. Basically how that matchup plays out is
the toy merchant will set up a catapult, kind of like on the ground where the breaking wheel is chasing them, and they'll juke the wheel form as long as possible. When the wheel gets out of wheel form, whether they have one spike or two spikes, they'll simply just jump on the catapult as soon as they're getting out of the wheel form and just fly away, forcing them back into wheel form, and it wastes so much extra time. So, yeah, toy merchant, very good character on this map, also very good against the wheel here. So. I think that could definitely be a huge factor. But we'll have to see again how these teams play it out. Merchant it's not a character that really comes up very often because the That's biggest problem true. is that she's not very good against the rest of the meta hunter. She's good against Breaking Wheel, but after that, not too strong overall. However, again, Chinatown, very good character overall for that map. So maybe that's something that comes up, or maybe the survivors want to stay with something a little bit more stable with your standard rescuers, such as Mercenary Ford. Maybe try to go into something like Priestess, depending on what's banned, and then also go into other strong kiters such as Acrobat, such as Entomologist, as you mentioned as well. Entomologist very good at juking the wheel form and supporting with the bees. Yes, talking about entomologists, actually, we haven't really seen a little girl just yet, but we have to remember that little girl is allowed in IBC right now. So definitely looking forward whether we can see a little girl gameplay. Recently, I've seen little girl being utilized a lot together with mercenary, and she being a very, very pesky survivor to hunt, especially at the beginning of the match and late game, because she can just leech onto any of her teammates and just escape, or also give them decoding boost, speed boost, a lot of boosts going on. So I'm really, really interested to see whether they will utilize Little Girl together with a mercenary combo or maybe with another combo. Like, what will it be another combo with Little Girl to work well? Um, well, the most standard, obviously, as you mentioned, is Mercenary. You can also Little Girl can also combine with things like Forward. Little Girl actually has really good synergy with Gravekeeper as well because as you know, when you're a little girl, you're combined with someone. If that survivor takes a hit while the little girl's combined, the little girl will get detached from that survivor. However, if Gravekeeper takes a hit while in Shovel, the little girl actually does not get detached. They'll continue to stay on the Gravekeeper, which is an interesting interaction. But then if you look at something like Wildling, if Wildling gets hit while on Cặp đấu cuối cùng ngày hôm nay, Rename và Loop. Gravekeeper, it's weird interactions how that works. It doesn't really make sense, but that's kind of how the game is built currently. Hai team này đều không có ngoại binh. Gravekeeper is another good character that has great synergy with Đây là một tín hiệu vui. Yeah, that's definitely a possibility here, but I just don't think we haven't seen Little Girl in the last round, and Little Girl can be good against something like Breaking Wheel if used properly, but in a round one situation, there are slightly better options, like better support characters such as Entomologist, Enchantress, Priestess, things like that. And it looks like it is going to be Chinatown, as we talked about. LUV, again, having map pick, that gives them a huge advantage. Breaking Wheel versus Dreamwitch, whoever gets to pick the map gains a really large advantage because now the Breaking Wheel player has a really good map to work with, and the Dreamwitch player has a lot weaker map to work with than they really like to have to normally deal with. Yes, definitely Chinatown. Let's go. Also, another of the favorite matches that I've seen recently, besides Chinatown, is also as Arms Factory and also Red Shirt. So the fact that they chose Chinatown, I think they already have a strategy on their mind. Like they know what are the weakness of the hunter, and they want to utilize this map towards their advantage. So I think the survivor that are definitely going to see either ban or pick, it should be Priestess, because Priestess is actually one of the best survivors that is still meta, and I was surprised they didn't ban Priestess before. So maybe, like you said, Priestess also could work, like it could count. It kind of doesn't counter Breaking Wheel because Breaking Wheel uses Priestess portals to go through them and even shorten the distance. So the only way that Priestess can counter Breaking Wheel is by making the portals longer, so the stun can be a little bit longer as well. So I think that is the only thing that Priestess can bring to the table if it is indeed a Breaking Wheel match. Yeah, absolutely. Priestess again. We saw Priestess get banned in the early rounds for the Breaking Wheel player. Actually, last round. So again, it really is interesting. Will we see Priestess get banned? Are we going to see Seer finally get banned first? Which is actually considered, believe it or not, it doesn't really seem like it from what we see so far. But Seer as the first ban is actually the most standard ban for Breaking Wheel. So again, it doesn't it doesn't really seem like it because of what's happened so far in this tournament. But it is pretty standard for most regions, at least. But Southeast Asia, I'm just going off in their own little direction here, going with something a little bit different. Of course, Priest is getting banned first. Things like Forward could also get banned first as well. If you don't want to have to deal with that forward support, that's definitely something that we'll have to see here. And it looks like
On the Hunter side, we do have Sneaky indicated as a sculptor, which is also a Hunter that she does play, but I think we'll probably see Dream Witch first. Would definitely make more sense for a round 1 situation. And the Hunter for LUV on Soyber, but as you mentioned, also Breaking Wheel is an option for them. Soy actually, Soyber is very good on Chinatown, so maybe if they are a Soyber player, do you think that's potentially an option round 1 for them, or are they going to stick possibly to the Breaking Wheel? Definitely. Kwon is a hunter main. He has mastered many hunters. So even though they put Soul Weaver here, I know for sure he mastered other ones as well. But if he does pick Soul Weaver as the first pick, Eli, it'll be so exciting to see, because we don't really often see Soul Weaver as the first pick for hunter. But coming from a Soul Weaver hunter main, that could be really, really exciting to see. And following up, we see Allegretto with a Magician main. That is so cool, because nowadays we see more and more Magician mains, especially after the buff and getting that speed boost. Chúng nó đang thử nhau loạn single ở trong cái Discord IVC ạ, đau đầu thật. Nói chung là ở đây không có người sai sẽ chỉ có thể là NetE thôi. Ai bảo nó làm 2 khu vực khác nhau xong rồi người chơi khu vực này sang khu vực kia thì lại phải theo hết tất cả khu vực Nhật. Nhưng mà tôi cảm thấy ở đây người còn lỗi sẽ là NetE. Còn các team thì đều có cái lý của họ hết. Ban tổ chức thì họ vẫn làm việc em ạ. Nhưng mà các team thì đang cãi nhau ở trong Discord. Thật ra là một cái nick không hề có trong một team nào vào nói, chứ cũng không phải là team nào cãi nhau với team nào. Nói chung là đây là một nick clone. But anyways, we are going to have Lemon on the prospector side. And on the side of left here, we are going to have a forward player again, another name that I'm going to leave up to you, Soy, because that's one I'm definitely going to get off. I think it's Red Luis, if I speak correctly. And then, wow, last but not least, we have Legacy. Wow, and also GGG. Oh, you know Legacy. Wow, nice. I can pronounce that. Yeah. Anyways, yeah, we're gonna have. They are indicated as a Novelist player. Novelist, unfortunately, not allowed in this tournament. Novelist, obviously, is actually a very strong character, interestingly enough, but just not currently allowed in the competitive scene. So, no Novelist. Yeah, I remember during IVA you were kind of like, I don't think at first, right? Novelist was like the best pick sometimes, but I think IVA kind of transformed you a little bit, making you think that Novelist can be viable for tournament, right, Eli? It's more about how Novelist is used. If Novelist is used as a support character, for example, if you take control of the hunter while they're chasing somebody else, that's really good, because you can get that, gain that person distance. But the problem is, a lot of players, what they'll try to do is they'll try to use Novelist as a main kiter, and Novelist's kiting is not that good, because Novelist doesn't gain distance, and that's something that I would bring up a lot, but he does help somebody else gain distance. That's why he's good. Chúng ta sẽ đến với cặp đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Cặp đấu giữa Ryu và Luke. Sneaky, Hunter của Ryu sẽ là bên ra trận trước, và Sneaky có 3 lượt cấm và survival. Sneaky là một Hunter nữ, mình lại không quen mồm anh ta được. Sneaky cấm đi tiên tri trong lượt cấm đầu tiên, và phố người Hoa là map thi đấu của round 1. Có vẻ như chủ tế cùng với bác sĩ tâm lý sẽ là 2 lựa chọn mà bên phía Loop đưa ra. Tiếp tục cấm đi tiền đạo của đối phương. Vậy là lính đánh thuê đang còn, nhưng có vẻ như là không pick lính đánh thuê là con gì kia? Bệnh nhân à? Đúng rồi, bệnh nhân là lựa chọn mà bên phía Loop đưa ra. Vậy là cặp đôi bác sĩ tâm lý cùng với bệnh nhân. Cặp đôi cẩu lương là có dành cho Loop. Hoặc còn bên phía Ryu còn một lực cấm cuối cùng nữa. Sneaky sẽ cấm đi survival nào của đối phương đây? Có lẽ là cấm luôn lính đánh thuê đi, cho đối phương đánh giải cứu yếu, thì có thể Sneaky sẽ có một cái lợi thế trong giai đoạn đầu trận. Ra map này đánh Polun được này, mà first pick con bác sĩ tâm lý có vẻ sẽ là một sai lầm đến từ Loop. Sneaky cấm gì đây? Tôi nghĩ là cấm nốt con lính đánh thuê đi là đẹp. Đối phương đã không chọn thì mình cấm thôi. Đúng rồi, quyết định cấm đi lính đánh thuê từ Sneaky. Đây là lựa chọn chính xác. Và gác mộ à? Con kia có phải là gác mộ không? Gác mộ cho bên phía
Loop, đây là lựa chọn để chống lại Polun. Và Mộng Phù Thủy là Hunter mà Sneaky quyết định lựa chọn ở round đấu đầu tiên. Đây sẽ là một trận đấu mà bên phía Loop tôi nghĩ có lợi thế về lựa chọn hơn. Bác sĩ tâm lý đối đầu tốt với Mộng Phù Thủy. Chủ tế thì support, bệnh nhân thì có thể đi cứu, vừa có thể đập máy. Và Gác Mộ là một nhân vật có thể vào ghế khá là dễ dàng. Gác Mộ đã được búp ở meta hiện tại ở trong server chính. Thế nên đây là một nhân vật có lẽ là mạnh hơn hồi xưa khá nhiều. Với những cái xẻng khó bị Hunter câu đi hơn. Bạn có thể có cái tình huống bạn giữ lại được xẻng tốt hơn hồi xưa. But Mercenary against Dream, which is such a powerful rescuer, and replace it with Patient, it doesn't really make a lot of sense. I mean, Patient's strong on Chinatown and can be good against Kaiser against Dream, which is used properly, but it's not comparable to Mercenary. I mean, just having that stability of a Mercenary rescuer against a Dream, which is so powerful. So, yeah, this ban pick order from Lev, it really doesn't make any sense, but we'll see how it plays out here. I think it's way stronger. Just take Mercenary. I don't even think Sneaky would ban Patient. I mean, in this situation, Sneaky most likely would ban something like Acrobat, maybe Little Girl. Acrobat very good against Dreamwitch. Little Girl very good against Dreamwitch. Maybe even something like an Embalmer ban just to eliminate any sort of drop potential. But so Sneaky has more win potential. But if you take Mercenary, Sneaky's probably not banning Patient. So it really doesn't make sense there. For Love, but they lose out on one of the best rescuers and they're forced to go Grave instead. And again, Grave's still fine because Grave plays around Patroller really well. But besides that, once Grave's shovels are gone, he's useless. He's still a two-hit survivor, whereas Mercy Rồi, Mộng Phù Thủy dành cho Sneaky. Và đây là một tình huống di chuyển đầu trận về khu vực nhà đôi. Có lẽ sẽ gặp bác sĩ tâm lý. Không, gặp nữ chủ tế ở trong tình huống đầu trận này rồi. Đuổi nữ chủ tế à? Vậy là muốn ép đối phương đục vòng xuống chăng? Pha này mà nhảy xuống dưới là đi luôn này. Và chạy thẳng. Đục cổng xuống. Gặp Hunter ở bên dưới. Rồi, mất luôn một máu. Cai lỗi đầu trận đến từ nữ chủ tế. Hunter được free một hit rồi. Chưa dùng phép thì Sneaky đã lấy được máu của nữ chủ tế rồi. Bây giờ thì thả chó thôi. Chỉ cần một pha thả chó chính xác thì Sneaky sẽ có mạng. Tôi nghĩ là như vậy, bởi vì bạn đã mất nửa máu tầm này rồi thì thực sự là hơi khó. Đây, không, tầm này không chơi được Mộng Phù Thủy kiểu này đâu. Mộng Phù Thủy đi xuyên qua được vòng rồi, bị choáng khá lâu đến từ Sneaky nhưng không sao. Vòng lên được khu vực tầng 2. Đuổi theo nữ chủ tế. Ván được lật xuống. Chó được thả ra. Không kịp nhận máu rồi. Vừa rồi là một tình huống côn máu của Loop nhưng không kịp, đối phương thả một con chó ngắt đi tình huống hồi máu. Ngắt đi tình huống gọi máu của bên phía Loop. Bây giờ thì nữ chủ tế cố gắng đục vòng sang bên này. Không được rồi, sẽ có Tero Sốc bò qua cửa sổ luôn. Máy đập không được nhiều, mới chỉ có một máy xong cho Loop mà thôi. Và đây là một tình huống nguy hiểm dành cho họ. Khi mà đánh với Mộng Phù Thủy bạn còn phải cai hơn là 3 máy. Soi được luôn vào bệnh nhân rồi, rất đen. Một người đi cứu bị soi và một người còn lại là Gác Mộ thì đang đập máy ngay trong cái tầm kiểm soát của Hunter. Gác Mộ đang đâm vào ghế, có vẻ như là muốn cứu luôn. Sneaky vẫn chưa phát hiện ra Gác Mộ. Đây rồi, đổi sang đấm đối phương lấy máu sớm. Phép vẫn đang còn. Chủ tế căn bản là không thể nào chạy khỏi khu vực này. Ăn một đòn đánh rồi. Bây giờ di chuyển theo và ký sinh lên Gác Mộ sẽ là một lựa chọn thành công. Hoặc là bây giờ ra đây ký sinh luôn thẳng bệnh nhân này. Ký sinh bệnh nhân cũng được. Rồi, người đi cứu thứ hai bị kiểm soát vị trí. Ok. Sneaky đang có rất nhiều lợi thế với con Mộng Phù Thủy trong cái round đấu 1A. Bắt được người sớm, kiểm soát được 2 máy của đối phương cơ nhá. Chỗ khách sạn này là 2 máy của bên phía Loop luôn. Đang có một tình huống gọi máu cho Gác Mộ. Rồi, truyền máu thành công. Nếu mà đánh tốt thì có lẽ là Loop vẫn có thể cố gắng câu hòa. Chứ trận này muốn đánh thắng thực sự là khó khi mà những nhân vật của họ không mang tính chất support nhiều. Cái nhân vật support tốt nhất thì đang ngồi ghế luôn rồi. Đang có một tình huống Legacy. Anh ta bị soi một lần nữa. Và Adagio thì đang đâm vào ghế. Đây là một tình huống đào đất vào ghế luôn rồi. Sneaky trèo cửa sổ. Pha này sẽ cứu được. Từ từ nhá. Tero Sốc thì sao? Không có Tero Sốc và body block thành công luôn. Nhưng bên kia có con đệ của Legacy. Rồi, đâm thẳng vào con đệ của Legacy luôn. Tại sao Legacy lại tình huống đặt con đệ ở đây nó là quá bóp. Nữ chủ tế nó lại là một lần gọi máu nữa. Thế thì bác sĩ tâm lý sẽ trong trạng thái nguy hiểm.
3 máy đã xong cho bên phía của Loop luôn rồi, nhưng họ có một người bay và một người nở máu. Legacy bắn được móc đi nhưng khoảng cách khá là gần. Sneaky đẩy chó chủ thể ra. Đây là một tình huống Legacy đã mất móc và đang ở một địa hình khá là khó là khu vực giữa bản đồ. Máy sẽ bị kiểm soát. Máy sẽ bị kiểm soát trong tình huống này. Có một cái máy ở khách sạn và có vẻ như Sneaky không muốn kiểm soát chiếc máy đó. Đang nhắm vào vị trí của Legacy. Vẫn đang có một người nửa máu. Lấy được máu của đối phương luôn rồi. Với một tình huống thả chó tốt. Bây giờ thì hoàn toàn có thể đổi tốc biến khi mà chó chủ thể thì đã thả rồi. Chó chủ thể đã thả thì bạn sẽ không phí phép. Đây có lẽ là mục đích của Sneaky trong tình huống này. 2 người nửa máu. Đẩy một con đệ về phía mà Allegretto đang đập máy. Và đây là một người chơi chỉ còn nửa máu mà thôi. Khi mà đã truyền máu 2 lần luôn rồi. Có thể đổi tốc biến bất cứ lúc nào đến từ Hunter của bên phía Ryu. Tốc biến có thể đổi bất cứ lúc nào. Rồi là một tình huống đẩy đệ đi hơi quá đà. Máy của bên phía Loop chưa được đập thêm khi mà Hunter đứng ở khu vực giữa bản đồ để kiểm soát. Và thôi, lướt 12 né được, nhưng mà tầm này chạy đi đâu nữa. Giúp được một hit, vẫn là quá gần. Và lần này Heavy Attack thì không né được rồi. Một người nửa máu và một người thì lên ghế. Chỉ có một mình vị trí gác mộ của Adagio có thể đi cứu mà thôi. Đây là một tình huống mà mất máu quá nhiều đến các thành viên bên phía Loop. Họ không giữ được đầy máu để đánh thế hòa. Thế nên là với việc mà còn một máy cuối đang đẩy một con đệ ra đến Sneaky. Sneaky đang đẩy một con đệ ra. Muốn kiểm soát chiếc máy cuối của bên phía Loop. Adagio đang vào ghế rồi. Tầm này không có 6 nữa rồi. Tầm này không có 6 nữa rồi. Cứu người luôn. Con đệ chưa về thì cứu người luôn rồi. Đang muốn kiểm soát máy từ Sneaky. Các mộ của Adagio đào đất xuống và chống được một đòn đánh của Hunter. Nhưng máy vẫn đang bị kiểm soát. Legacy đang bốc máy. Hunter đẩy đệ đến rồi. Anh ta bắt buộc phải buông chiếc máy ra trong tình huống này. Bên kia thì 2 thành viên của bên phía Loop sẽ phải cố gắng hồi máu. Legacy, cái móc cuối cùng. Không, đây là anh ta còn đến 2 chiếc móc trong tình huống đó. Và bây giờ thì vẫn còn một móc nữa. Với việc Adagio giữ được đầy máu thì đây là cơ hội dành cho bên phía Loop. Bởi vì bạn giữ được đầy máu đánh với mọi phù thủy là bạn còn có thể đi cứu. Chứ bạn nửa máu gần như là bạn không vào được rồi. Tốc biến đang có. Và đối phương rồi không giải xong kịp đệ. Đối phương tốc biến qua và có mạng rồi. Máy cuối 70% cho bên phía Loop. Nhưng Sneaky về đây xách người lên được lần thứ 2. Ai là người đi cứu đây? Nếu mà gác mộ đi cứu, nếu mà gác mộ đi cứu thì máy ai đập xong đây? Legacy chăng? Vị trí của anh ta bị đối phương kiểm soát luôn rồi. Gác mộ phải buông máy để đi cứu. Lại một lần nữa đẩy đệ về. Lại một lần nữa đẩy đệ về đến Sneaky. Anh ta sẽ treo bác sĩ tâm lý trong khu vực. Xin lỗi, Sneaky sẽ treo bác sĩ tâm lý trong khách sạn và sau đó đẩy đệ về phía Legacy một lần nữa. Máy của Legacy xong chưa? Chúng ta chưa biết điều này. Hình như là xong rồi. Hình như là xong máy rồi. Nhưng Hunter đẩy về đây. Liệu có Pram? Không Pram được. Không Pram được. Sneaky đang đẩy đệ đến. Đấm luôn. Cứu được rồi. Bên kia có người canh máy. Bên kia có người canh máy. Máy Pram. Sneaky kiểm soát lỗi rồi. Sneaky kiểm soát lỗi trong trận đấu này. Gác mộ có vẻ như là một lượt pick khá là chí mạng đến từ bên phía Loop khi mà nó đóng góp vai trò cực kỳ lớn ở ván đấu này. Từ từ nha. Từ từ nha. Có lẽ là các mộ sẽ bị tốc biến. Nhưng mà Allegretto chạy được hay không thì chúng ta không biết. Hunter vẫn có thể đẩy đệ ra để kiểm soát. Sneaky chưa hòa. Hoàn toàn có thể có một trận đấu thắng dành cho cô nàng Hunter này. Khi mà bác sĩ tâm lý vẫn chưa thể nào vào cổng được. Con đệ canh luôn ở cổng rồi. Đấm được Legacy. Nhưng mà tôi nghĩ là Legacy sẽ bò được ra. Bên kia thì sao? Bác sĩ tâm lý có dấu tay dành cho... Thấy rồi, bị phát hiện rồi. Đây là một tình huống mà Sneaky đã phát hiện ra vị trí của bác sĩ tâm lý. Chạy vào cổng là không thể nào kịp được. Chạy lên tầng 2 của nhà đôi. Chạy lên tầng 2 của nhà đôi rồi. Sneaky có thể đẩy đệ về để tìm. Đẩy chủ thể về để tìm. Đi vào nhà đôi không? Có đi vào nhà đôi, thấy dấu chân luôn rồi. Hết mắt đỏ thì vẫn không thể vào được cổng khi mà chỉ có nửa máu mà thôi. Nhưng mà Sneaky đang tìm lỗi. Đây, phát hiện luôn ra vị trí của bác sĩ tâm lý rồi. Chỉ cần một ấn ký sinh thôi là 2 đệ dồn 2 bên này. 2 đệ dồn 2 bên.
Rồi khó cho Allegretto rồi. What I was actually going to say is that Sneaky had a 4-person Thắng a 3. situation to eliminate all 4 Tháng 3 chăng? survivors. Có hầm ở gần, Would có have nhánh 12. after the round on that Ừ. one. But yeah, now it's just kind of a matter of time Có for hầm ở gần, Scrap in the có nhánh 12. gray area. Không, nhưng mà hai con đệ dồn ép hai bên, không làm gì được rồi. Hai con đệ dồn ép hai bên. It's going to be that way because that's the only Lướt 12 né được đòn đánh. nice flight Nhưng mà sau đó thì cũng again chỉ from gục Psychologist xuống mà thôi. will be a Tháng 3 dành cho Sneaky. for the Dreamwitch taking Kiểm soát lỗi ở giai đoạn giữa trận, nhưng mà ở giai đoạn cuối thì Sneaky kết liễu nhanh được các mộ. Yeah, absolutely. Kèm theo đó là In that situation, bắt được vào phương hướng di chuyển của bác sĩ tâm lý và dành cho mình một trận thắng 3. there's no way for them to pop. So what you can do there is instead of prioritizing downing the psychologist with the leech after they were rescued, which is what she went for, and then the cipher machine was already primed. A better play that she could potentially have won with is she puts the spawn follower on the patient's cipher machine, and just kind of maybe hits the gravekeeper, then switches right back to the spawn immediately. Patient can't pop the last cipher machine because he's injured. So then as soon as you hit the leech with psychologist, there's a 3-second before they can switch to the spawn follower. Patient can pop, everyone gets healed. There's no leeches in play. So if Sneaky stays on the spawn follower, camps the patient cipher machine and downs patient shares on the cipher machine, and then uses the psychologist leech to pressure the gravekeeper and the psych, and there's no way the survivors can really win from that position, or it would be really difficult at least. But Sneaky going a little bit too aggressive there, not realizing the cipher machine was primed. Survivors took advantage of that. They were able to get one out, but still a good end game there as well to get one extra kill, turning a tie into a win for the hunter is also very important. But they still got one out, so that's kind of the bare minimum here. Again, you don't really want to get 4-person elimination, but you can see why Dreamwitch on a smaller map like Arms Factory could have easily won from that position, but because Chinatown's such a big map, since the ciphers are so spread out, it took Sneaky a lot longer to bring that spawn follower over to the last cipher and start camping it, which gave too much extra decoding for the survivors and actually allowed them to push for an endgame. And also, you have to give it. Let's take a look at the match stats first, and then we see the main decoder was the patient with 240 seconds. Emil decoder, let's go. But yeah, Sneaky definitely drove the match to the ending. And I want to give some kudos for Love Survivor as well, because the flywheel was definitely on point right there, Eli. They also did some amazing jukes. So I think that was a really nice gameplay from the survivors. They really tried to buy as much time as possible because of, like you said, some of the difficult situations that we see here, who to heal, and especially with the psychologist whistle. As a psychologist myself, I always like to heal everyone. It is this like doctor thing that I have, like I want to heal everyone, but at the same time I know that it could be detrimental for my own health, because then when the hunter finds me, like you said, then there is nothing I can work with. But psychology definitely juked that and used the flywheel 2 times, and was really something that she tried to her best to just keep the match going and keep the stakes as high as possible. But unfortunately it didn't work well, because just like you said, the patient was injured, and also she kind of like also stayed in the middle of the map at some point, and then that might have been something that Sneaky also took advantage of. So yeah. Yeah, absolutely. Yeah, I mean, looking at the position, it was looking really good for Sneaky as well. Just, a reasonably fast down onto the Priestess. They're able to, she was able to get a spawn follower hit as well. That's really important. Whenever you're able to get a spawn follower hit, spawn follower kill with Priestess, you don't have to, as a Dreamwitch, you don't have to expend the leech. That's important. That gives you winning potential. But, because, I don't know, just that endgame situation, the survivors were able to split up that cipher machine. Patient was able to prime that. Sneaky kind of lost the camp on the cipher for a second, and that was enough time for the patient to get that pop off. That's really the game changer, and that's why large maps for Dreamwitch can be difficult, because it takes longer to bring that follower across the map to the last cipher, and that gave extra time for patient. So that was definitely a game changer there. But still a strong endgame, getting an extra kill, turning a tie to a win. So yeah, we'll see what LUV can do to come back here. As you mentioned, their hunter does have Soul Weaver and Breaking Will available. Two hunters that are incredibly strong on this map. So LUV, of course, did have map selection, so their hunter has a lot of room to work with some very powerful hunters here. The question is, what do they want to go for? If they want to try to go for a win in this round one, go for all survivors. Mệt ghê. May quá mà hôm nay không đánh đến 12 giờ. If they're trying to maybe tie things up, Hôm nay mà kéo đến 12 giờ là ngày mai chắc là gãy lưng. Get a draw and at least minimize the damage, they may go Soul Weaver, but I think in this situation it makes more sense just pull the Breaking Wheel now and use that win potential hunter when you have the opportunity.
Yeah, just let's say pull the wheel now because this is the moment that they need those points back. But actually, we don't really know how's the hunter feeling as confident with the soul we were made because like some type of hunter they just feel really confident with one type of hunter. But I believe that Kwon will bring the breaking wheel regardless because just like you said, is the most OP hunter at this moment and the hardest to counter, especially once you hit full presence. Then definitely makes it almost impossible to catch him, especially if you only have flywheel with you and then he already uses the snap, you have nothing left. So also another thing is that I feel that breaking wheel Hunter của is bên phía better lúc bây if giờ they là don't bring Khương thì vậy. they don't bring Khương sẽ insolence, phải cố gắng but cân bằng lại tỷ sometimes số cho họ hoặc they thậm do chí là bring thắng 4. insolence when they want to Nếu get Khương có một trận thắng 4 just fast thì and hoàn toàn có thể lật smooth. ngược lại Don't thế you cờ think cho bên breaking phía wheel lúc insolence trước would rename. work for this type of Tiếp xu của situation? rename thì như vẫn giữ lại những member cũ, không hề có sự thay đổi gì nhiều. Yeah, I mean, Họ tính ra là tham gia khá là nhiều giải rồi. Tuy nhiên thì the only hunter that doesn't really thành tích thì chưa thực sự nổi bật lắm. Alex from Wolves, Đây có thể là một but cái most cơ hội breaking dành wheels cho lúc is đến pretty từ strong phía for some Hunter reason not bringing chiến thắng Team insolence Survival whatsoever. này của rename. So yeah, of course, I think we should expect insolence, and also, I mean, especially in a situation where it's like you need to go for more kills, you got to play something aggressively. Insolence is definitely going to help with that. Now the question is, are we going to see? There's two types of build. Well, actually, there's three types of builds. Assuming we're going to see insolence, there's the confined space insolence build, which doesn't really make a lot of sense for Chinatown. There's not a whole lot of windows that you really care about using confined space on. So I think we're either going to see a left-right build, try to play very aggressively, go with the trump card and insolence, or we'll see a detention and insolence build. This is more of a conservative build, going for just a potentially 3K and just try to tie things up. Again, it depends on the mindset of LUV here. If they want to try to go very aggressive and win this round with a 4 elimination, we're going to see a left-right build. If they want to try to play things conservatively and maybe go for just a 3 elimination, try to tie the round, something like that, we're probably going to see detention, maybe confined space, but it's less likely on Chinatown. Yes, I think that one of the best traits to bring with Breaking Wheel could be, besides Blink, Excitement. Although we haven't seen Excitement recently, but I think Excitement could be very good trait to bring for Breaking Wheel, especially if there is more than one stunner. Because as you saw in before, that when they chose the forward, he didn't choose Excitement. But what about if the survivors choose a full stunner team such as Batter and Forward together? Followed by just support like entomologist or acrobat. I think those type of survivors, even though it's a risky lineup, they could definitely harass breaking wheels so much because butter is works really good through the windows and blocking the windows like you said. Remember you said like it can counter the confined space. So I think that it is really interesting to see whether they could bring a stunner support team rather than just rescue and decode team. Yeah, so the problem with yeah, if we saw Batter and Forward, then we almost would certainly see Excitement. The problem with Batter and Forward is that if you play Batter and Forward, you're having slow decoding with the Batter and Forward players, both of them decoding slow, and normally that's fine. Lâu thế, cho đến round 1B đi. Giữa cái round 1 thế mà kiểu chờ phải 15 phút nữa. Đau đầu thật. It's very hard to stop a mercenary. He's almost always able to get any rescue at any point. So, but if you're going Batter is a good harasser, but he's not a stable rescuer. Batter can get stuffed. He can be good against breaking wheel, but he can get stuffed because he doesn't really have ways to get to the chair quickly. Whereas Mercenary can easily just elbow pad there, Grave Fever can shovel there, Forward can football there. Batter doesn't have transitioning skills to reaching the chair uninjured, which these other rescuers do have. So the problem with going Batter and Forward is that you're slowing down your decoding, but you only gain one stable rescuer in the process. So it really ends up not being a very strong trade-off. Yes, you get 2 harassers, but then it's just it ultimately doesn't really it seems good, but when you actually play it out, it doesn't really work in a lot of instances because you don't have the stability of having good rescuers, right? So that's kind of the problem with going with that team comp, which maybe it'll come up, who knows, but it's very unlikely. It's always good to just kind of have either one Batter or one Forward. But yeah, I mean, anything's a possibility, of course. And of course, if you do go Batter and Forward, you just play too hard, and you play right into Excitement, which is just not really ideal. So, but anything's possible as well. And again, I'm interested to see what bans we're going to see first. We saw Seer get banned first for the Dream Witch. Will we see Seer get banned for the Breaking Wheel here if that's the option for the LUV Hunter? Again, it's the most standard ban, but so far we've seen Enchantress be the most standard ban for some reason. So maybe that's going to be an option as well. We'll see.
Yes, definitely. We see whether we see Enchantress ban once again. However, though, we haven't, we're not quite sure whether the other team has done their homework and they do know that there is Enchantress made. Because usually this type of bans, Ila, I know you find it something weird, but it's definitely because the other team has done their homework and there's kind of like a focus ban. They know the player is a S patch Enchantress, like top 10. You know what I mean? So they going in because they know the risk is to bring such a good Enchantress to the gameplay. So I think that they definitely know why they're doing it. But you believe, funny enough, there's a lot of enchantress that are coming into play nowadays in tournament, and a lot of them are really good. And if the hunter is not ready for that, like if they're not sure whether to ban or not, when they release her, then it can be really cumbersome to deal with because they haven't planned for it as well. And then the three ape stun and also the mini stunts as well can be really scary. And unless you're like a hunter, like kind of like Hell Amber, that feeds up those stunts, then I guess it can be a little bit difficult because what other hunter is a type of hunter that gets advantage of the stunts? Yeah. There's not. Sorry, can you repeat that? Yeah, that Hell Amber gets feed up of the stunts, right? Like the more stun he Right. gets, he can get more puppets. He can get the fire Oh, puppet. so you're saying like what other hunters can like benefit from being stunned? Is what you're... Yes. Oh, okay. Well, I mean, there's really not any. I mean, obviously, besides Hellember, for the most part. I think a hunter that is very good against, like, if you mean like what hunters are good against Enchantress, obviously Hellember, of course, because you can gain flames from the stuns. Dream, which is also very good against Enchantress because you have to get separate stuns for each follower, right? So that's kind of a disadvantage, right? If you get hit with one follower, then they switch to another one, you don't have a stun on that one. It's like, okay, well, what do I do now? Now I don't have any way to kite this follower, and then also Patroller is very good against Enchantress. So yeah, that's kind of Enchantress can be very weak against something like Dream Witch, but Soul Weaver is kind of interesting. It's weird how that kind of plays out. What happens with that is that if Soul Weaver doesn't have a lot of webs, then they can stun the Soul Weaver to slow them down. If the Soul Weaver has a bunch of webs, they can catch up super quick and get a hit before Enchantress can stun. So that's kind of like it's kind of a weird little trade-off of how that will work. Again, we don't really know what type of hunter we're going to see from LUV, but as we mentioned, probably breaking before Soul Weaver. But yeah, I'd love to see a Soul Weaver has come out. It's not a character we see very often, so that would definitely be very exciting. Yeah, I think one of the advantage of bringing Soul Weaver is that you can kill a survivor in anywhere in the map. You don't have to go to the chair. You can just give him a cocoon death. Of course, that is with if you save all your webs. Ủa, lag à? Yeah, I'd love to see a Soul Weaver has come out. It's not a character we see very often, so that would definitely be very exciting. Trời ơi, đến round 1B mà lâu thế, nãy giờ ngồi 15 phút chưa? You can kill a survivor in anywhere in the Mới xong round 1A You mà. don't have to go to the chair. You can just give him a cocoon death. Of course, that is with if you save all your webs. Ủa? Ủa? Má, stream của IBC sập con mẹ nó luôn rồi. Hỏi chấm. Choose the forward. Cũng là trời các bạn ơi, stream của IBC sập mẹ luôn rồi. Đợi tí nhá, để lên YouTube xem. Sub boy. Đau đầu ghê ta. Không. À, mà mày vào trong room rồi à? Thì mày stream của giải sập mẹ rồi mấy đứa.
Thôi stream đến hết rồi anh. Về rồi. Thằng mày cứ login vào game đi. Anh xem bằng điện thoại. Nói là vô để lấy khung thôi mà năm nay vô lấy giải luôn à. Đủ Cái gì? Nhật À, năm ngoái là bọn nó lấy khung thôi, năm nay là lấy giải luôn. khung là vòng loại khu vực. Còn cái À, giải đúng rồi. giải Đấy. này thì thật ra là đây là tiền lệ đầu tiên luôn á, bởi vì trước đó chưa có cái quả nào lấy người Nhật vào đánh cả. Trước đó các năm trước chưa có quả nào cả. Chứ là bọn nó lấy cái khung thôi. Mời anh trong game đi. Đây đàn long. Trời ơi, stream giải sập, đau đầu nghe. Vẫn còn stream của Thái này. Ủa, stream của Thái không bị sập các bạn ạ. Mà stream của tiếng Anh thì bị sập. Nào, lên khởi động tí cho còn tí còn trên. Đâu rồi? Thằng ấy đâu? Thằng Đăng đâu? Stream của Thái không bị sập. Các bạn ạ, stream của Thái không bị sập, sập mỗi stream tiếng Anh thôi. Nhưng mà chắc là phải đợi stream tiếng Anh. Ô, stream của Thái chạy luôn đến phần trong giải này, má vãi chưa? Để xem link Thái. Gọi thằng Đăng online đi. Stream giải tiếng Anh bị sập các bạn ạ. Mà còn stream tiếng Thái nữa. ขึ้นด้วยนะคะและนี่ค่ะตัวละคร Survivor ค่ะ มีการเลือกมาแล้วนะคะ Rồi, mọi người xem đỡ tiếng Thái nhá. Đằng nào chả thế. Xem đỡ tiếng Thái nhá, tí có tiếng Anh xem lại. ไปค่ะแบนไปเหลือให้ทางด้านของ Survivor ค่ะ เลือกอีกหนึ่งตัวละครมาทำการแข่งขันค่ะ ใช่ครับโอ้โห 72 giây đăng cáp tiếng Thái. เนี่ยก็เป็น 2 ตัวที่ติดเมตามากๆเลยนะครับ แต่ว่าแบรนด์แบบนี้เนี่ย อาจจะเล่นเป็นกาลาเทียนะครับผมสำหรับทางฝั่งของฮันเตอร์นะครับ เพราะว่าแบรนด์ตัวฉีกโหดๆหมดเลยนะครับ ไม่ได้แบนมือด้วย เพราะว่าสลิงมันค่อนข้างที่จะ OP กว่ามือนะในด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถแบบว่าดึงกำแพงได้นะครับในจุดสูงสุดซึ่งเป็น Khương, สิ่งที่ anh ta cấm đi nữ chủ tế, bệnh nhân và bé gái ở trong round đấu này. ตัวสุดท้าย Bên ค่ะ phía เลือกเป็น Ryu, Little Girl ไป họ นะคะ lấy tiền đạo, tiên tri, lính đánh thuê và cuối cùng là thợ bán đồ chơi, một nhân vật khá là đặc biệt. ก็โดนแบน Đây tôi đánh giá cao lựa chọn thợ bán đồ chơi này nha. Map mà riêng cái map พอเป็นทางด้านของ phố người Hoa này thì con đồ chơi nó rất là khỏe với những cái chỗ nhảy từ trên cao xuống. Ma nhện dành cho Khương. Anh ta là một main ma nhện và đây là lựa chọn หรือว่า Survivor con bài quen thuộc của mình để cố gắng chiến thắng ở trong round đấu đầu tiên này. Nhưng ma nhện round 1 các bạn ạ. Tôi sợ là kèo này hơi khó. ได้แมงมุมด้วยครับ จะบอกว่าคอมที่ RYU เลือกมานี่สวยเหมือนกันนะ อืมนะคะก็ต้องมาดูแหละว่าจะเป็นยังไงนะคะทอยเมอร์เชนนี่รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกของการแข่งขันนะคะในรอบนี้นะในรอบของ IVC นี้นะคะที่หยิบมานะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นทีมไหนหยิบมาเลยนะสำหรับทอยเมอร์เชนค่ะ ส่วน Survivor ค่ะรู้สึกเหมือนว่าจะมีการหยิบมาเล่นครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Để check xem trên Facebook thì có ก็ còn cái stream tiếng ค Anh รั้ง không nhá. หนึ่งนั่นก็คือครั้งที่ก็อตเจ Không, sập luôn stream tiếng Anh nhỉ. ก็ Sập hẳn luôn rồi. ปกติเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยด่านโรงงานเขาจะไม่ค่อยเล่นกันนะ แต่ว่าที่เห็นเล่นน่ะเพราะว่าเป็นเกมที่ต้องเก็บหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเซิร์ฟเวอร์การเปอร์เซ็นต์ในการเก็บหนึ่งของเขาเนี่ย
แทบจะไม่พลาดเลยนะครับผมก็คือ เป็นตัวที่นัก Mày bán pick luôn đi Cường. เพื่อใช้ในการเก็บ1หรือว่า โอ 2 เค นะ โอ เพ เค ราะตัว มัน มั บัล น ลงยี่ อืม ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องการไล่นิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ใยในการไล่ครับแล้วใยแผ่น Avery stream à? Đâu để anh xem nào. เอาค่ะ ต้องมาดูกันแล้วแหละว่ารอบนี้เนี่ย แผนการเล่นจะเป็นยังไง Đây rồi, có ทีม có. เวฟเอ็กซ์ไซน์นะคะ จะต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย1 คนเพื่อตีเสมอนะคะ เก็บ 2 เพื่อ Vậy เอา tí ช nhá นะ các bạn. ค่ะเอาค่ะแล้วอย่างนี้ก็มีโอกาสทั้งคู่ Rivals are really pesky against Breaking Will, and also Kwon being a Soul Weaver main, he's definitely sure what he's going in, and he decided to do those bans on point. Đây rồi, chúng ta có tiếng Anh lại rồi. And now we'll see the game already starting. Kwon just going in for the second story building or not? Khương sẽ sử dụng cho mình là ma nhện ở trong cái round đấu này. Yeah, absolutely. It looks like he is going Đây là một trận đấu mà Khương cần thắng từ 3 người trở lên. Nếu thắng 4 thì sẽ là tuyệt vời nhất. Thắng 4 thì chúng ta sẽ lật lại kèo đấu cho lúc. Nhưng đây là một thế trận tôi nghĩ là khá khó. Ôi, tên của mấy cái ông rename này toàn là tiếng Trung này, xong bố ai biết ông nào là ông nào ta. Mà đuổi tiền đạo đến từ Khương. Rất là đầu trận của con ma nhện nó sẽ chỉ cố gắng. Ui rồi. Đang định nói là giai đoạn đầu trận của ma nhện nó chỉ cố gắng đi tích tơ thôi, nhưng mà anh ta xả 3 tơ ra, anh ta dí tiền đạo luôn rồi. Chơi rất cục xúc đến từ Khương ở trong trận đấu này. Bây giờ thì sao? Tiền đạo của bên phía Rename. Ở đây có cả lính đánh thuê nữa. Lính đánh thuê cần phải cẩn thận. Hunter có tốc biến rồi, hình như là Khương cầm 62 tốc biến thì phải. Một bảng cực kỳ cục xúc đến từ Khương. Nhưng nếu mà trận này anh ta để đối phương cai được thì cơ hội thắng 3 nó sẽ khá là nhỏ. Không có tiến độ máy luôn mà. Cú tốt. Nhưng mà có quá nhiều những cái tơ. Tốc biến đang còn. Ôi, đâm bóng đi tốt đến từ vị trí của tiền đạo. Nhổ tơ trúng. Không, nhổ tơ là không trúng đến từ Khương. À, các bạn biết vì sao trận này phải reset không? Có một thành viên, trận này lâu không? Có một thành viên của bên Rename chắc là không có nhân vật. Các bạn ạ. Có một thành viên của Rename chắc là không có nhân vật. Thế nên là phải đánh cái chế độ thường này. Đây là chế độ thường này, nó không có cái tiến độ máy. À, các ông đánh giải mà các ông còn không đủ nhân vật thế này. Mới có một máy xong cho bên phía Rename mà thôi. Máy thứ hai của lính thuê sắp xong luôn. Vậy thì bây giờ tính ra là cũng cai gần đủ thời gian là nhét xuống hầm. Hiến luôn đi, Hunter lộ phép rồi. Đề nghị bên Rename hiến quả này. Bởi vì Hunter lộ phép rồi. Họ chỉ cần đánh an toàn kiếm hòa cho vào đấu này thôi. Máy đang được đập cho bên phía của Rename. Lính thuê sẽ là người di chuyển đến để tạo dấu tay. Trận này có một cái tiến độ đập máy khá chậm. Trận này có một tiến độ đập máy khá chậm của thợ bán đồ chơi, có lẽ là chạy vị trí à. Bây giờ máy của thợ bán đồ chơi mới được 30%, lần này 40%. Hunter phi thẳng ra giữa map. Thế thì có khi lại phải cứu rồi. Với việc Hunter dí thẳng ra đây thì phải cứu rồi. Rồi, đấm căng tay xuống. Nhổ tơ là không chính xác. Ôi, nhổ tơ chính xác kìa. Ui, một quả sniper đến từ Khương. Khương chắc chơi mấy game FPS ghê lắm. Nhổ tơ một quả xa như thế xong nhổ trúng vào đối phương luôn ạ. Sniper. Đấy, chắc chơi mấy game bắn súng ghê lắm. Tiền đạo phải chạy ra khỏi hầm thôi. Anh ta chắc chắn là bay trong trận đấu này rồi. Nhưng mà đây là một tình huống nếu khi tiền đạo bay có lẽ là máy của bên phía Ryu sẽ được khoảng xong gần 4 máy. Họ thiếu một máy cuối nữa thôi. Chắc là ông nào thiếu con chơi đồ xong không pick được chơi đồ ấy. Tôi nghĩ vậy. Rồi, bây giờ thì tiền đạo của Rename sẽ bay. Phép của Khương còn khoảng 30 giây nữa sẽ hồi. Và 2 máy sắp xong luôn rồi. Bác sĩ, không phải. Thợ bán đồ chơi đã xong máy. Một tình huống nhổ tơ xa nữa. Nhưng lần này thì lính đánh thuê đã tỉnh rồi. Anh ta không còn bị nhổ tơ xa. Và bây giờ máy ở xe hỏng sẽ bị kiểm soát. Nó khoảng 70%. Thật ra là bên phía của Rename có thể cố gắng bốc máy mới. Họ cần hòa vào đây thôi. Sneaky có thợ thắng 3 và họ cần hòa vào đây là thắng 5-3 đối phương round 1. Bị lag à? Hả? Bị lag à? Hay cái gì? Không, đầu game bị giật một xíu à. Nên nó chấp em. Thì đánh lại nữa. Remake không? Remake đây game này đánh thua. Remake nhá. Game này nó cài thua rồi mấy cái anh chứ nó thua rồi nha. Đúng rồi, nó thua em. Nó thua rồi.
Tôi thua, bạn là nhất. Bạn là nhất. The Soul Weaver is after him. He's gonna try to save those elo pads for the ultimate time. There's also dungeon nearby. Ui rồi ông lính đánh thuê này vẫn ham máy là sai rồi nha. Full presence taking À từ mấy kia máy tiên tri 97% luôn rồi. is already Máy Prime cho bên phía của Rename. Họ Prime máy 3 người thế này thì sợ là hơi khó cho Hunter. Cần có một người tiến về cổng. Lính thuê cần rời xa khỏi chiếc cổng này. Anh ta còn 3 găng tay và máy Prime luôn. Từ từ Khương có tốc biến. Anh ta nhổ tơ trượt rồi. Búng găng đi từ lính đánh thuê. Anh ta có đổi mục tiêu hay không đây? Cổng là thợ bán đồ chơi. Lính thuê có thể về thẳng cổng sau để có thể mở cổng. Ở đây đồ chơi phải cố gắng cai rồi. Hunter có tốc biến, có rất nhiều tơ. Ít nhất phải đặt được 2 tơ nữa đến từ Khương. Rồi gục. Ok. A bit of a downside for the merchant, which is going to be placed on the rockets here. And Exit Gate, Hai thành viên của bên phía ôi Hunter đổi tới lệ. À trận này thế không phải 6-12. Ở đây là lính đánh thuê. Anh ta còn rất nhiều găng tay. Búng găng tốt. Ở đây có ván được hạ xuống luôn rồi. Khương không đủ tơ để đặt thêm những chiếc tơ trong tình huống này. Còn một găng tay cuối đến từ lính đánh thuê. Anh ta búng lên tầng 2. Ui cái găng búng hay vậy. Ôi găng búng thẳng lên tầng 2 luôn mà. Khương gặp khó khăn rồi. 60 giây mắt đỏ dành cho anh ta. Và lượng tơ không còn. Đang muốn giữ cái tơ lên để lừa hướng đối phương. Lừa được rồi nhưng mà lính đánh thuê lăn được qua ván. Có một tình huống nhổ tơ chính xác từ Khương một lần nữa. Cổng bên kia đang được mở. Và đây sẽ là một trận đấu thoát 2 cho Rename. Không cách nào ngăn cản nữa rồi. Một trận đấu hòa đến từ ba nhện. Nếu mà trận này mà chỉ cần hòa thôi thì Khương đánh cái này rất ổn. Nhưng mà anh ta cần thắng cơ. Cái này không đủ rồi. Yeah, definitely going to be a tie for Kuong. So wow, Eli, amazing gameplay. Ôi dồi ôi, nhét vào góc luôn mà. Give it to the Soul Weaver because it was definitely not an easy gameplay coming in with a toy merchant and a seer and a forward. I think À em Cường lên đây chat luôn kìa. Ok em Cường. for this match to develop smoothly. Yeah, that was very important, but the big play was the footballing the blink. That was so crucial. Đuổi. You gotta highlight how Nó mới qua một giáp rồi sao nha. Mất một trái rồi đó. they were Em able to mất get một distance trái. and keep Đợi tí trận sau anh quăng nha nhá. Rồi. Anh xuống mở cửa ra. Mở cửa kìa. Mở cửa cho chị ra. Đâu qua G3 nha. Rồi. Qua G2, qua G2. Ao bá trong nhà tầng nha. Ao bá nhà tầng. Hơn mấy trăm bốn đúng không? Mấy trăm bốn. Đúng Mấy rồi, triệu cầu, mấy hai tầng. Rồi đến G3, G2. Rồi có chiêu rồi đó, có phép luôn hả? Có phép rồi đó. Team đặt nhà tầng nè. Rồi Cần đến ném bóng K2. vô. Có dòng đặt Cái vô, hai tầng. cần ta ném bóng đỏ cho cũng được. Má. Đồ dạng luôn rồi, nó gì đó. Cúp cú đầu á, cúp. Dịch. Ờ. Rồi ok. Mấy thay được còn 12 nha. Ok. G2. Con. C ở đâu? CG1 hay CG1. CG1. Yeah, exactly. Single one, So single just, just play conservatively, and I think about the catapult, I saw actually 2 catapults. Nó So I đang think lăn qua that đuôi the hỏng. merchant definitely knew that there was gonna Thấy be sub a rồi, thấy sub rồi. chance Biết rồi, nó to Có biết gì rồi. để lên xe không? Mày có gì để lên xe không thì để tao cứu. Em có 2 vào. Đây tao Đúng cứu, rồi. tao cứu. Không Thôi được thôi rồi. tôi cứu tôi cứu. K2 Tôi cứu tôi K2 cứu. Ok. Cho nó chạy banh đi, cho nó chạy banh đi được. Massage hả? Massage mà, massage. Massage thì bắn móc vô. Blink luôn. Mất lên. Trời, Blink luôn. Không được cài. Nó cứu vậy mà mày đòi được cai. À. Đừng có chết sao á, đứng chết gần G1 nè. Em chết sau trước lều. Cái gì? Trước lều đúng rồi. What? Thứ hai tầng như. Sao lại leo? Trước 2 tầng, nhầm. Em xây cứu luôn Có mấy leo không hơn? Có mấy leo không Đập hơn nhỉ? máy đây, đập máy đây. em vẫn đập máy mà, em vẫn đập máy mà. Đập máy nãy giờ mà. Mình có ba đúng không? Rồi có ba. Vẫn còn 12 lan vô nhà. Lan qua Q2 luôn. Là mắt chiều tao đi theo á, tao ném cho bóng đỏ. Nó lăn về á. Bóng đỏ rồi, không có tả. Ấy mày chạy vậy? Cả hai. Ui Bên Đầu hai nữa nha. ban. Không đi tới được. Phải xuyên qua vậy mấy chiều hả? Xuyên trước mặt thì sao hả? Đợi tao tới tao boy lock cho thì sao hả? Còn một Đuổi máy tao. mới. thằng này nó Sao? kiểu nó không tin Thấy em được tưởng, 30. nó không tin tưởng đồng đội ấy Cường. Nó không tin là mày sẽ ngắt được cho nó cái tỏa gai ấy. Nó lăn đi đâu? Nó lăn đi đâu? Về hai tầng hay sao á? Nó lăn về hai tầng. Đuổi tao lăn cái lồn gì không nổi. Mấy cái bài sắp xong Là được về. 40 ngàn. Quan Như trọng. không? Cố vậy em tí ơi, em xong em cũng Để được.
Nhưng mà anh báo trước cho Cường là bẫy được cũng thế nhá. Bởi Sao nữa? vì thằng đồng đội của em nó đang đập máy ngay cạnh em luôn. Máy cuối. Yes, that Bên. was super hard. I think now that the other hunter got the upper À. hand, Bật ga rồi á, bật ga rồi á. play a, he's gonna Ờ, play Qua a gây lot ba of luôn. flex, although Thằng this ga hai is cẩn thận á. July, though, Ga hai hay he's trước gonna nhà play tầng vậy ai biết. So all Ga these hai flex là are ga hai Đây là đây một. đây đây đấy đấy đấy. Thấy chưa? Thấy Ôi, thấy trời. thấy máy cuối ở đâu chưa? Không bị móc, móc. Không móc được không? Không được, chết rồi. Mấy em 90. Em chạy luôn á. Mấy ga hai nhiêu rồi sắp? Mấy ga hai tầm 30. Hay á, đủ má mấy lờ có không đọc á, hay á, cũng hay á. Này hỏi ba ấy Hỏi có làm mấy gì? lượt không? Từ đầu game giờ có ai đập mấy lờ đâu. Có ai đập đâu anh. Ai đập mấy nhà Em toàn đập. thằng Re đập mấy ga ba. Với lại mấy nào? Ừ. Mấy đầu của mày là gì? Ga tư. Rồi mấy mẹ ở đâu? Mà mày đòi Mấy giờ mấy cầu, lờ luôn mấy giờ luôn cầu. có. Lờ hoặc tâu lờ, hiểu không? Cú nó trước nữa đi. Không Em ơi, cũng bắt đáp rồi. Tính ra thằng ba lúc nãy mà vào ván hạ ván là có khi thằng Cường cover được cho em lên tàu luôn đấy. Ban. Cover vải luôn lên tàu. Quả anh hit luôn em ăn, quả anh hit đi. Ấy luôn. Để nó cứ chạy bị méo méo là sao á? Chị nó méo qua được nó hay sao? Nó sợ Hunter nó sợ Hunter giật mà kiểu nó không phản ứng lại được cái việc mà mày bảo là mày sẽ ngắt cái tảng ai cho nó ấy. Nó Thế lớn là luôn mà ta. thì em có côn rồi nhưng nó đéo phản ứng à. Nó không tin tưởng á. Nó chịu. Chết ga một á, mình chết ga một. Nếu móng đỏ Nó là mà tao á, chuẩn bị canh đập mấy cái Anh hai sẽ- nè. Nó là qua hơi lều, lăn qua lều. Đập máy luôn đi em ơi, đập máy đi. Đi ra đập. Máy được 20 nha. Chuyên về luôn rồi. Không ăn món nữa, liên quan luôn. Nó lên luôn. Chết rồi. Em chạy nha. Chạy đi, anh tự chạy. Kêu tao á. Chịu. Kêu khoan từ vậy đó. Từ. Giờ nó mày từ vậy nó lăn giờ mày nó giết thằng kia cứu không kịp đâu, mày đợi đi, cứ đợi đi. Nó đang hướng ra nữa. Nó sẽ được á. Em hết rồi, em hết rồi. Ôi, hết Em hết rồi. Mẹ Hunter bắt hướng về Dubai hỏng, sao ông kia báo là Hunter bắt về Dubai quay được mà. Cái lồi gì đó. Nó về đây rồi. Ui, Chết rồi. Dính chết. Gì vậy? Đây đi rồi. Ủa? Ủa nhưng mà thằng kia cũng có, nếu mà mày nhìn thấy mày không bị bắt hướng thì mày vô đi mày núp gì á? Em đâu có biết nó có lăn ngay đó thôi không. Lúc báo em mới đứng dậy em chạy liền á. Ở đây chịu. Nó chưa có tọa đâu, vô đi. Đào đợi chết đi. Giờ mấy ga ba luôn. Cái giờ đập mấy ga ba đi. Đập được nhiêu nào? Ủa từ từ nha. Có mấy ga ba hả ta? Nhầm. Đúng rồi, mấy lờ mấy cuối. Em nghe thôi kiểu ủa chỉ có mấy ga hai hoặc là gì thôi. Mà bỏ ra để gì thôi chết đi. Đập mấy cuối Đầu quả hàng ga đi. hai Đầu hàng đi. Đây thua rồi. Uầy, nó ném cho trái bóng đỏ đẹp quá là đẹp luôn đấy Ban. Em không hề biết gì luôn đó. Em vẫn đâm quả đấy kiểu nó ném bóng đỏ rồi không giật được, không cháp được, đâm thẳng vào ván, lật cái ván xuống, nó cover cho em lên tàu luôn á. Nhưng mà thằng kia không bóng móc vô ghế hả? Sao bị bắt sao á? Cú vậy sao nó cay? Xong rồi cứu xong thì cai luôn ở cái chỗ mà bọn nó support nhau về ga1 mà. Uầy, mẹ anh nhìn vị trí nó đập máy phát anh bảo Cường có dãy thêm khoảng 50 giây nữa game vẫn thua thôi. Nó tự muốn nó giờ đập cái máy lèo luôn ấy chứ. Mà anh nói cái em không biết lần nào đập luôn, em tưởng DE luôn á. Không, thằng súp đập máy ga2 luôn á. Em chết ở giữa ga1 ga2 chứ. Em mà chết, em mà kiểu bị bắt chết ở cái chỗ đấy là nó cam mảnh cuối là cũng cút thôi mà Cường. Game bên. Em cũng hỏi là có mấy lều không mà không thấy không nói. Ai đạp đâu mà. Cái game nào chẳng có mấy lều. Không có lèo thì cũng có sâu lèo. Đúng Hoặc là rồi. có cả hai luôn đấy. Game nào chẳng có mấy lều. Luôn có một máy ở đó. Đầu game giờ có ai báo đọc mấy đó đâu. Mày chứng tỏ là mày không nhận thông tin cho nên mày không biết à? Không, em biết. Ủa, biết thì sao mày không thấy? Em thấy Hưng ở ga 3 em. Đấy. Ủa thế nhưng mà mày là người bốc máy cuối thì mày vẫn phải về đấy mày đập máy chứ. Ai lại bốc ở cái chỗ mà hai từ nó cai ra bao giờ đâu. Mày không biết đồng đội mày cai ở đâu luôn à? Dạ em biết tại em thấy block ở bên chỗ gần ga 1 ấy. Đi ngang qua đó. Thì mày cứ bảo là mày biết xong rồi cuối cùng là cái xử lý của mày nó khác, nó ngược lại hẳn với cái team cần luôn à.
that they need to get an old Đấy, chip. So it really depends how much can you decode while he's on the chair. mày cứ bảo mày biết nhưng mà cái mày làm ngược lại với cái team cần luôn à. Mày biết vị trí, mày biết có mấy lều, nhưng mà sau đó là mày không về đấy đập, sau đó mày phải hỏi lại được không? Còn sau đó là mày biết vị trí hai thằng kia đang cai, mày vẫn đập máy ở đó. Thế bây giờ tao hỏi là thằng Cường mà gục ở đấy, gục cũng luôn ở A1 mà nó không đi tàu được, mà nó bị treo luôn đó thì mày làm sao? Và nếu mà thằng Cường đi tàu được, xong Hunter mày đuổi theo mày thì mày làm sao? Mày chết luôn mà đúng không? Đúng không? Đấy, vấn đề đấy. Yeah, definitely. Rescue is a very important part of, you know, not only Thôi, đi về ngày mai chuẩn bị tinh thần đánh đi về 12 đợt. Thứ nhất là phải 10 giờ chắc mày đánh. Hoặc không cũng phải muộn hơn của 1 tiếng ấy, 9-10 giờ thì nó. Nếu mà suôn sẻ. Đêm. Bây giờ mà đánh nó sớm sớm chứ đêm buồn ngủ á. Thôi chắc chiều bỏ đi ra nên đi chiều ngủ. không đi rank, đúng rồi, chiều không đi rank. Chiều Mình đi chắc rank giờ trưa. đó em đi ngủ. Vì lúc đó gọi em dậy. Dạ. Ngay Forry. Ok. Ban ngoài volume cái nào. Nó mới đánh nào bạn. Tính ra mắc công viên là đánh với Polun hơi bị mạnh đấy, mà chúng mày thua tao hơi bị bất ngờ đấy. Hết cái đu quay xong rồi đến cái cầu trượt đều là chỗ counter Polun hơi bị khỏe luôn, mà nếu là sao chúng mày thua luôn. Một free đúng không? Đúng rồi. Rồi setup lâu quá. Top cuối setup lâu vãi trưởng luôn. Rồi cuối như phải ban biết lại cái thứ mà đúng không anh? Là sao? Không, bây giờ luật nó đổ xuất sắc một lần đấy, không cần phải làm gì nhiều đâu. Cứ thế mà làm. Còn Ria còn đánh được con nào ta? Em còn em tập kỹ. Mà tập kỹ ba rồi. Tập kỹ với mời mày đánh được con gì mày nói. Găm mộ nè, con găm mộ. Không con nào cũng được. Magician cho em đánh cũng được. Được cũng được nha, đánh được không á, đừng cũng được nha. Được. Đánh á. Rồi biết cái máy này. Thấy bả tướng gì cho? Bả tướng bả luôn cho. Thấy nào ít như kiểu shop này nó ban hàng đó. So that's something definitely to keep an eye for. We don't want that to happen, of course, but definitely is some scary hunters will just throw the mirror directly at the survivor and just that's the game. Chim mày, You know, mày tủ like, mai đem đấu mày. Nói gì mày? Lỗ hết giờ. Con bảy tủ, hẳn là con bảy tủ. Ai lồn. Định thua máy. Chắc phải thua mấy ván thì em chỉ cầm máy em suy. Đó mày cầm gì đấy, mày cầm đánh ca đấy. Cái này cầm 9 cũng có, nó đã cầm 12. 12 á. 12 ra, biết đánh 12 vậy? Đây. Em chưa dùng nhiều lắm á. Chưa dùng nhiều. Bảo Ngay xem là Shadow nó có quả nó lướt nó mẹ lấy sáp của thằng ấy hay vãi. Thằng nào? Lát Human à? Lát Human. Lát Human. LC hôm qua đánh cũng lấy được sáp. Quả đó giật sọ để lên sáp. Mấy sáp Trung Quốc nó mới điếm giờ nó đéo bắn đâu. Nó chứ nó bớt á, nó bớt nhóm 12 á. Nó bớt cuối rồi mình mới bắn. Nó bớt nhóm 12 xong mới bắn. Mấy đứa xí nó cũng bớt. Báo nhiêu cổ nha. Biết Hunter báo luôn á, tụi má đừng có sợ, đừng có nghĩ nha. Dạ. Hai tầng. Chạm 1. Rồi, chúng ta sẽ đến với round đấu thứ 2, cặp đấu giữa Loop cùng với Ryu. Sneaky tiếp tục là Hunter chơi trước và đây là map gì đây? Thị trấn say ngủ. Ok. Sneaky sẽ có 4 lượt cấm trong round này. Ủa, cái thằng Moru làm đéo ở đây. Priestess, because you know Priestess in this map is a very popular first ban,
and as well as forward. Since we saw the forward can be quite scary as well, I think forward will be a really good ban pick for this match, especially because we're not quite sure what Sneaky will choose, but I think most hunters will definitely don't like to face a forward. So I think so far we've seen really good forwards coming in, and maybe forward will be the first ban pick so far, and we will really see. Once again, I think I haven't really seen decoders today, right? Like Vẫn chưa đưa ra những lượt cấm rất lâu. Ôi, thực sự hơi bị tốn thời gian luôn. But once again, they need to focus on what is the strategy they want to achieve, and having so many support characters are that more commonly used. I think we're not gonna see much decoders as well. So yeah, looking forward to see. Oh, and right as I was speaking, we see a forward and an Eli ban. Cấm tiên tri và tiền đạo đến từ Sneaky. Móc phù thủy của Sneaky cũng bị cấm đi. Chủ tế cùng với bệnh nhân là hai lựa chọn mà bên phía Loop đưa ra. Vậy là vẫn không lấy lính đánh thuê. Cấm tạp kỹ đến từ Sneaky một lần nữa. Còn lính đánh thuê này, không biết là bên Loop có muốn lấy không? Không, họ không lấy. Kia là lính đánh thuê rồi. Có lấy lính đánh thuê trong lượt cấm, trong lựa chọn thứ 3 của mình. Còn một lượt cấm cuối cùng về cho Sneaky. Nếu bây giờ Sneaky muốn đánh Geisha thì có lẽ là nên cấm bác sĩ tâm lý đi, hoặc là mỹ nhân của đối phương đi. Cấm con gì cuối kia mà pick thợ máy này. Kèo này đánh Geisha được này các bạn này. Sneaky đánh Geisha được kèo này này. Geisha pick được, đúng là Geisha cho Sneaky luôn rồi. Đây là kèo Geisha đá máy thì càng hợp lý hơn. Team thua thì sao á? Team thua còn một vòng quay cạc nữa em ạ. Team thua sẽ còn một vòng quay cạc nữa. Thành ra là chưa phải là hết cơ hội đâu. Vẫn còn một vòng quay cạc để mà vào vòng trong. You're able to get a butterfly on the patient, you wait for them to hook, and then you dash after them. They can't skill check while they're in midair, so Geisha catches up very quickly and can get a free hit on them that way. She can close the distance. Any hunter that can close the distance quickly is strong against patient. So Geisha actually definitely makes a lot of sense here for Sneaky. I'm very excited, Eli. Sneaky Geisha. I'm so excited, to be honest. And just like I was saying, I haven't seen Decoder, but I think they hurt me as well. They're gonna see a Tracy kite coming in. Actually, I'm very excited because Tracy kiting in Ever Sleeping Town while also using the butterfly to skill check. And I think the main thing that survivors will try to avoid is to give this Geisha presence. Because as you know, when the Geisha gets the full presence, she's almost unstoppable. And these survivors, no matter how strong they are, they still can get run of resources quite quickly. So I think that if the main strategy for Sneaky here will try to find either mechanic as its best, because I think patient will be a little bit of a difficult first kite for the Geisha with all those 3 hooks in this map. They can hook it on windows, they can hook it to the graveyard, and everything same as with the priestess portals, and not even talk about the mercenary elements. So I think mechanic, it could be the ideal survivor for Geisha to go after. Yeah, I mean, definitely would be. Obviously, you can find the decoder first. Decoder never is usually considered to be a strong kiter, especially mechanic with slow pallet throwing speed, slow vaulting speed. And then of course, patient is still. Ok, trận đấu sẽ bắt đầu với Geisha của Sneaky xuất hiện ở khu vực cổng biệt thự. Ở đây là ai đây? Ở Geisha này là ai đây? Đập máy luôn rồi. Là lính đánh thuê. Hơi đen một chút cho Sneaky khi vị trí spawn đầu nó không thực sự là ổn. Và bây giờ thì sao? Có vòng support luôn. Và có người ở trong nghĩa địa kìa. Đó chính là thợ máy. Robot thì như vừa bị nhìn thấy rồi. Không, Sneaky không nhìn thấy robot. Ôi, không nhìn thấy robot luôn. Rồi, check lên tầng 2 không có ai cả. Rồi, đặt được robot ở máy khóa luôn rồi. Hợp lý. Bây giờ máy hết khóa là cũng là lúc robot đi code trong trận đấu này. Sneaky đang gặp khó khăn trong giai đoạn tìm người đầu trận. Đây, thấy robot. Và không hề có một phản ứng nào lại đến từ người chơi thợ máy của bên phía Loop. Mất robot luôn rồi. Vị trí của thợ máy cũng sẽ được xác định. Đang muốn một tình huống phá vòng xa. Sneaky đát lỗi. Ok. Sneaky đát lỗi rồi. To break that long distance portal, there is blink on the light. Eli is a very common trait for Geisha nowadays to bring blink, and now we see that mechanic already transitioning. Gặp được thợ máy, nhưng mà máy của bên phía Loop đang đập được khá nhanh. Đây là một trận đấu tìm người không thành công của Sneaky.
Nhưng mà bây giờ thợ máy là một mục tiêu khá là dễ đuổi mà thôi. Skill check, however, the will take the first hit and force to transition away from this second story building, and very be careful because if she falls down here, it will have to be a basement rescue. So that is definitely quite scary for the survivors right now. Yeah, interesting choice that Mechanic could have potentially used fly. Tốc biến đang có. Ôi rồi, vứt bướm đát và bị tàu đâm đến từ Sneaky. Rồi, cơ hội cực kỳ lớn cho Loop. Trận này mà đánh còn không thắng được nữa thì thực sự là gãy này. Trận này đánh mà không thắng thì thực sự gãy luôn này. Đang có một tình huống Sneaky còn tốc biến. Legacy xuất hiện ở đây để cover cho người đồng đội của mình. Muốn body block rồi. Nhưng block cho thợ máy à? Rồi đến lượt thợ máy bị tàu đâm. Vâng, ăn miếng trả miếng. Ăn miếng trả miếng. Giờ đến lượt thợ máy bị tàu đâm. Người sẽ được xách về khu vực giữa bản đồ và kiểm soát máy của người chơi lính đánh thuê. Không, muốn xách sang gây xa rồi. Robot ở gần đây. Sneaky có muốn lấy robot không? Ở đây có vòng. Nên phá vòng đi. Sneaky nên phá vòng đi. Máy của đối phương đang đập khá là nhanh. Sneaky thì vẫn còn cho mình cái tốc biến. Bướm sẽ được vứt ở ghế. Bướm sẽ được vứt ở ghế. Đát xuống. Đấm không hồi đòn nhưng mà cũng không trúng đối phương luôn. Cứu tốt đến từ lính đánh thuê. Tiếp tục là một tình huống. Ôi, muốn lấy double down nhưng không thành công rồi. Bên này thì có vòng của nữ chủ tế. Lừa vòng không? Không muốn lừa vòng. Tham lam rồi. Sneaky trận này đánh không tốt một chút xíu nào cả. Xuyên ván không được. Đát bướm quang. Xoay cam và đấm được thợ máy. Trận này thì có lẽ chỉ thiếu một máy mới nữa cho bên phía của Loop mà thôi. Nhưng đây là lần ngồi ghế thứ 2 của Mechanic. Đổi đá máy rồi. Sneaky muốn phá vỡ cái thế thua của mình ở trong ván đấu này. Thế thua thế hòa. Vứt một con bướm ở ghế. Thấy người vào cứu đát đến và sẽ là một tình huống đấm được nữ chủ tế. Body block không được rồi. Thợ máy gục. 2 người nửa máu. Máy bị đá và họ thiếu máy trong ván đấu này. Họ thiếu cái máy bị đá trong ván đấu này. Ở đây có vòng được đục của nữ chủ tế. Nicky đá cái máy là để cứu lại thế trận cho ván đấu. 2 người đang hồi máu cho nhau trong cái khu vực tầng 2 này bị phát hiện. Có một tình huống đục vòng từ nữ chủ tế và đục rất thành công. Hunter đánh bị chậm mất một nhịp rồi và đục được xuống đến từ vị trí của Lucy. Lướt 12 tốt. Né được đòn đánh. Nhưng mà sau đó thì không có góc cho nữ chủ tế cai thêm được nữa. Trận đấu này vẫn có cái máy bị đá ở khu vực giữa bản đồ. Đây sẽ là một máy rất quan trọng và Sneaky đang muốn kéo người về đây để tiếp tục cam máy. Tiếp tục cam máy. Muốn tiếp tục cam máy là máy mới 80% mà thôi. Đấm thẳng ra luôn. Đấm thẳng ra luôn. 15 giây nữa là có cái đổi phép. Là có cái đá máy luôn rồi. Nên kiểm soát. Nên đánh kiểm soát. Nên đánh kiểm soát trong tình huống này. Dùng cái đá máy. Bên kia thì 2 thành viên của Loop đang hồi máu cho nhau. Bị phát hiện vị trí không? Sneaky đoán vị trí thôi. Chưa nhìn thấy đối phương ở đâu với sự trợ giúp của cái tàu. Cái tàu này quá là OP luôn. Nó che luôn cho 2 thành viên bên Loop họ hồi được máu cho nhau. Đát lỗi một lần nữa đến từ Sneaky luôn rồi. Nãy giờ đát lỗi liên tục đến từ Sneaky trong những tình huống xuyên địa hình. Đang muốn đập máy mới. Đối phương đang muốn đập máy mới. Sneaky thì phải làm thế nào để lấy được thế thắng cho ván đấu này đây. Vứt bướm đát ra. Lần này thì không có đát lỗi nữa rồi. Nữ chủ tế phản ứng hơi chậm. Ăn luôn một đòn đánh. Nữ chủ tế đã ngồi ghế một lần rồi. Bây giờ còn muốn lấy mạng của lính đánh thuê không? Lính thuê còn 1 găng. Đát theo Legacy. Anti-đát tốt đến từ người chơi bệnh nhân của bên phía Loop. Xuyên ván không thành công. Vứt thêm một con bướm nữa thì sao? Không, phá ván rồi. Bên kia máy đã 70.
Với việc Siki không có tele thì giai đoạn cuối trận bên phía Loop hoàn toàn có thể cố gắng thắng 3. Chỉ cần họ cai tốt, sau đó set up một những tình huống vòng thì tôi nghĩ hoàn toàn có thể thắng được trong trận đấu này. Máy Prime rồi. Máy Prime rồi. Lại là cái tàu chắn Sonicky. Trời ơi, quá buồn cái tàu luôn. Đá máy thì sao? Đấm vào vị trí của Adagio rồi. Không đá máy. Sonicky không đá máy, điều đó đồng nghĩa với việc Loop sẽ có thể Prime được máy trong tình huống này. Đuổi vào lính thuê, đối phương có nguyên trái banh. À xin lỗi, chỉ có nửa trái thôi. Đâm bóng đi tốt, nhưng mà đâm hơi nông thì phải. Đây sẽ là một tình huống hạ gục lính thuê. Và đây là một ván đấu hòa rồi. Cổng xa đã được gọi. Đây là một ván đấu hòa. Đầu game Sonicky mất quá nhiều thời gian để tìm người, và sau đó là mất đi cái thế trận của mình. Đây sẽ chỉ là một trận đấu hòa thôi. Bây giờ nếu mà Hunter của bên phía Loop có chiến thắng trước Team Survival của Rename thì thế trận của cái ván đấu này sẽ được cân bằng lại. Còn nếu bây giờ Team Survival của Rename xuất sắc chiến thắng Hunter của bên phía Loop thì đây sẽ là một trận đấu knockout hay không. Trận này mất thời gian tìm người quá các bạn ạ. Mất thời gian tìm người với cuối game đánh không đúng, cuối game kiểm soát lỗi. Với cả đầu game mất quá nhiều thời gian tìm người. Yes, that was so difficult match for the Geisha and for the survivors as well, because you saw the Trump just coming in all with all the rage hitting survivors and Hunter. Like usually we see the Trump would just accidentally hit one side, but this time we saw he hit both of them, so that was so difficult. And I'm sure in the chat they're enjoying that a lot, because it was actually quite funny to see that the Trump just go around and then just casually hit the other one, and I think that was quite funny. We don't see it often, you know what I mean? So I think that was quite cute to see from the Trump just wanting to become the MVP of this match. Yeah, absolutely. It ended up being, I don't know if the Tram actually ended up making too big of a difference, but it's always funny to see the Tram come in and have a little bit of an impact. So that's definitely exciting to see. Yeah, ultimately the first hit on Sneaky with the Tram, you know, it's a Geisha. You're able to catch up very easily with your dashes, so it doesn't really buy the survivor too much distance, but it does buy a little extra time, which is always nice. And then the stun onto the mechanic, it made it harder for the patient to body block, because then you have to body block something, you know, a survivor that's unable to move, which makes it even harder to body block, and it ended up actually working out for Sneaky. So yeah, just like that, we do see the final results here. The survivors did play a tie sort of team comp. Any comp that has mechanic is kind of built just to draw. Nào, chúng ta phải xem bên nào sẽ chiến thắng được trong cái round đấu 2B này. Còn nếu lại là một kết quả hòa thì đây sẽ là một trận đấu phải kéo dài đến round 3. Và thật ra bây giờ nếu mà Khương mà có chiến thắng thì round 3 vẫn sẽ có. Chẳng qua là thế trận nó sẽ khác thôi. Nếu mà bây giờ mà hòa tiếp vào round 2B thì lợi thế nó sẽ nằm ở bên phía Ryu, khi mà họ chỉ cần hòa ở round 3 tiếp tục thôi là họ có chiến thắng rồi. It can definitely help him here with decoding, because both Mercenary and Priestess were busy distracting the Hunter. They cannot really decode, and even Tìm máy bay hơi mắc á. Ủa, chờ cái gì đang chờ cái gì đây mày đó? Dạ, Hunter em nói giờ. Bên kia anh. Ok. Trong thời gian đấy thì hỏi bọn nó muốn đánh map gì đi. And just go back to the other two ciphers that were about to be finished to be decoding, but when she went back, there was already no more time because the cipher machine was already primed. So that's one of the things that Patient really counters Geisha strongly. And also, depending on the player, some players decide not to use the hook so early on, but the one we saw here, he definitely didn't use his hooks as much as we saw before. So I think that really is scary, because Geisha definitely depends on trying to drain the survivors from their items, so then she can become stronger. But these survivors have so much discipline, they only focus on using them when it is a matter of life or death situation. So I think that was really good to see. Nice gameplay from the survivor side, and of course nice Geisha game as well. Yeah, the survivors played conservatively. They conserved items. They played a conservative team comp, which in this situation, they're not so far behind in points where they have to worry about being too aggressive. So it's okay to play, play conservatively in the match, play conservatively with Mechanic. Mechanic is a conservatively. Mà trận này setup lâu ấy mọi người. Trận này setup lâu ấy. Tôi thấy trận này kiểu thời gian chờ giữa trận rất là lâu luôn. Không biết là có vấn đề gì. I assume what they were going for, because that's sort of what the team comp was meant to do. And they were just kind of trying to go for a tie. And then now they're kind of relying on their Hunter
to either get a tie to force a 4th round or get a win here and put themselves, up around here in round number 2. So, or at least, win one of these rounds back. So I think that's kind of the goal here. Is just you're putting a lot of pressure on your hunter to try to win, but I think they have a lot. They have a lot of confidence in their hunter's skill, and that's kind of the game plan here for LUV. Yeah, just like you said, when the geisha chose to change to abnormal, I think that was really clutch because she was so afraid of the Cypher Rush because she definitely went very aggressively right in there to stop the Cypher Rush once and from all. However, though, it was a little bit late in game because as you saw, there was another 2 Cypher machines being done, one in the graveyard and the other one just finished by the bot. So there was no much room for the abnormal to be utilized. And in this case, we saw the more you use it, the less it worked. So I think that sometimes hunters definitely, survivors, sorry, can definitely get into the hunters and make them sometimes switch to the traits that sometimes it won't work as well as if they change to teleport in this case. Because just imagine if the geisha didn't change to abnormal and then just switch to teleport, then she can also potentially get one more survivor with the tension. So I think that was just the way that sometimes survivors do those mind games on the hunters because Eli, you have to keep in mind. Nó không ban đâu, tôi đảm bảo luôn, nó ban combo Pick này, tập nó kỹ ban đi, combo nè. pick tập kỹ đi. Trời ơi, Nó lỡ lỡ mà, mờ rồi. rồi. Còn cuối là Ban- Siro nhưng mà mà, biết nó tập thích đánh kỹ gì nó nha. đánh. Nó ban combo cho coi nè, nó ban combo nè. Anh Bích cao bồi mày. Lấy ong Pick luôn up được. Sao lại cao Lấy bồi? Ra đâu quá được không anh? Ra đâu quá không? Acrobat được luôn. Đánh trong Ra đâu quá rồi đấy, vậy đấy, ra đâu quá đi. Anh định lấy Acrobat từ trước cơ. Tân trước mình pick Acrobat đẹp hơn mà. Nó không cầm lính Anh thuê, rồi. tân cuối mình pick. Hoặc là để Lấy luôn Hưng nha. đánh Acrobat. Đúng rồi, lấy luôn. Thì sao vậy? Thằng Rie mua đánh không gì? Thì thôi đem đánh Evo luôn đi. Em biết Gì? Evo rồi đánh Evo luôn. À. 1-6 đó. Rồi. 1-6 đó. 1-6 là 1-1 phòng mình, phòng quá 6 nha bạn. Đánh. Má, chứ Được không mày. bạn? Không là được hả? Được á. À không, team mình đánh trên bạn ạ. Team mình đánh trên. So that definitely could have been a difference maker, but it just the abnormal is just more of a safer play. Both teams played this round very safe, right? Yes. LUV tried to play for a tie, and then Sneaky played abnormal, switched to abnormal, which is for a tie, right? You're not trying to win if you switch to abnormal in that situation because you can't teleport. So both teams just tried to play it safe, and they both did. They both got a tie. They got what they wanted. So now, but if anything, that probably benefits. That probably benefits RYU because they already have the lead. So a tie here just continues to keep them in that lead. Yes, definitely. I think if the LUV wants to get most points, they definitely need to step out the game, bring all their big guys out, like a forward, mercenary, enchantress come out, and then all those stunners also as well. I mean, I always think that stunners are one of the most annoying survivors for the hunters to go after, and also decoders are, like you said, not the best survivors for winning. So I'm guessing like for you, Lâu thế. Trời ơi, setup trận đấu lâu vãi chưởng ra giữa round mà thế này đây. more like can take more hits, maybe forward, psychologist, and priestess together with mercenary combo, or what would you think it would be another ideal lineup for them to just stay strong against a hunter such as maybe Breaking Wheel or possibly coming from like a strong hunter, a meta hunter, as you may say so. Yeah, I mean, it depends on what bans we're gonna see. We should see Priestess again, considering that it was banned in the first round. I don't know what the next one will be. I think probably it depends on what hunter the LUV hunter is trying to play. If they're expecting they're gonna play Soul Weaver, then it would make more sense for something like Seer and Priestess to get banned. If they're trying to play something like Breaking Wheel, it might make sense for something like Forward and Seer. But then also, Priestess was their first ban in the first round, so I expect them to just go Priestess again right away because Priestess on Chinatown is very good. Priestess on Ever Sleeping is very good. It's kind of a similar situation we saw. Priestess on this map is just it works the same way that it does on Chinatown, and that's not something that that's not something that LUV really wants to. The LUV hunter wants to have to deal with. So I think Priestess will get banned first.
and then it really just depends on whether they want to ban Seer next, Ford next, Mercenary next, something like that. But I expect Priestess to be on first for sure. Talking about Priestess, actually, I do have a Priestess portal right here. The only thing I didn't brought it out earlier is because if you see clearly, it kind of blends in with my green screen. So, does it blend in with the green screen? Because in before when I did the tryout, no, it blended with the green screen. Can you see I it think clearly? I can see it. Yeah, I can see it. Yay! So it doesn't blend. Actually, I made this by myself. I used a cable and some dry fast clay, and then I painted it and glue some stuff in it, and ta-da! A Priestess prop DIY. That's good. Yeah, I would not know Yeah. how to do that. That's pretty awesome. Oh, thank you. Oh, it's just a circle cable, and then just fill it up with clay and wait it for dry. Once it's dry, paint it and. Ủa, ông ba làm cái đéo gì vậy? Priestess portal. Yeah, for those of you who don't know, Soy is like a expert at cosplay. So I am not. So never ask me about that. But No, I think we're expecting one day maybe Eli can do a little either Seer cos because it's quite like like it's one of the survivors that are most popular, right? And then the next one that you could do, I think, I don't know if anybody told you, but you look a little bit like Lucky Guy. Yeah, I've been told that a lot. A little bit, but you don't have glasses, so you just have to wear like some glasses like the square ones that he wears, and then if you want some bottom eyes, if not, you can just be like that. You could look a little bit like Lucky Guy, I guess. Yeah, someone told me I should get a maid outfit and put glasses on, and I can be made Lucky Guy, and I was like, I don't know about that, but Cảm ơn bánh tráng nha. Yes, definitely. Yeah. But yeah, I don't know. I've never actually done cosplay before, but maybe it'll come up at some point during this tournament for me. I don't know. We'll see. Ooh, we'll see. We'll see. Maybe an Eli cosplay, a first time cosplay on a string. Yeah, that'll be so cool, Eli. Really looking forward to see whether you could surprise us or not. And then well, actually, for this is the first time casting together such a long IVC. I mean, such a like official tournament, if I may say so, because we did cast the IVA. So that's really nice casting together with you, IVA. I learned so much. But this time, though, what we see is that actually the meta is a little bit different, and then there's also less survivors out. Like Novelist is not allowed. Professor just came in, so he's definitely not allowed as well. And then what we have seen today, though, Trận này làm cái gì mà lâu thế? said before, because you just come from NAU and your team just won NAU tournament, so you coach Fusion, and Fusion has a really strong both Geisha and Clerk. So what do you think are the main reasons why Clerk could be the next hunter to be meta, and do you think it is actually going to be meta or not? Clerk probably won't be, just because the problem with Clerk is like Clerk's really good if you kind of pull it out as a surprise and teams aren't really prepared for it, and they aren't really prepared to play against a Clerk. I think that was kind of the game plan. Back when I was coaching Fusion for playing against B4U in the finals, is that maybe we could surprise them with Clerk, and it's something that they wouldn't expect, right? So Clerk's a really good character when teams don't expect it, because if you practice a lot for Clerk and you master playing against Clerk, then she's actually very easy to beat. But a lot of the time, a lot of teams, what they'll do is they won't really focus on Clerk, and they'll focus on meta hunters like Breaking Wheel and Dream Wish and Sculptor and Bloody Queen and things like that, right? And Geisha. And then you can sometimes surprise them with Clerk. It's kind of just like a surprise option that teams don't really expect, right? And that's kind of where Clerk can come out. But that's why we don't really see Clerk used a lot in Japan, because a lot of the teams in Japan, they practice every day. They practice every hunter. They're prepared for everything, right? And Clerk, if you try to pull out a Clerk against them, they're going to be prepared for that sort of that matchup. Whereas with China as well, sometimes we see Clerk get used a little bit in China, but it still ends up not being as strong because a lot of the teams are prepared to play against Clerk. And in NAU, a lot of the teams practice for the meta hunters, right? You practice playing against Sculptor, you practice playing against Wheel, you practice against Chưa trận 2B đâu các bạn ơi. Không hiểu sao có vấn đề gì setup trong trận này mà nó lâu đến như thế luôn á. to your advantage and surprise them with Clerk. So that could also be a possibility here in Southeast Asia.
we'll have to see. You know, we did see Clerk get used earlier today, back when. Tự nhiên Thôi, thôi mà. Mẹ ủa tốt cho người đó mà. cái thằng Hay quá, ban hay quá. cái thằng Dạ. ban mẹ, đầu game chạy như thằng ngáo ngơ ấy, thế em sao lại chạy hướng giữa map mà không chạy hướng phía Chạy cái xa, chạy cái xa. Em Hả? ở lề đường. thì Em lề chạy hướng đường gì nhưng mà hả? em Không muốn gì. về nhà 2 tầng giữa map em còn hướng khác để đi mà. Hướng cổng gì Mẹ đi. Windows rồi. Hướng đúng rồi, hướng cổng nghĩa địa chỗ đấy kể cả Hunter nó có dí sang em ngay sau lưng em là cái chỗ để cai rồi đúng không? Dạ. Xong rồi cả cái đoạn mà em nhảy từ trên cửa sổ xuống nữa, anh bảo em rồi. Cái nhảy cửa sổ đấy xong chỉ có 2 phương hướng cho em thôi, một là đục vòng về gây xa, 2 là về nghĩa địa đúng không? Em chạy vào mặt Hunter tự nhiên là free hit cho nó mà đuổi em tiếp được trận này chắc thắng được đâu nha. Đúng rồi, em định nói quả sao nó nhảy cửa sổ mà nó không chạy về gây xa mà nó chạy vô mặt Hunter. Đúng rồi, một là rẽ trái chạy về gây xa, 2 là chạy thẳng về nghĩa địa. Nếu mà thằng Siru có hướng về nghĩa địa thì em về gây xa, em đục một cái vòng em lên lại nhà 2 tầng giữa map được mà. Đúng không? Em quên. Rồi. Mày vô đây Moro. Mời em mời Moro đã. Đâu tới lượt team sau kia đánh mà. Tụi mày mời chia đông vậy? Bữa thôi. Thì để em ao. Albert đi xong Một rồi người like. một thằng nào đấy stream lên cho mọi người lại xem. Zero PC đúng không? Stream được không? Siru là PC. Được. Moro đâu? Em BT điện thoại hết pin rồi. À ok. Vậy Moro Siru đâu? nhảy, Đâu? Siru nhảy bóng đập mặt vào tường nhá, đi mày. Em thấy á, ở đây em thấy mà. Em đứng kia thì em thấy mà. Đúng nhưng em rõ là em đè cái hình cái bóng nó ra ngoài rồi. Không, nhiều lúc nó bị vậy thì nhiều lúc nó cũng bị vậy. Bị kẹt đấy. Em đè cái bóng nó ra ngoài hẳn em mới nhảy nha, xong dính tường không thằng Hunter này làm gì bắt giết được em. Nói chung là gà. Đúng rồi, quá không. Gà. Tempo and this game tempo is so important for both Survivor and Hunter, and messing a tempo so important such as popping the cipher can really mess up the whole situation. So I think Explorer, in my opinion, could be a very interesting Survivor to counter Clerk. Yeah, Explorer would be good against Clerk because yeah, as you mentioned, can instantly pop cipher machines. But the problem is a lot of the time teams aren't really, when you play Clerk, it's because teams aren't expecting it, right? Like Lâu quá các bạn ơi, cái cặp này nó bị làm sao vậy? Ủa, có một cái chuyện ban pick các thứ thôi mà sao lâu thế? Ơi, muộn lắm rồi. Nó kiểu ngồi chờ một cái ban pick ấy mà lâu vãi trưởng đã 20 phút hơn rồi. So I think that's kind of the that's how that would come up. Again, Clerk only really is a good surprise option when you know teams aren't expecting it. And so, for example, they play a team comp to counter Hunter. You're like, oh, I'll counter you back by playing Clerk, right? Something like that. So, but if Explorer ever comes out, we'll just never really see Clerk because it's just Explorer counters Clerk really well, as you mentioned, right? So it would be really challenging for a Clerk player to actually play effectively against an Explorer. Yes, and the most difficult thing about Explorer to do is to kite because he's quite naturally slow. I don't know if he's because he has this heavy backpack carrying it around, super heavy with all those treasures, all those pages, but he's really slow at kiting. But I've seen some few players that can definitely take the most out of the Explorer kites. But I feel it's very difficult to kite with Explorer. I don't know if it's because of the nature, kind of like mechanic, I guess. But I definitely feel less agile when I kite as an Explorer than with other survivors. So I definitely think Explorer is a very difficult survivor to master. So for you guys Explorers out there, if you are an Explorer main, I really have a lot of respect for you guys. And shout out to one of my best friends that is Explorer main. His name is PPC Tiayo. So yeah, definitely kudos for you for being main Explorer. And yeah, how about you, Ila? Have you ever tried to play Explorer as in rank or something like that? Yeah, I played Explorer before. I really only play Explorer when we expect it to be like a photographer or something. I remember the last season or the season before, sometimes we'd play against this photographer player a lot who was, because a lot of time there's really not a lot of photographer players in top tiers because photographer is not a very strong hunter, but like sometimes we'll see, there was this one player in NAU who was like a top photographer player, and we would get them a lot in rank, and every time they went photo, they would ban Seer and Mechanic, which isn't very common. People don't really ban Mechanic that much, but they would always ban Seer and Mechanic, so we're like, oh, okay, Seer and Mechanic is probably the photo player. So then you play Explorer's really good against photo, because you know the photographer will reduce the cipher progress when photo world ends, but you can just pop the cipher before because you have a page. So đây rồi. Explorer a lot whenever we would Chúng ta sẽ có ban pick của round đấu 2B.
Rồi, như đã nói ở trước đó thì Sneaky có một trận đấu hòa. Cho nên cái kèo đấu này nếu mà Khương anh ta có một chiến thắng thì sẽ cân lại tỷ số cho bên phía Loop. Còn nếu team survival của bên phía Rename mà chiến thắng thì đây sẽ là một trận đấu họ knock out đối phương. Very cool thing you covered cat ears, and they say cat ears is because Entity has these headphones, new headphones with cat ears. Sometimes he'll just Tiên tri tiền đạo là hai lựa chọn mà Khương cấm đi. Ma nhện của anh ta đã bị cấm. Cấm ma nhện luôn đến từ bên phía Ryu. Không cho đối phương chơi những con bài tủ của mình là lính đánh thuê cùng với chủ tế. À, lính đánh thuê của bên phía Ryu là Wolfie đây mà. Ôi, tưởng ai? À không phải lính đánh thuê, chưa chắc là chơi lính đánh thuê, nhưng mà cái vị trí slot 1 của bên phía Ryu là Wolfie kìa các bạn. Tiên tri tiền đạo. Mỹ nhân bị cấm. Phương cầm đi mỹ nhân của bên phía Ryu. Và lựa chọn thứ ba mà Ryu đưa ra đó là diễn viên tạp kỹ. Cấm nốt đi bé gái đến từ vị trí của Khương. Thế thì tầm này còn nhà côn trùng học này, còn thợ máy. Không, họ lại lấy đồ chơi rồi. Chắc lần này là mua đồ chơi rồi chứ đúng không? Lần này chắc là mua đồ chơi rồi đúng không? Tiền, à vâng, Polun dành cho Khương. And of course, Enchantress getting banned again here, and Enchantress, of course, the ban for Enchantress makes sense in this situation. Enchantress is really strong against Breaking Will because you can, you can stun to cancel the full presence. That's kind of the big game changer. Is Breaking Will is very strong with full presence, but Enchantress can use a single stack to cancel the full. Khương sẽ đánh Polun. One stun. That's how. Tôi không biết là những nhân vật khác thì Khương đánh cái nào, nhưng con ma nhện của anh ta khá là nguy hiểm. Không phải là cứ ma nhện là sẽ đánh hòa đánh thua đâu. Trong một số trường hợp ma nhện bạn có lợi thế sớm, bạn vẫn có thể thắng được một cách rất là đàn áp. Nhưng mà bây giờ ma nhện của Khương thì bị cấm rồi, mất con bài tủ và Khương sẽ đánh Polun. Polun phải đối đầu với một team này cũng sẽ khá là mệt mỏi với khả năng cai của tạp kỹ. Còn đồ chơi kia cũng có thể cai được Polun khá là ổn. Khi mà Polun đổi dạng thì nó dẫm cái bàn đạp. Và cuối cùng là nữ chủ tế. Ồ, chị Wolfie sẽ chơi nữ chủ tế rồi. Wolfie sẽ chơi nữ chủ tế các bạn ạ. Chị không còn là kiếp lính đánh thuê rồi. Because I think she can be very powerful first guy when she get those wings and then confuse the hunter away. However, though, we have seen that the acrobat is also one of the ideal targets. Oh, but they just changed suddenly against. Yeah, sorry, I thought I saw an acrobat right there, but no, never mind. There's a seer. Wow, yeah, a seer first guy. Let's go. Able to get that owl. I think can be very strong. And we see break. Rồi, chúng ta sẽ có trận đấu được bắt đầu với Polun của Khương lăn về khu vực gây xa. Anh ta check được ở đây là lính đánh thuê và không đuổi nữa, quay xe sang khu vực giữa bản đồ. Lăn ra cổng cũ rồi. Vậy là Wolfie núp thành công. Wolfie núp thành công rồi. The merchant you see here, so the merchant is not going to jump in the catapult yet. They're going to wait for the breaking wheel to get out of wheel form first, and then they might jump in the catapult. They might actually just jump on it to get to upstairs 2-story as well. That could also be. Look at the location of the catapult as well. Ok, bàn đạp lỗi rồi. Úi rồi ôi, mấy cái ông rename này dùng cái bàn đạp thôi cũng dùng lỗi ạ. Rồi cầm 39, Khương cầm 39 giờ có chiêu rồi. Chìa kiếm đã có, chả sợ bố con thằng nào đuổi ai cũng được. Bây giờ về đây gặp lính đánh thuê, cứa một gai lên người của lính đánh thuê. Và sau đó lăn ngược lại ra giữa map, tìm được vị trí của nữ chủ tế luôn. À, lướt né cái chìa kiếm. Né được chìa kiếm luôn rồi. Wolfie cai ghê chưa? Đổi role một cái, Wolfie cai căng thẳng ghê ta. Đổi dạng. Có vòng ở đây nhưng mà không vào được rồi. Với cái việc đã lướt 12 trước đó thì bây giờ mà nữ chủ tế không thể đủ khoảng cách để vào vòng được. Đổi dạng rồi. Đổi dạng và phá đi chiếc vòng của nữ chủ tế. Nhưng mà trận này thì lại không có tiến độ máy, nghĩa là lại đánh ở trận đấu bình thường ạ. Nghĩa là không nhìn được tiến độ máy luôn. Không biết là bên phía Rename đập được bao nhiêu máy rồi. Giờ lại về đây đuổi vào. Có tạp kỹ ở đây, có cả thợ bán đồ chơi nữa. Có một tình huống setup bàn đạp nào chưa? Tôi chưa thấy cái bàn đạp nào ở đây cả. Ông đồ chơi này hơi bị gãy nha. Book chiêu cho Hunter à? Lướt 12 vào, sau đó là ăn hit ạ. Wow.
Quá toang đến từ ông đồ chơi đấy luôn. Nhảy cửa sổ sau đó bay về khu vực nghĩa địa. Hunter không có tầm để tốc biến luôn. Có một tình huống ném bóng trắng ở khu vực cửa sổ để từ từ tốc biến vào. Rồi, cái tội không tính phép Hunter này. Vậy là Rename đang gãy cành cạch với Khương rồi, khi mà Khương full chiêu ngay khi đối phương còn 5 máy. Khương full chiêu khi đối phương còn 5 máy và một người lên ghế rồi. Trận này có khi loop lật được này các bạn này. Mấy ông Rename này gãy vãi trưởng luôn. Có một tình huống pause game rồi. Đã chuẩn bị lâu rồi, xong vào game còn pause nữa. Thua. Yes, that was a little bit yeah, misunfortunate. Like yeah, a little bit unfortunate because the breaking wheel came in so confidently with that blink through the wall into the graveyard, and Thormagen just ate the blink. And I think that was definitely one of the things that will benefit Breaking Wheel later on because he will get full presence very soon. And then actually one of the survivors that been kiting quite a lot is Toy Merchant in this match, and this is going to be the first time he will go down. So I think that will be actually not too bad for survivors if you think about it, because everyone is decoding their ciphers, everyone is doing their job, and there's not being a down so far. So I think it's actually not too bad, Eli. This is still not too bad. I think it's still quite savable. What do you think? Yeah, definitely. It's still fine. I mean, it's probably a tied position at this. Đây là trận đấu thường, nghĩa là hai bên không host ở chế độ ban pick, bởi vì có lẽ là bên phía Rename thiếu nhân vật các bạn ạ. Họ không pick được cái con họ muốn, thế là họ bắt đánh ở trận thường, và trận thường thì không có cái thanh tiến độ đó. Some missteps from the Toy Merchant there, unfortunately, cost them a faster down than they would have liked. But yeah, I mean, the blink was out of the way. Breaking Wheel does get extra presence in the process, though, so it definitely could go either way here. Unfortunately, we did have one of the players, their game did crash, so we'll get that checked out in a second. Actually, I'm so happy to see Annie utilizing the glide. And one thing with the Toy Merchant is that you sometimes need to definitely time your catapult well, because it has a cooldown. It has a 20-second cooldown for the glide, and it has like a 15-second cooldown, 10 or 15-second cooldown for the catapult. So sometimes even if you want to loop with your catapult, you need to buy some time. So I thought she was maybe buying some time, but I remember she didn't use the catapult. So definitely it was something like she misclicked or something like that. But definitely with a Toy Merchant, you definitely need to time out your catapults and your airplane wings, because if you miss up that timing, then you cannot buy enough time, and then you just let the hunter come to you while you're just waiting for it. So that's one of the things about this character, is that it's very time compromising. You need to be all in. And now we're back in the game, and Breaking Wheel is going in with the spike. Ok, game quay trở lại rồi các bạn ơi. Trận này Khương thắng được này, Khương lấy được mắc chiêu rất sớm luôn. Khương lấy được mắc chiêu rất sớm luôn. Trận này có thể thắng, thậm chí là thắng nhiều hơn là 3. Nếu mà bây giờ thắng nhiều hơn là 3 thì lợi thế nó sẽ lại nằm ở bên phía của Loop, chứ không phải là nằm ở bên phía Ryu nữa. Rồi, có một tình huống cứu double down đến từ bên phía của Ryu, và thế khó dành cho họ rồi. Tựa bán đồ chơi muốn cai tiếp. Tựa bán đồ chơi muốn cai tiếp, anh ta đã không còn cho mình một cái bàn đạp nào nữa. Lật được ván xuống, Hunter phá ván chậm. Khương cầm 3-9 mà. Và tiếp tục là một tình huống đổi dạng rồi. Cần phải có cái gì đó support nữa thì con đồ chơi này mới có thể ra được khỏi khu vực nghĩa địa này. Chưa cứa được gai nào, đối phương đang ở gần cửa sổ. Khương đang tăng tốc lên, anh ta cứa được một gai lên người đối phương. Bây giờ đổi dạng tỏa gai và ôi, đấm trượt, nhưng mà thôi, giật là chết rồi. Double down ở cùng một chỗ luôn. That's going to be pretty difficult. Will he share the mercenary or leave him slug? We'll have to see. Yes, now it's going to be a second time for the Toy Merchant, and then probably Priestess will be the most perfect survivor to come with those portals coming in, shortening the distance, and trying to get as much fast as possible. Oh no, she got spiked so early in, and we'll see the Mercenary already stand up. He's highlighted though, and then Acrobat coming in for the rescue for the Merchant as well. There is no blink on the line, so he will just have a normal hit, but once again, it is a full presence Breaking Wheel. Very difficult to kite, Eli. And definitely very scary. There is still 2 ciphers remaining, and Breaking Wheel will just use the skill at this point and try to down the Toy Merchant. Yeah, trying to use this trap here to just slow them down. Misses that trap there. Ken Merchant might give it the pallet. Vaults, just barely missing that hit here. Toy Merchant staying alive as long as possible.
But now keep in mind here, so Blink is back online. Breaking Ball's going to use that Blink, secure the down on the Merchant. They had a portal set up, but it does not matter, unfortunately. And it looks like, yeah, Merchant will be sent back to the manor here. But the Survivors should have pretty good Cypher progress. I think they have one Cypher machine that's being started here, and they should have another one that is almost completed at this point. Yes, they bought so much time, and the mercenary going for the rescue and then getting it before Hat was crucial at this moment, because then if she flies immediately, there's no way they can buy extra time for those ciphers to be popped. Một mạng đầu tiên đã có dành cho Khương. Anh ta tiếp tục truy đuổi mục tiêu thứ hai cho mình ở trận đấu này. Tuy nhiên phép thì như đã dùng rồi. Phép đã dùng rồi thì có lẽ là bắt người thứ hai sẽ hơi khó một chút. Cứa được một gai lên người của lính đánh thuê. Portal, or sorry, the Acrobat. Yeah, going after the Acrobat, this is going to be the first time the Acrobat will take the kite, and against the full presence breaking wheel, very scary stuff going on. Có 2 gai trên người của Acrobat rồi, nhưng phép thì không có, và nên không thể bắt được những biên tập kỹ trong tình huống này. The problem is only Priestess here is decoding. Mercenary is not decoding. He wants to do that bad corner cipher machine because that one has a lot of progress. Giật gai, lấy được máu của đối phương rồi, nhưng mà máy của bên phía Rename hình như sắp xong. À không, chưa xong được, họ còn một cái máy cuối ở đây, lề đường với khoảng 40% mà thôi. Đúng găng đi. Trên người của Mercenary đang có 2 gai, nhưng Hunter chưa có giật. Có một tình huống đục vòng đến từ vị trí của Goffy. Đáp quăng ra là không chính xác rồi. Giật gai sắp có. Dương Khương phải đi theo khoảng 5 giây nữa để giật gai được vị trí của lính đánh thuê. Giật. Cháp quăng ra không chính xác. Nhưng mà anh ta giật gai lấy được máu của đối phương rồi, đổi dạng ngay lập tức đi di chuyển đi để kiểm soát. Yes, now going in for that spikes once again, going for this cipher that is barely 60%, and now definitely this breaking. Đổi dạng. Acrobat sẽ có 1 gai trên người. Lúc nãy thì Khương không lấy được gai lên người của đối phương, nhưng bây giờ thật ra 1 gai này thì vẫn là một đòn đánh thôi. Acrobat đi di chuyển thẳng vào cháp luôn rồi. Anh ta ném được quả bóng ra nhưng không ăn thua. Máy cuối đang được bóc bởi vị trí của Goffy. Nó đã khoảng 80% cho trận đấu này rồi. Lính thuê có thể tự dậy được. Lính thuê tự dậy gần xong rồi thì phải. Anh ta tự dậy và cứu pha này thì trận đấu này vẫn có thể đánh tiếp cho bên phía Rename. Họ cần phải thoát ít nhất là 2 người. Đổi dạng rồi. Khương lăn thẳng ra phía máy. Máy xong cho bên phía của Rename. Ryu thì đúng không? Bây giờ họ tên là Ryu rồi. Prom máy luôn không? Prom máy luôn? Không, chưa prom máy. Muốn chờ thêm một chút xíu. Máy prom rồi ngay khi Hunter đổi dạng. Khương, anh ta đang muốn ném cháp vị trí của Goffy. Lướt 12 né cháp và có người canh ván hộ, tốc biến sang đấm trượt. Nhưng mà không block được cho nhau. Cổng đang được mở cho bên phía Rename, và đây sẽ là một kèo đấu hòa. Cho từ từ nha. Đổi dạng lăn vị trí của Tạp Kỹ đang muốn cai cho chủ tế tự dậy. Cổng đang sắp xong rồi. Tạp Kỹ có thể về cổng được không đây? Anh ta có nhánh 12 nhá. Không được rồi. Quay về khá là đúng lúc đến từ Khương, không tham, và đây sẽ là một trận đấu hòa. Vậy thì lợi thế nó vẫn nằm ở bên phía Rename. Từ từ gỡ gai cho nhau xong rồi. Rename muốn nhiều hơn à? Rename muốn nhiều hơn là một trận đấu hòa. Từ từ nha, họ đang ở lại. Hunter đổi cắm mắt, xả một con mắt ra, và có lẽ là Rename quyết định sẽ chơi an toàn rồi. 2 người sẽ thoát, và đây là 4 đều cho round đầu thứ 2, và đã sẽ có round 3. Yeah, it is going to be a tie here for this round. So now we are going to be going to round 3, and it looks like, RYU still holding the lead by 2 points, but it's anyone's game here, just kind of back and forth, for sure. So, just yeah, like back a and tug forth. war. Yeah, just like a absolutely. tug So, war, everyone pulling sides, seeing which one can give in first. Because this type of tournaments, Eli, you don't know, like, it's type of like, not only because everyone here knows the game, everyone plays it so nicely, everyone is OP, okay? But the thing is that who can endure. Cặp hậu nó một đống banh mà mày còn cố thằng nó làm gì nữa? Thằng đang tính sai bóng không á? Trận này nên là thua hay đang ạ? Rồi nó hút kiểu điệp mày vãi luôn, lâu luôn á. Đúng rồi, em phải đứng im khoảng 6-7 giây thì á, nghe là nó hút rất nhiều bóng rồi mà em còn hút sau mày bức ảnh luôn. Xong rồi quả thứ 2 nó hút thêm một lần nữa rồi ấy, quả đấy nó còn bóng nữa thì anh cũng chịu luôn á. Thế nên là tính sai bóng nên là thua hay đang ạ? Đăng ơi. Là phải sau hết bóng rồi. Nghĩa là hút lần 2 xong là nó hết bóng rồi. Chứ quả đó mày treo thằng Bri ở đó, thằng đó làm gì đập máy đó được, mất cái máy đó chắc. Đúng rồi. Em xách cái con Bri lúc ấy lên á, nó mất máy luôn á.
Nhưng mà để con Pri được hồi đầy máu thế là Đánh thẳng anh 5 bit cho nó thua luôn luôn. đi kìa. Thôi thì đánh đi. Vào Đây đi. đây, vô đây Moro. Không, và nó tại cứ sợ nó lấy nhánh chính ballet không có tính bóng đâu, và nó không có tầm nhìn không biết được nó xài bóng bằng ballet hay là bóng. Kể cả Nhưng mà bóng pallet rất luôn nhiều nhưng rồi. mà em bị choáng đến 6-7 giây đồng hồ thì làm sao mà nó còn bao nhiêu banh được hả Đăng? Nó còn hút một lần thứ hai rồi mà. Bóng ballet thường là nó có cái tốc chạy nó sẽ giảm. Đó. Nhưng mà em cũng có giảm choáng mà đúng không? Em tính kiểu gì đây? Choáng đến 6-7 giây Hunter là nó phải đâm ít nhất là 3/4 trái banh. Kể cả có tăng tốc. Hiểu không? Ban cho nó anh. Nó ban Ri. Chủ tế với cả em định là nhự thả xe cho Thả xe đi. Em nó sẽ ban thở tiền đạo đi, con. em ban tiền đạo đi. Đang tính nhự nó để em chơi khác. Trước tem này có cái thằng kia đánh Butter cũng hay, quên mẹ tên đó rồi. Choco Pie. Chocobai đánh hay. Thằng DDD này đánh cũng ok mà, anh thấy đánh vững phết. Hay là do pha đầu cũng kéo về máy để nó tự sợ vậy? Đâu, nó hit mỗi cái đoạn đi cứu thôi. Nó cứu ra mà quýnh nó một hit xong mày bật lên quýnh nó hit 2 sọ với lại 1 sọ nữa cho mấy. Đúng rồi. Em Blink em đấm nó một hit lúc cứu sau đó nó tốc biến mà. Nên nó pick gì nữa? Em nghĩ sẽ lấy xe Ban Bonbon. Nó ban Bonbon lấy xe. Xong rồi lấy xe thì em chơi Gala luôn. He doesn't have any spikes on him and making Piper free. So Little Girl banned for breaking will makes a lot of sense. Little Girl's still a very strong character, but ultimately we saw the toy merchant, which is a character we started to see. Em ban mỹ nhân cho anh. Ban mỹ nhân chơi Gala ngon chứ. Anh cứ ban mỹ nhân đi. Lượt cấm em. Anh cầm mỹ nhân đi. Một bát. Sơn Aerobat. Kệ cứ thả con tiên tri ra, cấm con mỹ nhân cho anh. To take one more hit and the little girl will be undamaged. So I think Không that's nhân what lúc we tiêu. have to look for because other normal survivors once they receive the hit, little girl could actually potentially give presence to the hunter, and that's what you don't want to do. Giờ nó phải lấy tiên tri này, không lấy tiên tri là mình cấm luôn này. Like you said, with Gravekeeper, Đâu Wildling, vậy? Đi chơi á, nghĩ là đi chơi hay không phải lấy à. Đúng không? Không lấy tiên tri là mình cấm lượt cuối luôn. Xong em đánh Hunter khác, không cần đánh Gala nữa. Ngon mà. a lot of these teams they also do the homework on the other side of the team. Rồi phải lấy. Con cuối em còn một cầm thợ máy không? Cắm thợ máy trên Mecha. The survivors has a very Cắm thợ máy trên Gala chứ. Đúng không? Anh nghĩ cấm thợ máy. Imagine like we see right now mercenary little girl or Gravekeeper little girl, it will be so scary to see, and yeah, they know that of course, and they Rồi will anh nghĩ là sẽ pick ong em ạ. little girl on Ong hoặc là đánh bóng. Ong. they definitely need to Cowboy à? Ok. like these ties that we see in like Ong it á, is chắc là ong. definitely quite clutch. You see everyone Cowboy cũng được mà. Đánh Cowboy cũng được. Mỗi cả team này đều con trai thôi. Kéo xong không được tốc. of IVC, so there's a lot of things to take into Cowboy cho Sigat. consideration. They're playing very seriously. Chứ mẹ gì nữa. Nhưng mà không, cái này đâu có đổi được. Đâu được, mình biết mà. Đúng rồi, đúng rồi. Nó chưa thôi, nó chưa biết gì đâu. Đúng rồi, quên. Corsican luyện toàn mấy con cover nhỉ? Rồi, từ đợt trước rồi anh, từ đợt trước rồi. Forward Cowboy. Gala thôi. So it's gonna be tough here. You know, with Soulweaver being Nhưng mà Noi đánh thắng bằng ông Hunter Nhật cơ mà. Đáng lẽ phải. Nhưng mà kiểu mình trên với nó thì lại bị lag nhỉ? Không anh, pin xanh á. Pin xanh đấy không phải là Hunter Nhật đâu, đấy là thằng khác mà. Đó, Bên nó lát nhưng mà mình mình không chỉnh server. nó lát. Mình chỉnh qua xuyên cho nên bên nó lát. Ủa, chỉnh được trong game à? Chỉnh ban pick là phải chỉnh rồi đó. Ủa, thế luôn. lát nếu mà chấp thì Nó chat thì tí ban miệng. Còn đánh quá con đủ má bị khùng quá, nó qua thế mà mình đánh xong mình kêu mình chấp nó bị khùng quá. Đủ quá, có bị điên không? cái này lo được các bạn, phải chấp á. Chấp thì chấp được, đơn giản thôi, nhưng mà đủ quá nó hơi sàm lọt, nó qua server mình đánh xong kêu mình chấp. Nhưng mà phải cầu xin xíu chứ đúng không bạn? Kiểu năng nỉ bây giờ cho tôi giảm binh chứ mấy ông ao trình quá, tôi còn phải binh xanh để tôi đánh hòa được. Gãy vãi luôn, gãy á. Banh chưa có tiếng mà anh. Gãy vãi luôn, gãy á, có chứ. Rồi. Gãy vãi luôn ạ, địt mẹ mày. Đấy, xong vào nó vả cho thu 4 không? Vào nó vả cho thu 4 không lại khóc. Không sao anh, ít ra chúng ta có. Tại sao có chọn khu vực mà sao ban tổ chức nó không chọn khu vực cho bọn kia về? Ai ban miệng. Nó ban miệng anh, nó ban miệng nó. Vãi trưởng, ban tổ chức không mở. Nhưng mà phải mở ban pick mới có cái tiến độ máy trong game chứ.
Không mà nó tự set up á, đúng Đâu? lấy hiểu. Trong game mà. Thôi được Đâu có đâu. xem Trong trận này đi. game. Xem trận này đi. Thế thôi vậy rồi á, ban tổ chức nó được chọn server mà. Vậy ban tổ chức chọn hả? Được chọn mà. Nếu mà bây giờ mở cái ban pick mà có cái được chọn server đấy rồi thì Bây giờ rõ ràng vừa là vô game là chọn thấy là- được có được chọn server rồi hay sao mà? Đâu? Đấy là vừa tạo hot là nó có Em phần- thấy các full chụp cái gì lên á, em nhớ là có chọn server. Tại biết thế sao mà lại còn để bắt cho nó đánh ping vàng khổ vãi luôn ạ. Em cũng không hiểu luôn. Mẹ đánh ping vàng đéo ai đánh được. Này xìa thấy xìa dứt nó luôn. đuổi được mỗi nhớ con đó là dễ nhất trong team này chứ còn ai nữa đâu. Rồi. Nhưng mà đi Đi chào. trong luôn. Đi trong cũng được, đi trong éo đâu mà. Ơi. Cái gì đó? Thấy không thấy gì rồi. Thằng này không xì xia Nhưng mà rồi. cũng thấy cao bồi, nhưng mà cũng thấy cao bồi đó. Chắc không muốn Dạ, đuổi không được có ngồi trong nhà. Ra tụi đuổi cái này cũng được. đuổi ra rồi bắt được. Bỏ nữa đủ má, bỏ nữa thì thôi đừng chơi nữa nhá. Ủa mới sinh mà. Ui rồi. Mới sinh. Má tượng lồn gì vậy? Ui tượng lồn gì vậy? Hai tượng. Cái gì đó? Ui. Thằng Moro giới thiệu thằng này là Cái ông- ai gì đó anh. Ai sinh nhật á. Sinh nhật á. Thằng đi này cũng là người ấy à? Cũng là người Nhật à? Taiwan á, em để thằng này Taiwan hay sao? Em thấy cái bảng nó để hình như là tiếng Taiwan mà. Taiwan đó, này người Taiwan đó. Nhưng mà sao thằng một đứa nó giới thiệu là ai nhỉ? Singapore thì vẫn là tiếng Trung mà. Singapore tiếng Trung, Malai vẫn tiếng Trung mà. Chúng mình Đấy là nó giới thiệu là đánh giải Nhật đúng không? Mà đánh giải rồi, Nhật rồi. thì Hay. Rồi. Nó đã Nhật luôn. nó giới thiệu là đánh giải Nhật, top 2 giải Nhật. À thế thì Nếu mà cái- xin Chỉ có Taiwan thôi, Taiwan đánh được server Nhật thôi. Hàn nữa. Taiwan, Hồng Kông, Hàn, nhưng mà tiếng của nó là tiếng Trung á. tiếng Trung thì chắc chắn không phải Hàn rồi. Nhưng mà Chỉ thằng có này là anh nói thật thằng này đánh hay mà. Thằng này lúc anh nhìn nó đánh trong giải thì nó đánh hay mà. thì đã hai trận trong chen thằng Mono toàn bắt người sớm nhưng mà giữa trận bị toan mà hồi nãy Đúng rồi, trận đúng rồi. Bolon cũng vậy mà. Luôn cũng thế. Bolon cũng bắt người sớm mà. Ôi rồi ôi. Trời ơi. Cái tượng đẩy đi à? Cái tượng đẩy đi à? Tượng đẩy đi xong đấm vào ghế, vãi lìn. Lấy được Để- cái này khác rồi. Thôi cứ xuôi đi, bây giờ cứ xuôi đi, món vô giả không xuôi là được. Cowboy cover. Đừng giỡn với gần nha. Rồi, rồi. Ngái em ép cowboy. Nó đánh hay mà, thằng này trẻ kỹ năng thì mẹ. Đó. Cái trẻ kỹ năng nó sợ gì đâu, cứ thấy chơi Rồi, nó khác gì. Nó khác gì Zenotu đâu. Là sổ này. Rồi. Ôi, buông cả người trí vãi luôn. Khen sao? Nó bỏ xuống Cái mấy này mà để nó bỏ xuống ha, để nó bỏ xuống xong nhảy cửa sổ ra câu là thì dậy được đó chứ. Ừ. tính ra thằng Mono nó bỏ xuống hẳn rồi thằng này mới kéo ấy chứ. Và đánh chậm. Tại chị em mời khen xong gì cái chứ. cái thằng sóng mô này đéo bao giờ đánh nhánh soi nha, anh thề luôn. Thì vậy nó phải tâm linh như thằng Si ấy. Nó phải tâm linh như thằng Si ấy. Thì mà mình lúc lồn nào cũng cầm soi luôn, đéo nói nhiều. Hunter lồn nào cũng cầm soi luôn. Trời lời mà nhánh soi lời phải lên ấy. Thằng đang toàn thiếu nhánh soi thôi. Toàn kiểu còn thích cộng nhánh phụ ấy. Không phải tự tin bắt hướng, em soi nhiều khi cái bọn bị áp lực là bọn survival ấy, em hiểu không? Nó khó Rồi, chịu đó cái anh. xe rồi. Em nghĩ trong đầu cái Đang nghĩ nó cứu khác. rồi nha. Cái thằng đang chuẩn bị Một chạy tượng tới hả? bị cuốn mà nó bị soi, xong rồi nó phải kêu thằng kia Đúng đi. rồi, nó phải Nó kêu lý cho lại đi. Thời gian của nó rồi. Mà thằng kia Cái đó phải đi chậm nó nữa. bị nhiều khó chịu lắm. Mà còn có Ghét khi còn không có ghê. 6. Nấp cái hồ. Nấp sao được. Nấp Được, đủ được, và dấu nấp chân để nấp dấu chân để- nấp Ui rồi đấm con cú luôn. lại mắt chiêu cũng được, lại mắt chiêu cũng được. Ừ. Hai cặp tượng chắc chơi được. One hit chạy vô nhà rồi. Ăn hit à? Nó muốn ăn hit à? Chạy thì sao vô nhà được? Ơi sao quýnh luôn đi. Nó cũng không muốn vô nhà rồi. Ai đó không vô được. Không vào được, Ờ. không vào được. À, em nghĩ là Ui, đúng ôi! rồi. Nó phải chạy, Moro À, nó phải ok, chạy, ok. nó phải chạy ngang từ đầu, nó phải chạy Moro ngang đang từ đầu. bết 12 á, Diệu đứng gần bết 12 có 12. Chơi la ai chơi thế? Ai chơi 12 nha la. Biết đâu Ờ, chúng nó dị nhân, chúng nó dị nhân thì sao? Địt mẹ mày chơi 12 với gala đấy. Đó, Ủa phải Lỗi. gieo tôi chơi 12 với lại mọi con mà dở cái bài. đó. Ôi soi được luôn, soi kìa. Ui lấy luôn được máu kìa. Đấm luôn kìa. Ôi, đi mày vào ghế vào này mà bị đặt. Cứu không được đó. Có cái cứu không được này. Cứu không được. Ôi, vãi lồn. Thấy không? Cứu không Đít được. mày quả tượng gì đây? Vãi lồn đi đâu được. Đít mày quả tượng gì đấy đây?
vậy đấy. Ở tường ăn may á. Vâng, còn tự ăn may đúng, thì vậy phải quả tự ăn may vãi lồn. Thôi mà thằng này chơi game chỉ thôi mà không hên thua thôi. Chơi game hên vãi lồn, vứt mẹ xuống, đúng rồi, bắt con combo. Vậy luôn, vậy luôn. Nhảy rồi. Thì vậy mình nhảy quả đẹp. Đây độ má lộ nó đánh câu rồi dẻo chưa? Hay, rồi, xong, Rồi. chết. Dẻo. 12 Ôi, đi mẹ ông đâm lại, đấm vào ghế. Ao Hello trình, mẹ, chơi một Áo game trình. bị đấm ghế 2 lần. ao trình đó bạn, ao trình đó. Chơi game bị đấm ghế 2 lần. Địt mẹ mày chơi game đấm ghế 2 lần mà, xong vẫn win, đéo hiểu. Địt mẹ mày dead game. Chơi game đấm ghế 2 lần xong vẫn win. Anh nút xong rồi thằng đi thì bị lắc rồi. Đúng rồi, chắc là thằng đi bị lag ấy, chứ còn anh nghĩ là nó đánh Đầu hay ra. mà. Đi cứu tiếc găng hết, còn 3 găng nè. Hồi nãy bị bắt hướng mà vẫn không đập găng vô mà tiếc dữ vậy. Đúng. Tính ra đây là điểm yếu còn lại của Noi đấy em. Đây là điểm yếu còn lại của Noi mà. Bốc được một thằng luôn rồi kìa. Ủa sao găng lỗ luôn kìa. bốc được một thằng đi này đánh hay vậy luôn ra, thằng OC Kem với thằng Nayo cũng đánh hay, nhưng mà sau đó mẹ còn đứa cuối này. Team này toang phải rescue á. Không, team này toang phải rescue á. Chính xác luôn Thì á. tem nào cũng là thiếu một xíu á, thiếu một xíu á. Nếu mà chính ra mà nó khắc phục được điểm yếu con Aurora này mà nó cho một đứa khác đánh tốt nữa vào là team này cạnh tranh vô địch được á. Hunter Nhật mà. Cạnh tranh vô địch được á. Quan trọng là Hunter Nhật á. Quan trọng là Hunter Nhật. Không, Nhật chỉ lợi vòng này thôi em, vào vòng trong có lợi gì đâu. Chọn Trong có location. khi Nhật nó bị lắc á chứ. Có khi nó bị ping cao hơn mình á, đừng có đùa. Vì chọn location là Singapore thì làm sao mà có chuyện Nhật nó ngon lành được. Thằng đi là chỗ trong lắc mà mẹ. Tự dậy rồi, tự dậy rồi. Hai mấy năm 10 từ 10 Ui ôi. bóp như vậy. Mẹ mày nhìn chơi game đau đầu vậy rồi. Hai bốn cái ngang sức cái chứ. Ngang tài ngang sức. Nhìn vậy ông đang tốt Việt. Nó mất tự dậy rồi, thằng 4 rồi. Thời gian này. Đang lại dấu chân rồi, lại dấu chân luôn. Có rẻ ra không? Nhưng mà trận này thằng lồn đang hên quá. Thấy rồi. Cái quả mẹ tượng hên vãi lồn ra, tượng ăn may vãi lồn mà. Hay, ôi thì mẹ giữ người luôn. Quả đó mà né. Wow, Acrobat bị ăn 2 tượng liên tục ha. Acrobat ăn 2 tượng liên tiếp. Giống em cây đầu rồi. Nhưng mà nó đánh giỏi hơn mày, ok chưa? Thế là thằng Hunter team mình hành hay thôi. Còn mày là đánh rốt. Ở mất rồi mà ăn hơn. Ăn hơn. Hay gì vậy? Ăn hên. Game 1 nó đã không thua rồi anh ạ. Ăn hơn. Ăn hên. Đang ăn hên. Thì vậy đang ăn hên. Ta cho đánh cái mà win cách đây với 5 phút rồi. Thôi không ạ. Ông hơn vãi luôn. Đánh chơi cái game cam ghế 2 lần, đấm ghế 2 lần. Vậy đéo hiểu sao vẫn thắng. Siro lướt qua em sao không mời em luôn mà. Không đánh giá win từ 5 phút trước. Tao biết kia nó mời mày á. Tao biết tưởng kia nó mời tụi mày. Anh có cần gì không? Tao tắt chim nha. Rename với lại đánh tiếp bên tiếp chưa? Thưa em, thì vậy mày setup trận lâu ấy rồi, đánh tè rồi buồn ngủ lắm rồi. Không phải, nó đánh thì nhanh, đánh trận trong trận thì nhanh vậy đấy thôi. Có mấy khoảng 5 phút một game thôi mà, nhưng mà đi vậy thời gian chờ. Anh dặn bạn em đi, ngày mai ăn chơi ít thôi, đủ má có những ngủ quật á, ngủ qua đó. Đồ má chết dở thật. Vô kìa. Rồi, ok. Trả lễ mỹ nhân cho nó nhá Cường, tự bắn pick đi. Rồi, chúng ta sẽ đến với round đấu 3A, cặp đấu giữa Loop và Ryu. Sneaky tiếp tục là Hunter chơi trước, và đây là cái gì đây? Đây là làng ven hồ à? Đây là làng ven hồ, một map lớn, một map khá là khó chịu cho survival ở trong cái meta hiện giờ. Khi mà máy khóa ở làng ven hồ nó cực kỳ khó chịu. Các bạn cứ để ý mà xem nhá. Khi mà nhánh khóa máy nó được đưa vào meta ấy, kiểu gì cũng có làng ven hồ được pick liên tục cho Hunter. Map sẽ là map đánh cho Hunter, bởi vì đây là một bản đồ nó khóa máy, Tiêu Su phải chạy vị trí rất khó chịu. Breaking wheel too. Oh wow, 3 survivors immediately banned. Eli, Four, and Priestess. Everyone. Wow, these survivors
so strong, so OP. Actually, Eli, now you should be relieved because now this shows how Eli is actually Mộng phù thủy relevant. cùng với Galati của Sneaky bị cấm đi. 3 lựa chọn Sneaky cấm của bên phía Loop đó là tiên tri, tiền đạo và chủ tế. Lính đánh thuê sẽ được lấy. Tôi nghĩ là nên pick lính đánh thuê sớm. Còn lựa chọn còn lại thì có lẽ bên phía Loop sẽ phải cân nhắc xem họ muốn đánh gì cho cái ván đấu này. What it is in a second, but it looks like with these bans for Sneaky, this could be a few things. You know, Seer ban works for both Geisha and Bloody Queen forward as well, and so does Priestess. I would imagine it's not Arms Factory. I can tell you that much. If Priestess is being banned, it's not going to be Arms Factory, but it could be anything else. But with these bans, yeah, it's definitely indicating we're going to see Little Girl actually locked in here as well. So again, it really goes to show guys how strong of a character Little Girl is and how well Little Girl works with that mercenary. Yeah, I'm so happy here. Finally, Eli, what we're talking about since the Tạp beginning. kỹ là nhân vật thứ 4 mà Sneaky cấm đi. Và có vẻ như bệnh nhân sẽ là lựa chọn mà bên phía Loop đưa ra. Lựa chọn đầu của họ lấy bé gái. Bé gái lính thuê. Đây là cặp đôi hoàn cảnh. Cặp đôi hoàn cảnh mà rất được lựa chọn nhiều trong cái meta gần đây. Khi mà bé gái được đưa vào giải đấu. Và cứ ăn một hit là đu lên đồng đội thôi. Ăn một hit là đu lên đồng đội. Và 3 người đồng đội trong trận này của bên phía Loop của bé gái trong trận này đều có thể đu được. Ma thuật sư, bệnh nhân, lính thuê và cuối cùng là bé gái. Họ sẽ phải đối đầu với Geisha của Sneaky một lần nữa. Wow, we're in for a treat. A second match of Geisha coming in with Sneaky's Geisha. Yeah, absolutely. Yeah, Joggy's gonna like the pick there for sure. But it looks like we're gonna see. Yeah, Geisha makes sense. This comp is really anti-Bloody Queen, so you really can't play Bloody Queen against this. Patient is a very good kiter against Bloody Queen. Magician can illusion the mirror images, so that makes Magician strong against Bloody Queen. Little Girl very good against Bloody Queen if there's a mercenary, because if Little Girl takes a hit, she combines with mercenary, and Bloody Queen really has no way of injuring a mercenary besides blink. Because if they mirror, you can just use an elbow pad to avoid the mirror. And then also, Geisha is stronger against that sort of strategy, because Geisha is very good against Patient, and also Geisha is better at hitting a mercenary than a Bloody Queen does. Because if Geisha lands a nice dash, she can get the hit on the mercenary, force the Little Girl to detach, and then maybe go for the Little Girl after that, right? And then, with Bloody Queen, you can't really do that because the mirror images are harder to hit onto a mercenary, and, of course, Patient counters as well. So, Geisha just way stronger against this team comp than Bloody Queen, so that's why assuming why Sneaky opted to go Geisha here. Yes, Sneaky being a Bloody Queen main, Sculpture main, Dreamwitch main, wow, is coming in for the Geisha. This is going to be so exciting, Eli, and especially because this team comp Ryu chỉ cần hòa round đấu này thôi thì họ sẽ có chiến thắng cho cả cặp đấu. Do you think this is the right lineup to counter a Geisha? What are your thoughts on that? Nghe vì đánh trận cuối nhá, trận cuối đánh với team Icon. I think in this situation, if they were really worried about Bloody Queen and Geisha, I think a Perfumer would have been stronger than a Magician here. Perfumer counters, Perfumer very strong against both Geisha and Bloody Queen. Ok, trận đấu sẽ bắt đầu với Sneaky xuất hiện ở khu vực cổng trước. Một thế spawn có lẽ là khá ổn cho Sneaky khi mà cô ta bắt được vào 2 thành viên của phía Loop ở khu vực thuyền cạn. 2 người đang ở đây. Bắt ai đây? Nhỏ quá không nhìn thấy. Bé gái. Vậy là bé gái sẽ là người bị đuổi đầu. Rồi, giấy hội đòn. Thôi xong rồi, đu lên lính thuê. Lính thuê ăn hit rồi. Loop đi luôn. Giấy hồi đòn. Rồi, bé gái. Ôi rồi, lướt 12 được. Ok, vẫn sống. Không có xuyên ván. Sneaky sẽ phải cố gắng. Có bướm trên người của bé gái rồi. Một tình huống dash nữa thì sao? Dash được theo. Giấy đang được dùng. Và lại là một tình huống giấy đẩy Hunter vào người mình. Bắt người cực sớm đến từ Sneaky. Thôi. Trận này còn cái nịt. Rồi. Mới chỉ có một máy được đập xong thôi. Đó chính là, tôi nghĩ đó là máy của Ma thuật sư là nhân vật đập máy nhanh nhất trong đội hình của Loop.
bay lên trời và lính đánh thuê đầy máu rồi. Pha vừa rồi là có người phải hồi máu cho lính đánh thuê. Vậy nên tiến độ máy của bên phía lúc nó mới muộn đến như thế, quá nửa rồi. Đây là một tình huống tạo dấu tay. Sneaky không đem soi người, thành ra không thể xác định được phương hướng mà lính thuê vào. Bây giờ thì có dấu tay từ từ, tìm sai hướng mất rồi, không chưa check tới vị trí mà lính thuê đang đứng. Một tình huống xử lý hay của lính thuê bên phía lúc. Và bây giờ nếu mà Hunter đi ra xa thì hoàn toàn có thể cứu không mất máu được, xử lý rất hay đến từ lính đánh thuê. Bây giờ lại là một tình huống đẩy giấy nữa. Tôi nghĩ là Sneaky sẽ tiết kiệm được tốc biến, khi mà không cần mất tốc biến vẫn sẽ lấy mạng được bé gái mà thôi. Một đòn đánh nữa sẽ mắc chiêu và mới có 2 máy xong cho bên phía của lúc. Mất một người khi mà mới chỉ xong được 2 máy. Đây là một thế trận rất xấu dành cho họ. Thua ván này thì thực sự là Khương ván sau đánh rất khó. Team Survival của lúc thua ván này, Khương đánh ván sau sẽ rất khó. Then the next one will be definitely a down, and then the blink too. So I think very it's all on Sneaky's cards. Yeah, like everything is on the Sneaky side at this moment. So it will be very interesting to see how Khương đã phải ở trong áp lực là cần thắng hơn rồi, khi mà team Loop đang bị dẫn trước. Bây giờ thì tốc biến đang còn để Sneaky có thể đuổi bất cứ thành viên nào của bên phía đối phương. Bay lên trời, có hướng dash về khu vực nhà nhỏ. Không, đây là tròi biển thì đúng hơn. Vậy là Allegretto sẽ là mục tiêu truy đuổi của Sneaky. Núp lộ mông rồi, tốc biến đánh trượt. Ôi, này chính cái bóng sẽ body block. Ê, Sneaky đánh vào bóng kìa. Tiếp tục là những tình huống cai tốt đến từ ma thuật sư. Đây rồi, đòn đánh lướt 12 ăn hit. Rồi, lướt 12 ăn hit. Lừa đèn đến từ Sneaky. Thôi, gọi là lướt 12 ăn hit là trả lễ cho quả tốc biến trượt. Đánh sân ván không thành công. Đối phương nhá trước ván một nhịp thôi. Và có một tiếng không phải nhá trước ván một nhịp. Đó là một pha sử dụng cái gậy. Và bây giờ thì bị hạ gục ngay cạnh nhà nhỏ. Ở đây là một khu vực có hầm. Liệu Sneaky có muốn xách xuống hầm không? Có hầm không? Hình như không. Xin lỗi, tôi quá xa lỗi rồi. Ở đây không có hầm, nhưng mà có ghế ở khu vực nhà nhỏ này. Và Legacy sẽ mất máy. Xuyên ván không được rồi. Rất may cho Legacy là không có xuyên ván trong pha đó. Có xuyên ván là khỏi cứu luôn. Lướt 12 tốt. Nhưng sau đó vẫn là một đòn đánh chính xác của Sneaky. 2 người nửa máu, không có nhánh 6 khi mà Legacy cầm 12 cho ván đấu này. Đuổi ai đây? Đuổi ai đây? Đuổi bệnh nhân. Không. Con bướm vứt đâu vậy? Rồi, tiếp tục đuổi vào ma thuật sư. Ván ở đây đã mất rồi. Không, ván chưa mất này. Sneaky tìm sai hướng rồi. Đối phương lừa được Sneaky. Allegretto lừa được Sneaky trong tình huống này. Và đây là một trận đấu hoàn toàn có thể câu hòa được, khi mà Sneaky tốc biến lỗi ở giai đoạn sau của trận đấu. Already started and another one at 94 here, so looks like Mercenary will come in for that next rescue. Yeah, Sneaky's just waiting patiently here. Mercenary only one elbow pad. Cái kia đập máy không xong kịp rồi. Giờ cứu ra không có 6. Ma thuật sư ra ghế lần 1 thì mới có tàng hình thôi. Lần 2 ra ghế bây giờ không còn nữa. Xuyên ván không được. Tiếp tục là một thủ khóa xuyên ván không được. Lật được ván tốt từ lính đánh thuê. Và sau đó là giải cứu thành công, không mất máu một lần nữa. Đang muốn body block. Không được rồi. Vậy là mất 2 mạng cho bên phía của Loop. Vậy là trận này không hòa được rồi. 2 người phải đánh thế hòa với cây xa cuối trận là quá khó. Lính đánh thuê đang muốn hoàn thành nốt chiếc máy ở khu vực ruộng ngô này. Và đây là một tình huống búng găng tay đi. Em được máy và búng găng tay đi. Máy bên kia 83%. Legacy chỉ có nửa máu mà thôi. Bây giờ nếu mà đập máy mà rung thì rất dễ. Rất dễ sẽ có một trường hợp là Ricky tele thẳng sang luôn. Máy 95%, lật được ván. Không lật được. Sneaky đấm luôn à. Rồi. Lính thuê không còn đồ nữa. Đuổi lính thuê nửa máu tầm này là một quyết định có lẽ là ổn. Chưa chắc là bên kia đã thoát nổi một người. Heavy attack tốt. Và bệnh nhân còn chưa chạm vào cổng nữa. Trận này thắng 4 được này. Thắng 4 là Loop đi luôn. Ryu thắng luôn. Sneaky có được một chiến thắng rồi. Từ từ Legacy đang xử lý thế nào đây? Legacy tele rồi. Còn dấu tay không? Không còn dấu tay. Legacy đang chạy ra phía hầm, có dấu tay này. Sneaky chưa quan sát được. Đây thấy rồi, thấy mất rồi. Thấy Legacy rồi.
Rồi, thua 4. Đi 4 rồi. Wow. Toàn. Lớp 12 tốt. Nhưng sau đó chỉ sẽ gục mà thôi. Sneaky sẽ giúp Ryu thắng 4. Không phải đánh round 3B rồi. Ryu là đội chiến thắng và 4 đại diện chiến thắng trong ngày thi đấu hôm nay. Đã có 4 đội đầu tiên được xác định, được ghi tên trong vòng bảng của IVC 2022. Đầu tiên là Zero Two, thứ hai là GS, thứ ba là Team Noi và cuối cùng là Ryu. 4 đội đã có 4 đại diện lọt vào vòng trong rồi. Ngày mai sẽ là 4 cặp đấu tiếp và FP sẽ đánh vào trận cuối cho các bạn. Rồi, hôm nay 11 giờ mới được nghỉ, vậy là hôm nay stream bao nhiêu tiếng này? 9 tiếng à? May quá vẫn chưa phải là cái mức độ cao nhất mà tôi suy nghĩ. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi buổi bình luận ngày hôm nay và hẹn mọi người vào ngày mai. Mọi người vào ngày mai nha. Bye bye mọi người. Chúc các bạn ngủ ngon.